Lời cảm ơn. Cuốn sách này, trước hết, thuộc về các bạn. Hàng chục ngàn học viên đã bước qua cánh cửa chương trình đánh thức sự giàu có trong suốt những năm qua. Những con người dám ngồi xuống, nhìn thẳng vào đồng tiền, vào nỗi sợ và vào giấc mơ của chính mình, rồi đứng dậy và bắt đầu leo. Tôi đã được thấy các bạn khóc, thấy các bạn cười, thấy các bạn vấp ngã rồi gượng dậy, và thấy các bạn đổi đời không phải bằng một cú nhảy thần kỳ nào, mà bằng từng nấc thang một, kiên nhẫn và tử tế. Chính các bạn, những câu chuyện thật, những giọt mồ hôi thật, những lần lột xác thật của các bạn là nguồn cảm hứng để tôi ngồi xuống và hoàn thành cuốn sách này. Mỗi trang ở đây đều thấp thoáng bóng dáng một ai đó tôi đã gặp trong hội trường đánh thức sự giàu có. Cảm ơn các bạn đã tin, đã học và đã dám leo. Cuốn sách này là để tặng các bạn và để tặng những người sắp sửa đặt chân lên nấc thang thứ nhất. Phạm Thành Long. Ghi chú về cuốn sách. Đây là bản thảo cuốn sách, được biên soạn dựa trên nguồn dữ liệu từ các khóa học đánh thức sự giàu có, rồi viết lại theo lối nhân cách hóa với sự trợ giúp của trí tuệ nhân tạo AI. Tất cả các câu chuyện trong sách đều là những câu chuyện có thật, được nhân cách hóa thành chuyện của loài vật nơi bờ mương, gò bãi để những bài học từ đời thực hiện ra mộc mạc, gần gũi và dễ nhớ hơn. Tác giả Phạm Thành Long. Biên soạn với sự hỗ trợ của hệ thống bộ não thứ hai và AI. Hình ảnh tạo từ nền tảng Higfield, phối hợp nhiều công cụ AI dưới sự điều phối của Phạm Thành Long. Lời ngọ. Lời của một con cào cào già. Tôi viết những dòng này khi đôi cánh đã sờn, hai cái càng từng búng tôi qua cả vạt ruộng nay gập lại chậm chạp như hai cọng rơm khô. Nắng chiều rọi xiên qua tàu lá, hắt xuống cái sân con, tôi đang ngồi một thứ ánh vàng như mật. Ở tuổi này, người ta hay ngồi nhìn lại. Mà nhìn lại, tôi thấy buồn cười cho chính mình thuở trẻ đến mức phải kể ra, kẻo cái dại của tôi chết theo tôi thì phí. Ngày bé, tôi nghèo đến mức cả gia tài chỉ là một búi cỏ gà ven bờ mương và đôi càng trời cho. Nhưng tôi không thấy mình nghèo, tôi thấy mình ghê gớm. Bởi tôi nhảy giỏi. Một cú búng chân, phút là tôi bay qua đầu lũ kiến đang cắm cúi tha mồi, bay qua cả bác bọ hung đang nhễ nhại lăn cục phân lên dốc. Tôi cười khẩy, chúng mày bò cả đời cho mỏi. Tao chỉ cần một cú nhảy là tới nơi chúng mày bò 3 ngày. Và tôi tin bằng cả cái bụng đói của mình rằng đời chỉ cần một cú nhảy thật xa, thật mạnh là đổi. Giàu sang, sung sướng, danh tiếng, tất cả nằm ở đâu đó bên kia bờ mương, bên kia vạt ruộng, bên kia cái gò đất. Cứ nhảy cho tới là được. Bạn biết cú nhảy ấy đưa tôi tới đâu không? Xuống mương sặc nước, suýt chết, mất sạch mấy hạt cỏ dành dụm. Phải đến khi nằm thở thoi thóp trên cái lá khoai, nghe một giọng ồm ồm của cụ cóc già dưới gốc chuối, tôi mới lần đầu nghe một câu mà sau này tôi khắc vào lòng. Chú mày nhảy giỏi đấy, nhưng con ả leo thang thì chẳng có món nhảy cóc đâu. Cụ chỉ cho tôi thấy đời không phải một bãi đất phẳng để ai búng xa hơn thì thắng. Đời là một con dốc dài, và trên con dốc ấy có 4 cái nấc. Tôi đang nằm dưới đáy trong bùn mà còn chẳng biết mình đang ở đáy. Kẻ không biết mình đứng đâu thì nhảy kiểu gì cũng trượt. Từ cái lá khoai hôm ấy đến cái sân nắng vàng hôm nay là cả một đời tôi leo. Leo từng nấc một. Có nấc tôi leo mất mấy mùa, ngã lên ngã xuống, tưởng bỏ cuộc. Trên đường, tôi gặp những người thầy chẳng ai giống ai. Cụ cóc dạy tôi nhìn vào trong. Bác kiến đen dạy tôi tích cóp và dựng tổ. Chị ong mật dạy tôi cái nghề nuôi sống mình. Ông nhện răng dạy tôi răng một tấm lưới tự kiếm ăn cả khi tôi ngủ. Cô đom đóm dạy tôi rằng có tài mà giấu thì cũng như không. Và tôi gặp cả gã ve sầu, kẻ hát hay nhất bờ mương mà chết rét giữa mùa đông. Lạ một điều, tới tận đỉnh nấc thứ 4, tôi mới hiểu cái tài nhảy ngày xưa của mình không phải vô dụng. Nó chỉ đến quá sớm. Khi chưa có gì dưới chân, nhảy là liều mạng. Khi đã leo đủ 4 nấc, có nền vững rồi, thì cú nhảy ấy hóa thành một thứ khác, người đời gọi là đòn bẩy, và nó đưa tôi đi xa hơn mọi giấc mơ hồi trẻ. Tài năng cũ chỉ có giá sau khi tôi học được cái đức của kẻ biết leo, sự kiên nhẫn, kỷ luật và lòng tử tế. Vậy nên cuốn này tôi viết cho ai? Tôi viết cho bạn, người bạn đường mà tôi đoán đang đứng đâu đó trên con dốc của riêng mình. Có thể bạn cũng đang nằm trong cái mương như tôi ngày xưa, ướt mềm và tức tối. Có thể bạn đang ở nấc 1, nấc 2,
cố leo mà cứ tụt. Dù bạn ở đâu, tôi mong chuyện con cào cào ngốc nghếch này đỡ cho bạn vài cú ngã mà tôi đã ngã thay rồi. Tôi sẽ kể thật, kể cả những lần tôi dại, tôi thăm, tôi sĩ diện. Nhưng tôi không chỉ kể. Cuối mỗi chặng đường, tôi sẽ dừng lại, mở cái sổ tay cũ kỹ tôi mang theo suốt đời, tôi gọi nó là sổ tay đường đời và chép lại cho bạn đúng cái mẹo, đúng cái việc đã cứu tôi ở nấc ấy. Không phải đạo lý chung chung đâu, mà là làm cái gì, làm thế nào và nhìn vào đâu để biết mình đang đi đúng. Cái nào tôi học được ở trường nào, tôi ghi rõ trường ấy, để bạn muốn học sâu thì biết đường tìm. Có một câu cụ Cóc nói với tôi buổi chiều cuối cùng trước khi cụ về với đất, mà tôi xin tặng lại bạn ngay từ trang đầu, như một lời chào. Hiểu sớm, đỡ mất 10 năm tìm đường. 10 năm ấy, tôi đã tiêu rồi, bạn thì chưa cần. Nào, tôi kéo cái lá khoai lại gần. Bạn ngồi xuống đây, cạnh tôi, để tôi kể bạn nghe, từ cái hôm tôi còn là thằng cào cào ngốc nhất bờ mương. Hết lời ngọ sang chương 1, thằng cào cào ham nhảy, chương 1. Thằng cào cào ham nhảy. Tôi sinh ra vào một sớm tháng 4, dưới một bối cỏ gà mọc nghiêng bên bờ mương. Mẹ tôi đẻ một lứa đông lắm, anh em tôi lúc nhúc, đứa nào cũng xanh non như lá mạ. Nhà chẳng có gì. Cái búi cỏ gà ấy vừa là nhà, vừa là bếp, vừa là cả thế giới. Mưa thì dột, nắng thì hầm, gió thì lung lay. Nhưng hồi bé tôi đâu để ý mấy chuyện đó, tôi mãi nhìn đôi càng sau của mình. Đôi càng ấy, trời cho tôi to và khỏe hơn anh em mới tập tễnh, tôi đã búng được một cú xa gấp 10 thân mình. Lớn thêm chút nữa, tôi búng vọt qua cả con đường đất, sang tận ruộng bên kia, đám bạn đứng dưới ngước lên lác mắt. Cái cảm giác bay lên, gió rít hai bên râu, mặt đất tụt lại phía sau trao ôi sướng. Tôi nghiện cái cảm giác ấy. Và tôi sinh tật. Tật của tôi là cái gì cũng muốn nhảy. Lũ kiến hàng xóm cắm cúi tha từng hạt thóc về tổ, đi đi về về cả ngày trời, mòn cả đường. Tôi đứng trên ngọn cỏ nhìn xuống, bĩu môi, tha chi cho mỏi, mấy bác. Một cú nhảy của tôi bằng các bác bò nửa buổi. Bác bọ hùng đen trũi, ngày nào cũng hì hục lăn một cục tròn to gấp đôi thân lên con dốc đất, mồ hôi mồ kê. Tôi cười khành khạch, bác lăn cái cục ấy chi cho cực thân. Sống là phải nhẹ như tôi đây này, rồi búng một cú, vút, biến mất, để lại bác thở dốc. Tôi tưởng mình khôn. Thật ra tôi đang nghèo mà không biết mình nghèo. Đó mới là cái nghèo đáng sợ nhất. Bờ mương của tôi có một gã nổi tiếng, gã ve sầu mùa hè đến, gã đậu trên cành xoan, cất tiếng hát inh ỏi cả trưa. Giọng gã hay thật, ai cũng phải dừng chân nghe. Mà gã không chỉ hát, gã còn kể chuyện. Gã bảo gã biết một nơi bên kia 3 vạt ruộng, qua cái gò đất cao, có một vườn cây ăn quả mật ngọt chảy tràn. Ở đó ai đến cũng giàu, chỉ cần đến là giàu. Các chú ạ, không cần làm gì sất. Gã ngân nga, đời ngắn lắm, tội gì mà bò nhảy đi, nhảy một cú là đổi đời. Tôi nghe mà sôi cả ruột. Đúng quá còn gì. Tôi có đôi càng trời cho, tội gì tôi phải tha, phải lăn, phải bò như lũ kia. Tôi sẽ nhảy một cú thật xa, qua cái gò đất, tới cái vườn mật ấy, và tôi sẽ giàu. Đêm ấy tôi không ngủ được. Tôi nhịn ăn để dành sức. Tôi đem mấy hạt cỏ cuối cùng trong nhà ra, nhét vào cái túi cỏ đeo bên hông lương khô đi đường, rồi tờ mờ sáng, khi sương còn đọng lạnh trên lá, tôi trèo lên ngọn cỏ cao nhất, lấy đà. Tôi không nói với mẹ. Tôi không hỏi ai. Hỏi làm gì, tôi biết tôi đúng mà. Cú nhảy ấy, tới giờ tôi vẫn nhớ. Tôi gồng cả hai càng búng hết sức bình sinh. Người tôi vút lên, cao hơn mọi lần, gió rít ồ tai. Tôi thấy vạt ruộng trải ra dưới chân, thấy cái gò đất phía xa, và tôi sướng run lên, tới rồi, đổi đời rồi. Nhưng tôi quên một điều, tôi chưa bao giờ nhảy xa đến thế. Tôi không biết bên kia có gì. Tôi không biết giữa tôi và cái gò đất là một con mương rộng, nước đục ngầu sau trận mưa đêm. Tôi rơi, không tới bờ bên kia. Tôi rơi tõm xuống giữa dòng. Nước lạnh buốt ộc vào miệng. Đôi càng khỏe là thế mà trong nước thành vô dụng, càng đạp càng chìm. Cái túi lương khô bên hông sũng nước, mấy hạt cỏ trôi ra, tan đi trước mắt tôi. Tôi sặc, tôi vùng, tôi kêu mà chẳng ai nghe, bờ mương trơn, tôi bám không nổi. Tôi nghĩ thế là hết. Cào cào chết đuối nhục.
Rồi có cái gì đó nhô lên cạnh tôi, to bè, sần sùi, lành lạnh. Một cái lưng cóc, một giọng ồm ồm vang xuống. Bám vào đây, chú em bám chặt. Tôi quờ được lên cái lưng ấy, và cụ cóc sau này tôi mới biết tên cụ chậm chậm cõng tôi vào bờ, đặt tôi lên một cái lá khoai dưới gốc chuối. Tôi nằm thở, run lập cập, bùn bám đầy người, không còn một hạt cỏ dằn bụng. Cụ cóc ngồi xuống bên cạnh, không cười cợt, không mắng mỏ. Cụ chỉ nhìn tôi một lúc lâu bằng đôi mắt lồi hiền hậu, rồi hỏi. Chú em định nhảy đi đâu mà hăng thế? Cháu nhảy tới vườn mật bên kia gò, để dầu. Tôi đáp, giọng còn lập cập mà cái sĩ diện vẫn chưa chịu chết. Cụ cóc gật gù. Vườn mật, gã ve sầu kể chứ gì. Tôi tròn mắt. Sao cụ biết? Cụ sống ở cái bờ mương này lâu hơn chú em tưởng. Cụ thủng thẳng. Năm nào cũng có vài chú cào cào, châu chấu non nghe gã ấy hát, rồi nhảy. Đứa rơi xuống mương như chú, đứa nhảy lọt sang ruộng bên, gặp con chim sẻ, thế là xong một đời. Cái vườn mật ấy cụ ở đây mấy chục mùa, chưa thấy ai tới được. Tôi lặng đi, nước mương còn nhỏ tong tong từ cánh tôi xuống lá khoai. Cụ cóc đưa cái chân trước, chỉ về phía con dốc đất thoai thoải sau lưng, nơi bàn nãy bác bọ hung vẫn lăn cục của bác. Chú em nhìn cái dốc kia, thấy gì không? Cháu thấy một cái dốc ạ. Nhìn cỡ đây. Tôi nheo mắt. Trong ánh sáng sớm, tôi mới để ý con dốc ấy không trơn tuột. Nó có những bậc như những bậc thềm đất, chỗ rễ cây trồi lên, chỗ đá tảng nhô ra 4 bậc lớn, mỗi bậc một tầng cao, từ chân dốc lên tới cái mô đất trên cùng đầy nắng. Đời nó như cái dốc ấy, chú em ạ, cụ cóc nói, giọng chậm rãi như rót. Không phải bãi đất bằng để ai búng xa thì thắng. Nó là dốc, mà trên dốc có 4 cái nấc. Người ta ai cũng bắt đầu từ dưới đáy chỗ chú đang nằm đây này, trong bùn. Rồi leo nấc 1 lên nấc 2, nấc 2 lên nấc 3. Ai bền chí lắm mới lên được nấc 4, trên kia, chỗ nắng ấm gió lành. Thế sao không nhảy ạ? Cháu nhảy khỏe mà nhảy một cú lên thẳng nấc 4 có hơn không? Cụ cóc bật cười. Cái cười của người già hiền mà thấm. Chú em vừa nhảy một cú đấy thôi. Lên được nấc 4 chưa? Hay nằm dưới mương? Tôi cứng họng. Con ạ, cụ nói, và đây là câu tôi khắc vào lòng cả đời, chú mày nhảy giỏi đấy. Nhưng leo thang thì chẳng có món nhảy cóc đâu. Nhảy bậc là rơi. Cái sự giàu nó không sợ người đi chậm, nó chỉ sợ người đi sai thứ tự. Lắm kẻ giàu sổi giàu nhanh như gã trúng quả, rồi nghèo lại còn nhanh hơn, vì chân chưa quen đứng ở nấc cao. Giàu sổi nguy hiểm hơn nghèo bền, con biết không? Tôi nằm im ngẫm. Lần đầu trong đời, cái đầu cào cào ngốc nghếch của tôi chịu nghĩ thay vì chịu nhảy. Vậy giờ cháu phải làm gì hả cụ? Cụ cóc lại chỉ xuống đất, ngay chỗ tôi nằm. Việc đầu tiên đơn giản thôi, biết mình đang ở đâu. Chú đang ở đáy, trong bùn, không một hạt cỏ. Đó là sự thật. Đừng xấu hổ, mà cũng đừng tô vẽ. Kẻ không biết mình đứng nấc nào thì chọn đường kiểu gì cũng chật như chú vừa nãy, đứng ở đáy mà đòi nhảy thẳng lên đỉnh. Biết mình ở nấc 1 thì học bài của nấc 1, đừng vác bài của nấc 4 ra mà tập, gãy chân. Sương đã tan, nắng bắt đầu rọi xuống cái lá khoai, hong khô dần đôi cánh tôi. Tôi ngồi dậy được. Người vẫn đau, bụng vẫn đói, nhưng trong lòng có cái gì đó vừa đổi. Lần đầu tiên tôi không nhìn cái dốc bằng con mắt khinh khỉnh của thằng cào cào ham nhảy. Tôi nhìn nó như nhìn một con đường tôi sẽ phải leo từng nấc một. Cụ ơi, tôi rụt rè, cụ chỉ cháu leo với. Cụ cóc nhìn tôi lần này thì cười thật tươi. Được, nhưng cụ báo trước, cụ không cõng chú lên đâu. Cụ chỉ đường, chân chú leo. Và thế là bắt đầu. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ nhất. Tôi còn cào cào chép lại cho bạn, người đang trèo nấc thang của riêng mình. Bài học của chương, trước khi tính chuyện làm giàu, phải biết mình đang đứng ở nấc nào, và phải bỏ ngay cái mộng một cú nhảy đổi đời, giàu sổi nguy hiểm hơn nghèo bền. Chiến lược, định vị 4 nấc thang giàu có.
Học kỹ ở khóa đánh thức sự giàu có DTSG, nền tảng tài sản vs tiêu sản học từ Robert Kiyosaki. 4 nước đo bằng tài sản dòng, bằng tổng tài sản tổng nợ, không phải bằng thu nhập tháng. Nước tài sản dòng, việc cần làm ở nước này. 1. Khởi đầu dưới ngã 200 triệu tăng thu nhập chủ động, cắt tiêu sản, bắt đầu tích lũy. 2. Tăng trưởng ngã 20 TR, 2 tỷ học kỹ năng kinh doanh, chuyển từ tiết kiệm sang đầu tư có hệ thống. 3. Trung lưu vững ngã 2 đến 20 tỷ, hệ thống hóa và nhân bản, đội nhóm đòn bẩy, tài sản trí tuệ. 4. Tự do tài chính trên ngã 20 tỷ, tài sản tự làm việc cho mình, thu nhập thụ động lớn hơn chi phí sống. Các ngưỡng tiền là con số ước lệ thầy dùng để dễ hình dung, không phải mốc cứng. Làm thế nào? Việc cụ thể tuần này. 1. Lấy một tờ giấy, kẻ 2 cột, có mọi thứ đáng tiền bạn đang sở hữu và nợ mọi khoản đang vay phải trả. 2. Cộng lại, lấy có trừ nợ bằng tài sản dòng của bạn hôm nay. Viết con số thật, dù nó âm cũng viết. Hoặc khoanh tròn mình đang ở nước 1, 2, 3 hay 4. 4. Gạch tên đúng một việc của nước mình trong bảng trên, chỉ làm việc của nước mình, đừng vác bài nước trên. Đo lường để biết đang đi đúng. Bạn gọi tên được nước mình đang đứng, không mơ hồ tôi tầm tầm. Cứ mỗi quý tính lại tài sản dòng một lần, con số nhích lên là leo đúng, đứng yên hay tụt là đang sai bài. Bạn ngừng đổ tiền sức vào những cú nhảy bậc, đầu tư canh bạc của nấc trên khi chân còn ở nấc dưới. Cụ Cóc dặn, biết mình đang ở đâu đó là bước thứ nhất. Bỏ qua bước này, mọi bước sau đều trượt. Hết chương 1 sang chương 2, cái túi có 2 cửa, chương 2. Cái túi có 2 cửa. Mấy hôm sau, trận chết hụt, tôi ở lại gần gốc chuối của cụ Cóc. Ban ngày tôi đi quanh quẩn kiếm ăn, tối về nằm trên cái lá khoai cũ. Người đã khô bụng đã đỡ đói, và cái sĩ diện tôi xin thú thật vẫn chưa chịu chết hẳn. Bởi vì tôi vẫn còn một thứ tôi quý hơn tính mạng. Số là trước cái ngày dại dột ấy ít lâu, tôi có đổi gần hết phần ăn, dành dụm của mình để lấy một mảnh xà cừ. Bạn biết mảnh xà cừ, không cái mảnh vỏ ốc óng ánh bảy sắc, soi nắng lên thì lấp lánh như có lửa bên trong. Một anh bọ ngựa đi buôn giao bán, bảo cào cào nào đeo cái này bên hông, cả bờ mương phải ngước nhìn. Đây là dấu hiệu của kẻ sang. Tôi nghe bùi tai, dốc cả túi cỏ ra đổi. Từ bữa đó, tôi đeo mảnh xà cừ lủng lẳng bên hông, đi đâu cũng ưỡn ngực cho nó bắt nắng. Một chiều, cụ Cóc thấy tôi đang hì hục lau chùi mảnh xà cừ cho bóng, bèn hỏi. Chú em quý cái mảnh ấy lắm nhỉ? Vâng ạ. Tôi khoe ngay. Cụ xem đẹp không? Cả bờ mương chẳng ai có. Cháu mà đeo cái này thì ai cũng biết cháu không phải hạng tầm thường. Đây là tài sản của cháu đấy ạ. Tôi nhấn mạnh 2 chữ tài sản, thấy mình oai lắm. Cụ Cóc không cười, cũng không gật. Cụ ngẫm một lúc, rồi hỏi một câu rất lạ. Cái mảnh ấy, từ hôm chú có nó tới giờ, nó đem về cho chú được hạt cỏ nào chưa? Tôi ngớ ra dạ, chưa, nó là đồ trang sức mà cụ, đâu phải để kiếm ăn. Thế hồi đổi nó, chú mất bao nhiêu? Dạ gần hết phần ăn dành dụm của cháu. Vậy là, cụ Cóc nói chậm rãi, cái mảnh ấy lấy đi của chú một bụng cỏ, và từ đó tới nay nó đem về cho chú con số không, đúng không? Tôi gãi đầu dạ, đúng, nhưng nó làm cháu trông giàu. Trông giàu, cụ nhắc lại, và lần này có nét cười. Trông giàu khác với giàu, con ạ. Để cụ kể chú nghe chuyện cái túi. Cụ Cóc ngồi xuống, gập đôi chân trước lại. Mỗi người mình, ai cũng có một cái túi tiền. Mà cái túi ấy lạ lắm, nó có 2 cái cửa. Một cửa vào là chỗ của cải chảy vào túi, tiền công mình làm, hạt cỏ mình kiếm, mật mình gom. Một cửa ra là chỗ của cải chảy ra, cái mình ăn, cái mình tiêu, cái mình mua. Cụ lấy chân vạch xuống đất 2 cái cửa. Giờ cụ hỏi chú, trên đời có 2 loại đồ. Loại thứ nhất, mình bỏ tiền ra mua nó, rồi nó tự mở cửa vào, nghĩa là nó đem của cải về cho mình, kể cả lúc mình đang ngủ. Cái tổ kiến chứa đầy thóc mà bác Kiến cho thuê chỗ chú. Cái cây ăn quả năm nào cũng ra trái. Cái nghề mình học được rồi đi làm ra tiền.
loại ấy, cụ gọi là tài sản. Loại thứ hai, cụ vạch sang cửa ra, mình bỏ tiền ra mua nó, rồi nó cứ móc thêm cửa ra ăn dần tiền của mình mà chẳng đem về đồng nào. Có khi còn tốn thêm tiền nuôi nó. Loại ấy, cụ gọi là tiêu sản. Cụ Cóc nhìn thẳng vào mảnh xà cừ bên hông tôi. Giờ con tự trả lời, cái mảnh ấy là tài sản hay tiêu sản? Tôi nhìn mảnh xà cừ. Lần đầu tiên, tôi không thấy nó lấp lánh nữa. Tôi thấy nó là một bụng cỏ tôi đã đánh mất, đổi lấy một cục óng ánh chẳng đẻ ra gì. Là tiêu sản ạ, tôi nói nhỏ. Cháu tưởng cháu mua tài sản. Hóa ra cháu mua tiêu sản mà cứ ngỡ mình khôn. Đừng buồn, cụ vỗ vai tôi. Cái dại ấy, 9/10 thiên hạ mắc, kể cả lắm kẻ trông oai lắm. Họ kiếm được đồng nào là vội đi mua cái trông dầu đổi cỏ lấy xà cừ, rồi cả đời mắc kẹt ở nấc 1, nấc 2, dù tay làm ra khối. Bởi tiền vào cửa này thì ra ngay cửa kia, túi chẳng bao giờ đầy. Vậy người leo lên được nấc trên thì khác gì ạ? Khác ở chỗ họ nhìn cái cửa nào, cụ nói. Người mãi nghèo thì suốt ngày dán mắt vào cửa ra lo cắt cái này, tiết kiệm cái kia, mà quên mất cửa vào. Còn người đi lên thì chăm cửa vào, làm sao cho của cải chảy vào nhiều hơn, đều hơn, kể cả khi mình ngủ. Họ cũng tiêu chứ, nhưng mỗi lần định bỏ tiền ra, họ hỏi một câu. Cụ Cóc ngừng lại, để tôi tự đoán. Câu gì hả cụ? Thứ này, bỏ tiền vào túi mình, hay lấy tiền ra khỏi túi mình? Tôi nhẩm lại câu ấy 3 lần. Đơn giản thế thôi, mà nó như một cái que đo. Đem cái que ấy dí vào mảnh xà cừ, lấy tiền ra. Dí vào kho thóc Bắc Kiến cho thuê, bỏ tiền vào rõ như ban ngày. Chiều hôm đó, tôi làm một việc mà thằng cào cào ham nhảy ngày xưa không đời nào chịu làm. Tôi tháo mảnh xà cừ khỏi hông. Tôi không vứt nó, của đã mua rồi, vứt cũng phí, nhưng tôi đem đổi lại cho một chị nhền nhện thích đồ óng ánh, lấy về được một nhúm cỏ và mấy con sâu non. Lỗ nặng so với hồi tôi mua. Nhưng cụ Cóc bảo, biết mình sai mà sửa ngay, lỗ ít hơn là cố giữ cái sai cho đỡ quê. Tối ấy nằm trên lá khoai, lần đầu tôi không tiếc mảnh xà cừ. Tôi nhẩm đi nhẩm lại cái que đo của cụ Cóc, và tôi biết tôi vừa leo được một bước rất nhỏ, nhưng là bước thật, ở chân nấc thứ nhất. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 2. Tôi chép cho bạn người đang xem lại cái túi hai cửa của mình. Bài học của chương, đừng để trông giàu đánh lừa giàu thật. Mỗi đồng tiêu ra, hãy biết nó là tài sản, đem tiền về, hay tiêu sản lấy tiền đi. Chiến lược, phân biệt tài sản vs tiêu sản và trong cửa vào. Học kỹ ở khóa đánh thức sự giàu có DTSGC, gốc tư duy từ Robert Kiyosaki, cha giàu cha nghèo. Tài sản bằng thứ bỏ tiền vào túi bạn, kể cả khi bạn không làm, bất động sản cho thuê có dòng tiền dương. Cổ phần sinh cổ tức, một nghề kỹ năng kiếm ra tiền, một kênh nội dung, một danh sách khách hàng, một hệ thống kinh doanh tự chạy. Tiêu sản bằng thứ lấy tiền ra khỏi túi, xe sang, điện thoại đời mới, đồ hiệu mua bằng tiền vay để trông giàu. Túi tiền hai cửa, người mãi nghèo dán mắt cửa ra, chỉ lo cắt giảm người đi lên trăm cửa vào, lo tạo thêm dòng tiền. Làm thế nào, việc cụ thể tuần này? 1. Học thuộc cái que đo, hỏi trước mọi khoản chi đáng kể, thứ này bỏ tiền vào túi tôi, hay lấy tiền ra. 2. Lật lại 30 ngày, chi tiêu gần nhất, đánh dấu từng khoản là tài sản hay tiêu sản. 3. Tính tỷ lệ, trong 10 đồng bạn tiêu, mấy đồng vào tài sản. 4. Tháng tới, nhích tỷ lệ tài sản lên, dù chỉ một chút, tạm hoãn một món trông giàu để dồn cho một món đẻ ra tiền. Đo lường để biết đang đi đúng. Phần trăm chi tiêu cho tài sản tăng dần tháng qua tháng. Mỗi món lớn mua vào, bạn trả lời được nó là tài sản hay tiêu sản, không còn mua theo cảm giác cho oai. Cửa vào của bạn nhiều hơn một dòng, không chỉ trông vào mỗi tiền công đổi bằng sức. Cụ Cóc dặn, trông giàu khác với giàu. Người mãi nghèo nhìn cửa ra, người đi lên trăm cửa vào. Hết chương 2 đợt 1 dừng tại đây. Đợt 2 sẽ viết chương 3 và mở phần 1, nấc thứ nhất, chương 3. Nhiệt kế trong lòng. Bây giờ, tóc tôi đã bạc như xương đậu trên ngọn cỏ may, hai cái càng từng tự hào một thời cũng đã rệu rã. Nhưng có một buổi sáng trong đời tôi,
dù sống thêm trăm mùa nữa cũng không quên. Cái buổi sáng tôi ngồi nhìn vào cái tổ trống trơn của mình, và lần đầu tiên trong đời, tôi khóc không phải vì đói, mà vì hiểu ra một điều. Để tôi kể từ đầu. Sau bận chìm dưới mương ngày ấy, tôi đã khôn ra được một mẩu. Tôi đem cái mảnh xà cừ lấp lánh mình từng cõng theo người để khoe đi đổi cái thứ tôi tưởng là của quý. Hóa ra chỉ ngốn sức tôi tha đi tha lại, chẳng đẻ ra một hạt cỏ nào. Cụ Cóc gọi nó là tiêu sản. Cụ bảo cái gì rút tiền ra khỏi túi chú là tiêu sản. Cái gì bỏ tiền vào túi chú mới là tài sản. Chú mày đang nuôi báo cô một cục đá đẹp đấy con ạ. Tôi nghe mà điếng người. Đổi nó đi cho chị nhện nhện thích đồ óng ánh. Tôi được về một nhúm cỏ với mấy con sâu non lỗ nặng so với hồi mua. Nhưng cũng từ nhúm cỏ ấy, lần đầu trong đời tôi có cái để dành. Tôi dọn về ở gần gốc chuối cụ Cóc, đào một cái tổ con dưới chân bụi dứa dại. Sáng nào sương cũng đọng trên lá dứa, giỏ xuống tong tong, mát cả lưng. Tôi tự nhủ, phen này mình giàu to. Nhưng đời không trơn như tôi tưởng. Tôi tích được 10 hạt cỏ, lòng phơi phới. Rồi chiều ấy gió nồm thổi qua bờ mương, mang theo tiếng cười. Lũ châu chấu đàn đám bạn từ thuở, tôi còn nhảy nhót lông bông kéo nhau về bãi cỏ non sau cơn mưa. Chúng nó đậu kín cả một vạt, râu vểnh, cánh xòe, ăn nhổm những đọt cỏ mềm nhất. Ơ kìa, thằng nhảy, lâu nay trốn đâu mà mất mặt thế. Thằng càng đỏ đầu đàn, to con, cái càng đỏ au như quyết trầu nhảy phát tới vỗ vai tôi đôm đốp. Nghe nói mày đi tu với lão Cóc hả? Tu cái gì? Cào cào mà tu. Cả bọn cười rộ. Tiếng cười ấy, trời ạ, sao mà ấm sao mà thân. Nó kéo tôi về những ngày xưa, những ngày chẳng lo gì, đói thì nhảy no thì hát, mặc kệ mai sau. Lại đây ăn đi mày. Cỏ non sau mưa, ngọt lừ. Tích với chả cóp, sống được mấy nả mà khổ thân. Càng đỏ dúi vào miệng tôi một đọt cỏ. Nó ngọt thật, ngọt lịm. Tôi nuốt, và cái bụng đói tự dưng réo lên đòi nữa. Tôi ăn nữa, rồi quên. Đêm ấy có hội, lũ châu chấu rủ nhau ra gò mả hoang, nơi có đám cỏ gừng thơm và mấy quả sung chín rụng lên men ngọt ngọt cay cay. Chúng nó ăn, chúng nó hát, chúng nó nhảy loạn xạ dưới trăng. Thằng càng đỏ leo lên mỏm đá, dạng càng làm trò, cả bọn vỗ cánh dần dần. Có đứa hỏi tôi, nhảy, mày còn nhảy xa nhất bọn không? Nhảy coi. Máu cũ trong tôi sôi lên. Tôi lùi lại lấy đà, rồi bật một cú vút qua cả 3 ngọn cỏ gừng, đáp xuống đúng mỏm đá. Cả bọn hò reo như sấm nhảy nhảy. Vô địch là mày. Trời ơi, cái cảm giác ấy. Được tung hô. Được là nhất. Được thuộc về một đám đông đang cười. Tôi say cái đó còn hơn say quả sung lên men. Tôi mang cả nhúm hạt cỏ giống ra. Ăn đi anh em. Của tao có anh em cùng hưởng. Tôi vung tay, hào sảng như một ông hoàng. Lũ châu chấu xúm vào loáng cái nhúm cỏ, tôi tích cóp mấy tuần trời sạch bách. Nhưng đêm ấy tôi không tiếc. Đêm ấy tôi thấy mình giàu có lắm. Giàu bạn, giàu tiếng cười. Sáng ra, sương xuống lạnh. Tôi tỉnh dậy trên gò mả đầu nặng như đeo đá, miệng đắng ngắt. Lũ châu chấu đã bay đi đâu hết, để lại bãi cỏ dập nát, mấy cái vỏ sung thối và sự im lặng. Tôi lê về tổ. Cái tổ trống trơn. Tôi thò râu vào góc giấu hạt cỏ chỗ tôi vẫn nâng niu mỗi tối trước khi ngủ. Trống. Không một hạt. Mấy tuần đổ mồ hôi, mấy tuần nhịn miệng để dành bay sạch trong một đêm vui. Tôi ngồi thụp xuống cửa tổ. Nắng sớm xiên qua kẽ lá dứa, dọi vào cái hốc tối om ấy. Và tôi nhìn nó. Nhìn mãi. Cái tổ trống ấy, sao mà nó giống tôi đến thế? Bao nhiêu lần rồi? Bao nhiêu lần tôi tích được một tí, rồi lại tiêu sạch. Leo lên được nửa nấc, rồi tụt xuống đáy. Ăn xổi ở thì bà tôi ngày xưa vẫn mắng thế. Tôi cứ tưởng mình xui. Hóa ra không phải xui. Là tôi. Cái gì đó trong chính tôi. Lần này tôi không gào lên đòi cụ Cóc cứu như bận chết đuối. Tôi cứ ngồi đó. Hai hàng nước mắt nóng hổi lăn xuống, đọng trên mép tổ, long lanh y như giọt sương. Khác mỗi cái sương thì mát, còn nước mắt thì cay. Cụ Cóc từ gốc chuối lò dò sang. Cụ không hỏi mất gì. Cụ không mắng một câu. Cụ ngồi xuống bên tôi, im lặng một lúc lâu, nghe tiếng dế rỉ rả dưới chân bờ. Rồi cụ hỏi, khẽ thôi,
mà câu hỏi ấy xoáy thẳng vào tim tôi như cái dùi. Nhảy này, chú có để ý không, mỗi lần chú tích được kha khá là y như rằng có cái gì đó kéo chú tuột về đúng cái mức cũ. Tôi sững người. Đúng quá, lần nào cũng vậy. Cứ hễ trong tổ rủng rỉnh hơn thường lệ một chút là tự dưng tôi thấy bứt rứt, ngứa ngáy, thấy mình không giống mình, rồi kiểu gì cũng có một cái cớ, một đêm hội, một trận cười, một cú nhảy khoe tài để tôi xài cho bằng hết, tuột về đúng cái mức quen thuộc. Như thể trong lòng tôi có một cái mức đã vạch sẵn, mà hễ tôi nhìn lên trên là có ai đó vô hình kéo tôi về. Cụ ơi, tôi lắp bắp, sao lại thế ạ? Con muốn giàu thật mà, con đào tổ, con để dành, con cố thật mà. Cụ cóc gật gù, mắt nhìn xa ra cánh đồng đang lên hơi sớm. Ai chả muốn giàu, con, nhưng muốn với cho mình xứng đáng là hai chuyện khác nhau. Cụ ngừng nhả từng tiếng. Trong lòng mỗi con vật đều có một cái nhiệt kế, không phải đo nóng lạnh ngoài trời, mà đo cái mức giàu sang mà tự nó thấy là vừa với mình. Cái mức ấy, cụ gọi là ngưỡng. Hễ con tụt xuống dưới ngưỡng, con sốt ruột, con cày như điên để bò lên. Nhưng hễ con vọt lên trên ngưỡng, con đâm hoảng, con thấy lạ, con thấy mình không đáng, thế là vô thức con tự phá, tự tiêu, tự kéo mình về đúng cái vạch cũ. Y như cây kim nhiệt kế, đẩy đi đâu rồi cũng quay về số đã cài. Tôi nghe mà lạnh sống lưng. Cụ nói tiếp. Con có biết vì sao có con vật vớ được cả kho hạt trúng quả đậm một mùa mà chỉ ít lâu sau lại xác xơ về đúng chỗ cũ không? Không phải tại nó phá của, tại cái nhiệt kế trong lòng nó chỉ cài tới đó. Vớ được bao nhiêu, nó cũng tự xài về đúng cái mức nó tin là phần của mình. Muốn biết một con vật trong bụng nghĩ gì về cái giàu, con đừng nghe nó nói. Cứ nhìn cái tổ của nó. Cái tổ không biết nói dối. Cái tổ không biết nói dối. Tôi nhìn cái hốc trống trơn của mình. Nó đang nói toạc ra cái sự thật mà tôi trốn tránh bấy lâu. Trong thâm tâm, tôi vẫn tin mình chỉ là thằng cào cào lông bông, ăn bữa nay lo bữa mai, giàu sao nổi. Cái mồm tôi hô phen này giàu to, nhưng cái bụng tôi thì thầm mày mà giàu cái nỗi gì. Vậy, cái nhiệt kế ấy ở đâu ra hả cụ? Sao con lại bị cài ở cái mức thấp lè tè thế này? Cụ cóc khẽ cười, vệt nắng đậu trên cái lưng dần sùi của cụ. Câu hỏi hay. Cài cái nhiệt kế ấy có 4 lò lửa, con ạ. Cụ giơ 4 ngón chân bè bè. Một là cha mẹ con nghe gì từ thuở còn trong trứng. Hai là thầy, là kẻ dạy dỗ con thuở bé. Ba là bạn bè, cái đám con đậu cùng, ăn cùng, cười cùng mỗi ngày. 4 là môi trường, cái bãi cỏ con sống, cái không khí con thở. Cụ nhìn thẳng vào tôi. Hai cái đầu cha mẹ, thầy dạy thì đã rồi, con không vặn lại được. Trứng đã nở, lời đã ngấm. Nhưng hai cái sau, bạn bè và môi trường, thì con đổi được, còn ạ. Mà đổi được hai cái đó là đổi được cả cái nhiệt kế. Đổi được nhiệt kế là đổi được cả đời con. Tôi ngồi lặng. Bên tai tôi vẳng lại tiếng cười đêm qua, tiếng nhảy. Vô địch là mày, tiếng dúi đọt cỏ ngọt lừ vào miệng. Lũ châu chấu đàn. Đám bạn tôi thương. Đám bạn hễ thấy tôi cặm cụi để dành là bĩu môi làm như mày thì bao giờ giàu. Vui đi đã. Đám bạn coi cày cuốc là dại, coi ăn sổi là khôn. Hóa ra mỗi lần tôi về với chúng, không phải tôi yếu, là cái nhiệt kế của chúng nó kéo cái nhiệt kế của tôi tụt xuống cho bằng. Cá mè một lứa, gần mực thì đen. Tôi cứ ngỡ tôi đang nâng chúng nó lên bằng những nhúm cỏ hào phóng, kỳ thực chúng nó đang dìm tôi xuống bằng từng trận cười. Cụ ơi, tôi nói giọng run mà chắc, vậy con phải đổi đám bạn. Cụ cóc lắc đầu, chậm rãi, đừng nói đổi như vứt một cái vỏ ốc, con. Chúng nó không xấu. Chúng nó chỉ đang ở cái mức của chúng nó và chưa muốn rời. Con thương chúng thì cứ thương. Nhưng con phải hiểu một điều, cay đắng này còn là cái trung bình của 5 kẻ con ở gần nhất. 5 cái nhiệt kế quanh con cộng lại, chia đều ra cái nhiệt kế của con. Con muốn cây kim của con nhích lên, con phải đứng cạnh những cây kim đã chỉ cao hơn. Cụ chỉ về phía con dốc. Đằng xa, dưới nắng, bác Bọ Hùng đang cặm cụi lăn cục phân lên dốc, cái dáng nhẫn nại mà ngày xưa tôi từng cười nhạo lăn chi cho cực thân. Gần đó, một hàng kiến nối đuôi tha mồi về tổ, trật tự, bền bỉ, không một con nào bỏ hàng đi hội. Những kẻ tôi từng chê là ngu, những kẻ hóa ra
cây kim, trong lòng đã chỉ ở một cái mức mà tôi chưa với tới. Lại gần họ đi, cụ Cóc nói đậu cùng họ, ăn cùng họ. Nghe họ nghĩ, lúc đầu sẽ khó chịu lắm như đi đôi giày chật. Vì cái nhiệt kế cũ của con sẽ dãy này, sẽ bảo con chán bỏ sừ, về với hội cũ cho vui. Mặc kệ nó, cứ ở đủ lâu, cây kim của con sẽ tự nhích lên cho bằng những cây kim quanh nó. Đấy là cách con vặn lại nhiệt kế mà chẳng cần gồng. Rồi cụ dạy tôi điều quan trọng nhất, điều mà mãi sau này, khi đã trèo hết 4 nấc, tôi mới thấm hết. Nhưng nhảy này đổi bạn, đổi bãi, mới là đổi cái bên ngoài. Còn một thứ con phải tự tay vặn, ở bên trong. Cụ dí ngón chân vào ngực tôi, ngay chỗ trái tim đang đập, là cái con tin về chính con. Nghe cho kỹ, con không bao giờ trèo cao hơn cái mức con thấy mình xứng đáng. Không bao giờ. Con tin con chỉ đáng một nhúm cỏ thì vớ được cả kho, con cũng tự xài về một nhúm. Con tin con đáng cả một mùa bội thu thì rơi xuống đáy, con cũng mọc lên lại được. Nhưng làm sao đổi được cái mình tin hả cụ? Con tin con lông bông từ bé rồi. Đổi từ gốc, con à. Không phải đổi cái ngọn. Cụ Cóc lấy chân vạch xuống đất ẩm 5 cái vạch, nối nhau thành một chuỗi. Mọi sự nó chạy thế này. Đầu tiên là cái con nghĩ niềm tin trong bụng. Cái con nghĩ đẻ ra cái con cảm vui hay buồn, hăng hay nạn. Cái con cảm đẻ ra cái con làm cày hay chơi. Cái con làm đẻ ra kết quả tổ đầy hay tổ trống. Và kết quả lặp mãi thì thành thói quen, thành cái nết của con, thành chính con. Cụ gõ vào cái vạch đầu tiên. Phần đông, hễ tổ trống là cuống lên sửa ở khúc làm cố cày hơn, nhịn hơn, gồng hơn. Nhưng cái gốc, cái vạch đầu tiên cái nghĩ vẫn y nguyên. Cho nên gồng được xăm bữa lại tột. Như con dạo này. Muốn đổi cái kết quả ở cuối chuỗi, con phải lội ngược về đầu chuỗi mà sửa cái niềm tin gốc. Sửa được cái con nghĩ về chính con, thì cảm tự đổi, làm tự đổi, kết quả tự đổi, và một ngày kia cái nết dầu nó thành tự nhiên như con thở. Tôi ngồi đó rất lâu, nghe lời cụ ngấm vào người như sương ngấm vào đất. Mặt trời lên cao dần, hơi sương trên cánh đồng tan hết. Và trong lòng tôi, có cái gì đó cũng đang tan cái lớp sương mù mấy mùa nay vẫn che mắt tôi. Tôi đứng dậy. Lần đầu tiên, tôi không thấy cái tổ trống là một nỗi nhục. Tôi thấy nó là một tờ giấy trắng. Chiều hôm ấy, gió nồm lại thổi. Lại tiếng cười từ bãi cỏ non vọng tới. Nhảy ô ba. Ra đây. Có sung chín rồi nây y. Giọng thằng càng đỏ, ngọt như mật. Tôi đứng ở cửa tổ. Tim tôi đập thình thịch. Cái nhiệt kế cũ trong lồng ngực dãy lên đành đạch, réo gọi tôi, đi đi. Vui mà bạn bè cả mà một bữa thì sao? Cái chân tôi đã nhấc lên theo phản xạ. Cái máu ham vui mấy mùa chảy dần dần. Tôi đứng đó một nhịp, 2 nhịp. Rồi tôi nhìn xuống cái tổ trống dưới chân mình. Không, tôi nói, khẽ thôi, mà nghe như sấm trong lòng. Tao không đi nữa. Tôi quay lưng lại với tiếng cười. Đấy là cú nhảy khó nhất đời, tôi không phải nhảy đi đâu xa, mà là nhảy ngược lại với chính cái nết cũ của mình. Hai cái càng to khỏe trời cho lần đầu tiên, tôi dùng nó để đứng yên một chỗ mồ hôi dịn ra. Nhưng tôi đứng vững. Tôi lê tới chỗ con dốc, tới bên bác Bọ Hung đang lăn phân, tới bên hàng kiến đang tha mồi. Tôi nói, giọng còn ngượng, cho em làm cùng với. Bác Bọ Hung ngẩng lên, mồ hôi đầm đìa cái mai đen bóng, nhìn tôi một thoáng. Rồi bác cười nụ cười hiền của kẻ làm thật. Ở lại đây. Nhưng báo trước, ở đây không có món nhảy nhót khoe tài đâu nhé. Ở đây chỉ có cắm mặt mà lăn thôi. Tôi gật. Đêm ấy, trong cái tổ vẫn còn trống, tôi không ngủ ngay. Tôi nằm vạch lại trong đầu 5 cái niềm tin cũ vẫn ghìm tôi xuống đáy tao lông bông. Tao giàu sao nổi, để dành làm gì cho khổ, vui hôm nay đã mai tính. Rồi tôi lật ngược từng cái một, như cụ Cóc dạy, viết đè lên nó một niềm tin mới. Tôi hình dung một cái tổ đầy ắp hạt cỏ, một cây kim nhiệt kế chỉ cao vút. Tôi cài lại cái mức của mình. Sáng hôm sau, tôi dậy trước cả sương tan. Cái đầu tôi nhẹ bẫng, sáng trưng. Lần đầu trong đời, tôi hiểu mình đang đứng ở đâu và vì sao bao lần tôi cứ tuột về đáy. Cái nhiệt kế, từ nay, do tôi cầm. Nhưng đời lại có chữ nhưng của nó. Tôi bỏ ra chỗ bác Bọ Hung, hăm hở định lăn cục phân đầu tiên. Mới được nửa con dốc,
Hai cái càng đã mỏi rã, cái lưng đã đau và cái máu lười muôn thuở lại ngọ nguậy đòi nghỉ. Tôi buông tay, cục phân lăn tuột xuống chân dốc. Tôi đứng thở hồng hộc, ê chề. Bác Bọ Hung nhìn tôi, lại cười cái cười hiền ấy. Đấy, cái đầu chú thông rồi, nhưng cái tay cái chân chú thì vẫn còn lười nguyên. Con ạ, biết đường rồi là một chuyện, đi hết con đường lại là chuyện khác. Cái đó người ta gọi là kỷ luật. Kỷ luật, cái từ ấy, lúc đó tôi chưa hiểu hết. Nhưng tôi linh cảm đấy sẽ là bài học tiếp theo và là bài khó nhằn nhất. Tôi nhìn cục phân nằm chỏng trơ dưới chân dốc, rồi nhìn bác Bọ Hung lầm lũi đi xuống nhặt nó lên, bắt đầu lại từ đầu, không một lời than. Tôi hít một hơi đầy lồng ngực mùi đất ẩm và bò xuống theo bác. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 3. Tôi còn cào cào chép lại cho bạn, người đang trèo nấc thang của riêng mình. Bài học của chương, bạn không giữ được nhiều hơn cái mức bạn tin mình xứng đáng. Trong lòng mỗi người có một nhiệt kế cái ngưỡng giàu sang mà tâm trí ngầm cho là vừa với mình. Kiếm được bao nhiêu, hễ vượt ngưỡng là vô thức tự kéo về, y như người trúng số rồi nghèo lại. Cho nên muốn biết một người nghĩ gì về tiền, hãy nhìn vào tài khoản của họ, cái tổ không biết nói dối. Tin mừng nhiệt kế ấy do 4 lò cải, cha mẹ thầy cô bạn bè môi trường. Hai cái đầu đã rồi, nhưng bạn bè và môi trường thì đổi được, và đó chính là đòn bẩy đổi đời. Chiến lược, chỉnh nhiệt kế đổi peer group và cài lại niềm tin về bản thân. Học kỹ ở khóa đánh thức sự giàu có DTSGC, lập trình vận mệnh LTVM, quản trị cảm xúc. Làm thế nào, việc cụ thể tuần này? 1. Soi tài khoản đọc nhiệt kế. Nhìn thẳng vào con số bạn đang giữ, đừng phán xét, chỉ ghi nhận đây là mức nhiệt kế hiện tại của bạn. Cái tổ không nói dối. 2. Liệt kê 5 niềm tin về tiền đang ghìm bạn. Ví dụ, tiền bạc khó kiếm, giàu là tham, mình giàu sao nổi, để dành làm gì. Rồi viết lại từng cái theo cài đặt tư duy 5 bước, nghĩ cảm làm kết quả thói quen. Sửa từ gốc, niềm tin, đừng sửa cái ngọn, hành động. 3. Kiểm 5 người bạn ở gần nhất. Viết tên ra. Bạn là trung bình cộng của 5 cây kim ấy. Họ đang kéo nhiệt kế của bạn lên hay xuống. 4. Chủ động thêm ít nhất một người xẹt một nhóm ở nấc trên, kẻ làm thật, giữ được, đã đi xa hơn bạn. Đậu gần họ, nghe họ nghĩ, kể cả khi thấy chật như đi giày mới. 5. Mỗi sáng, hình dung set point mới, thấy rõ cái tổ đầy và con người xứng đáng với nó trước khi cái nhiệt kế cũ kịp dãy. Đo lường để biết đang đi đúng. Viết lại được 3 niềm tin, cản trở thành niềm tin hỗ trợ, có chữ trên giấy, không chỉ trong đầu. Đổi hoặc đắp thêm được một nhóm bạn môi trường ở nấc trên trong tháng này. Giữ khoản tích lũy lâu hơn lần trước, không còn cảnh kiếm được là tiêu sạch, không còn tụt về đáy sau mỗi lần nhìn lên. Cụ cóc dặn, còn không bao giờ trèo cao hơn cái mức con thấy mình xứng đáng. Đổi bãi, đổi bạn là vặn nhiệt kế bên ngoài, sửa điều con tin về chính con là vặn cái bên trong. Vặn cả hai, rồi cây kim đời con tự nhích lên, chẳng cần gồng. Hết chương 3 khép phần mở. Sang phần 1, nấc thứ nhất. Phần 1 nấc thứ nhất, tìm đường. Tài sản dòng dưới ngã 200 triệu chặng dựng nền, kỷ luật, lẽ sống và đồng tiền chủ động đầu tiên. Chương 4. Bác Bọ Hung lăn cục lên dốc. Tôi già rồi. Cái chân sau từng nhảy xa nhất vùng mương, giờ run như lá tre trước gió. Nhưng hễ nhắm mắt lại, tôi vẫn thấy con dốc ngày ấy và thấy một con bọ đen lùi lũi đẩy cục phân tròn to gấp đôi thân nó, đẩy lên, không nghỉ. Để tôi kể các cháu nghe cái mùa tôi học được bài học đắt nhất đời, tự do không nằm ở cú nhảy. Nó nằm ở cái thói quen mỗi ngày. Hồi đó tôi vừa thông được cái đầu. Sau bận suýt chết dưới mương, sau những lời cụ cóc, tôi đã chịu rời lũ châu chấu ham vui, chịu cài lại niềm tin trong đầu mình. Tôi tưởng thông đầu là xong. Tôi lầm to. Cái đầu thì thông, nhưng tay chân vẫn lười nguyên si. Sáng đầu tiên, tôi hăng lắm. Trời chưa tỏ mặt, tôi đã búng mình dậy, ra bãi cỏ gặm sạch một vạt, thả mấy hạt cỏ may về giấu trong hốc đất. Tôi làm hùng hục như trâu húc mạ. Đến trưa, lưng mỏi nhừ, tôi nằm vật ra, tự khen giỏi. Thằng nhảy này khác xưa rồi. Hôm sau tôi cũng làm, nhưng ít hơn. Hôm sau nữa, tôi ngủ nướng. Đến hôm thứ tư thì tôi tặc lưỡi,
nghỉ một bữa cho lại sức, mai làm bù. Mà cái mai ấy, các cháu biết rồi đấy, nó chẳng bao giờ tới. Ông bà ta nói cấm có sai, đầu voi đuôi chuột. Tôi đúng là con voi đầu, con chuột đuôi. Hứng lên thì rời non lấp bể, hứng tàn thì nằm phơi bụng đếm mây. Trong khi đó, ngày nào đúng là ngày nào tôi cũng thấy bác bọ hung. Bác đen trũi, chậm chạp, xấu xí. Cái con vật mà cả bãi cỏ chẳng ai thèm chơi. Sáng nào bác cũng có mặt ở chân dốc, hì hục với một cục tròn to gấp đôi người bác rồi quay lưng lại, chống hai chân sau, lấy đầu mà ủi, lấy lưng mà đẩy. Cục tròn lăn lên dốc từng phân một. Có hôm nó tuột, lăn cái rầm xuống tận chân. Bác không kêu một tiếng. Bác lẳng lặng bò xuống, vần nó lên lại từ đầu. Tôi cười bác. Trời ơi là tôi cười bác. Bác bọ hung ơi, tôi đậu trên ngọn cỏ, gọi vọng xuống bác đẩy cái cục thối ấy lên dốc làm gì cho khổ. Ngày nào cũng đẩy, chán bỏ sừ. Đời được mấy nạ mà bác hành xác mình thế. Bác nhìn cháu này một cú búng, cháu qua được cả con dốc bác đẩy cả buổi sáng. Bác ngẩng cái đầu đen lên, nhìn tôi bác không giận. Bác chỉ thở ra một hơi, rồi nói cái câu mà mãi sau này tôi mới hiểu. Chú mày búng qua được con dốc, nhưng chú mày có gì để ăn ở bên kia con dốc không? Tôi cứng họng, nhưng cái thằng tôi hồi trẻ, cứng họng thì cãi cồn bên kia thiếu gì cỏ lo gì. Bác cười hiền, lại cúi xuống đẩy tiếp. Lúc nắng thì thiếu gì cỏ, nhưng chú mày đợi đấy, trời không cho cỏ mãi đâu. Tôi bĩu môi bỏ đi, bụng bảo dạ, cái bác bọ đen này, ngu mà cứ làm ra vẻ khôn. Lăn phân cả đời, có lăn thành ông hoàng được không? Tôi đâu biết, bác đang lăn dần từng phân một về phía sự sống, còn tôi đang búng dần về phía cái chết. Rồi cái mùa ấy tới. Trời đứng gió, mấy hôm liền không một giọt mưa, vạt cỏ non xanh mướt ngày nào bắt đầu úa vàng từ ngọn, đất nứt nẻ ra như mai rùa. Cái mương chỗ tôi suýt chết, cũng là chỗ tôi quen hơi cạn dần, chờ ra lớp bùn khô cong vênh lên từng mảng. Nắng như đổ lửa, nắng cháy da cháy thịt. Cả bãi cỏ ngày nào rộn ràng tiếng cánh giờ im phăng phắc, chỉ còn tiếng đất nẻ kêu tách tách dưới chân. Lũ hàm trời khốn đốn trước nhất. Gã ve sầu, cái gã suốt mùa đẹp trời, ngồi vắt vẻo trên cành cao gẩy đàn ra giả, chê tôi mày đi tha cỏ làm gì cho bẩn chân, ca hát mới là sống gã rạc đi trông thấy. Tiếng đàn của gã đứt quãng, khô khốc, rồi tắt hẳn. Một sáng tôi thấy gã đậu rũ dưới gốc cây, cánh xẹp xuống là đi vì đói. Đám châu chấu cái lũ tôi từng theo, từng tin rằng cứ nhảy đại, đời sẽ lo chúng nhảy loạn xạ khắp nơi tìm cái ăn. Nhảy đến đâu, đất cháy đến đó. Có đứa nhảy đi không thấy về, có đứa gầy trơ xương, đậu trên cành khô mà mắt đờ đẫn. Còn tôi cũng chẳng hơn gì. Mấy hạt cỏ may tôi giấu hồi hang máu ăn 3 bữa là sạch. Cái hốc đất của tôi trống trơn, bụng tôi lép kẹp dán vào lưng. Cái chân sau từng tự hào búng xa nhất vùng, giờ run lẩy bẩy, búng được nửa gang là rơi phịch. Tôi lê tấm thân tàn ra chân dốc, và tôi sững người. Bác bọ hung vẫn ở đó, béo tốt, khỏe khoắn đen bóng. Bác vẫn đang đẩy cục tròn lên dốc, đều đặn như chưa hề có cái nắng nào trên đời. Tôi thều thào bác ăn gì mà còn khỏe thế? Bác dừng lại lau cái đầu, chỉ về phía cuối dốc. Trên đó, trong mấy cái hốc bác đào, là cả một kho. Những cục tròn bác lăn lên suốt bao tháng ngày, xếp chồng lên nhau, đủ cho bác ăn qua cả mùa hạn dài. Đây này, chú em giọng bác không hề khoe khoang, chỉ bình thản. Cái cục thối mà chú cười tao mỗi ngày đấy. Mỗi ngày một cục, ngày nắng tao lăn, ngày mưa tao cũng lăn. Lúc khỏe tao lăn, lúc mệt tao cũng lăn, giờ trời cháy, cả bãi nhịn đói, tao vẫn no. Chú hiểu chưa? Tôi hiểu đến tiếng người. Cái mà tôi cười là khổ, hóa ra là cái cứu mạng. Cái mà tôi gọi là tự do búng nhảy lung tung, thích thì làm không thích thì nghỉ, hóa ra là cái dây thòng lọng đang siết cổ tôi. Bác bọ hung không khôn hơn tôi. Bác chỉ làm mỗi ngày. Cái sức mạnh của bác không nằm ở một cú đẩy. Nó nằm ở chỗ bác đẩy mỗi ngày, không bỏ một ngày nào. Đêm hôm ấy tôi không ngủ. Tôi nằm trong cái hốc đất trống, nghe bụng mình sôi, và tôi nghĩ.
nghĩ nhiều hơn cả đời tôi cộng lại. Tôi nhớ lời cụ cóc, leo thang chẳng có món nhảy cóc. Hồi đó tôi tưởng cụ nói về chuyện đốt giai đoạn. Giờ tôi mới thấm, leo thang nghĩa là bước từng bước mỗi ngày một bước, dù mỏi, dù chán, dù chẳng thấy đỉnh đâu. Cái thằng cứ chờ có hứng mới làm thì suốt đời đứng ở chân thang. Sáng ra, tôi bò tới chân dốc. Tôi nói với bác Bọ Hung, giọng còn yếu nhưng đã khác. Bác ơi, bác dạy em với. Em muốn có cái nếp như bác. Bác nhìn tôi hồi lâu, rồi bác nói, và những lời này tôi khắc vào ruột. Chú em à, tao chẳng có phép gì. Tao chỉ có một thứ, mỗi ngày tao làm những việc bắt buộc phải làm, dù trời sập tao cũng làm. Người ta gọi cái đó là nếp ngày. Nó đây này. Và bác chỉ cho tôi. Bác bảo, một ngày của kẻ muốn sống sót và sống khỏe phải có 6 việc. 6 việc, không thiếu việc nào. Việc thứ nhất, rèn cái thân sáng dậy là phải cử động, vươn cánh, duỗi chân, cho máu chạy, cho gân cốt dẻo. Cái thân yếu thì làm được gì, chú? Tao đẩy được cục gấp đôi người tao là nhờ sáng nào tao cũng tập. Việc thứ hai, học một điều mới mỗi ngày. Nghe ngóng chỗ nào có cỏ, mùa nào trời trở, con nào là bạn con nào là mồi. Cái đầu không học thì cùn đi, chú ạ, mỗi ngày khôn lên một tí, một năm là khôn gấp mấy lần. Việc thứ ba, và bác nhấn mạnh việc này làm cái việc ra cái ăn. Với bác là lăn cục, tích trữ. Với tôi là tha cỏ về kho. Đây là việc nuôi sống chú. Ngày nào cũng phải làm, và làm cho ra trò đừng làm lấy lệ. Việc thứ tư, đếm lại kho của mình. Tối đến, bác bỏ ra xem mình tích được bao nhiêu cục, ăn hết bao nhiêu, còn lại bao nhiêu, đủ qua mấy ngày. Không đếm thì không biết mình giàu hay nghèo, chú ạ. Cứ tưởng nhiều mà hóa sắp hết, đến lúc đói mới ngã ngửa. Việc thứ năm, ngồi tĩnh một lúc, làm sạch cái đầu. Bác bảo mỗi ngày bác dành một quãng ngồi yên, không nghĩ gì, để cái đầu lắng xuống. Đầu mà rối thì chân tay làm bậy. Tĩnh được cái đầu, làm gì cũng trúng. Việc thứ 6, cuối ngày, ngẫm lại. Hôm nay mình làm được gì, và mình biết ơn 3 điều gì. Biết ơn cái nắng vì nó dạy tao tích trữ. Biết ơn cục phân vì nó nuôi tao. Biết ơn cả chú vì chú cười tao mà tao càng quyết làm. Bác cười khà khà. Tôi nghe mà choáng. 6 việc. Nghe thì đơn giản, làm mới biết. Bác dặn thêm 3 điều, nói chậm rãi như đóng từng cái cọc xuống đất. Một là sáng ra, ăn con ếch trước. Cái việc nào khó nhất, ngắn nhất, quan trọng nhất thì làm ngay đầu buổi, trước khi làm bất cứ thứ gì khác. Với tao, lăn cục là con ếch. Tao lăn xong, cục đầu tiên mới làm việc khác. Để dành việc khó đến chiều à. Đến chiều chú hết hơi, lại khất sang mai, mai lại khất. Đời chú trôi đi trong những cái để mai. Hai là đừng có thử. Tao thấy nhiều đứa làm việc kiểu thử cho có, làm đối phó. Thử thì chẳng bao giờ ra kết quả đâu chú. Có 3 cấp, thử cho qua, làm cho tốt và làm bất chấp. Kẻ sống sót qua mùa hạn là kẻ làm bất chấp mệt, bất chấp chán, bất chấp trời. Tao lăn cục bất chấp cả khi tao chẳng muốn. Đó là lý do tao còn ngồi đây nói chuyện với chú. 3 là hoàn thành hơn hoàn hảo. Đừng ngồi đó chờ đủ điều kiện, chờ cục thật tròn, chờ trời thật mát rồi mới làm. Cứ làm đi, cục méo cũng lăn rồi sửa. Có làm mới có. Cái thằng chờ đủ mới làm thì chẳng bao giờ đủ. Trì hoãn, chú ạ, đó là kẻ thù số 1. Nó giết kẻ lười êm ái lắm, không kêu một tiếng. Tôi bắt đầu ngay sáng đó. Tôi tự đặt cho mình cái nếp ngày sáng dậy, dù bụng đói, tôi vẫn duỗi chân vươn cánh cho máu chạy. Rồi tôi ăn con ếch. Việc khó nhất của tôi là lê thân đi xa tìm vạt cỏ còn sót, thà về kho. Tôi làm việc ấy trước, khi trời còn mát, khi tôi còn chút sức, rồi mới làm việc khác. Những ngày đầu, trời ơi, cực hình. Cái thân lười của tôi gào lên đòi nghỉ. Có sáng tôi mở mắt ra, nắng đã gắt, bụng đói cồn cào. Tôi chỉ muốn nằm liệt đó mà mặc kệ. Cái giọng cũ trong đầu lại rủ rê, nghỉ một bữa thôi mà mệt thế này làm sao làm mai khỏe rồi làm bù. Nhưng tôi nhớ bác Bọ Hung, nhớ cảnh bác đẩy cục lúc cục tuột xuống, lẳng lặng vần lên lại. Nhớ cái kho đầy của bác và cái hốc trống của tôi. Tôi nghiến răng bò dậy, làm bất chấp. Tôi tự nhủ, nhảy ơi, mày không cần thích, mày chỉ cần làm. Và tôi làm,
cục méo cũng lăn. Hôm tha được nhiều, hôm tha được ít, nhưng ngày nào tôi cũng tha. Tối đến, tôi bò ra đếm kho hôm nay thêm được mấy hạt, còn đủ ăn mấy ngày. Rồi tôi ngồi tĩnh một lát cho cái đầu lắng. Rồi trước khi ngủ, tôi ngẫm hôm nay tôi đã làm được gì, và tôi biết ơn 3 điều. Tôi biết ơn cái chân tuy run nhưng còn lê được. Biết ơn vạt cỏ còn sót cho tôi. Biết ơn bác bọ hung đen trũi đã không cười lại tôi cái ngày tôi cười bác. 3 hôm 7 hôm, rồi nửa tháng. Có một buổi sáng, tôi tỉnh dậy và búng mình đi tha cỏ mà không phải gồng nữa. Cái việc ấy đã thành ra như hít thở. Tôi không còn phải cãi nhau với cái giọng lười trong đầu mỗi sáng. Nó im rồi. Cái nếp đã ăn vào người tôi, thành phản xạ. Và lạ thay cái thằng tôi từng tưởng kỷ luật là tù túng, giờ mới hiểu ngược lại hoàn toàn. Chính cái nếp ngày chặt chẽ ấy lại làm tôi nhẹ nhõm. Tôi không còn nơm nớp lo mai ăn gì. Tôi không còn cuống cuồng mỗi khi trời đổi. Kho của tôi đầy dần lên. Lòng tôi yên dần xuống. Hóa ra kỷ luật mới là cái đẻ ra tự do. Tôi chịu cái giới hạn nhỏ mỗi ngày để đổi lấy cái thanh thang về sau. Lũ châu chấu tự do búng nhảy lung tung thì giờ đói rạc, chạy quýnh quáng đó mới là tù túng thật sự, tù túng trong cái dạ dày lép. Rồi đêm bão ập tới. Hạn chưa tan thì bão đến. Trời đổi trong một buổi chiều mây đen kéo về đặc kịp, gió rít lên từng hồi như xé vải. Rồi mưa quất xuống như roi. Gió giật bứt cả những ngọn cỏ, cuốn lá khô bay mù trời. Cái mương cạn khô bỗng réo lên ùng ục, nước chảy xiết. Cả bãi nháo nhào. Tôi nghe tiếng kêu thất thanh của lũ vật không nơi trú. Gió tốc vào hốc đất, lạnh buốt. Thân tôi run lên bần bật. Và đúng cái đêm khủng khiếp ấy, cái giọng lười năm xưa trỗi dậy lần cuối, mạnh nhất. Thôi, đêm nay nghỉ đi. Bão thế này còn nếp với chả niếc gì. Nằm im co ro chờ sáng một đêm thôi mà. Tôi đã suýt nghe theo. Tôi đã co rúm trong hốc, mặc cho gió quật. Nửa kho cỏ của tôi để ở cái hốc thấp ngoài kia nước đang dâng. Nếu không rời lên cao, sáng mai là trôi sạch. Cả tháng trời tôi lăn lê tích góp, sắp đổ sông đổ bể trong một đêm. Tôi run, tôi sợ ra ngoài kia, gió có thể cuốn tôi đi như cuốn cọng rơm. Nhưng tôi nhớ bác bọ hung, nhớ 3 chữ làm bất chấp. Nhớ cái dáng dạc người của gã ve sầu là đi dưới gốc cây. Nhớ cảnh tôi từng lép bụng dán lưng. Tôi gầm lên với chính mình, át cả tiếng gió nhảy. Việc đã định thì phải làm, run cũng làm, sợ cũng làm. Và tôi lau ra. Trời ơi cái đêm ấy, gió tát vào mặt tôi tới tấp. Mưa xối làm tôi không mở nổi mắt. Tôi bám móng vào đất, lết từng tí một ra cái hốc thấp, ngậm từng hạt cỏ, thang ngược lên hốc cao. 1 hạt, 2 hạt, gió hất tôi ngã. Tôi bò dậy, tha tiếp. Cái chân già run rẩy mà không chịu dừng, nước liếm tới chân tôi, rồi tới bụng tôi. Tôi tha nhanh hơn bất chấp. Tôi làm suốt đêm, run rẩy, ướt sũng, kiệt sức, nhưng tôi làm đúng cái việc tôi đã định làm. Không phải vì tôi gan, mà vì cái nếp đã thành xương thịt, nó không cho tôi buông. Đến khi trời tang tảng sáng mưa ngớt, tôi gục xuống thở. Cái hốc thấp ngoài kia đã chìm trong nước đục ngầu. Nếu đêm qua tôi nằm im, kho của tôi đã theo dòng nước đi mất. Nhưng trên hốc cao, cả gia tài của tôi còn nguyên, ướt nhưng còn nguyên. Cái nếp ngày đã cứu tôi. Lần thứ 2 trong đời, tôi thoát chết, nhưng lần này không phải nhờ ai cứu. Tôi tự cứu mình, bằng những việc nhỏ tôi đã làm đều đặn từng ngày, và bằng cái đêm tôi dám làm bất chấp. Sáng hôm sau, nắng lên, bãi cỏ xác xơ nhưng đã bắt đầu hồi. Tôi bò ra chân dốc. Bác bọ hung vẫn ở đó, ướt mềm mà vẫn đang đẩy cục lên dốc, đều đặn, như chưa từng có cơn bão nào. Bác nhìn tôi, gật đầu. Chỉ một cái gật. Nhưng tôi hiểu, tôi đã thành người của cái nếp ngày rồi. Tôi ngồi xuống cạnh bác, lòng đầy lên một thứ tự hào lạ lẫm. Lần đầu trong đời, tôi không còn là con cào cào búng nhảy lung tung chờ may rủi. Tôi đã chăm chỉ, tôi đã đều đặn, tôi đã có kỷ luật. Và đây là cái nhưng sẽ đẩy tôi vào chương tiếp theo của đời mình. Sáng hôm ấy, khi tôi tha cỏ về, tôi chợt khựng lại giữa đường. Tôi tha cỏ chăm chỉ, ngày nào cũng tha bất chấp. Nhưng tha về đâu? Tôi đang đi hướng nào? Tôi cắm cúi làm rất giỏi, làm rất đều mà tôi chạy vòng vo. Sáng đi hướng đông,
chưa quạt hướng Tây, chiều lại lộn về chỗ cũ. Tôi giống một kẻ chèo thuyền cật lực mà không nhìn bờ chèo khỏe đấy, nhưng cứ xoay tròn giữa dòng. Bác Bọ Hung bác đẩy cục lên dốc. Bác có một cái đích rõ ràng, cái kho trên đỉnh. Còn tôi chăm chỉ mà mù mịt. Tôi có sức rồi, có nếp rồi, có kỷ luật rồi, nhưng tôi không có bản đồ. Và tôi chợt nhận ra, chăm chỉ mà không biết đi đâu, thì cũng chỉ là lạc đường một cách siêng năng. Tôi phải đi tìm cụ Cóc. Tôi phải hỏi cho ra đời tôi, rốt cuộc, đang đẩy cục về phía nào. Nhưng đó là chuyện của chương sau. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 4. Bài học của chương, tự do thật không đến từ cảm hứng bốc đồng, mà đến từ kỷ luật làm đều mỗi ngày. Một cú nhảy không đổi đời ai. Cái đổi đời là việc nhỏ làm đi làm lại, ngày nắng cũng làm, ngày bão cũng làm cho tới khi nó thành xương thịt. Kỷ luật chính là cái đẻ ra tự do. Chiến lược, lập nếp ngày, DMO Daily Method of Operation, và để kỷ luật tạo tự do. Học kỹ ở khóa đánh thức sự giàu có DTSGC, Eagle Cam. Làm thế nào, việc cụ thể 6 việc mỗi ngày, không thiếu việc nào. 1. Rèn thân, sáng dậy tập thể dục cho cơ thể khỏe thân khỏe thì mới đẩy được cục gấp đôi mình. 2. Học hỏi mỗi ngày, đọc nghe học 30 đến 60 phút, một điều mới trong nghề của mình. 3. Làm việc tạo ra tiền, dành ít nhất 2 giờ làm đúng cái việc đẻ ra tiền, với cào cào là tha cỏ tích kho, làm cho ra trò đừng làm lấy lệ. 4. Đọc đếm các con số, mỗi tối xem lại doanh thu, lợi nhuận, dòng tiền, với cào cào là đếm kho còn bao nhiêu, đủ ăn mấy ngày, không đếm thì không biết mình giàu hay nghèo. 5. Tĩnh tâm làm sạch đầu, dành một quãng ngồi yên, lắng cái đầu xuống đầu rối thì tay chân làm bậy. 6. Cuối ngày ghi lại, chép ra việc mình đã làm được hôm nay, ghi 3 điều biết ơn. Và 3 nguyên tắc cốt tử. Ăn con ếch trước, việc khó nhất quan trọng nhất, làm ngay đầu buổi sáng, trước mọi thứ khác. Làm bất chấp cảm xúc, đừng thử cho có, thử thì không bao giờ ra kết quả. Chơi ở cấp độ cao nhất làm bất chấp mệt, chán, sợ bão giông. Hoàn thành hơn hoàn hảo, đừng chờ đủ điều kiện mới làm. Cục méo cũng lăn rồi sửa. Có làm mới có, và nhớ, trì hoãn là kẻ thù số 1 của thành công. Đo lường để biết đang đi đúng. Số ngày làm đủ 6, việc DMO trong tuần, mục tiêu 6 trên 7 ngày. Treo một bảng điểm tự chấm ngay chỗ dễ thấy, tối nào cũng tự cho điểm mình. Con ếch sáng nào cũng được ăn xong trước 9 giờ, nếu quá 9 giờ mà con ếch còn sống, hôm đó coi như thua. Bác Bọ Hung dặn, tao chẳng có phép gì đâu chú. Tao chỉ làm những việc bắt buộc phải làm mỗi ngày, dù trời sập. Cái thằng chờ có hứng mới làm thì suốt đời đứng ở chân thang. Còn cái thằng làm bất chấp thì một ngày kia ngoảnh lại, đã thấy mình đứng trên đỉnh dốc lúc nào không hay. Hết chương 4 sang chương 5, tấm bản đồ vẽ bằng dâu, sao? Chương 5. Tấm bản đồ vẽ bằng dâu. Giờ tôi đã già, 2 cái râu bạc trắng, cụp xuống như 2 sợi cỏ may cuối mùa. Nhưng mỗi lần kể tới đoạn này, tim tôi lại đập rộn lên như thằng cào cào non thuở ấy. Cái buổi tinh mơ, tôi trèo lên gò đất cao nhất thung lũng, và lần đầu tiên trong đời, tôi nhìn thấy. Khoan để tôi kể từ đầu. Sau cái mùa cụ Cóc dậy tôi bỏ tật nhảy cóc, tôi đã khác. Thật đấy, tôi không còn là thằng cào cào hớt hải lao đầu xuống mương nữa. Tôi có kỷ luật rồi. Sáng nào cũng dậy từ lúc sương còn đọng trên lá, chân cẳng tập đều, gặm cỏ đúng bữa, chiều rèn sức bật, tối ngủ sớm. Cả xóm cào cào ai cũng bảo thằng nhảy dạo này chăm thế, chăm nhất vùng. Chăm thì có chăm, nhưng các cháu có bao giờ chạy thật lực, chạy đến mướt mồ hôi, mà cuối ngày ngồi thở dốc lại chẳng biết mình vừa chạy đi đâu chưa? Tôi y như thế. Sáng tôi nhảy sang bờ ruộng đông vì nghe nói cỏ bên ấy non. Trưa nghe đám châu chấu rủ sang bãi Tây có hạt lúa rơi, tôi lại lật đật sang Tây. Chiều thấy con dế khoe gò Bắc mát, tôi lóc cóc lên Bắc. Tối về, chân rã rời, bụng vẫn đói, mà hỏi hôm nay được gì thì được mệt. Tôi chăm, nhưng tôi chạy vòng vo. Chăm như con kiến tha mồi quanh miệng hũ đi cả ngày mà vẫn ở chỗ cũ. Cái mệt của thân thì ngủ một giấc là khỏi. Nhưng có một cái mệt khác,
Nó nằm ở đâu trong lồng ngực, đêm đêm cứ rỉ rả. Tôi nằm trên tàu lá chuối, nghe gió, mà tự hỏi, chăm thế này, để làm gì? Hỏi xong tôi giật mình. Nhỉ, để làm gì? Tôi không trả lời được. Và cái không trả lời được ấy nó đáng sợ hơn cả lúc tôi rơi xuống mương. Hồi rơi xuống mương, tôi sợ chết. Còn bây giờ, tôi sợ một điều lớn hơn, sợ mình sống mà như chưa từng sống. Cứ nhảy, cứ ăn, cứ ngủ, rồi một ngày già khằn, nằm xuống cỏ, chẳng để lại gì, chẳng vì cái gì. Như giọt sương long lanh đấy, rồi tan, chẳng ai nhớ nó từng đậu trên lá nào. Trống rỗng, đúng cái từ ấy. Tôi chăm chỉ trong một cái sự trống rỗng. Tôi mang nỗi trống rỗng ấy đi tìm cụ Cóc. Cụ vẫn ngồi bên gốc chuối, trên tảng đá quen, mắt lim dim như đang ngủ mà thật ra thấy hết. Tôi kể lể một thôi một hồi rằng con chăm lắm rồi cụ ơi, mà sao con thấy hụt hẫng, sao con thấy đời mình nhạt như nước ốc. Cụ Cóc không cười, không mắng. Cụ chỉ hỏi đúng một câu. Cào cào leo dốc giỏi đấy, nhưng con leo lên đỉnh dốc để làm gì? Tôi ngớ ra lại cái câu để làm gì. Tôi ấp úng thì để giàu ạ, để no bụng, để bằng anh bằng em. Cụ gật gù, chậm rãi, no bụng là cái đích của con bò, giàu để khoe là cái đích của con công. Còn con là cào cào, con sinh ra để làm gì? Con đã hỏi mình câu đó bao giờ chưa? Tôi lắc đầu, thật lòng, chưa bao giờ. Con chạy nhanh mà không có đích, thì chạy càng nhanh càng lạc xa, cụ nói, giọng khào khào mà nặng như đá đè. Người đi đường không biết mình đi đâu thì gió thổi hướng nào theo hướng nấy. Con kỷ luật để làm gì, nếu cái kỷ luật ấy không chở con tới một nơi con thật sự muốn tới. Sức mạnh mà không có phương hướng chỉ là sức phá. Rồi cụ ngẩng lên, chỉ cái râu run run về phía cuối thung lũng, nơi có một cái gò đất cao vọng lên, cao nhất vùng, sáng sáng hay phủ sương mù. Mai, Tình mơ, con đừng nhảy. Con trèo lên cái gò ấy. Trèo bằng chân, từng bước một, đừng nhảy phát nào. Lên tới đỉnh, con ngồi xuống, và con nhìn cho kỹ. Rồi con sẽ tự vẽ được cái thứ mà cào cào nào cũng cần, mà chẳng mấy con có một tấm bản đồ cho chính cuộc đời mình. Bản đồ à? Tôi ngơ ngác. Con có biết vẽ đâu cụ. Cụ Cóc nhắm mắt lại, khóe miệng nhếch lên, ai cũng vẽ được. Vẽ bằng râu, vẽ bằng lòng. Lên đó rồi con khắc hiểu. Đêm ấy tôi gần như không ngủ. Và tình mơ hôm sau, khi con gà rừng đầu tiên còn chưa kịp gáy, tôi đã đứng dưới chân gò. Cái gò cao thật, cao hơn mọi thứ tôi từng trèo. Sương phủ trắng, cỏ ướt lạnh chân. Mọi sợi gân trong người tôi đều gào lên nhảy đi. Một cú nhảy lên tận đỉnh cho nhanh, việc gì phải bò. Cái tật cũ, nó chẳng chết hẳn, nó chỉ nằm im chờ lúc tôi yếu lòng. Nhưng tôi nhớ lời cụ, đừng nhảy, trèo. Thế là tôi bấm từng cái chân xuống đất, bíu từng ngọn cỏ, lê từng tấc một lên cái dốc dựng đứng. Trượt, bám lại trượt, lại bám. Dầu tôi quệt vào gai cỏ rách cả, bụng cào xuống đá rát bỏng. Đi được nửa dốc thì hai chân run như cày sấy, tôi muốn buông xuôi quá chừng. Hay là nhảy đại một cú. Cái giọng quen thuộc lại thì thầm. Tôi cắn răng. Không, lần này tôi sẽ lên tới đỉnh bằng đôi chân thành thật của mình. Càng lên cao, gió càng mạnh, không khí càng loãng, mà lạ thay lòng tôi càng tĩnh. Tôi nghe rõ tiếng tim mình. Tôi nghe rõ từng hơi thở. Cái thằng cào cào hớt hải ngày nào, lần đầu tiên, đi chậm rãi mà chắc chắn. Và rồi, tôi lên tới đỉnh. Trời ơi! Tôi không có lời nào tả cho đủ. Để tôi thử. Tôi ngoi lên khỏi ngọn cỏ cuối cùng, đặt chân lên mỏm cao nhất, ngẩng mặt và cả thế giới mở ra dưới chân tôi. Đúng lúc ấy, mặt trời lên. Một vệt vàng rực bửa ngang chân trời, rồi cả vầng dương đỏ ối từ từ nhô lên sau dãy tre xa, hắt ánh sáng tràn xuống thung lũng. Sương tan dần thành khói bạc bay là. Và tôi thấy hết. Lần đầu tiên trong đời, tôi thấy toàn bộ cái thung lũng mà tôi đã sống. Kìa cái con mương từng suýt nuốt chửng tôi từ trên cao nhìn xuống nó bé tí, chỉ là một sợi chỉ bạc ngoằn ngoèo. Cả đời dưới đất tôi tưởng nó là cả một vực thẳm khổng lồ. Hóa ra nó bé thế thôi sao?
kìa bờ đông cỏ non, bãi tây lúa rụng, gò bắc mát rượi bao nhiêu nơi tôi từng cắm cổ chạy tới chạy lui suốt mấy mùa. Từ dưới đất, mỗi nơi là một thế giới riêng, cách nhau xa lắc. Từ trên này, tôi thấy chúng nối với nhau bằng những lối mòn, thấy chỗ nào liền chỗ nào, thấy đi đường nào là gần, đường nào là vòng. Cả cái mê cung làm tôi quay cuồng bấy lâu, từ trên cao, hóa ra có lối ra rõ ràng. Tôi đứng đó, gió lồng lộng thổi tung hai cái râu, nước mắt tự nhiên ứa ra không phải vì buồn, mà vì một thứ gì đó vỡ òa trong ngực, ấm và sáng như chính mặt trời kia. Thì ra suốt bao lâu nay tôi khổ, không phải vì tôi lười, không phải vì tôi yếu, mà vì tôi đứng quá thấp. Tôi sống cả đời, dán bụng xuống đất nên tôi chỉ thấy ngọn cỏ trước mũi, thấy miếng ăn trước mắt và tôi tưởng đó là tất cả. Tôi chưa bao giờ trèo lên đủ cao để nhìn thấy cả cuộc đời mình một lần. Đẹp chứ? Tôi giật mình. Trên một nhánh cỏ lau cao chót vót cạnh tôi, một chú chuồn chuồn ớt đỏ rực đang đậu, đôi cánh mỏng như tơ ánh lên trong nắng sớm. Chú nghiêng cặp mắt to tròn long lanh, nhìn tôi cặp mắt nhìn được cả bốn phương tám hướng cùng lúc. Anh là ai à? Tôi lắp bắp. Ta là kẻ suốt đời bay cao, chú chuồn chuồn cười, giọng nhẹ như gió. Cào cào các cậu nhảy giỏi, nhưng nhảy lên rồi lại rơi xuống, nên các cậu chỉ thấy đời mình từng khúc một. Còn ta bay cao, ta ở trên này lâu, ta nhìn thấy cả con đường. Cụ cóc nhờ ta lên đây đợi cậu đấy. Tôi sững người. Cụ cóc tính cả rồi. Chuồn chuồn ớt khẽ vẫy cánh, chỉ ra khắp thung lũng đang rạng dần dưới nắng. Cậu nhìn thấy hết rồi đúng không? Giờ ta hỏi cậu vài câu. Đừng trả lời ta, trả lời chính cậu thôi. Tôi gật. Câu thứ nhất, chú nói chậm rãi. Nếu trước khi nhắm mắt, cậu được làm hết, được thấy hết, được có hết mọi thứ cậu hằng ao ước thì đó là những gì? Đừng giấu, đừng sợ tham. Cứ kể ra hết, một mạch, đừng dừng lại nghĩ đúng sai. Và lạ lùng làm sao đứng trên đỉnh gò, lòng đang mở toang như cánh cửa, tôi cứ thế tuôn ra. Tôi muốn một tổ ấm bên gốc tre, lót đầy cỏ thơm. Tôi muốn được ăn no, không phải lo cái đói rình rập mỗi sáng. Tôi muốn đôi chân khỏe nhất vùng. Tôi muốn đi tới tận cuối thung lũng kia, nơi tôi chưa từng đặt chân. Tôi muốn có bạn đời, có đàn con. Tôi muốn dạy bọn cào cào non biết trèo. Tôi muốn, cứ thế, hết điều này đến điều khác trào ra. Có điều bé tí như một ngọn cỏ ngọt, có điều lớn tay trời. Tôi không đếm nổi nữa 10, rồi mấy chục, rồi nhiều tới mức tôi thôi đếm. Cả trăm điều tôi muốn làm, muốn có, muốn thành, trước khi đời tôi kết thúc. Kể xong, tôi thở hổn hển mà nhẹ bẫng. Lần đầu tôi biết mình thật sự muốn gì. Bấy lâu tôi chạy vòng vo chính vì tôi chưa từng dám ngồi xuống hỏi mình câu ấy. Chuồn chuồn ớt gật gù, tốt. 100 điều ước ấy chính là để cậu biết cậu trèo dốc, cậu làm giàu, để làm gì? Không có nó, làm giàu chỉ là con số. Có nó rồi, mỗi giọt mồ hôi của cậu đều có một gương mặt để hướng về. Giờ là câu thứ hai, chuồn chuồn nói, và giọng chú bỗng trầm hẳn xuống, nghiêm trang như tiếng chuông xa. Câu này lớn nhất. Câu này, nếu cậu trả lời được, cả cuộc đời cậu sẽ có một cái neo không bão nào giật nổi. Tôi nín thở. Trong cả trăm điều ước kia, phần lớn là cho cậu, no bụng cho cậu, chân khỏe cho cậu, tổ ấm cho cậu. Tốt thôi, chẳng có gì sai. Nhưng chú nhìn thẳng vào mắt tôi, một ngọn lửa chỉ sưởi ấm cho mình nó thì cháy chẳng được bao lâu. Ngọn lửa cháy bền nhất là ngọn lửa sưởi ấm cho kẻ khác. Nên ta hỏi cậu, cào cào nhảy ơi, cậu sinh ra trên cõi đời này là để phục vụ AI. Câu hỏi ấy giáng vào tôi như một tia chớp. Phục vụ ai? Không phải tôi muốn gì cho tôi, mà là tôi sống vì ai ngoài tôi. Tôi lặng đi, gió thổi, mặt trời lên cao thêm một chút. Và rồi, từ một nơi sâu thẳm mà chính tôi cũng không ngờ, một hình ảnh hiện lên rõ mồn một, cái con mương bạc ngoằn ngoèo dưới kia. Cái mương từng suýt giết tôi. Tôi nhớ lại cái buổi chiều kinh hoàng ấy, nhớ cái cảm giác chới với, nước ngập miệng, bốn chân quẫy đạp vô vọng, tưởng đời mình chấm hết trong vũng bùn. Nếu hồi đó không có cụ cóc, và tôi chợt nghĩ có bao nhiêu chú cào cào non ngoài kia, ngay lúc này, đang lao đầu xuống những cái mương như thế. Bao nhiêu đứa hớt hải, ham nhảy, không ai chỉ đường, rồi chết đuối trong chính cái mương mà lẽ ra chỉ cần một bàn tay kéo lên, một lời chỉ lối
là thoát. Và nó đến điểm B của đời tôi. Nó đến không phải như một ý nghĩ, mà như một cơn rùng mình từ chân tới ngọn râu. Tôi sinh ra để kéo những chú cào cào non ra khỏi cái mương mà tôi từng rơi. Để dạy chúng trèo thay vì nhảy ẩu. Để mỗi sáng tinh mơ, dắt từng đứa lên đỉnh gò này, cho chúng thấy cái thung lũng rộng lớn dưới chân, cho chúng biết đời chúng có thể lớn tới nhường nào. Tôi sẽ làm giàu thật giàu, không phải để cái bụng tôi no, mà để tôi đủ sức, đủ của, đủ thời gian mà dắt được thật nhiều chú cào cào non đi qua những cái mương của đời chúng. Tôi bật khóc, lần này khóc nức nở, vì tôi biết đây rồi. Cái đích này, nếu đạt được, thì tôi có nằm xuống cũng mãn nguyện. Cái đích này lớn hơn tôi, sống lâu hơn tôi, nó kéo tôi về phía trước như nam châm kéo mạt sắt. Đấy, chuồn chuồn ớt thì thầm, mắt cũng long lanh. Cậu vừa tìm thấy điểm B lớn của đời mình. Cái đích vượt khỏi cái bụng của cậu. Người ta gọi đó là lẽ sống. Có nó rồi, cậu sẽ không bao giờ còn hỏi chăm để làm gì nữa. Vì giờ cậu biết rồi. Mặt trời đã lên hẳn, cả thung lũng vàng rực. Nhưng chuồn chuồn vỗ cánh, lẽ sống là cái đích cuối trời. Còn từ chỗ cậu đang đứng tới đó là cả một quãng đường dài. Muốn đi, cậu phải biết hai thứ, cậu đang đứng ở đâu, và cậu muốn tới đâu trước đã biết rõ hai điểm ấy, nối một đường thẳng, là cậu có lối đi. Người ta gọi chỗ cậu đang đứng là điểm A, chỗ cậu muốn tới là điểm B. Hạnh phúc, suy cho cùng, chỉ là cái khoảng cách cậu rút ngắn được từ A tới B. Tôi nhìn xuống điểm A của tôi đây rồi, rõ mồn một con cào cào đã có kỷ luật, chân đã cứng, nhưng túi vẫn rỗng không, chưa tự kiếm nổi một hạt tóc nào bằng sức chủ động của mình, chưa có tổ riêng, chưa dạy được ai. Giờ, chuồn chuồn nói, trong cả trăm điều ước, cậu đừng ôm hết một lúc. Tham quá thì gãy. Cậu chọn ra 4-5 điều thôi, những điều cậu phải làm xong ngay mùa tới mùa này thôi, để bước được bước đầu tiên về phía điểm B lớn. Chọn đi. Tôi nhắm mắt, và lần này, không vòng vo nữa, tôi chốt. Mùa tới, tôi phải kiếm được hạt thóc đầu tiên bằng chính sức chủ động của mình, không phải nhặt may rủi, mà do tôi chủ động làm ra. Tôi phải dựng được cái tổ đầu tiên bên gốc tre. Tôi phải đi cho tới được cuối thung lũng phía đông, nơi tôi chưa từng đặt chân. Và tôi phải dạy cho được một chú cào cào non đầu tiên biết trèo dốc. 4 điều. Rõ ràng đong đếm được. Mỗi điều, tôi đều thấy rõ vì sao tôi muốn nó hạt thóc đầu tiên để tôi tin mình kiếm được. Cái tổ để tôi có gốc rễ, chuyến đi để tôi mở mắt, và chú cào cào non đầu tiên đó là viên gạch đầu của cái lẽ sống lớn kia. Giỏi. Chuồn chuồn gật. Mà này muốn tới đích nhanh, đừng mò mẫm một mình. Cái gì cậu muốn làm ngoài kia thể nào cũng có kẻ đã làm được rồi. Kiếm hạt thóc ư? Có con kiến tha mồi giỏi nhất bãi đấy. Dựng tổ ư? Có chị ong xây tổ khéo nhất vùng. Cậu tìm những hình mẫu ấy, dán mắt vào mà học, ăn ngủ với cách họ sống, bắt chước tới khi thành của mình. Rồi mỗi ngày cậu lại làm mạnh hơn một chút, nhiều hơn một chút. Cứ thế, đường dài mấy cũng tới. Tôi trèo xuống gò khi mặt trời đã lên cao, nhưng tôi xuống không giống lúc lên. Lúc lên, tôi là một con cào cào trống rỗng, chăm chỉ trong vô định. Lúc xuống, trong đầu tôi là cả một tấm bản đồ. Tối ấy, tôi làm cái việc mà cả đời tôi không quên. Tôi tìm một mảng đất sét phẳng mịn bên bờ ruộng, và bằng chính hai cái râu của mình, tôi khắc lên đó tấm bản đồ cuộc đời tôi. Trên cùng, tôi khắc lẽ sống hình một con cào cào lớn đang chìa chân kéo một con cào cào non lên khỏi cái mương. Bên dưới, tôi khắc những phẩm chất tôi nguyện rèn bền gan, thành thật, can đảm. Rồi tôi khắc 4 cái mục tiêu của mùa tới, mỗi cái một vạch. Và tôi dựng cái mảng đất sét ấy lên, ngay cửa tổ tạm, chỗ sáng nào mở mắt ra tôi cũng thấy đầu tiên. Hôm sau, trời vừa hửng, tôi tỉnh dậy. Và lần đầu tiên trong đời, tôi không hỏi hôm nay nhảy đi đâu. Tôi nhìn lên tấm bản đồ vẽ bằng râu, hít một hơi đầy lồng ngực, và tôi chạy có hướng. Ôi cái cảm giác ấy, vẫn đôi chân ấy, vẫn con đường ấy, vẫn cỏ ấy xương ấy, mà khác hẳn. Trước kia, tôi chạy mà như lá bị gió cuốn. Giờ tôi chạy như mũi tên rời dây cung có đích, có lực, có lẽ. Mỗi bước chân đều có nghĩa mệt mà sướng tận trong tủy. Cụ Cóc nói đúng. Kỷ luật mà tôi học được ở mùa trước,
Nó chỉ là cỗ xe, còn tấm bản đồ này mới là con đường. Có xe tốt mà không có đường thì chạy lòng vòng tới chết. Có đường rồi, cỗ xe kỷ luật của tôi mới thật sự lăn bánh về một nơi đáng tới. Nhưng tôi vừa chạy vừa nghĩ có hướng rồi, có kỷ luật rồi, vẫn còn thiếu một thứ. Cái thứ trần trụi nhất, thóc. Cái tổ không tự dựng bằng mơ ước, chuyến đi không nuôi bằng lý tưởng suông. Muốn đi tới điểm B, trước hết tôi phải kiếm cho được đồng thóc đầu tiên do chính tay mình làm ra, và quan trọng hơn, phải biết giữ nó, đừng để nó tuột đi như bao lần trước. Mà chuyện kiếm đồng thóc đầu tiên, rồi chia nó vào 6 cái lọ ra sao cho nó đẻ ra thóc nữa thì lại là chuyện của cái mùa sau. Để tôi kể các cháu nghe ở chương tới. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 5. Bài học của chương: chăm chỉ mà không có đích đến thì chỉ là chạy vòng vo cho mệt. Sức mạnh không có phương hướng chỉ là sức phá. Trước khi cắm cổ chạy, phải trèo lên đủ cao để nhìn thấy cả cuộc đời mình một lần và vẽ ra tấm bản đồ riêng. Chiến lược: vẽ bản đồ cuộc đời và chốt mục tiêu, tìm điểm B. Học kỹ ở khóa LTVM, lập trình vận mệnh, DTSGC, đánh thức sự giàu có. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Viết ra 100 ước mơ trong một mạch mọi điều bạn muốn làm, muốn có, muốn thành trước khi nhắm mắt. Đừng dừng lại phán xét đúng sai, viết cho biết mình làm giàu để làm gì. 2. Trả lời câu hỏi tối thượng: tôi sinh ra để phục vụ AI, tìm cái điểm B lớn, vượt khỏi bản thân. Cái đích mà đạt được thì chết cũng cam lòng. Đó là động lực bền nhất đời người. 3. Xác định thật rõ điểm A, mình đang đứng ở đâu, lúc này sức của mối quan hệ, và điểm B mình muốn tới đâu. Hạnh phúc là khoảng cách bạn rút ngắn được từ A tới B. 4. Từ 100 ước mơ, chọn 4 năm mục tiêu phải xong mùa năm này, viết cụ thể đong đếm được, rồi treo lên tường nơi mỗi sáng mở mắt là thấy. 5. Áp 5 bước đạt mục tiêu, làm rõ điều mình muốn, cụ thể, đo được, lý giải tại sao đến mức biến mong muốn thành khát khao, tìm hình mẫu đã đạt được điều đó, đắm chìm vào cách sống của họ, tăng cường độ và tần số mỗi ngày. Đo lường để biết đang đi đúng. Có danh sách 100 ước mơ đã viết xong, và 4 đến 5 mục tiêu nằm treo nơi thấy mỗi ngày. Mỗi mục tiêu đều có một câu tại sao đủ mạnh để kéo bạn dậy lúc nản. Trả lời được rõ ràng câu tôi sinh ra để phục vụ ai chỉ trong một hơi thở. Mỗi tuần ngồi lại soi tiến độ từng mục tiêu một lần. Cụ cóc dặn con chạy nhanh tới đâu cũng vô ích nếu con chạy mà không biết mình về đâu. Trèo lên cao mà nhìn cho rõ cái đích rồi hẵng chạy. Người không có bản đồ thì cả khu vườn này là mê cung. Kẻ có bản đồ thì mê cung nào cũng có lối ra. Hết chương 5 sang chương 6, đồng tiền, chủ động đầu tiên và 6 cái lọ, sao? Chương 6. Đồng tiền, chủ động đầu tiên và 6 cái lọ. Giờ tôi đã già. Cái chân sau từng giúp tôi nhảy xa nhất xóm cỏ may nay đã mỏi, ngồi co lại dưới gốc dạ mà nhìn nắng chiều rớt xuống bờ mương, đúng cái bờ mương ngày xưa, suýt nuốt mạng tôi. Vậy mà mỗi lần kể tới đoạn này, lòng tôi lại nóng ran như con dế vừa được mặt trời hong. Bởi đây là đoạn tôi kiếm được đồng tiền, chủ động đầu tiên trong đời, và suýt nướng sạch nó trong một đêm. Để tôi kể đàng hoàng. Sau cái đận cụ cóc kéo tôi lên khỏi mương, sau những ngày tôi ngồi vẽ ra điểm B cái đích đời mình, cái kho cỏ tôi muốn có, con cào cào tôi muốn thành, tôi không còn là thằng nhảy nhảy bừa nữa. Tôi có hướng, tôi có kỷ luật. Sáng nào cũng dậy trước khi sương tan, về dâu cho thẳng, rồi tự hỏi hôm nay mình bò được mấy phân về phía điểm B. Nhưng có hướng mà cái bụng vẫn lép. Mộng to mà túi rỗng thì mộng cũng chỉ là gió. Tôi hiểu ra một điều cay đắng mà thật, muốn leo nấc thứ nhất của con dốc, trước hết phải có đồng tiền của chính mình. Không phải cỏ xin được, không phải hạt nhặt may, mà là tiền đổi bằng mồ hôi, đồng tiền chủ động đầu tiên. Hồi ấy tôi chưa biết gọi tên nó như thế. Tôi chỉ biết bụng đói thì phải làm. Tôi đi tìm việc. Cào cào thì biết làm gì. Tôi có đôi chân khỏe, cái lưng dẻo, và quan trọng nhất tôi không còn sĩ diện. Thằng nhảy ngày xưa thà nhịn đói chứ không chịu khom lưng. Thằng nhảy bây giờ hiểu rằng khom lưng đúng việc thì chẳng nhục gì, nhục là cứ ưỡn ngực mà rỗng ruột. Tôi mò sang bãi đất nhà bác Kiến đen.
Bác Kín là tay làm ăn có tiếng cả vùng. Kho của bác chất hạt cao như núi, đàn thợ ra vào nườm nượp. Mùa ấy trời sắp mưa, bác đang cuống lên vì cả một luống hạt kê phơi dở ngoài bãi, mà quân của bác thì khiêng không kịp. Bác cho cháu khiêng, tôi nói, cháu chân khỏe, nhảy một cái bằng Kín bò 10 bước. Bác trả cháu bằng hạt cũng được, cỏ non cũng được. Bác Kín ngước đôi râu lên, xòm tôi từ đầu tới chân. Cái nhìn của kẻ từng bị lừa nhiều nên đo người kỹ. Khiêng được bao nhiêu ăn bấy nhiêu. Lười một cái là nghỉ. Chịu không? Chịu. Trời ơi, cái buổi chiều đó, tôi vác từng bông kê trên lưng, nhảy băng qua vũng, qua rãnh đổ vào kho bác Kín. Nắng đổ lửa rồi mây kéo đen kịt, gió giật từng cơn bão mưa. Lưng tôi rách mấy đường gai cào, chân rớm nhựa cỏ. Đám kiến thợ ban đầu nhìn tôi khinh khỉnh cào cào mà đòi làm như kiến, nhưng tới khi thấy tôi nhảy một phát qua cả cái rãnh chúng phải bò vòng, chúng im. Có đứa còn lẽo đẽo bắt trước, ngã chồng vó. Tôi làm tới khi giọt mưa đầu tiên rơi xuống. Cả luống kê vào kho an toàn. Bác Kín thở phào, vuốt râu, rồi đong cho tôi một phần hạt phần công của tôi. Tôi bưng nhúm hạt kê trong hai càng, đứng dưới mái lá run run. Không phải run vì lạnh, mà vì đây là lần đầu tiên trong đời tôi cầm thứ do chính mình làm ra. Không xin, không nhặt, không ăn may. Mồ hôi tôi, sức tôi đổi thành cái này. Nhỏ thôi một nhúm, nhưng nặng như cả bầu trời. Cụ Cóc về sau nghe tôi kể, gật gù, đó, con vừa làm cái việc quan trọng nhất của nấc thứ nhất rồi đấy. Đời chia làm hai hạng, hạng ngồi than số và hạng đứng dậy đổi sức lấy miếng ăn. Muốn giàu, trước hết phải biết tự mình tạo ra đồng tiền đã. Tiền trên trời không rơi xuống cào cào lười đâu, con ạ. Từ buổi đó, tôi làm như điên. Sáng khiêng hạt cho bác Kín, chưa dọn lối mòn cho họ hàng, nhà mối chỗ nào sạt lở, tôi nhảy tới san. Chiều đưa đò, phải đưa đò. Cái vũng nước sau xóm, mùa mưa ngập, chị ong với mấy bác bọ rùa muốn qua bên kia hái phấn mà ngại ướt cánh. Tôi vớ được tàu lá chuối khô, kết lại làm bè, dùng chân đẩy đưa khách qua vũng. Mỗi chuyến lấy công vài hạt phấn, dăm sợi cỏ ngọt. Người ta bắt đầu gọi tôi là thằng nhảy chịu khó. Ôi cái tên ấy, nghe sướng cả tai. Hơn hẳn cái tên thằng nhảy rơi mương hồi nào. Cứ thế, cái kho con của tôi một cái hốc khô dưới gốc dạ bắt đầu có cỏ, có hạt. Lần đầu trong đời tôi nhìn vào chỗ cất của mà thấy nó nhiều hơn hôm qua. Các cụ nói chẳng sai, Kín tha lâu cũng đầy tổ. Tôi tha từng hạt, từng sợi, mà lòng phơi phới. Nhưng và đây mới là chỗ tôi muốn các cháu nghe cho kỹ. Đúng lúc cái kho vừa kha khá, đời liền thử tôi một cú. Gã ve sầu xuất hiện. Các cháu biết ve sầu rồi đấy. Suốt mùa hè chỉ có hát, đẹp mã, giọng ngọt, cánh trong veo, đậu trên cành cao nhất mà ca như thể cả khu vườn này là sân khấu của riêng gã. Gã chẳng tích cóp gì, sất tích làm gì cho nặng cánh, gã bảo. Một chiều, gã xà xuống chỗ tôi đang đẩy bè, cười rộn ràng. Ê, thằng nhảy chịu khó. Nghe nói dạo này mày khá lắm hả? Kho đầy phết rồi chứ gì. Tôi cười khiêm tốn. Gã vỗ vai tôi đùng đốc. Tối nay hội cỏ lau. Tao với lũ châu chấu bên đồng mở tiệc. Có sương mật, có nhụy hoa lên men, có cả dàn nhạc dế. Mày phải tới. Kiếm được thì phải hưởng chứ. Dành dụm chi cho khổ cái thân. Mày tưởng tha hạt vào hốc thì hạt biết đẻ ra hạt á ngu, đời cào cào được mấy mùa mưa, vui được ngày nào hay ngày nấy. Lũ châu chấu xúm lại, đứa nào đứa nấy bóng mượt, cười nha răng đi đi. Cỗ bàn linh đình lắm. Một đêm thôi mà hết thì mai kiếm tiếp. Tôi nghe mà, trời ạ, tôi nghe mà bùi tai kinh khủng. Các cháu phải hiểu, lúc đó tôi mệt như lưng đầy vết gai, chân chai sạn. Cả mấy tuần cắm mặt làm, chưa được một bữa ra hồn. Mà gã ve sầu vẽ ra cảnh đó nghe sướng làm sao, ánh trăng, sương mật, nhạc dế réo rắt, mình là khách quý. Cái kho của tôi, nếu mang ra đãi một đêm là hết veo, nhưng một đêm ấy oai biết mấy. Tôi đứng giữa vũng nước, một càng còn cầm mái chèo lá chuối, lòng giằng co như bị hai con kiến kéo hai hướng. Một bên gào, hưởng đi, mày xứng đáng, làm trâu làm bò mãi để làm gì. Một bên thì thầm cái giọng ồm ồm quen thuộc của cụ Cóc leo thang, chẳng có món nhảy cóc,
con ạ. Đêm đó tôi mất ngủ. Tôi bò ra cửa hốc, ngồi nhìn cái kho nhỏ của mình dưới ánh trăng. Từng hạt kê, từng sợi cỏ ngọt, từng nhúm phấn mồ hôi mấy tuần. Đằng kia, gió đưa lại tiếng nhạc dế, tiếng cười the thé của lũ châu chấu. Đám lửa đom đóm bên đồng cỏ lau sáng rực, nhấp nháy như trêu ngươi. Chân tôi đã nhấc lên mấy lần rồi lại đặt xuống. Tôi nhớ cái mương, nhớ cái cảm giác chìm nghỉm, bùn tràn vào miệng, tưởng đời tàn. Hồi đó tôi nghèo vì cái gì? Vì tôi cứ thấy sướng là lao theo, thấy vui là nhảy bừa, chẳng nghĩ tới ngày mai. Cào cào chết đói, không phải vì kiếm không ra ăn, mà vì kiếm được bao nhiêu nướng sạch bấy nhiêu. Gã ve sầu hát hay thật, nhưng tôi chợt nghĩ hết mùa hè này, khi gió bấc về, gã sẽ ra sao? Giọng ca có đổi được lấy một hạt kê khi đồng khô cỏ cháy không? Tôi rùng mình. Và ngay trong đêm đó, dưới ánh trăng, tôi nhớ tới một điều cụ Cóc từng nói mà hồi đó tôi nghe tai này lọt tai kia. Cụ bảo kiếm được tiền mới xong một nửa, nửa còn lại là biết chia đồng tiền cho khôn. Đồng tiền không chia thì như nước không bờ chảy đi đâu hết, chẳng đọng lại giọt nào. Tiệp, phải rồi, chia. Sáng hôm sau, tôi không sang hội cỏ lau. Tôi ngồi trước cái kho và làm một việc mà cả đời sau tôi biết ơn chính mình vì đã làm. Tôi nhặt về 6 cái vỏ ốc, kỳ cọ cho sạch, làm thành 6 cái lọ nhỏ, xếp bên cạnh cái kho. 6 cái lọ của đời tôi. Rồi tôi mang hết chỗ cỏ hạt kiếm được ra, chia vào 6 cái lọ theo một tỷ lệ mà về sau cụ Cóc gật đầu khen là đúng phép. Để tôi kể các cháu nghe tôi chia thế nào, vì chính cái cách chia này đã cứu đời tôi, hơn cả cú nhảy nào. Lọ thứ nhất, lọ đẻ trứng. Tôi bỏ vào đây 10%. Đây là lọ thiêng. Cụ Cóc dặn đi dặn lại, lọ này không bao giờ được đụng tới để ăn. Cỏ hạt trong đây chỉ dùng để đẻ ra cỏ hạt khác, để dành làm vốn, sau này đem gieo, đem cho vay lấy lãi, đem nuôi cho nó sinh sôi. Đây là con gà mái của con, cụ nói, ai đói mấy cũng không thịt gà mái đẻ. Thịt nó là hết trứng. Tôi khắc cái lọ này một dấu riêng, tự thề độc, dù có chết đói tôi cũng không bới lọ đẻ trứng ra ăn. Lọ thứ hai, lọ mài giũa, lại 10%. Lọ này để dành đi học cách khôn của người khác. Đổi cỏ lấy buổi nghe cụ Cóc giảng, lấy mánh của bác Kiến, lấy nghề của ai đó giỏi hơn mình. Hồi đó tôi chưa thấm, chỉ thấy tiếc đang đói còn bỏ cỏ đi học. Nhưng sau này tôi mới hiểu, cái vốn sinh lãi nhất đời cào cào là cái vốn bỏ vào chính cái đầu mình. Cỏ ăn hết thì hết, cái khôn học được thì ở với mình tới chết. Lọ thứ ba, lọ cái bụng. Lọ này to nhất, 55%. Đây là lọ nuôi thân, ăn, ở đi lại, sống qua ngày. Cụ Cóc dặn, lọ này phải đủ, nhưng đừng phình. Nhiều thằng cào cào cứ để cái bụng nuốt hết, rồi 5 lọ kia chẳng còn gì. Bụng no mà đời rỗng. Tôi gật. Tôi nhìn lại mình, bấy lâu nay tôi có mấy thứ phí phạm cái tổ tôi đang ở xa chỗ làm. Ngày nào cũng tốn sức nhảy đi nhảy về. Tôi quyết rời tổ về gần bãi Bác Kiến. Bớt được một khoản hao. Cụ gọi đó là cắt tiêu sản, cắt những cái cứ ngốn của mình mà chẳng đẻ ra gì. Lọ thứ tư, lọ phòng thân, 10%. Lọ này để mua sắm, sửa sang, lo những việc lặt vặt và phòng khi trái gió trở trời. Mùa mưa ngập, mùa bấc đói, con cào cào khôn phải có cái dắt lưng. Trời nắng phải để dành cho ngày mưa, cụ nói đợi mưa rồi mới lo thì ướt cả lũ. Lọ thứ năm, lọ vui sướng, 10%. À, tới lọ này tôi mới giật mình. Cụ Cóc không hề bắt tôi sống khổ hạnh như con mọt. Lọ này bắt buộc phải tiêu cho hết tiêu vào việc sướng. Con phải biết tự thưởng cho mình, cụ cười, để cái thân nó biết làm lụng là có ngày được hưởng. Cào cào nào chỉ biết cày mà chẳng biết vui, sớm muộn cũng chán mà bỏ cuộc. Nhưng vui trong lọ thứ năm, chứ đừng moi 4 lọ kia ra mà vui. À ra thế, hóa ra cái đêm hội cỏ lau, nếu tôi đi bằng đúng lọ vui sướng 10% thì chẳng sao cả. Cái dại là định nướng cả kho vào một đêm. Vui có phần, chứ không vui mù quáng. Lọ thứ 6, lọ tấm lòng, 5%. Lọ này để cho đi. Lúc đầu tôi ngơ ngác, cháu còn nghèo mà cụ bắt cháu cho. Cụ Cóc nghiêm mặt, chính vì nghèo mới phải tập cho. Con cho đi, con mới thấy mình có dư, mà cái cảm giác có dư đó nó kéo cái dư thật về cho con. Vả lại ngày con rơi mương,
Nếu ta tiếc công không kéo con lên, thì giờ này còn ai ngồi nghe ta nói. Câu đó làm tôi lặng đi. Phải, tôi sống tới hôm nay là nhờ một kẻ chịu cho đi. Lọ tấm lòng, tôi coi trọng ngang với lọ đẻ trứng không bao giờ bỏ. Chia xong 6 cái lọ, tôi ngồi thở. Lạ lắm các cháu ạ. Cái kho không to thêm tí nào vẫn từng ấy cỏ hạt. Nhưng lòng tôi nhẹ hẳn, sáng hẳn. Như thể mỗi đồng cỏ của tôi giờ đều có chỗ đứng, có việc làm, biết nó đi đâu về đâu. Không còn cái cành kiếm được là lo nó chảy mất. Đêm hội cỏ lau, tôi vẫn nghe tiếng nhạc vọng lại. Nhưng tôi nằm trong hốc, một càng gác lên cái dấu khắc của lọ đẻ trứng, ngủ ngon chưa từng có. Mấy hôm sau gặp lại, gã ve sầu cười khẩy, tiếc hùi hụi nhé. Hôm đó vui dã man đồ keo kiệt. Tôi chỉ cười. Tôi không keo kiệt lọ vui sướng của tôi tháng đó, tôi tiêu hết sạch, đãi mình một bữa xương mật ngon lành ra trò. Tôi chỉ không ngu, khác nhau ở chỗ ấy. Rồi mùa gió bấc về thật, đồng cỏ lau xác xơ. Tôi nghe nói gã ve sầu co ro đói lạ, đi gõ cửa từng nhà xin ăn. Lũ châu chấu tiệc tùng đêm nào tản đi đâu mất, còn tôi cái kho của tôi vẫn đứng đó. Lọ đẻ trứng đã bắt đầu sinh lãi, số cỏ tôi cho nhà mối vay hồi hè, chúng trả thêm phần ngọt. Lần đầu tôi hiểu thế nào là cỏ đẻ ra cỏ, đồng tiền tự nó lớn lên trong lúc mình ngủ. Tôi đã đứng vững trên nấc thứ nhất của con dốc, bằng chính đôi chân mình. Hôm cụ Cóc ghé thăm, nhìn 6 cái lọ của tôi xếp ngay ngắn, từng lọ một dấu riêng, cụ ngồi im rất lâu. Rồi cụ vỗ nhẹ lên lưng, tôi cái lưng giờ đã cứng cáp, đầy sẹo gai mà tôi tự hào. Giỏi, con đã qua nấc 1 rồi đó, nhảy ạ. Con biết tự kiếm ra đồng tiền chủ động, con biết chia nó cho khôn, kho con tự lớn lên. Phần đông cào cào cả đời không qua nổi nấc này, không phải vì kiếm ít, mà vì không giữ được đồng nào. Tôi sướng rơn, tưởng cụ sẽ chỉ luôn cách bay lên đỉnh dốc. Nhưng cụ nhìn lên con dốc cao vời, rồi quay lại giọng trầm xuống. Nhưng con nghe đây, nấc 1, con leo bằng sức, đổi sức lấy ăn thì được miếng ăn, nhưng con chỉ có một cái lưng một đôi chân sức cào cào có hạn. Khiêng tới chết cũng chỉ giàu tới đó thôi. Muốn lên nấc 2, sức không đủ nữa đâu con. Con phải học một cái nghề kiếm ra tiền. Tôi ngẩng lên, nghề gì hở cụ? Nghề nào kiếm tiền nhanh nhất ạ? Cụ Cóc cười, đôi mắt lồi sáng quắc dưới nắng chiều, buông từng tiếng một như đóng đinh vào lòng tôi. Nghề kiếm ra tiền nhanh nhất trần đời này, con ạ là nghề bán hàng. Gió bấc thổi qua bờ dạ, tôi nghe tim mình đập thình thịch. Một cánh cửa mới vừa hé ra trước mặt. Nhưng đó là chuyện của phần 2. Để tôi thở một hơi đã, các cháu. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 6. Bài học của chương, kiếm được đồng tiền, chủ động đầu tiên mới xong một nửa, nửa còn lại là chia đồng tiền cho khôn. Tiền không chia thì như nước không bờ chảy đi hết, chẳng đọng giọt nào. Chiến lược, đồng tiền chủ động đầu tiên và chia 6 cái lọ. Ở nấc thứ nhất, hãy tăng thu nhập chủ động trước, đổi sức trên giờ lấy tiền bằng việc tử tế và cắt tiêu sản, chưa vội đầu tư lớn. Mỗi đồng thu vào đều chia ngay vào 6 lọ theo tỷ lệ cố định. Học kỹ ở khóa DTSGC, đánh thức sự giàu có. Ghi nguồn, phương pháp 6 cái lọ, hệ thống quản lý tiền GRS, có nguồn gốc từ T. Harvey Kerr, tác giả cuốn Bí mật tư duy triệu phú, Secret of the Millionaire Mind. Phần trình bày ở đây là cách diễn giải, Việt hóa và ứng dụng của tác giả. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Tạo tăng nguồn thu chủ động ngay tháng này, nhận thêm một việc tử tế đổi sức giờ lấy tiền, làm thêm, nhận khoán, bán sức lao động có ích. Cùng lúc, cắt một tiêu sản, một khoản cứ ngốn tiền mà không đẻ ra gì, rời chỗ ở gần việc, bỏ một thói quen tốn kém, thanh lý món đồ ngốn phí. Hay lập 6 lọ, 6 tài khoản hoặc 6 phong bì, dán nhãn rõ và chia mọi khoản thu nhập theo tỷ lệ. Đầu tư tự, do tài chính 10%, học tập 10%, thiết yếu 55%, tiêu, dùng linh hoạt 10%, hưởng thụ 10%, cho đi 5%. 3. Quy tắc bất khả xâm phạm, lọ đầu tư 10%, chỉ để tiền đẻ tiền, không bao giờ rút ra tiêu, dù khó mấy. Đây là con gà mái đẻ. 4. Quy tắc tiêu hết, lọ hưởng thụ bắt buộc tiêu sạch trong kỳ để tự thưởng và rèn cảm giác xứng đáng.
và đừng bỏ lọ cho đi để thấy mình có dư. Đo lường để biết đang đi đúng. Mỗi đồng thu vào đều được chia đủ 6 lọ, không để tiền chảy lung tung. Lọ đầu tư 10%, không bị đụng tới lần nào trong kỳ. Tích lũy đều 10 đến 20% mỗi kỳ, có dần quỹ phòng thân vài tháng chi phí. Cái kho nhỏ lớn dần qua từng tháng, sau nhiều hơn tháng trước. Cụ Cóc dặn, kiếm được tiền mới xong một nửa, con ạ. Nửa còn lại là biết chia đồng tiền cho khôn. Ai đói mấy, cũng đừng thịt con gà mái đẻ thịt nó là hết trứng. Hết chương 6 khép phần 1, nấc thứ nhất. Sang phần 2, nấc thứ 2 học nghề kiếm tiền. Phần 2 nấc thứ 2, học nghề kiếm tiền. Tài sản ròng ngã 200 triệu, 2 tỷ chặng học một cái nghề, chọn ngách, bán hàng và phép nhân doanh số. Chương 7. Đi săn phải biết săn con gì. Sáng ấy, tôi dậy trước cả con gà nhà ông Bảy. Sương còn đọng trên ngọn cỏ mật, nặng đến mức cọng cỏ cong xuống như cái lưng còng của cụ Cóc. Tôi vẩy 2 cái chân sau cho ráo, hít một hơi đầy mùi đất ẩm, cái mùi mà bây giờ về già tôi vẫn thèm, rồi nhảy phóc lên bờ mương. Trong bụng tôi reo như có con dế đang gáy. Hôm nay là ngày tôi vào nghề. Các cháu còn nhớ chứ? Tôi vừa trèo xong cái nấc thứ nhất. Tôi đã có nếp ngày, có cái bản đồ đời gấp trong ngực, có điểm B của riêng. Tôi kéo những chú cào cào non ra khỏi cái mương mà chính tôi từng rơi xuống suýt chết. Tôi còn có một cái kho con, chia làm 6 cái lọ bằng vỏ ốc. Tôi tưởng mình đã thành đạt lắm rồi. Nhưng cụ Cóc vẫn ngồi trên tảng đá dưới gốc chuối, mắt lim dim, bảo tôi thế này. Nhảy à, con leo hết nấc 1 là nhờ sức. Sức trẻ thì rồi cũng cạn muốn lên nấc 2, còn phải học lấy một cái nghề. Một cái nghề kiếm ra tiền. Nghe gì hả cụ? Nghề bán hàng. Cụ nhả từng tiếng. Trên đời này, ai không biết bán thì suốt đời đi làm thuê cho kẻ biết bán. Tôi gật lia lịa, dù chưa hiểu hết, nhưng tôi đã ngắm nghề của mình từ lâu rồi. Số là cái mương ấy, cái mương suýt nuốt, nó nuốt không biết bao nhiêu con vật khác. Con kiến tha hạt thóc to gấp 3 thân nó, ra tới mép nước thì khựng lại, đi vòng cả buổi. Con sên bò chậm gì, gặp vũng nước là chôn chân. Con ốc, con giun, con bọ rùa ngại ướt cánh. Cả cái đồng này đầy những kẻ không biết bơi, không biết bay, mà ngày nào cũng phải qua nước. Thế là tôi nghĩ ra nghề làm bè. Tôi kết lá chuối khô với cọng cỏ ranh, lấy nhựa cây gắn lại, viền quanh bằng vỏ cây mềm cho khỏi thấm. Một cái bè con nổi phao phao, chở được một con vật qua mương mà chân vẫn khô ráo. Đêm đầu tiên làm xong cái bè, tôi sướng đến mất ngủ. Tôi đặt tên cho nó hẳn hoi bè nhảy. Và sáng ấy, tôi vác cả một mớ bè ra đồng đi bán. Tôi tham, các cháu ạ. Cái tham nó nằm sẵn trong bụng đứa mới vào nghề. Tôi nghĩ đã làm bè thì làm đủ loại. Bè to cho con to, bè nhỏ cho con nhỏ, bè dẹp, bè tròn, bè 2 tầng. Tôi thức 3 đêm liền, kết đến mỏi dã 2 chân, xước cả mình, làm ra một đống bè đủ kiểu chất cao như cái gò mối. Tôi tự nhủ, ta sẽ bán bè cho cả thiên hạ. Cả cái đồng này ai chẳng phải qua nước. Khách của ta là tất cả. Nghe sướng tai chưa? Khách là tất cả. Tôi gặp ai cũng chào. Con chuồn chuồn ớt bay vèo qua. Tôi gọi với theo, anh ơi, mua bè không anh? Qua mương khô chân. Chú chuồn chuồn lượn một vòng, cười khành khạch, chú em à, anh có cánh. Anh bay cái vèo là sang anh mua bè làm gì cho nặng bụng. Rồi vút lên trời, để lại tôi đứng ngẩn. Tôi không nản. Tôi quay sang con cá rô đang đớp bọ dưới mương. Chị cá mua bè không chị? Sang sông an toàn. Con cá trợn mắt, phun một búng nước vào mặt tôi, lặn mất. Tôi nghe tiếng nó cười sằng sặc dưới đáy, đồ ngốc. Cả đời ta sống trong nước, ta cần cái bè của ngươi làm gì? Tôi vẫn không chừa. Tôi chào con nhện nó rằng tơ đu từ cây này sang cây kia, cần gì bè? Tôi chào con cóc họ hàng nhà cụ Cóc, bơi nhảy thiện nghệ, nhìn cái bè của tôi mà thương hại. Tôi chào cả con chim sẻ đang tắm bên vũng. Nó nghiêng đầu nhìn tôi như nhìn một thằng dở hơi. Cứ thế, tôi lê hết bờ mương này sang bờ mương khác. Nắng lên cao, lưng tôi ướt đẫm, đống bè vẫn nguyên đống. Tôi rao khản cả cổ, mời mọc đến mỏi cả hàm, vác bè nặng trĩu 2 chân sau,
chạy đông chạy tây tản mát khắp đồng. Mà chẳng bán được lấy một cái. Chiều, tôi ngồi phịch xuống bên gốc cỏ, hai chân run lẩy bẩy. Đống bè ấy trỏng trơ, lá chuối bắt đầu héo quăn. Tôi rúi bời. Tôi nản. Tôi tự hỏi, mình làm bè đẹp thế cơ mà. Sao không ai mua? Hay nghề này hỏng rồi? Đúng lúc ấy, có tiếng vò ve bên tai. Một chị ong mật đậu xuống bông hoa mua tím ngay cạnh tôi. Chị mặc áo vàng óng kẻ sọc đen, chân dính đầy phấn vàng. Chị hút mật, mà chân chị quệt phấn từ hoa này sang hoa kia, vừa lấy của hoa, vừa cho lại hoa. Chị nhìn đống bè ế của tôi, rồi nhìn cái mặt nhăn nhó của tôi bật cười. Chú Cào Cào, ta nhìn chú từ sáng. Chú chạy hơn cả con thoi. Chú chào hết cả đồng. Nhưng chú có để ý không, chú chào toàn những kẻ không cần bè. Tôi ngớ ra. Con chuồn chuồn biết bay. Con cá biết bơi. Con cóc vừa bơi vừa nhảy. Con nhện có tơ. Chú đem bè đi mời những kẻ ấy thì khác gì đem lược đi bán cho mấy ông chọc đầu. Chị ong cười rung cả đôi cánh mỏng. Phí cả sức, phí cả mồ hôi. Tôi đỏ mặt, nhưng tôi cãi thì cháu muốn bán cho thật nhiều. Bán cho cả thiên hạ thì mới giàu chứ chị. Chị ong thôi cười. Chị bay lại gần, đậu lên cọng cỏ trước mặt tôi, nói chậm rãi như cụ cóc. Đó là chỗ chú sai, mà đứa nào mới vào nghề cũng sai y như thế. Nghe ta hỏi đây, con báo đi săn nó săn thỏ khác hay săn trâu rừng khác? Dạ, chắc là khác ạ. Thỏ thì nhỏ, chắc nó rình rồi vồ một phát. Còn trâu rừng to thế thì cháu chịu, chắc phải đông mới quật nổi. Tôi gãy đầu nói đại cho có. Khác chứ. Mỗi con mồi một cách săn, một thứ vũ khí. Chị gật. Con đi câu cũng vậy, câu cá rô móc mồi khác, câu cá quả móc mồi khác. Đi săn phải biết mình săn con gì. Thợ săn nào nhắm bắn cả khu rừng một lúc thì về tay không. Kẻ bán hàng nào muốn bán cho tất cả thì rốt cuộc chẳng bán được cho ai. Câu ấy như cái roi quất ngang lưng tôi. Muốn bán cho tất cả thì chẳng bán được cho ai. Vậy, cháu phải làm sao hở chị? Chú phải chọn lấy một ngách. Chị ong vẽ một vòng tròn nhỏ trên không bằng cái chân dính phấn. Một nhóm khách thôi. Đúng cái nhóm thật sự cần bè của chú và chịu trả công cho chú. Ta dạy chú cách chọn. Ngách phải qua đủ 5 cửa. Tôi rút ngay cái lá non ra, lấy gai cỏ vạch để nhớ. Già rồi tôi vẫn thuộc lòng 5 cửa ấy. Cửa thứ nhất, ngách phải đủ lớn và phải có tiền. Chú đếm thử, chị ong nói, cái đồng này có bao nhiêu con không biết bơi, không biết bay, mà ngày nào cũng phải qua nước. Tôi nhẩm kín thì hàng hà sa số đi thành hàng dài. Sên, ốc, giun, bọ dừa, sâu gióm, ôi chao đông lắm. Nhiều lắm chị ạ, đếm không xuể. Tốt, ngách mà bé tí, đếm trên đầu ngón chân, thì chú có giỏi mấy cũng chết đói. Phải đủ đông. Và quan trọng này, chúng phải có cái để trả cho chú. Hạt, mẩu lá, công khiêng đồ, có thứ trao đổi được. Cửa thứ hai, cùng một nỗi khổ, và chịu chi trả. Cả đám ấy có chung một nỗi khổ gì? Dạ sợ nước. Qua mương là chết đuối, là ướt, là chết chìm cả mồi đăng thang. Đúng một nỗi khổ chung, rõ ràng. Nhưng nghe cho kỹ, Cào Cào con chỉ ong dí sát mặt tôi, giọng nghiêm có nỗi khổ thôi chưa đủ. Chúng phải chịu mất cái gì đó để hết khổ. Con nào khổ mà không chịu trả một xu, thì chú giúp nó là chú đi làm phúc, làm từ thiện, chứ không phải làm nghề. Làm phúc thì quý, nhưng làm phúc không nuôi sống được chú qua mùa đông. Tôi giật mình. Tôi nhớ gã ve sầu mùa đông đói meo vì cả hè chỉ ca hát. Ừ nhỉ, thương thì thương, nhưng cái bụng vẫn phải đầy. Cửa thứ ba, chính chú phải giải được nỗi khổ ấy. Chú có làm nổi cái bè chở kiến, chở sên qua mương không? Dạ nổi, cháu làm bao đêm rồi. Vậy là chú có nghề trong tay. Nhưng này chị ong hạ giọng, như nói một bí mật, chú tưởng nghề bè chỉ là chuyện lá với cỏ thôi. Không đâu, 8 phần là chuyện cái bụng của khách. Con kiến nó không mua tấm lá. Nó mua cái cảm giác yên tâm khi đặt chân lên bè mà không sợ chìm. Chú phải hiểu nó sợ gì, nó muốn gì, nó tin ai bán hàng. Rốt cuộc là hiểu cái bụng người ta. Hiểu được bụng khách thì lá khô cũng hóa vàng.
Câu ấy tôi nhai đi nhai lại mãi. 8 phần là cái bụng, 1 phần là tấm bè. Cửa thứ tư, chú phải có cái riêng mà kẻ khác không có. Trên đồng này, chú có phải đứa duy nhất làm bè không? Tôi gãi đầu. Thì có lão nhện cũng giăng dây qua mương cho thuê. Có mấy con bọ gạo chở khách kiểu khác. Vậy chú phải có cái khiến khách chọn chú chứ không chọn lão nhện. Cái gì đó riêng bè của chú khô hơn, chắc hơn. Hay chú đưa tận nơi, đón tận bến, không bao giờ lật. Tìm cho ra cái riêng ấy, rồi nói cho khách nghe bằng một câu thôi. Một câu mà nghe xong, khách gật đầu cái rụp. Tôi ngẫm lão nhện cho thuê dây, nhưng đi dây thì run, sẩy chân là rơi. Còn bè của tôi đặt mồi lên, nằm cả lên, vẫn khô, vẫn vững. Tôi lẩm bẩm thành câu, bè nhảy đặt chân là khô lên bè là chắc, không lật một lần nào. Chị ong vỗ cánh đó, giữ lấy câu đó. Đó là cái riêng của chú. Cửa thứ 5, ngách phải nằm trong những thứ muôn đời ai cũng cần. Cửa cuối này lớn lắm, chú nhớ kỹ. Chị ong ngẩng lên, như nhìn ra xa khắp cánh đồng. Trên đời, dù là cào cào hay con người, có mấy chuyện muôn thuở, chẳng bao giờ hết khao khát, được khỏe mạnh, được no đủ tức là chuyện tiền nong, được yêu thương gần gũi, được nối dõi giống nòi, được khôn lớn hơn chính mình hôm qua, và được những thứ khéo léo tiện lợi giúp mình đỡ nhọc. 6 chuyện ấy, đồng có cạn nước, cỏ có úa vàng, thì chúng vẫn còn nguyên. Ngách của chú mà cắm rễ vào một trong 6 chuyện ấy thì không bao giờ ế. Thế bè của cháu nằm ở đâu hở chị? Chú nghĩ xem, con kiến không qua được mương thì sao? Thì chết đuối mất mồi mất mạng. Vậy bè của chú giữ cho nó cái gì? Tôi ngộ ra người nóng ran, giữ cái mạng, giữ sự an toàn, giữ cho nó sống. Đó, cái sống còn nằm ngay trong chuyện khỏe mạnh, sống sót. Một trong 6 chuyện muôn đời. Chú yên tâm đi, cào cào con. Chừng nào dưới mương còn nước, chừng nào trên đồng còn những kẻ sợ chết đuối, thì nghề của chú còn sống. Chị ong cười. Chú chọn chúng rồi. Có điều nãy giờ chú đem nó đi mời nhầm người thôi. Tôi ngồi lặng một lúc lâu. Nắng chiều rọi xiên qua đám cỏ, in bóng đống bè ế dài thượt xuống mặt đất. Rồi tôi đứng phắt dậy. Đầu óc tôi sáng trưng như vừa có ai vén một tấm mạng nhện che mắt bấy lâu. Tôi gom hết mớ bè 2 tầng, bè to đùng kết cho con to, những cái bè tôi làm chỉ vì tham, chẳng nhắm ai cụ thể quẳng sang một bên. Tôi giữ lại đúng loại bè nhỏ, nhẹ, khô, vững, bè chở kín tham mồi, bè cho xin ốc bò chậm, bè cho bọ rùa ngại ướt cánh. Bè chuyên cho những kẻ sợ nước, không biết bơi, không biết bay, mà ngày nào cũng phải qua mương. Một nhóm khách thôi, đứng một nhóm. Chị ong dặn với theo, vừa bay vừa nói, khoan đã bán vội. Trước khi đổ công kết cả 100 cái bè, chú đi hỏi cho chắc. Tìm lấy chừng 10 con, trong cái nhóm ấy 10 con kiến, sên, ốc, hỏi thẳng từng đứa, bác đã bao giờ mất mồi, mất công, mất mạng vì cái mương này chưa? Bác có chịu đổi mấy hạt thóc để qua mương khô ráo, an toàn không? Nếu 10 đứa mà 7-8 đứa gật, bảo có, tôi đổi thì chú cứ thế mà làm tới, chúng phóc. Còn nếu chúng lắc đầu nguầy nguậy, thì chú phải nghĩ lại, đừng đoán mò cái bụng khách, cứ hỏi thẳng là chắc nhất. Tôi làm y lời. Sáng hôm sau, tôi ra chỗ tổ kiến cạnh gốc mít, ngồi rình. Một hàng kiến đỏ tha trứng, tha mồi, ra tới mép mương thì rối loạn cả lên, con thì liều lội, bị nước cuốn, con thì đi vòng xa lắc, mất nửa buổi. Tôi hỏi một bác kiến già đang loay hoay với mẩu cánh châu chấu to gấp 4 thân bác. Bác ơi, bác đã bao giờ mất mồi vì cái mương này chưa? Bác kiến thở dài đánh thượt, ôi chú đừng nhắc. Tháng trước ta tha được miếng mồi to nhất đời, ra tới đây trượt chân mồi trôi mất, suýt thì ta cũng theo hà bá. Cả tổ đói meo mấy hôm. Thế nếu có cái bè đặt mồi lên, bác ngồi lên, qua mương khô ráo, không lật, bác có đổi cho cháu vài hạt thóc không? Mắt bác kiến sáng rực, đổi chứ, 10 hạt ta cũng đổi. Chú có thật không đấy? Tôi hỏi tiếp 9 bác nữa. 8 bác gật đầu cái rụp. Có bác còn nắm chặt chân tôi, bao giờ có bè, gọi ta đầu tiên nhé. 8 trên 10. Tôi đã có câu trả lời. Và ngay buổi chiều ấy, đơn hàng đầu tiên của đời tôi đến.
Bác kiến già dẫn cả một toán kiến tha mồi ra bến. Tôi hạ thủy cái bè nhảy nhỏ xíu mà chắc nịch. Bác đặt miếng mồi lên, rồi rón rén bước lên theo, 4-5 con kiến nữa trèo lên ngồi quanh. Tôi lựa dòng, đẩy nhẹ. Cái bè trôi êm du qua mặt nước, sang bờ bên kia, khô cong. Cả toán kiến reo lên mừng rỡ. Bác kiến già trả tôi một nhúm thóc vàng ươm, dúi thêm một hạt cho cái thằng tử tế. Tôi cầm nhúm thóc trên 2 chân trước, tim đập thình thịch. Nó không nhiều, nhưng nó là đồng tiền đầu tiên tôi kiếm được bằng một cái nghề chứ không phải bằng sức nhảy. Tôi ngẩng lên nhìn trời chiều, thấy lòng nhẹ bẫng mà kiêu hãnh lạ thường. Tôi đã biết mình đi săn con gì. Nhưng các cháu đêm ấy nằm gác chân lên nhúm thóc, tôi lại trằn trọc một nỗi mới. Bác kiến già thì dễ bác từng suýt chết nên bác hiểu liền. Nhưng còn bao nhiêu con kiến khác ngoài kia chưa từng trượt chân, chúng đâu thấy sợ. Sáng nay tôi mời 10 con, 8 con gật là vì tôi hỏi đúng kẻ đang khổ. Thế lỡ gặp con chưa khổ, hoặc con đang nghi ngại, sợ tôi gạt, sợ bè lật giữa dòng thì tôi chào kiểu gì cho nó chịu bước lên bè mà không thấy như bị tôi ép, bị tôi dụ. Tôi trở mình nghĩ tới chị ong. Chị hút mật mà có ép bông hoa nào đâu, hoa cứ tự nở ra mời chị. Chị lấy mật, lại để phấn cho hoa kết trái. Cả hai cùng được. Cái nghề bán của chị nó lạ thế đấy. Sáng mai, nhất định tôi phải đi tìm chị, hỏi cho ra cái bí mật ấy, làm sao để khách tự nguyện bước lên bè, vui vẻ trả thóc mà vẫn thấy như chính mình được cho, chứ không phải bị bán. Gió đêm thổi qua bờ mương mát rượi. Tôi mỉm cười thiếp đi, nhúm thóc đầu đời ấm trong lòng bàn chân. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 7. Bài học của chương, muốn bán cho tất cả thì rốt cuộc chẳng bán được cho ai. Một nghề thì sống, đống nghề thì chết. Đi săn phải biết mình, săn con gì, chọn đúng một nhóm khách thật sự cần và chịu trả, rồi dồn cả sức vào đó. Chiến lược, chọn đúng ngách, 5 yếu tố niche và thu hẹp ngách một thông điệp chỉ nhắm một nhóm khách. Học kỹ ở khóa RAVINGFAN, KDD, kinh doanh đột phá. Làm thế nào, việc cụ thể. 1. Chấm ngách qua 5 cửa, 5 yếu tố niche. 1. Đủ lớn và có tiền. 2. Cùng một nỗi đau và sẵn sàng trả, có nỗi đau mà không trả tiền bằng. Từ thiện, không phải kinh doanh. 3. Mình có năng lực giải quyết, nhớ 80% là tâm lý. Kinh doanh là kinh doanh tâm lý. 4. Có OSV, lợi ích độc đáo đối thủ không có. 5. Thuộc Forever Green. 6. Chủ đề muôn đời, sức khỏe, tiền bạc, mối quan hệ, sách, phát triển bản thân, công nghệ. 2. Kiểm ngách có nằm trong một của 6 nhóm Forever Green không? Nghề bè bằng nhánh an toàn, sống còn thuộc sức khỏe. 3. Phỏng vấn ngã 10 khách trong ngách, bạn đã từng bỏ tiền công để giải quyết vấn đề này chưa? Bao nhiêu? 4. Viết USP một câu lợi ích độc đáo, nghe xong khách gật ngay. 5. Mỗi thông điệp chỉ nhắm một ngách, đừng giao cho cả thiên hạ. Đo lường để biết đang đi đúng. Ngách đạt đủ 5 yếu tố mới chốt. 7 trên 10 khách phỏng vấn nói đã từng chi tiền công cho vấn đề đó. Nói được USP trong một câu, không vấp. Chị ong dặn, đừng đem lược đi bán cho kẻ chọc đầu. Hãy tìm đúng kẻ đang rét, rồi bán cho họ tấm áo, họ sẽ cảm ơn con vì đã bán. Hết chương 7 sang chương 8, con ong không cãi nhau với bông hoa. Chương 8. Con ong không cãi nhau với bông hoa. Tôi xin thề với bà con cô bác rằng, trong cả đời cào cào của tôi, chưa có quãng nào tôi vừa kiêu căng vừa ngu ngốc như mấy ngày đầu làm nghề bè. Bè thì tốt. Tôi nói thật, bè tôi đóng đẹp nhất khúc mương này. Tôi lựa từng cọng cỏ lác phơi đủ nắng. Tôi tết dây leo 3 lớp. Tôi gác lá sen làm sàn cho khỏi ướt chân khách. Ngách thì đúng chở mấy con không biết bơi, không biết bay, kiến, sên, ốc, bọ rùa, giun. Cả khúc mương chỉ mình tôi làm việc đó. Tôi đắc chí lắm. Tôi nghĩ ngon rồi, cứ thế mà hốt bạc. Đời nó tát cho tôi một cái nổ đom đóm mắt. Sáng ấy, một bác sên đang bò lừ đừ bên bờ, 2 cái sừng ngó nghiêng tìm chỗ qua mương. Đúng khách của tôi. Tôi phóng vèo tới, chặn ngay trước mặt bác, rồi tôi sổ ra một tràng. Bác ơi bác, bè của cháu đây này, cỏ lác phơi 7 nắng, dây tết 3 lớp, sàn lá sen 2 tầng chống thấm. Mũi bè cháu vuốt cong theo kiểu xoáy nước nên rẽ sóng cực êm.
Hai bên cháu gia cố thân cây sậy rỗng nên nổi gấp đôi bè thường. Cháu còn làm cái mái che bằng lá khoai phòng, khi mưa lại có chỗ vịn cho bác bám. Bác xin chớp chớp mắt, hai cái sừng thụt vào. Tôi tưởng là bác chịu. Tôi sổ tiếp. Tôi nói bè tôi hơn bè ai. Tôi kể tôi Tết dây mất mấy đêm. Tôi khoe cái mũi xoáy nước là tôi nghĩ ra. Tôi bảo cả khúc mương này không ai có cái sàn 2 tầng như tôi. Tôi nói nhanh đến mức nước bọt bắn cả vào sừng bác Sên. Bác Sên rụt hẳn vào vỏ. Một lúc sau bác thò đầu ra nói nhỏ xíu. Cháu ơi, bác chỉ muốn qua bên kia hái nấm thôi mà. Rồi bác quay đầu, bò chậm gì sang hướng khác, tìm một khúc cạn để tự lội. Tôi đứng chết chân. Khách bỏ đi. Mà tôi có làm gì sai đâu. Bè tôi tốt thế cơ mà. Cả ngày hôm đó như thế. Một chị bọ rùa ghé hỏi giá. Chị sợ ướt cánh nên mới định đi bè. Lẽ ra là khách của tôi. Nhưng tôi chưa kịp nghe chị cần gì đã lao vào khoe bè. Nghe được nửa chừng, chị xòe cánh bay, vù đi thả ướt cánh còn hơn ngồi nghe tôi nói. Một chú giun thì nghe tôi giao một hồi xong, rúc tọt xuống đất. Tôi gọi với theo, chú ơi bè cháu chống thấm mà đất im thin thít. Đỉnh điểm là vụ tôi cãi nhau với bác Kiến Đen. Bác Kiến Đen vốn cẩn thận. Bác hỏi bè cháu chở được mấy con một lượt. Lỡ chìm thì sao? Đáng lẽ tôi phải mừng khách hỏi là khách quan tâm. Nhưng máu nóng tôi bốc lên. Tôi nghe ra cái ý lỡ chìm như một lời chê bè tôi dở. Tôi xù lông. Bác nói thế là bác không hiểu rồi. Bè cháu sậy rỗng nổi gấp đôi, chìm thế nào được mà chìm. Bác đi bè người khác thì chìm chứ bè cháu á. Cả khúc mương này hỏi xem ai đóng bè bằng cháu. Bác Kiến Đen sững lại. Mấy con kiến thợ đi sau bác cũng đứng khựng. Tôi vẫn chưa thôi. Tôi dẫn chứng đủ thứ. Tôi đo gang, tôi tính lực nổi. Tôi bắt bác phải công nhận tôi đúng. Cãi qua cãi lại một hồi, bác Kiến Đen vốn là con vật biết điều phải gật. Cháu nói đúng, bè cháu nổi tốt. Tôi thắng. Tôi vênh mặt lên trời, lòng hả hê như vừa thắng một trận lớn. Bác Kiến Đen gật xong, quay sang đàn kiến thợ, khẽ phất dâu, đi thôi các con, tìm chỗ khác. Rồi cả đàn lặng lẽ kéo nhau đi, không ai bước lên bè tôi. Tôi thắng cái lý, tôi thua cái lời. Thắng trận cãi, mất cả một đàn khách mà đàn kiến thì đông nhất khúc mương này. Chiều xuống, tôi ngồi thừ trên cái bè đẹp đẽ chẳng ai thèm đi, bụng đói meo. Một ngày trời, không bán nổi một chuyến. Tôi tức, tôi không hiểu. Tôi đổ tại khách, cái lũ này rốt, không biết bè xịn là gì. Đúng lúc ấy có tiếng vò ve quen thuộc. Chị ong mật đậu xuống mép lá sen, phủi phủi chân, nhìn tôi cười cười. Nghe nói có cậu cào cào đóng bè giỏi nhất mương mà ngồi nhịn đói à? Tôi mặt nhăn như cái lá héo, kể tội đời cho chị nghe. Chị ong nghe hết, không bình luận một câu nào, chỉ vò ve mai sáng sớm, ra vườn hoa cuối mương gặp chị. Chị cho xem cái này. Sáng hôm sau, sương còn đọng trên cỏ, tôi nhảy lò cò ra vườn hoa. Vườn này tôi qua lại hoài mà chưa bao giờ thật sự nhìn. Hoa mướp vàng rộm leo giàn, hoa bí, hoa cà tím, mấy bụi hoa dại li ti tím trắng. Và ong khắp nơi. Chị ong mật đậu trên một bông mướp, ngoắc tôi lại ngồi đây, nhìn chị làm việc. Tôi ngồi xuống cánh hoa bên cạnh, dán mắt nhìn. Chị ong xà vào lòng bông hoa. Chị không xông vào kiểu tôi xông vào bác Sên. Chị đáp nhẹ, chị lách vào giữa những cánh hoa mềm, chị thò cái vòi dài hút mật. Bông hoa không co lại, không rụt vào, không bỏ chạy. Bông hoa mở ra, cánh hoa như xòe rộng thêm, phấn vàng rắc lên mình chị ong. Tôi xem một lúc thì buột miệng, chị ơi, sao bông hoa nó không cãi chị? Chị tới lấy mật của nó cơ mà. Của nó mà nó để chị lấy, lại còn mở ra mời. Chị ong bay sang bông khác, vừa làm vừa nói, giọng thủng thẳng. Vì chị có lấy không của nó đâu. Em nhìn kỹ xem lúc chị hút mật, chân chị, mình chị dính đầy phấn. Chị bay sang bông kia, phấn rơi sang bông kia. Hoa nhờ chị mà kết trái, mà có quả mà sinh ra hạt, mà mọc thêm cây con. Chị lấy của nó một giọt mật, chị trả cho nó cả một mùa quả. Chị cho đi ngay trong lúc nhận về. Cho nên hoa không coi chị là kẻ tới giật. Hoa coi chị là khách quý. Hoa nở để mời chị. Hoa còn tỏa hương gọi chị ngày mai quay lại.
Tôi nghe mà sống lưng lạnh toát. Tôi nghĩ tới bác Sen rụt vỏ, tới đàn kiến lặng lẽ bỏ đi. Chị ong đậu lại bên tôi, gập cánh. Nhảy này, mấy hôm nay em bán hàng kiểu gì, kể chị nghe lại coi. Tôi ấp úng kể, tôi chặn khách, tôi khoe bè, tôi nói bè tôi tốt thế nào, dây tết mấy lớp, sàn mấy tầng. Chị ong gật gù, rồi em làm y như một con ong xông vào bông hoa, chĩa vòi ra mà quát, hoa kia. Mật của mày ngon đấy, mau nộp mật cho tao. Vòi tao dài nhất vườn này, mày phải nộp. Em thử nghĩ, bông hoa nào dám nở với một con ong như thế. Tôi cười khổ. Đúng quá, tôi đã đi đòi mật chứ có đi cho gì đâu. Chị ong vỗ cánh nhẹ, giọng chậm lại, như sắp dạy điều cốt tử. Nghe kỹ đây, vì đây là gốc rễ. Em tưởng bán hàng là đè khách ra mà lấy tiền, sai từ gốc. Bán hàng là đi phục vụ, là cho giá trị trước. Con ong cho hoa cái lợi trước thụ phấn rồi mới nhận mật. Tiền đến tay người bán là vì cái khách đã nhận được, không phải vì cái mình sắp moi của họ. Tôi ngồi ngẩn. Chị nói tiếp, đếm trên từng cái chân. Mà em phải nhớ 6 điều này, khắc vào vỏ ấy. 1. Không bán thì không có tiền. Em ngại chào, em sợ bị chê, em đứng nhìn khách đi qua thì em nhịn đói là phải. Cứ phải mở miệng đã. Không bán, không tiền. Hay bán hàng là chuyện trò giữa hai kẻ sống với nhau, con với con, lòng với lòng. Không phải đứng đó rào ra giả về mình như con ve gọi hè. Em nói với bác Sen mà có coi bác là một người đâu, em coi bác như cái túi thóc biết bò. Ba em phải chịu làm kẻ bán hàng thấp nhất vườn. Hạ cái tôi xuống tận bùn. Em sĩ diện, em sợ bị chê bè mày dở, nên khách vừa động tới là em xù lông cãi. Khi nào em hết sợ bị chê, em mới bán được. Con ong có sĩ diện gì đâu, nó cúi rạp mình chui vào lòng hoa để phục vụ. 4. Mỗi chuyến bán phải có 3 cái lợi cho ba bên, em có tiền, khách được lợi, và cả hai cùng vui. Thiếu một cái là hỏng. Em cãi thắng bác Kiến em được cái lý, nhưng khách chẳng lợi, chẳng ai vui, ba bên cùng thua. 5. Lo cái lợi của khách trước đã, cho trước, như con ong thụ phấn trước, hưởng mật sau. 6. Và đây là điều em quên sạch, khách không mua cái bè của em. Tôi giật nảy, ơ kìa chị, cháu bán bè mà khách không mua bè thì mua cái gì? Chị ong cười khanh khách, bay vòng quanh tôi. Khách mua sang được bờ bên kia mà chân vẫn khô mình vẫn lành. Khách mua cái an tâm không bị nước cuốn. Bác Sen có cần biết dây em Tết mấy lớp đâu, bác cần qua mương hái được nấm rồi về với đàn con an toàn. Đàn kiến có cần cái sàn 2 tầng đâu, chúng cần cả đàn sang sông không sót một con. Cái bè chỉ là cái cách. Cái khách thật sự bỏ tiền ra mua là kết quả kia. Chị đầu sắt lại, hạ giọng. Người ta xuống nước không phải vì thèm cái bè. Người ta xuống nước vì cần tới bờ bên kia. Em bán bè mà cứ khoe bè khác gì khoe cái cách mà quên mất cái khách cần. Từ nay, mỗi lần định khoe một cái hay của bè, em phải dịch nó ra thành điều này có nghĩa với bác là mũi bè xoáy nước, nghĩa là bác qua êm, không say sóng. Sàn 2 tầng nghĩa là chân bác khô cong. Sậy rỗng nổi gấp đôi nghĩa là bác yên tâm không chìm. Thấy chưa? Đừng bán cái cọng cỏ, bán cái bờ bên kia. Tôi ngồi lặng đi rất lâu. Sương tan hết từ bao giờ. Trong đầu tôi, từng mảnh vỡ ra rồi ráp lại. Bao nhiêu ngày tôi gân cổ đi đòi mật, trong khi lẽ ra tôi chỉ cần làm như con ong, xà vào, phục vụ, cho cái lợi trước, rồi mật tự chạy về. Chị ong vỗ vai tôi bằng cái chân đầy phấn. Còn cái này nữa, khắc cho sâu, đừng bao giờ cãi nhau với khách. Em cãi thắng, em được gì? Một trận thắng và một cái bè rỗng. Khách nói gì, dù trái tai, em cứ công nhận trước đã, dạ bác lo chìm là đúng. Ai xuống nước mà chẳng lo công nhận xong rồi mới nhẹ nhàng dắt khách đi. Người ta không cãi với người hiểu mình. Người ta chỉ cãi với kẻ chĩa vòi đòi mật. Trưa hôm ấy tôi về mương, lòng nhẹ tênh mà dạo dực. Tôi muốn thử ngay. Bến mương có một bác ốc sên đang dậm xuống nước, dò dẫm. Máu cũ, suýt bốc lên suýt nữa, tôi lại phóng tới khoe bè. Tôi kịp kìm lại. Tôi nhớ con ong. Đừng đòi mật. Đi phục vụ. Tôi nhảy tới, nhẹ thôi, cúi đầu chào. Bác ơi, nước khúc này sáng nay chảy xiết lắm, giữa dòng có xoáy đấy bác.
Bác định sang bên kia có việc gì ạ? Bác ốc ngẩng lên, mừng rỡ vì có người mách nước. Cháu, bác sang bên kia thăm đứa cháu mới nở. Mà bác bò chậm, bác sợ nước cuốn quá. Thấy chưa, tôi hỏi trước, tôi nghe trước. Tôi biết bác cần gì rồi, sang an toàn để thăm cháu. Tôi không nói một chữ nào về cọng cỏ hay cái mũi xoáy nước. Tôi nói thẳng vào cái bác cần. Bác đi với cháu. Cháu chở bác sang tận bến bên kia, đặt bác lên chỗ cạn khô ráo, chân bác không dính một giọt nước. Bác cứ ngồi yên giữa bè, nhắm mắt dưỡng sức, mở mắt ra là tới nơi gặp cháu bác rồi. Bác ốc nghe mà mắt sáng rỡ. Không phải vì cái bè, vì cái cảnh gặp được đứa cháu, người lành lặn. Tôi đã bán cho bác cái bờ bên kia, chứ không bán cọng cỏ. Thế bao nhiêu hả cháu? Tôi nói giá, bác gật cái rụp. Mà trước khi tôi kịp mời, tôi đã làm một việc con ong dạy cho trước. Tôi ngắt một cái lá giấy non, gập thành cái nón nhỏ. Cháu biếu bác cái này che nắng dọc đường, kẻo chưa sát. Bác ốc cảm động rưng rưng. Tôi chở bác sang. Giữa dòng có xoáy thật, nhưng bè tôi tốt mà lần này tôi không khoe nó tốt. Tôi chỉ lặng lẽ chèo cho êm. Tới bến, tôi nhấc bác đặt lên mỏm đá khô. Bác ốc quay lại, hai cái sừng rung rung. Cháu ơi, mai bác có việc sang lại. Bác đi bè cháu nữa nhé. Mà để bác mách đứa cháu bác, cả mấy nhà ốc bên kia qua mương thì tìm cào cào nhảy. Tôi đứng trên bến, nắng chiếu xiên qua, tự nhiên cay cay mắt. Hoa nở để mời ong, và hoa tỏa hương gọi ong ngày mai quay lại. Chiều đó tôi chở thêm 4 chuyến. Chị bọ rùa hôm trước bỏ đi, này nghe đồn quay lại tôi không cãi, không khoe. Chị hỏi chị sợ gì, rồi lo đúng cái đó. Chị đi, cả bác kín đen. Cái bác tôi cãi thắng hôm trước bác dẫn nguyên một đàn quay lại. Lần này tôi không đo gang tính lực nổi. Tôi chỉ cúi đầu, hôm trước cháu nói năng vô phép, bác bỏ quá. Cả đàn mình sang, để cháu lo cho không sót một con. Bác kín nhìn tôi một lúc, rồi gật, cái gật ấm áp khác hẳn cái gật bị ép hôm trước. Đêm về, bụng no, túi rủng rỉnh, tôi nằm ngửa trên lá sen ngắm sao. Tôi chợt hiểu ra một điều mà cả đời tôi không quên, bán hàng không phải là một trận đánh. Bán hàng giống như thở. Hít vào mình nhận, thở ra mình cho. Cứ tự nhiên thế, nhịp nhàng thế, không gồng, không ép, không lừa phỉnh ai. Con ong có ép bông hoa nào phải nộp mật bao giờ đâu. Nó chỉ phục vụ, và mật cứ thế đầy tổ. Tôi đã hết sợ bán hàng. Tôi thấy mỗi cuộc gặp khách là một cuộc trò chuyện vui mang tiền về cho tôi, mang cái lợi cho khách, mang niềm vui cho cả hai. Tôi nhẩm đi nhẩm lại cái câu chị ong dặn tôi viết ra, dán lên vách hang. Bán hàng là một cuộc hội thoại, mang lại tiền cho người bán, lợi ích cho người mua, và niềm vui cho mọi bên. Nhưng đời tôi cứ hễ vừa sướng là y rằng có cái nhưng. Mấy hôm sau tôi mới nhận ra tôi bán được, nhưng bán lộn xộn. Hôm thì tôi nhớ hỏi nhu cầu trước, hôm thì quên, lại suýt khoe bè. Có bác khách tôi cho quà trước thì chốt ngọt, có bác tôi quên cho gì cả thì lại lưỡng lự. Có chuyến tôi quên cả hỏi tên khách, sang tới bến mới ngớ ra chẳng biết hẹn lần sau kiểu gì. Lúc được lúc không, hên xui như bắt cá bằng tay. Tôi có cái tinh thần đúng rồi, phục vụ, cho trước, không cãi, nhưng tôi chưa có cái đường đi rõ ràng. Mỗi cuộc bán tôi làm mỗi kiểu, chẳng ra đầu ra đũa. Tôi đem cái bực ấy ra hỏi chị ong. Chị lại cười cái kiểu cười biết tỏng của chị. Giỏi, em biết bực chỗ đó là em sắp lớn rồi đấy. Con ong nó hút mật đâu có hút bừa nhảy. Nó có đường bay, có thứ tự hẳn hoi bông nào trước, bông nào sau, vào thế nào, ra thế nào, đánh dấu bông nào đã lấy để mai khỏi lượn lại. Em có tấm lòng con ong rồi. Giờ em phải học đường bay của con ong. Chị vỗ cánh bay lên, để lại một câu treo lơ lửng trong nắng chiều, làm tôi nôn nao cả ruột. Mai ra vườn sớm, chị dạy em 8 bước hái mật làm đúng từng bước, bước nào ra bước nấy, thì hết cảnh hên xui mà chị ngoái lại, mắt cười tinh quái 8 bước thôi, chưa đủ ăn chắc đâu. Còn 2 bước nữa, giấu ở cuối, ít con ong nào chịu làm mà chính 2 bước đó mới làm tổ mật đầy tràn quanh năm. Mai chị kể. 8 bước, lại còn 2 bước giấu ở cuối. Đêm đó tôi trằn trọc không ngủ được, cứ nằm đếm chân mình thay cho đếm sao. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương.
Sổ tay đường đời trang thứ 8. Bài học của Trương Bè tốt, ngách đúng mà vẫn nhịn đói vì tôi đi đòi mật chứ không đi cho mật. Tôi khoe tính năng nài ép, cãi tay đôi, chê khách rốt. Tôi từng cãi thắng một bác khách và mất luôn cả đàn khách của bác. Thắng cái lý, thua cái lời. Con ong dạy tôi, nó hút mật mà chẳng bao giờ cãi nhau với bông hoa. Vì nó cho thụ phấn, ngay trong lúc nhận mật nên hoa mở ra mời, còn tỏa hương gọi nó quay lại. Chiến lược, bán là phục vụ cho giá trị trước, không cãi với khách. No sale, no money, không mở miệng bán thì không có tiền, hết ngại, hết sợ bị chê. Bán hàng là giao tiếp người với người, không phải cái máy sổ tính năng. Chịu làm người bán thấp cấp nhất hạ cái tôi xuống, hết sợ bị chê là hết sổ lông cãi. Mỗi cuộc bán mang 3 lợi ích cho ba bên, tiền cho mình, lợi ích cho khách, niềm vui cho cả hai. Lo cái lợi của khách trước cho giá trị trước, tiền đến vì cái khách đã nhận, không phải cái họ sẽ nhận. Khách mua lợi ích, không mua sản phẩm, không mua cái bè, mua cái bờ bên kia, an toàn, chân khô ráo. Học kỹ ở khóa BHTC, bán hàng thành công, SSS, Sales Success System. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Viết định nghĩa bán hàng ra giấy, dán ngay bàn làm việc. Bán hàng là một cuộc hội thoại mang lại tiền cho người bán, lợi ích cho người mua và niềm vui cho mọi bên. 2. Mỗi lần gặp khách hỏi nhu cầu trước nói sau, nghe khách cần gì rồi mới mở lời. 3. Đổi mọi câu, tính năng thành điều này có nghĩa với bạn là sậy rỗng nổi gấp đôi, bác yên tâm không chìm. 4. Tuyệt đối không cãi, công nhận khách trước, dạ bác lo thế là đúng, rồi mới nhẹ nhàng dẫn dắt. 5. Cho một giá trị miễn phí trước khi chào bán, cái nón lá giấy che nắng, một lời mách nước chỗ nước xiết. Đo lường để biết đang đi đúng. Số cuộc trò chuyện bán hàng mỗi ngày, đếm đủ đừng né. Tỷ lệ cuộc gặp mình cho trước một giá trị, phấn đấu chuyến nào cũng có. Không còn một lần nào cãi thắng mà mất đơn. Chị ong dặn đừng chĩa vòi đòi mật, còn ong à, cứ cúi xuống phục vụ bông hoa cho tử tế, rồi mật sẽ tự chảy về đầy tổ, và hoa sẽ tỏa hương gọi con quay lại. Hết chương 8 sang chương 9, 8 bước hái mật và 2 bước nữa. Chương 9. 8 bước hái mật và 2 bước nữa. Cái dạo ấy tôi đã có nghề rồi. Làm bè. Kết 3 lớp lá chuối khô với mấy cọng dây tơ hồng dai như gân trâu, chở mấy con không biết bơi không biết bay kiến, sên, ốc, bọ rùa, mấy chú giun đi lạc sang bên kia mương. Tôi đã chọn đúng cái ngách của mình. Tôi đã thấm cái câu cụ cóc gõ vào đầu suốt mấy đêm, bán là phục vụ, cho đi trước đã. Tôi tưởng thế là xong. Tưởng từ giờ cứ thế mà phất. Trời ạ, đời nó không cho ai phất dễ thế đâu. Vì tôi làm như gà mắc tóc. Được chăng hay chớ? Có hôm vừa gặp một bác bọ rùa đứng tần ngần bên mép nước. Tôi nhảy phắt tới. Chưa kịp chào đã phang luôn 2 hạt thóc một chuyến. Bác đi không? Bác giật mình lăn quay ra, xòe cánh bay mất. Bọ rùa nó bay được. Trời ơi, nó có cần bè của tôi đâu. Tôi mời con cá đi leo cây mà không biết. Có hôm ngược lại, gặp một chị sên đang bò, tôi mừng quá. Sán vào nói huyên thuyên, cả buổi nào là lá chuối, tôi chọn loại bánh tẻ. Nào là dây tơ hồng, tôi tết kiểu xương cá 3 lớp. Nào là tôi trèo êm không sóng. Nói khản cả cổ. Chị sên gật gù, khen hay, rồi thủng thẳng. Mà cậu ơi, tôi sang bên kia làm gì? Cả họ nhà tôi ở bên này hết rồi. Tôi đứng hình. Cả buổi sáng đổ sông đổ bể. Lại có hôm gặp được khách thật, một bác kiến tha mồi, đang cuống lên vì nước lên nhanh thì tôi lại quên béng mất phải hỏi bác cần gì, cứ lo khoe bè. Đến lúc bác sốt ruột bỏ đi tìm khúc cây trôi mà vượt liều. Tôi nhìn theo, tiếc đứt ruột. Tối ấy tôi ngồi ở gốc chuối, mặt dài như cái bơi trèo. Cụ cóc nhìn tôi, không nói gì, chỉ hấp háy mắt. Tôi lùi sang tổ chị ong mật. Chị đang xếp lại mấy bánh sáp, nghe tôi kể một hồi thì bật cười, cái cười rung cả đôi cánh mỏng. Cào cào ơi, cào cào, em tưởng chị bay ra đồng, gặp bông nào hút bông nấy à? Không có đâu. Hái mật cũng có bài của nó đi lung tung, nhấp tấp, thì về tổ tay không bụng đói meo. Tôi vảnh râu lên, bài gì hả chị? Em tưởng cứ chăm chỉ là được. Chăm mà sai bài thì càng chăm càng mệt.
Chị đậu xuống cọng cỏ trước mặt tôi, gập đôi chân lại như người ta khoanh tay sắp giảng chuyện hệ trọng. Nghe đây, một chuyến hái mật trọn vẹn, từ lúc rời tổ tới lúc về, chị đi đúng 8 bước. 8 bước. Và có 2 việc nữa, chị làm suốt cả chặng, không lúc nào ngơi. Em mà thuộc lòng cái này, em sẽ thôi cái kiểu lúc trúng lúc trượt. Tôi rút ngay cái lá sen con vẫn dắt bên mình, lấy gai bưởi làm bút. Cào cào mà chịu học thì cũng ghê gớm lắm, các cậu đừng coi thường. Bước 1, chị nói, chậm rãi như nhỏ mật. Trước khi bay, chị phải biết hôm nay bay đi đâu. Bông nào đang nở, bông nào có mật. Chị không bay đại. Chị có sẵn trong đầu một cái danh sách ruộng cải bên đông, giàn bầu nhà ai, bụi cúc dại đầu bờ. Em cũng vậy. Em phải biết ai cần bè. Đừng đợi gặp ai hay nấy. Em ngồi nghĩ xem, trong cái đầm này, những ai không biết bơi, không biết bay, mà lại hay phải sang sông. Kiến tha mồi sen đi ăn lá non bên kia. Ốc dọn nhà. Dùn gặp mưa trồi lên lạc đường. Đấy là danh sách khách của em. Em phải có nó trong bụng, dày như chị thuộc Đồng Hoa. Tôi gật. Hóa ra lâu nay tôi đi mò, gặp đâu hay đó, nên mới có cái cảnh chào nhầm con bọ rùa biết bay. Bước 2, hẹn gặp. Bông hoa nó không chạy đi đâu, nhưng nó có giờ nở. Chị phải tới đúng lúc cánh vừa hé mật còn đầy. Tới sớm quá thì nụ chưa mở, tới muộn thì ong khác hút sạch, hoặc nắng làm mật khô. Em cũng phải tới được chỗ khách, đúng lúc khách đang cần. Bác Kiến hôm trước đáng ra em phải đậu sẵn ở khúc mương hay ngập, giờ nước lên là có mặt. Phải đặt được cái cuộc gặp ấy. Không gặp được thì 7 bước sau thành công cốc. Bước 3, chị dừng lại, nghiêm hẳn giọng xây mối quan hệ. Cái này nhiều đứa bỏ qua, phí lắm. Chị tới bông hoa, chị không hút phầm phập ngay. Chị đậu nhẹ, chị mang theo chút phấn từ bông trước, chị để lại cho hoa. Hoa với ong nó có đi có lại. Em tới gặp khách, em đừng nói chuyện bè ngay. Em tặng người ta chút gì đã một lời hỏi thăm thật lòng, một câu khen đúng chỗ, dắt dùm người ta cọng rác vướng chân. Cho trước. Nhớ chưa, cái bài cụ cóc dạy em đấy, cho đi trước. Em nhớ rồi chị. Tôi reo lên. Nhưng cho cách gì mới đúng? À đây mới là chỗ tinh. Chị ong gõ chân xuống cọng cỏ. Cho cái người ta thích, đừng cho cái mình thích. Chị kể em nghe. Có lần chị thấy bác Jun cứ ủ rũ, chị tưởng bác buồn, chị hát cho bác nghe một bài thật vui chị thích hát mà. Bác Jun bịt tai bỏ đi. Hóa ra bác chỉ cần chỗ đất ẩm để nghỉ, ồn ào là bác sợ. Chị cho cái chị thích, chứ không cho cái bác cần hỏng. Cái này gọi là quy tắc bạch kim, đối với người ta theo cách người ta muốn được đối, không phải cách mình muốn. Vàng còn chưa quý bằng. Tôi viết chữ bạch kim to tướng, khoanh tròn lại 3 vòng. Rồi tới bước 4. Chị ong ngừng lâu hơn hẳn. Đôi mắt chị nhìn thẳng vào tôi, long lanh. Em ngồi cho vững. Bước này, chị nói thật nó chiếm một nửa cả chuyến. Một nửa, nghe rõ chưa 7 bước kia, gộp lại mới bằng nửa, còn riêng nó là nửa. Tôi suýt làm rơi cái lá sen một nửa bước gì mà ghê thế chị. Tìm hiểu khách cần gì. Xác định nhu cầu. Chị nói từng tiếng, tròn vành rõ chữ. Và đây là chỗ em dốt nhất, cào cào ạ. Đừng giận. Em thấy khách là em thích nói về bè của em lá mấy lớp, dây tết kiểu gì, em trèo êm ra sao. Em mê cái bè của em quá mà. Nhưng khách có mê cái bè đâu. Khách chỉ mê cái việc của khách thôi. Chị nghiêng đầu, hỏi tôi, cái bác Sên hôm nọ em nói cả buổi, em có hỏi bác lấy một câu là bác đang lo gì, muốn gì, sợ gì không? Tôi cúi mặt, không một câu cũng không. Đấy, hái mật mà cứ vo ve khoe cánh thì hoa nào cho mật. Chị cười hiền, phải hỏi nhiều hơn nói. Mà hỏi cũng có chỗ để hỏi vào, bà ngách cả thảy. Một hỏi xem người ta muốn đạt được cái gì, sang sông để làm gì, sang rồi được lợi ra sao. Hai hỏi xem người ta sợ cái gì, đau cái gì, sợ ướt, sợ mất mồi, sợ trôi, sợ chết đuối giữa dòng. Bà hỏi xem người ta mong cách sung sướng gì, mong sang nhẹ tênh, mong khô ráo, mong nhanh để về kịp bữa. Em moi được 3 cái đó ra khỏi bụng khách rồi, thì coi như xong một nửa. Một nửa, cào cào ơi. Tôi ngồi lặng, thì ra bấy lâu nay tôi bán bằng cái miệng, mà lẽ ra phải bán bằng cái tai. Bước 5, trình bày. Giờ mới tới lượt em nói. Chị ong vỗ cánh nhẹ.
nhưng nói khôn vào. Em moi được khách cần gì rồi, em chỉ trình bày đúng cái khớp với nó thôi, đừng trút hết ruột gan ra. Và đây em ghi cho kỹ, đừng bao giờ bán cái tính năng, hãy bán cái lợi ích. Hai cái ấy khác gì nhau hả chị? Tôi ngẩn ra. Chị ong nhặt một mẩu lá chuối khô giơ lên, em bảo bè tôi kết bằng 3 lớp lá chuối, dây tơ hồng xương cá. Đấy là tính năng. Là cái bè có khách nghe xong nhún vai, 3 lớp hay 4 lớp thì liên quan gì tới nó. Chị hạ giọng ngọt như rót, giờ em nói thế này, bác cứ ngồi yên, sang tới bên kia mà chân không ướt một giọt, mồi không trôi mất một mẩu, kịp về trước khi trời tối. Đấy là lợi ích, là cái khách được. Em thấy không, không ai mua 3 lớp lá. Người ta mua cái chân khô, cái mồi còn nguyên, cái về kịp bữa cơm. Cùng một cái bè nói kiểu một thì khách ngáp, nói kiểu hai thì khách sáng mắt. Tôi nghe mà nổi cả da gà. Bao lâu nay tôi cứ khoe 3 lớp lá. Hèn gì. Bước 6 chốt đơn. Khách ưng rồi thì phải mời người ta lên bè, dứt khoát. Bước 7, nếu người ta còn ngần ngừ, chối đầy đẩy thì phải biết đường gỡ. Bước 8 chờ xong đừng bỏ mặc, hỏi han người ta sang có ổn không, lần sau cần lại cứ gọi. Chăm cho tới khi người ta thành khách quen, hoặc tới khi người ta thật sự không cần nữa thì thôi. Chị nói 3 bước cuối nhanh hơn, rồi dừng lại nhìn tôi. 3 bước này khó, để bữa khác chị mổ kỹ. Hôm nay em nuốt được 5 bước đầu, lại nhớ cái khoản lợi ích, thế là chị mừng rồi. Còn 2 việc làm sút chặng là gì hả chị? Tôi nhớ chị có nhắc. À, chị ong xòe 2 cánh ra như 2 lá cờ. Việc thứ nhất, lọc. Suốt cả chuyến, lúc nào chị cũng nhìn xem bông này có thật là bông cho mật không. Bông giả, bông héo, bông đã bị hút cạn chị bỏ qua ngay, không phí cánh. Em cũng vậy, gặp ai em cũng phải nhẩm trong đầu, đây có đúng là khách của mình không? Con bọ rùa biết bay không phải khách, bỏ. Chị Sên có cả họ bên này, chẳng cần sang không phải khách, bỏ đừng cố mời con cá leo cây, cào cào ạ. Phí sức mình, phiền lòng nó. Việc thứ hai, xin giới thiệu. Mỗi bông hoa chị hút xong, chị đều ngó quanh hỏi, bông nào gần đây cũng đang nở. Chị bay theo chỉ dẫn ấy, đỡ phải mò. Em chở xong một bác kiến, trước khi chia tay, em hỏi một câu thôi, bác có biết ai cũng hay phải sang sông như bác, không có khi bác chỉ cho em cả một ổ kiến. Cứ thế mà đông khách dần. Tôi ghi nốt 2 chữ to lọc, giới thiệu. Rồi tôi đếm lại trên cái lá sen 8 bước thẳng hàng, 2 việc chạy vắt ngang bên dưới như 2 con đê. Tự dưng trong bụng sáng trưng. Bao lâu nay tôi đánh trận mà không có bản đồ. Giờ thì có rồi. Chị ơi, tôi rụt rè, làm sao em biết em làm có khá lên không? Chị ong gật gù, ra chiều thích cái câu này. Hỏi hay. Em đếm 2 thứ. Một, trong một cuộc gặp, em hỏi nhiều hay em nói nhiều? Thời gian em hỏi phải nhiều hơn thời gian em nói, ít nhất là ngang nhau. Cứ thấy mình nói nhiều hơn hỏi là biết mình đang lạc bài. 2, cứ 10 con em gặp, mấy con dừng lại nghe. Trong số nghe mấy con ưng, trong số ưng mấy con thật sự lên bè. Em theo dõi mấy cái khúc đó, chỗ nào tụt nhiều thì biết mình yếu ở bước nào mà sửa. Đêm ấy tôi không ngủ. Tôi nằm gác chân lên cọng cỏ, lẩm nhẩm 8 bước như trẻ con học vần. Danh sách hẹn gặp làm thân hỏi trình bày lợi ích chốt gỡ chối chăm sau. Lọc, giới thiệu. Tới gần sáng tôi thuộc lầu, đọc xuôi đọc ngược đều trơn. Trời vừa hửng, tôi đã ra mương. Và như có ông trời sắp bài, hôm ấy tôi gặp ngay một ca khó nhằn. Một bác sên già, vỏ xám mốc, bò chậm gì, cứ nhích một đoạn lại ngó nghiêng, lo lắng. Chồng là biết loại cẩn thận, đa nghi, khó tính. Bụng tôi đã muốn nhảy bổ vào chào hàng cái tật cũ. Nhưng tôi cắn răng ghim lại bước 1, bác này không bơi không bay, hay phải sang ăn lá non bên kia đúng khách. Bước 2, bác đang ở ngay mép nước, đúng lúc. Được, hít một hơi. Tôi không nói chuyện bè. Tôi đậu xuống cách bác một quãng vừa phải, lễ phép, cháu chào bác. Vỏ bác đẹp quá, vân xám như đá cuội suối. Trời nay nắng bác đi đâu mà thủng thẳng thế ạ? Bước 3, cho trước một lời thật lòng. Mà tôi để ý, bác là loại chậm rãi, ưa nhẹ nhàng, nên tôi cũng hạ giọng, nói chậm theo bác quy tắc bạch kim, đối với bác theo cách bác ưa. Bác xin ngẩng lên, đỡ căng thẳng hơn một chút, bác tính sang bên kia. Bên này lá già hết cả rồi. Nếu là tôi của hôm qua,
tôi đã đốt luôn, cháu có bè, 2 hạt thóc một chuyến. Nhưng hôm nay, tôi nuốt câu ấy xuống. Bước 4. Hỏi. Dạ, thế bác sang bằng đường nào ạ? Tôi hỏi nhẹ. Bác thở dài, cái thở dài của kẻ ôm nỗi lo lâu ngày, đấy mới khổ. Bác đi chậm, mọi bận bác bám khúc cây trôi, mà cây trôi nó lắc, mấy lần suýt hất bác xuống nước. Bác mà rơi xuống là chìm, cháu ơi, họ nhà xin bác nặng vỏ, không biết bơi. Bác dùng mình. Năm ngoái có ông bạn bác trôi mất tăm giữa dòng. Bác sợ nước lắm. Tôi ngồi im, gật đầu, để bác nói cho hết. Trong bụng tôi reo lên, đây rồi. Cái bác cần đạt sang được bên kia ăn lá non. Cái bác sợ rơi xuống nước, chìm chết như ông bạn. Cái bác mong một chuyến thật vững, thật chắc, không lắc lư. Bà ngách, tôi moi được cả ba. Tôi gần như nghe thấy giọng chị ong một nửa rồi đấy, cào cào. Giờ mới tới lượt tôi nói bước 5. Và tôi nhớ kỹ, đừng khoe 3 lớp lá. Bán cái bác được. Bác ạ, tôi nói, chậm và chắc, cháu hiểu rồi. Bác sợ nhất là lắc với chìm đúng không ạ? Thế này, cháu chở bác trên một cái bè phẳng, bác cứ ngồi nguyên giữa bè, nó không nghiêng, không lắc vững như bác đang nằm trên tảng đá khô. Sang tới bờ bên kia, vỏ bác không dính lấy một giọt nước. Bác không phải bám víu gì hết, không phải sợ trôi. Cháu đưa bác cập đúng chỗ bãi lá non, bác xuống là có cái ăn ngay. Tôi không nói 3 lớp lá chuối. Tôi nói cái vững, cái khô, cái không phải sợ đúng 3 cái bác vừa trút ra cho tôi. Mắt bác xin sáng lên. Cái đầu nãy giờ rụt rè bỗng vươn ra, thật không cháu. Không lắc à? Bác chỉ sợ mỗi cái lắc. Bác cứ thử ngồi lên rồi biết. Cháu đỡ bác. Tôi đáp. Bác im một lúc, rồi gật thật. Cái đầu xám mốc gật xuống một cái chắc nịch. Tim tôi đập thình thình. Lần đầu tiên trong đời, tôi cảm thấy mình không phải đứa cào cào nhảy bừa nữa. Tôi đi đúng bài, và cái bài nó công hiệu thật. Bác Sên bác khó tính nhất tôi từng gặp bác đã xuôi. Tôi đẩy cái bè lại sát mép nước, lòng phơi phới. Chỉ còn một bước nữa thôi. Bước 6. Chốt. Mời bác lên là xong một chuyến đẹp như mơ. Nào bác bước lên bè giúp cháu mình sang thôi ạ, tôi nói, tay đỡ. Và bác Sên khựng lại. Cái chân vừa nhấc lên lại đặt xuống. Bác ngần ngừ, mắt liếc cái bè, liếc dòng nước, rồi lùi lại nửa bước. Thì để bác nghĩ thêm đã cháu. Vội gì? Để bác nghĩ cái đã. Để bác nghĩ đã. Trời ơi! 4 chữ ấy như gáo nước lạnh dội từ đỉnh đầu xuống. Tôi đứng đực ra, tay vẫn đỡ bè, miệng há ra mà chẳng có chữ nào chịu bò ra. Moi nhu cầu, trúng phóc. Trình bày lợi ích, trúng phóc. Bác đã gật rồi cơ mà. Vậy mà tới cái khắc cuối cùng, cái khắc phải chốt bác lại chùn mà tôi thì cứng họng. Tôi không biết nói gì để bác bước lên. Tôi không biết cái câu để tôi nghĩ đã ấy thật ra nghĩa là gì, và phải gỡ nó ra sao. Bác Sên quay đầu, chậm rãi bỏ đi, bỏ lại tôi với cái bè và cái dòng mương đang vỗ ì oạp như cười nhạo. Tôi ngồi phịch xuống. 8 bước, tôi đi ngon lành tới bước 5. Tới bước 6 thì tôi gãy. Hóa ra biết khách cần gì, nói chúng cái khách muốn vẫn chưa đủ. Còn một cửa ải nữa, cái cửa mang tên chốt, và ngay sau nó là cái hố mang tên từ chối. Mà hai cái đó thì chị ong bảo để bữa khác. Bữa khác là bữa nào? Tôi cần ngay bây giờ kia. Tôi vùng dậy, 3 chân 4 cẳng phóng đi tìm chị ong. Lần này không phải để học cái mở đầu nữa. Lần này tôi phải học cách bước qua cái khắc khó nhất, cái khắc khách đã ưng mà vẫn chưa chịu gật hẳn, cái khắc người ta buông ra câu để tôi nghĩ đã và quay lưng. Cái khắc mà cả chuyến hái mật của tôi đứng hay đổ, chỉ tại đúng một câu nói. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đòi trang thứ 9. Bài học của chương, bán hàng không phải là gặp ai chào nấy rồi phang giá. Nó có một con đường 8 bước, đi đúng thứ tự thì trúng, nhảy cóc thì trượt. Và cái bước quan trọng nhất không phải lúc mình nói mà là lúc mình hỏi để hiểu khách. Khách không mua cái mình, có khách mua cái khách được. Chiến lược, quy trình bán hàng 8+2 và xác định nhu cầu là một nửa thành công. 8 bước tuần tự. 1. Lập danh sách khách tiềm năng, biết rõ ai cần thứ mình bán. 2. Hẹn gặp tiếp cận được khách đúng lúc. 3. Xây dựng mối quan hệ cho đi trước, nói lời có ý nghĩa,
Theo quy tắc bạch kim, đối xử với khách theo cách khách muốn, không phải cách mình thích. 4. Xác định nhu cầu, chiếm 50% thành công. Hỏi nhiều hơn nói. Đào đủ 3 nhóm, điều khách muốn đạt, nỗi đau khách sợ, niềm sung sướng khách mong. 5. Trình bày lợi ích khớp đúng nhu cầu vừa moi ra. Nhớ tính năng lợi ích. 6. Chốt đơn. 7. Xử lý từ chối. 8. Chăm sóc sau bán chăm tới khi khách mua, hoặc tới khi khách thật sự không cần nữa. Cộng 2 việc làm xuyên suốt cả chặng, lọc khách, đừng mời con cá leo cây và xin lời giới thiệu, mỗi khách xong là một cánh cửa tới khách mới. Học kỹ ở khóa SSS Sales Success System. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Viết 8 bước ra một tấm thẻ, dán ngay chỗ mình làm việc, soi mỗi lần trước khi gặp khách. 2. Mỗi cuộc gặp, dành quá nửa thời gian để hỏi trước khi trình bày. Đào đủ 3 nhóm, muốn đạt nỗi đau mong sướng. 3. Cầm bảng tính năng sản phẩm, đổi từng dòng thành một câu lợi ích. Cái này khách được gì? Chỉ mang câu lợi ích đi gặp khách. 4. Trong suốt cuộc gặp, luôn thầm lọc xem đây có đúng khách của mình không, và trước khi chia tay, luôn xin một lời giới thiệu. Đo lường để biết đang đi đúng. Tỷ lệ hỏi, nói 1 giờ 1 phút trong mỗi cuộc gặp, hỏi nhiều hơn nói. Tỷ lệ chuyển đổi qua từng khúc phễu, gặp quan tâm chốt, khúc nào tụt thì biết yếu bước nào. Số đơn chốt được từ những ca khó tăng dần theo thời gian. Chị ong dặn, hái mật cũng có bài của nó. Nhấp tấp thì về tổ tay không mà đào trúng cái khách thật sự cần. Em đã hái được nửa hũ mật rồi đấy. Hết chương 9 sang chương 10, lời từ chối nào cũng là một cái vỏ ốc. Chương 10. Lời từ chối nào cũng là một cái vỏ ốc. Tôi kể các cậu nghe cái đận này, kể xong chắc các cậu cười tôi đến vỡ bụng. Nhưng già rồi, tôi chẳng giấu nữa. Người ta đời nào học khôn được nếu cứ giấu mãi cái lúc mình ngu. Số là sau khi tôi đã có cái ngách riêng chuyên làm bè chở mấy con vật không biết bơi, không biết bay qua cái mương rộng, sau khi tôi đã thuộc lòng cái tinh thần phục vụ cụ cóc dạy, đã làm trơn tru cái quy trình 8 bước cộng 2, tôi tưởng mình ngon rồi. Tôi tưởng cứ ra mương là có ăn. Thì tôi làm tốt thật. 5-6 bước đầu tôi làm ngọt như mía lùi. Gặp khách, tôi chào tử tế. Hỏi han, tôi nghe chăm chú. Bắt mạch xem họ cần gì, sợ gì, tôi đoán chúng phóc. Tôi vẽ ra cảnh sang bờ bên kia khô ráo, an toàn ngon lành. Khách gật gù, mắt sáng rỡ, hỏi tôi đủ thứ. Tôi mừng rơn trong bụng, nghĩ đơn này chắc trong túi rồi. Rồi đến lúc phải chốt. Đến cái khoảnh khắc phải mở mồm bảo khách thế bác lên bè nhé, thì các cậu biết tôi làm gì không? Tôi lắp bắp. Cái lưỡi tôi nó cứng đơ như khúc rễ chuối phơi nắng. Tim đập thình thịch như trống làng. Tôi sợ cái gì tôi cũng chẳng rõ, sợ khách chê, sợ khách bĩu môi, sợ bị từ chối ngay trước mặt, quê một cục. Thế là tôi cứ ậm dạ, bác thấy thế nào ạ? Trời ơi, hỏi cái câu ngu nhất trần đời. Hỏi thế thì khách thấy thế nào? Khách thấy, cần nghĩ thêm chứ sao? Y như rằng, con dế than búng chân đứng dậy, phổi phổi cánh, để tôi nghĩ đã nhé. Rồi nó nhảy đi mất. Con khác thì đắt quá cậu ơi. Tôi nghe đắt một cái là xỉu ngay đầu cúi gằm. Lý nhí dạ thôi, vậy ạ, rồi tiễn khách đi. Còn nữa, để tôi về hỏi ý nhà tôi đã. Tôi gật, dạ vâng bác cứ hỏi. Trong bụng thì héo như tàu lá chuối gặp sương muối. Cứ thế, ngày qua ngày, tôi đứng ở mương từ sáng tới trưa, gặp cả chục con khách, tán chuyện rôm rả, ai cũng quý tôi, ai cũng khen tôi nhiệt tình. Mà cuối ngày, đếm đi đếm lại được mỗi một đơn. Có hôm trắng tay. Về tổ, bụng đói meo, tôi nằm vắt tay lên trán mà cay. Cay nhất là cái con dế than để tôi nghĩ đã hôm trước. Sáng sau, tôi thấy nó ngồi chễm chệ trên cái bè của thằng Càng Đỏ. Thằng Càng Đỏ với lũ châu chấu làm bè ẩu lắm, chở vội chở vàng, vậy mà nó chốt được khách của tôi. Tôi tức đến nghẹn cổ. Khách rõ ràng thích bè tôi hơn cơ mà sao lại thế? Người tính không bằng trời tính, tôi tự an ủi. Nhưng đêm ấy tôi không ngủ được. Tôi biết không phải trời, là tôi là cái lúc chốt tôi nhát như cái. Sáng hôm sau, tôi lủi thủi sang gốc chuối tìm cụ cóc. Cụ đang ngồi phơi nắng, mắt lim dim. Tôi chưa kịp nói gì, cụ đã hỏi. Lại mất khách hả con? Tôi giật mình. Sao cụ biết ạ?
Cái mặt mày nó méo như cái bè thùng. Cụ Cóc nhếch mép. Kể đi. Tôi kể tút tuồn tuột. Kể cái đoạn tôi run, đoạn tôi xìu, đoạn con dế than nhảy lên bè thằng càng đỏ. Cụ Cóc nghe xong, gật gù, rồi nói một câu làm tôi chết lặng. Mày làm nông phu giỏi mà không dám gặt. Lúa chín vàng đồng rồi, mày cứ đứng nhìn cho chim nó ăn. Tôi ngớ ra, cụ Cóc búng lưỡi gọi một con muỗi, nuốt đánh ực, rồi thùng thẳng. Việc này phải hỏi đứa chuyên nghề, để ta gọi con ong mật sang. Chị ong mật, cái chị thầy bán hàng mà tôi nể nhất vùng. Chị bay vù tới, đậu trên cánh hoa mướp, hai cái chân sau còn vàng ươm phấn hoa. Chị nghe cụ Cóc tóm tắt, rồi quay sang tôi, cười. Nhảy này, em làm anh chốt đơn nó ghê gớm lắm phải không? Như kiểu đi ép người ta đi nài nỉ, đi xin xỏ phải không? Tôi gãi đầu. Dạ, em thấy nó kỳ kỳ. Mời người ta lên bè, lỡ người ta không muốn mình hóa ra ép. Sai bét. Chị ong gõ cái chân vào cánh hoa. Nghe cho kỹ đây. Chốt đơn là một hành động của tử tế. Tôi chớp mắt. Tử tế à? Chứ sao? Em nghĩ xem con khách đứng bên bờ mương, nó muốn sang bờ kia. Nó không bơi được, không bay được. Nó cần cái bè của em. Trong lòng nó đã muốn rồi. Nhưng nó sợ nước sâu, sợ tốn công, sợ quyết định sai. Nó cứ đứng đó chần chừ, dùng rằng. Bây giờ nếu em không dẫn nó ra quyết định, em để mặc nó thì sao? Thì nó cứ đứng đó mãi. Nó không sang được bờ. Nó kẹt lại. Em im lặng không phải là lịch sự, em im lặng là bỏ rơi nó. Tôi lặng người. Câu này nó đánh thẳng vào ngực tôi. Chốt, chị ong nói tiếp, giọng chắc nịch, không phải là em giành phần lợi về mình. Chốt là em nắm tay con khách đang run, dẫn nó qua cái khoảnh khắc sợ hãi, đưa nó tới chỗ nó thật sự muốn tới. Đó là tử tế. Đứa bán hàng giỏi không phải đứa nói hay mà là đứa dám dẫn khách ra quyết định. Vậy, em phải làm sao ạ? Tôi nuốt nước miếng. Có 6 bước. Ta dạy em một lần, em chép vào ruột, đừng để rơi. Chị ong dùng cái chân vạch xuống lớp bùn non 6 vạch. Bước 1, nói giá. Mà nói giá phải khôn. Đừng phang một con số trơ trọi. Em đưa 3 mức. Ví dụ bác ơi, chở thường thì 3 hạt thóc một chuyến. Chở loại tốt bè chắc, em trèo cẩn thận, có mái che nắng thì 5 hạt. Còn hôm nay em đang có ưu đãi, gói 5 hạt mà em tính bác 4 thôi. Em thấy không? Khi có 3 mức, con khách không còn nghĩ đắt hay rẻ nữa, nó nghĩ chọn cái nào. Mà em nhớ kỹ điều này, đắt hay rẻ là cảm giác của khách, không phải con số. Cùng 5 hạt thóc, đặt cạnh 3 hạt thì thấy đắt, đặt cạnh 10 hạt thì thấy rẻ. Em là người bày cái bàn cân ấy ra. Tôi gật lia lịa, ghi vào đầu. Bước 2, liệt kê đầy đủ những gì khách nhận được. Em đừng tưởng khách biết hết. Em phải kể ra. Kể tất. Bác lên bè, em chở bác sang bờ. Em có cái dây lạt buộc chắc để bác khỏi ngã. Em có cái lá sen che nắng. Em biết chỗ nước nồng nhất nên đi nhanh. Sang tới nơi em còn dắt bác lên cái dốc trơn nữa. Em kể ra cả những thứ em vẫn làm mà chưa bao giờ nói. Khách phải thấy nó nhận được nhiều hơn nó tưởng. Cùng một cái bè đứa kể đầy đủ thì khách thấy đáng giá, đứa kể cụt lộn thì khách thấy hời hợt. Bước 3, giảm rủi ro. Đây là chỗ con khách sợ nhất. Nó sợ mất thóc mà chẳng được gì. Em phải gỡ cái sợ đó. Em nói, bác cứ yên tâm. Em không chở bác sang bờ khô ráo thì em không lấy một hạt thóc nào. Em nghe câu đó nó nặng ký cỡ nào không? Con khách đang chần chừ, nghe câu ấy là nó thở phào. Vì giờ, rủi ro không nằm ở nó nữa, nó nằm ở em. Mà em thì tự tin, em biết em chở được, nên em chẳng sợ. Tôi thấy người nóng gian đúng quá. Sao tôi chưa từng nói câu ấy? Bước 4, tặng kèm. Con vật nào cũng thích quà. Em thêm, sang bờ em biếu bác nhúm cỏ non em giấu ở bụi bên kia, ăn lấy sức mà đi tiếp. Cái nhúm cỏ chẳng tốn của em mấy, mà khách sướng rơn. Quà tặng kèm làm cán cân nghiêng hẳn về phía đồng ý. Bước 5, giới hạn. Tạo cái khẩn cấp. Chị ong nhấn mạnh từng chữ. Em nhớ câu này, tiền yêu tốc độ. Cái gì người ta lấy được bất cứ lúc nào thì người ta hoãn lại lúc nào cũng được. Em phải cho nó một cái làn danh. Bác ơi, mùa nước đang lên mỗi ngày, em chỉ chở được 5 chuyến thôi.
quá tải là bè chìm. Hôm nay em còn đúng 2 suất. Bác đi giờ thì em xếp được, chiều thì em chịu nói thật lòng thôi, đừng bịa, nhưng phải cho khách thấy, cơ hội này không đứng đợi nó mãi. Bước 6, kêu gọi hành động. Rõ ràng, cụ thể. Chị ong vỗ cánh đánh xòe. Đây là chỗ em hay chết. Em cứ ậm bác thấy thế nào. Vứt. Em phải nói một câu dứt khoát, chỉ rõ việc cần làm. Bác bước lên cái bè này, ngồi vào giữa cho em trèo luôn. Cụ thể tới mức khách chỉ việc nhấc chân. Đừng để khách phải tự nghĩ ra phải làm gì, em chỉ luôn. Tôi ngồi thử, 6 bước in vào óc như khắc lên đá. Nhưng chị ong chưa tha. Giờ ta dạy em 3 cái mẹo nhỏ mà ăn tiền lắm. Cái thứ nhất, ta gọi là có. Có là sao ạ? Là em không bao giờ hỏi câu mà khách trả lời được không? Em hỏi bác đi không khách trả lời, không là xong phim. Nhưng em hỏi bác đi chuyến sáng hay chuyến chiều ạ, em thấy chưa? Trả lời sáng cũng là đi, trả lời chiều cũng là đi. Hai đằng đều có. Bác ngồi đầu bè hay giữa bè cho vững ngồi đâu cũng là lên bè rồi. Em lùa khách vào cái thế mà cửa nào cũng dẫn tới đồng ý. Tôi bật cười khoái chí. Cái mẹo này hay thật. Cái thứ hai, giả định đã chốt. Em cứ nói chuyện như thể khách đã đồng ý rồi. Lát sang bờ bác rẽ trái là tới ruộng nhà bác đúng không à? Em hỏi thế thì trong đầu khách nó tự hiểu là nó sắp sang bờ rồi. Em kéo nó qua vạch lúc nào không hay. Còn cái thứ ba, cái này là tuyệt chiêu, em phải khắc cốt ghi tâm. Chị ong hạ giọng, nghiêm trang như sắp truyền bí kíp võ công. Im lặng. Im lặng ạ. Nói xong câu chốt thì em câm miệng lại. Tuyệt đối không nói thêm một lời nào. Ai mở miệng trước, người đó thua. Tôi ngẩn tò te. Sao lại thế ạ? Vì khi em chốt xong, con khách rơi vào thế phải quyết định. Đầu nó căng lắm. Cái khoảnh khắc im lặng đó nó nặng như chì, khó chịu vô cùng. Đứa nào chịu không nổi cái im lặng ấy, đứa đó sẽ mở miệng. Mà em là đứa bán hàng, em mở miệng trước thì em sẽ nói gì? Em sẽ nói, hay là, thôi, bác cứ suy nghĩ thêm cũng được ạ. Em vừa tự tay phá cái đơn của mình. Còn nếu em ngậm miệng, chịu được cái im lặng thì khách sẽ phải mở miệng. Mà khách mở miệng, 9 phần là nó nói, thôi được, đi thì đi. Trời, tôi rùng mình. Vậy mà bấy lâu nay em toàn là đứa mở miệng trước. Chứ sao? Em sợ cái im lặng còn hơn khách sợ. Em cuống. Nên em nói linh tinh nói cho đỡ ngượng, rồi tự dắt khách ra cửa. Chị ong cười khẩy. Từ nay nói xong câu chốt, em cắn chặt răng vào. Đếm thầm trong bụng. 1, 2, 3, khách mà chưa nói thì em cứ đếm tiếp. Đừng sợ. Cái im lặng đó là vàng. Cụ cóc nãy giờ ngồi nghe, lúc này mới đỡ lời, giọng khào khào. Nhưng con ạ, chốt giỏi cỡ nào thì cũng có lúc khách nó từ chối. Đó mới là chỗ phân định đứa làm ăn được với đứa bỏ cuộc. Để ta dạy con bài thứ hai, bài quan trọng nhất đời làm hàng. Tôi ngồi thẳng dậy. Cụ cóc lấy chân khều một cái vỏ ốc khô nằm cạnh gốc chuối, đẩy nó tới trước mặt tôi. Con nhìn cái vỏ ốc này, con thấy gì? Dạ, cái vỏ ạ. Trong vỏ có gì? Dạ rỗng, hết con ốc rồi. Đúng, cái vỏ thì rỗng, còn ốc thật thì nằm bên trong hoặc đã bỏ đi mất. Giờ ta nói con nghe điều này, con khắc vào tim, mỗi lời từ chối của khách đều là một cái vỏ ốc. Cái cớ ở ngoài, lý do thật nằm bên trong. Con phải khều con ốc thật ra. Tôi nghe mà nổi da gà. Con đếm trên đời này có bao nhiêu cách khách từ chối con. Ta đếm cho con nghe vỏn vẹn có 8 cái vỏ ốc thôi, quanh đi quẩn lại cũng chừng ấy. 1, tôi không có thóc. 2, tôi không có thời gian. 3, để tôi nghĩ đã. 4, tôi phải về hỏi nhà tôi. 5, đất quá. 6, tôi đang đi bè chỗ khác rồi. 7, tôi đi thử bè rồi, chẳng ăn thua. 8, tôi không quan tâm. 8 cái hết. Đứa làm hàng cả đời cũng chỉ gặp đi gặp lại 8 cái vỏ này. Mà cái nào cũng là cái cớ, không phải lý do thật. Sao cụ biết nó là cớ ạ? Tôi hỏi. Vì con khách nó cũng sợ giống con thôi. Nó ngại nói thẳng. Nó bảo đắt quá,
Nhưng thật ra trong bụng nó nghĩ tôi chưa tin cái bè này có chở nổi tôi không. Nó bảo để tôi nghĩ đã, nhưng thật ra là tôi chưa thấy đủ lý do để xuống thóc ngay. Nó bảo hỏi nhà tôi đã, nhưng có khi nhà nó chẳng liên can gì, chỉ là nó kiếm cớ hoãn. Con mà tin lời nó nói, con thua. Con phải tìm điều nó thật sự lo. Cô cóc gõ chân xuống đất, từng chữ chắc nịch. Đừng tin lời khách nói cái cớ ấy. Hãy tìm điều khách thật sự sợ. Vậy khều con ốc ra bằng cách nào ạ, cụ? Có 3 cái móc, con học chưa thuộc. Móc thứ nhất, công nhận trước, rồi hỏi. Khách nói đắt quá, con đừng cãi, không đắt đâu bác. Cãi là chết. Con gật đầu, dạ, em hiểu. Mà bác cho em hỏi đắt so với cái gì ạ? Con hỏi câu đó, khách phải nghĩ. Có khi nó ngớ ra, vì chính nó cũng chẳng biết đắt so với cái gì, nó nói theo thói quen. Có khi nó bảo đắt so với thằng càng đỏ, thế là con biết, à, vấn đề là nó so giá. Con liền kể cái bè con chắc hơn, an toàn hơn, thằng càng đỏ chở ẩu lật bè mấy bận rồi. Móc thứ hai, cô lập. Đây là móc lợi hại nhất. Khách viện một cái cớ, còn hỏi, ngoài chuyện đó ra, còn điều gì khiến bác chần chừ nữa không ạ? Hỏi câu này để làm gì? Để xem cái cớ nó vừa nói có phải cái duy nhất không? Nếu nó bảo không, mỗi chuyện đó thôi, thì con biết chỉ cần gỡ đúng một cái đó là xong. Còn nếu nó lòi ra thêm 3-4 cái nữa, thì con biết cái nó vừa nói lúc đầu chỉ là vỏ, ruột nằm ở chỗ khác. Móc thứ ba, dò sâu. Khách nói cái gì mơ hồ, con hỏi lại, điều đó nghĩa là sao ạ? Khách bảo tôi thử bè rồi chẳng ăn thua. Con hỏi dạ, chẳng ăn thua nghĩa là sao ạ? Bè hôm đó làm sao ạ? Con đào mãi, tới khi lòi ra cái lõi. À, hóa ra bè hôm đó của thằng Vessel, nó trèo ẩu làm khách ướt hết. Thế thì có phải lỗi cái nghề đi bè đâu, lỗi thằng Vessel. Con vạch ra cho khách thấy. Tôi ngồi nghe đầu sáng dần ra như trời tảng sáng sau đêm mưa. Nhưng cổ cóc giơ chân lên, ngăn lại. Khoan đã, có một điều tối quan trọng, còn phải nhớ trước cả 3 cái móc kia. Trước khi con gỡ từ chối, con phải lọc xem nó có phải khách thật không. Là sao ạ? Là thế này, có những con đứng bên mương mà nó chẳng cần sang bờ. Nó biết bơi, hoặc nó bay được, hoặc nó chẳng có việc gì bên kia. Mấy con đó nói không quan tâm là nó nói thật đấy, nó không phải khách của con. Con mà cố gỡ, cố nài mấy con đó, con phí cả ngày, lại còn mang tiếng đeo bám. Lời từ chối của người không phải khách là lời từ chối đúng. Con phải buông. Con chỉ khều vỏ ốc với những con thật sự cần sang bờ mà còn đang sợ thôi. Hiểu chưa? Dạ hiểu ạ. Tôi gật mạnh. Cái này hay không phải cứ ai từ chối cũng lao vào gỡ. Phải biết con nào đáng gỡ. Học thầy không tày học bạn, mà tôi được cả thầy lẫn bạn trong một buổi sáng. Phúc nhà tôi to bằng cái nong. Trời chưa kịp dậy thì học trò đã ngứa chân muốn thử. Tôi cảm ơn cộ cóc với chị ong rối rít rồi phóng thẳng ra mương. Và đời thương tôi, nó cho tôi gặp ngay một ca khó nhằn nhất tổng. Bác cua. Bác cua to đùng mai cứng như đá, hai cái càng kễnh càng vung vẩy. Bác đứng bên bờ mương, mắt láo liên nhìn sang bên kia. Tôi nhìn cái dáng ấy là biết bác cần sang bờ. Bác đi ngang thì được, chứ bơi qua cái mương sâu này thì cái mai nặng kéo bác xuống đáy. Bác là khách thật. Tôi mừng rơn. Tôi tín lại, làm đủ 5-6 bước đầu ngon lành chào hỏi, lắng nghe bắt được cái nhu cầu của bác cần sang bờ kia, tìm chỗ ở mới, hang cũ bị nước ngập. Rồi tôi vào 6 bước chốt. Tôi đưa 3 mức giá. Tôi liệt kê đầy đủ. Tôi giảm rủi ro, không sang bờ khô thì bác không mất hạt thóc nào. Tôi tặng kèm nhúng cỏ. Tôi nói giới hạn mùa nước. Rồi tôi kêu gọi hành động dứt khoát. Bác bước lên cái bè này, ngồi vào giữa, em trèo luôn ạ. Rồi tôi ngậm miệng. Tôi nhớ lời chị ong. Tôi cắn răng đếm thầm 1, 2. Bác cô phun bọt mép, lắc cái mai. Thôi, để tôi nghĩ đã. Cái vỏ ốc thứ 3 bụng tôi reo lên. Ngày xưa nghe câu này là tôi xỉu, giờ thì khác. Tôi gật đầu, công nhận trước. Dạ bác cứ cân nhắc cho kỹ là phải. Mà bác cho em hỏi bác đang phân vân điều gì ạ? Bác cua khựng một chút, rồi xua càng. À thì đất quá.
Vỏ ốc thứ hai lòi ra. Tôi không cãi. Tôi khều tiếp bằng cái móc thứ nhất. Dạ em hiểu. Bác cho em hỏi đắt so với cái gì ạ? So với bè bên kia hay sao bác? Bác cua gãi gãi cái càng, ấp úng. Thì cũng không hẳn. Tôi thấy mấy con khác qua mương có tốn thóc đâu. Chúng nó tự bơi tự bay. Tôi bắt được rồi. Cái này không phải chuyện giá. Tôi nhẹ nhàng. Dạ mấy con bơi được bay được thì khác bác ạ. Còn bác, cái mai bác nặng, bơi ra giữa mương là đuối. Em hỏi thật, ngoài chuyện thóc ra, còn điều gì khiến bác chần chừ nữa không ạ? Cái móc thứ hai. Cô Lập. Tôi nín thở. Bác cua im lặng một lúc lâu, rồi cái giọng ôm ôm trùng hẳn xuống. Tôi sợ cái bè mỏng manh thế kia, tôi nặng thế này, ra giữa mương nó lật. Tôi mà rơi xuống, cái mai kéo tôi xuống đáy, ngoi không lên. Tôi chết đuối mất. Đấy, con ốc thật, cuối cùng nó cũng bò ra. Không phải nghĩ đã, không phải đắt, mà là sợ chết đuối. Cái bè lật, bao nhiêu lớp vỏ ốc, ruột nó chỉ có thế. Tim tôi đập rộn, nhưng tôi giữ giọng thật bình tĩnh, thật ấm. Tôi không mừng ra mặt, tôi nhìn thẳng vào mắt bác cua. Bác ơi, em cảm ơn bác đã nói thật. Cái lo đó là chính đáng. Em mà nặng như bác, em cũng sợ y thế. Tôi đặt chân lên cái bè, rậm rậm cho bác xem. Bác nhìn này, cái bè này em kết bằng 9 thân chuối, buộc 3 lớp lạt. Em từng chở bác cóc, chở cả con rùa còn nặng hơn bác, chưa lật bao giờ. Đây, em buộc thêm cho bác cái dây lạt vòng qua mai, một đầu em giữ. Lỡ có chuyện gì mà sẽ không có đâu thì em kéo bác lên bờ ngay. Em đã nói rồi, không đưa bác sang bờ khô ráo, em không lấy một hạt thóc. Em đặt cái mạng nghề của em ra bảo đảm cho bác. Bác cua nhìn cái bè, nhìn 3 lớp lạt, nhìn cái dây tôi vừa vòng qua mai bác. Hai cái cẳng kẽnh từ từ hạ xuống. Và đây khoảnh khắc sinh tử. Tôi nhớ lời chị ong. Tôi chốt lại bằng kiểu có. Bác ngồi đầu bè cho dễ nhìn, hay ngồi giữa cho thật vững ạ? Rồi tôi cầm bạt. Im lặng. Trời ơi, cái im lặng đó nó dài như một mùa nước. Bác cua không nói. Tôi cũng không nói. Bọt mép bác sủi lăn tăn. Tôi nghe rõ tiếng tim mình thình thịch, nghe cả tiếng con ve sầu rền rĩ tít đằng xa. Cái lưỡi tôi nó ngứa kinh khủng. Nó chỉ trực bật ra câu hay là thôi, bác cứ suy nghĩ thêm cũng được. Nhưng tôi cắn răng. Cắn đến ê cả hàm 1, 2, 3, 4, 5. Ai mở miệng trước, người đó thua. Tôi nhất định không thua. 6, 7. Bác cua thở hắt ra một hơi thật dài. Rồi cái càng to đùng nhấc lên, chỉ vào giữa bè. Thôi, cho tôi ngồi giữa, cho chắc. Tôi thắng. Tôi suýt nhảy cẫng lên hét toáng. Nhưng tôi ghìm lại, chỉ cười thật tươi. Dạ bác ngồi giữa, em buộc dây cẩn thận đây ạ. Tôi chở bác cua sang bờ. Cái bè chở nặng, lút gần nửa thân chuối, nhưng nó vững như bàn thạch. Tôi trèo chậm rãi, men theo chỗ nước nông, tôi thuộc nằm lòng. Suốt dọc đường bác cua cứ bám chặt, im thin thít. Tới khi bè cập bờ bên kia, bác đặt 8 cái chân lên đất khô, bác mới thở phào, quay lại nhìn tôi mắt rưng rưng. Cậu nhảy này, cậu cứu bác đấy. Bác sợ thế mà cậu vẫn đưa bác qua. Cậu là đứa làm hàng tử tế. Bác trả tôi thóc, lại còn dúi thêm. Tôi đẩy ra không lấy phần thêm, chỉ nhận đúng giá đã hứa. Rồi tôi tặng bác nhúm cỏ non giấu sẵn ở bụi cây. Bác cua cầm nhúm cỏ, cười đến híp cả mắt, đi khuất sau đám lau mà còn ngoái lại vẫy càng. Tôi đứng bên bờ mương, ngực phồng lên, tay chân run lên vì sướng. Không phải sướng vì mấy hạt thóc. Sướng vì tôi vừa dẫn được một con vật đang sợ vượt qua nỗi sợ của nó. Sướng vì lần đầu tiên, đến cái khoảnh khắc chốt, tôi không bỏ chạy. Tôi đứng yên. Tôi cắn răng chịu cái im lặng. Và tôi đã nắm tay bác cua, dắt bác qua bờ. Có công mài sắt, có ngày nên kim. Từ hôm ấy, tôi đổi hẳn gặp khách, làm 5-6 bước đầu, rồi vào 6 bước chốt, không run nữa. Câu nào tôi cũng chuyển sang có. Chốt xong là cắn răng im lặng. Gặp từ chối, tôi không xỉu, tôi sáng mắt lên, vì tôi biết lại một cái vỏ ốc nữa đây, để tôi khều con ốc thật ra. Công nhận, cô Lập, giò sâu.
Tỷ lệ chốt của tôi tăng vù vù, trước 10 con gặp được một đơn, giờ 10 con gặp tôi chốt được 5-6. Có hôm tôi cứu được cả mấy đơn tưởng đã trượt, chỉ nhờ khều đúng con ốc. Tôi khoái chí lắm, tưởng mình đã lên tới đỉnh. Nhưng các cậu biết cái nhưng này không lại nhưng. Chốt từng con một, nó chậm gì. Mỗi con khách tôi phải chào, phải nghe, phải bắt nhu cầu, phải chốt 6 bước, phải khều vỏ ốc, phải cắn răng im lặng, cả một quy trình cho một con. Cật lực từ tinh mơ đến tối mịt, được dăm 6 đơn là cùng. Chân tôi mỏi dã, cái miệng tôi rát họng vì nói cả ngày. Tối về nằm vật ra, thở không ra hơi. Mà cái mương thì rộng, khách thì đông, bao nhiêu con vật cần sang bờ mỗi ngày. Tôi chạy đi mời từng con thì đến bao giờ cho xuể. Tôi cứ như cái thằng tát mương bằng cái gáo dừa tát cả ngày mà nước vẫn còn nguyên. Tôi nằm gác chân, nghĩ mãi phải có cách nào đó để khách tự tìm đến tôi chứ. Phải có cách nào để một con khách hài lòng nó kéo theo 5 con khác. Phải có cách nào đứng một chỗ mà khách cứ ùn ùn xếp hàng, đỡ phải lê chân đi mời mọc từng con cho mệt bở hơi tai. Có không? Có cái cách thần kỳ ấy không? Có đấy, có thật. Nhưng đó là chuyện của bài học sau cái bài chị ông gọi là nói 60 nhịp thở mà khách nhớ cả đời, và cái vòng tròn giới thiệu mà nghe xong tôi tỉnh cả người. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 10. Bài học của chương, tôi tưởng làm tốt 5-6 bước đầu là xong, nhưng tới lúc chốt thì run như cầy sấy, gặp từ chối là xỉu và mất hàng loạt đơn ngon vào tay kẻ làm ẩu nhưng dám chốt. Hóa ra chốt đơn là một hành động của tử tế, là nắm tay con khách đang sợ mà dẫn nó tới chỗ nó thật sự muốn tới. Im lặng không phải lịch sự, im lặng là bỏ rơi khách. Và mọi lời từ chối đều là một cái vỏ ốc, cái cớ ở ngoài, còn ốc thật, nỗi sợ thật nằm bên trong. Đừng tin lời khách nói, hãy tìm điều khách thật sự lo. Chiến lược, 6 bước chốt đơn bóc vỏ ốc từ chối. 6 bước chốt. 1. Giá đưa 3 mức, so sánh đề xuất ưu đãi. Nhớ đắt hay rẻ là cảm giác của khách. 2. Liệt kê đầy đủ khách nhận được gì, kể cả phần phụ, để khách thấy nhận nhiều hơn tưởng. 3. Giảm rủi ro bảo hành đổi hoàn, không đưa sang bờ khô thì miễn phí. 4. Quà tặng kèm. 5. Giới hạn khẩn cấp tiền yêu tốc độ. 6. Kêu gọi hành động rõ ràng, cụ thể tới mức khách chỉ việc làm theo. 8 cái vỏ ốc, cái cớ, hay gặp, không có tiền, không có thời gian để nghĩ đã phải hỏi vợ chồng đắt quá, đang dùng chỗ khác thử, rồi không hiệu quả, không quan tâm. Học kỹ ở khóa SSS, Sale Success System và 30 tuyệt chiêu gia tăng doanh số. Làm thế nào? Việc cụ thể. Soạn sẵn kịch bản chốt 6 bước cho sản phẩm của mình, 3 mức giá liệt kê đủ bảo hành, quà giới hạn, lời kêu gọi hành động, viết ra giấy, học thuộc, đừng ứng khẩu. Đổi mọi câu hỏi chốt sang dạng có. Ví dụ anh lấy bản tiêu chuẩn hay bản cao cấp thay cho anh, có mua không? Tập thêm kiểu giả định đã chốt. Tập im lặng sau câu chốt nói xong là ngậm miệng, đếm thầm, ai mở miệng trước người đó thua. Với mỗi từ chối, công nhận trước, em hiểu, cô Lập, ngoài chuyện đó ra còn gì khiến anh chần chừ không? Hỏi điều đó nghĩa là sao để moi cho ra lý do thật. Nhưng lọc khách trước, nếu không phải khách thật thì lời từ chối là đúng, đừng cố. Đo lường để biết đang đi đúng, tỷ lệ chốt, số đơn số cuộc gặp tăng dần qua từng tuần, và đếm số đơn cứu được sau khi gỡ đúng cái vỏ ốc từ chối. Chị ong dặn, chốt đơn là một hành động của tử tế, còn xử lý từ chối là giúp khách vượt qua nỗi sợ của chính nó. Đừng tin cái cớ khách nói ngoài miệng, hãy khều cho ra con ốc thật nằm trong lòng. Hết chương 10 sang chương 11, 60 nhịp cánh và vòng tròn bè bạn. Chương 11. 60 nhịp cánh và vòng tròn bè bạn. Có một dạo, tôi tưởng mình đã giỏi lắm rồi. Tôi biết chọn ngách chỉ chở những kẻ sợ nước, không bơi không bay. Tôi biết phục vụ tử tế, biết cái quy trình 8 bước thêm 2 mà cụ Cóc gõ vào đầu, tôi đến nằm mơ cũng đọc được. Tôi biết chốt đơn, biết gỡ từng câu từ chối như gỡ cọng rơm rối. Cào cào non rơi xuống mương ngày nào, giờ đã là một tay làm bè có tiếng ở khúc mương này. Vậy mà tôi mệt phờ. Mệt đến mức có sáng thức dậy, hai cái cẳng sau mỏi dã, tôi nằm im trong hốc cỏ, nghe sương rơi lộp bộp trên tàu lá mà không buồn nhúc nhích. Bởi tôi biết hễ nhổm dậy là lại một ngày lặn lội.
Sáng đi dọc bờ mương bên này, trưa vòng qua bãi sậy bên kia, chiều mò lên gò đất mời mọc. Gặp ai tôi cũng chào, cũng kể, cũng mời. Con bọ dày đang gặm lá, tôi mời. Con cuốn chiếu đang bò qua rãnh, tôi mời. Có con nghe xong trố mắt, tôi có thèm qua mương đâu mà anh mời. Tôi cười trừ đi tiếp. Khách thì có ngày nào cũng có vài chuyến, nhưng chuyến nào cũng do tôi tự đi cày ra, tự đi tìm, tự gặp, tự mời, tự thuyết, tự chốt. Như người nông dân một mình ên ôm cả thửa ruộng cấy cũng mình, gặt cũng mình, gánh cũng mình. Được dăm hôm thì lưng còng, vai mỏi, mà thửa ruộng thì cứ chờ ra đấy, làm hoài không hết. Một mình ên làm sao xuể, tôi lẩm bẩm. Tệ hơn, mỗi con khách mới là một trận đánh từ đầu. Họ chưa biết tôi là ai. Họ ngó cái bè ngó tôi dè chừng. Tôi phải kể lại từ đầu mình là ai làm gì, bè có chắc không, đã chở ai chưa nói khô cả họng. Có con nghe xong vẫn lắc đầu bỏ đi. Thế là công cốc. Sang con sau, lại kể từ đầu. Một bữa, tôi thà cái thân dã rời ra gốc chuối tìm cụ cóc. Cụ đang ngồi trước mắt, cái bụng phập phồng như mọi khi. Cụ ơi, tôi thở dài, con biết hết mấy chiêu cụ dạy rồi. Con chốt được khách rồi. Mà sao con vẫn nghèo, vẫn mệt. Ngày nào cũng cày, cày đến gãy cẳng, mà chỉ đủ ăn. Cụ cóc nhìn tôi một hồi lâu, rồi cụ hỏi, chậm rãi. Mỗi con khách, con phải đi tìm mất bao lâu? Dạ nửa buổi, có khi cả buổi. Rồi gặp rồi, còn phải thuyết phục mất bao lâu nữa? Dạ lâu lắm cụ, vì họ có biết con là ai đâu. Cụ gật gù. Vậy con đang làm cái việc nặng nhất, mệt nhất, chậm nhất trên đời, đi tìm người lạ, rồi xây lòng tin từ con số không? Mỗi bận lại từ số không? Con à, ếch ngồi đáy giếng thì cứ tưởng cái giếng là cả bầu trời. Con cứ tưởng cách kiếm khách chỉ có mỗi cách đi mời từng con. Nhưng ngoài cái giếng của con, có cả một bầu trời khác. Tôi ngẩng lên. Bầu trời nào hả cụ? Việc này, cụ chép miệng, con phải đi hỏi đứa giỏi nhất xứ về cái khoản đông khách. Lên hỏi chị ong mật. Tôi tìm chị ong giữa vạt hoa cải vàng rực bên bờ mương. Chị đang chúi đầu vào một bông hoa, hai cái chân sau dính đầy phấn vàng ươm. Nghe tôi than, chị rút đầu ra, phủi phủi cánh, cười. Nhảy à, chị nói, em đang trèo bè bằng hai cái cẳng. Khỏe thật, nhưng em quên mất một điều, trên đời này, thứ kéo bè đi xa nhất không phải sức của em mà là miệng của người khác. Tôi ngẩn ra. Em ngồi xuống đây, chị vẫy. Chị hỏi em, cái con bác sên mà em chở qua mương tháng trước bác ấy hài lòng không? Dạ hài lòng lắm. Bác ấy còn khen con chu đáo, dặn con là có gì cứ gọi bác. Thế bác sên có bao nhiêu bà con, bạn bè hàng xóm? Tôi gãi đầu, dạ, con không biết. Chắc nhiều. Chị ong gật gù, mắt long lanh như sắp kể một bí mật tày đình. Nhảy à, mỗi con vật mà em quen, nó không đứng một mình trên đời đâu. Sau lưng nó là cả một vòng họ hàng bè bạn, hàng xóm, kẻ làm ăn chung. Người ta tính đổ đồng, mỗi con có cỡ 250 mối quan hệ thân sơ. 250, tôi bật dậy, suýt ngã. 250, nghĩa là sao? Nghĩa là mỗi lần em phục vụ tử tế một con khách, em không chỉ có một con khách. Em đang cầm trong tay cái chìa khóa mở vào một cái cửa, sau cửa ấy là 250 con khách mới. Bác sên hài lòng, bác ấy là cánh cửa dẫn em tới 250 con sên, con ốc, con cua khác. Ngược lại, chị nhíu mày, em mà bỏ rơi bác ấy, làm bác ấy phật lòng, thì em cũng mất luôn cả 250 con đó. Vì bác ấy sẽ đi rỉ tai khắp xóm, thằng nhảy làm ăn chẳng ra gì. Tôi rùng mình, một con khách mà nặng đến thế. Cho nên, chị ong hạ giọng, đứa khôn không đi mời từng con người lạ. Đứa khôn đi qua những cánh cửa. Em phục vụ một con cho thật tốt, rồi em nhờ chính con đó mở cửa cho em. Nhờ giới thiệu, tôi lắp bắp. Đúng rồi, nghe chị nói con số này, em nhớ lấy mà giật mình. Trong cái nghề bán hàng, hơn 6 phần 10 khách đến với mình là nhờ có người mách, người giới thiệu. 6 phần 10, nhảy ạ. Em đang còng lưng cày 4 phần kia bằng hai cái cẳng, mà bỏ quên cái mỏ vàng 6 phần nằm ngay trước mắt.
Tôi đứng chết chân. Bao lâu nay tôi cứ nghĩ kiếm khách là phải đi mời. Hóa ra cái cách nặng nhọc nhất, tôi lại chọn đúng nó. Còn cái cửa rộng thanh thang kia thì tôi chưa hề gõ. Nhưng chị ơi, tôi ngập ngừng bác Sen hài lòng vậy. Sao bác ấy chưa giới thiệu ai cho con? Chị ong bật cười, cái cười giòn tan giữa nắng. Vì em chưa hỏi. Nhảy ơi, đây là điều quan trọng nhất chị dặn em hôm nay. Em khắc vào cánh đi, không hỏi thì không có. Bác Sen quý em thật, nhưng bác ấy bận bò bận ăn bận sống. Bác ấy đâu có ngồi đó nghĩ dùm em chuyện kiếm khách. Em phải chủ động mở miệng xin. Hạt giống không gieo thì không mọc. Em không hỏi, thì cái cửa 250 con kia cứ đóng im ỉm, dù nó chẳng khóa. Vậy xin sao cho đúng hả chị? Tôi giỏng tay, quên cả mỏi cẳng. 4 bước thôi. Em nhớ kỹ. Chị ong giơ chân gập từng đốt. Bước 1, đừng xin tràn lan. Em chọn con khách hài lòng nhất con mà em vừa phục vụ xong. Nó còn đang vui, đang biết ơn em. Lúc đó cái lòng nó mở nhất. Bước 2, em nói thẳng cho nó biết lời giới thiệu của nó quý với em đến nhường nào. Em bảo bác ơi, cái nghề của cháu sống được là nhờ những con vật tốt bụng như bác Mách giúp. Một lời của bác bằng cháu lặn lội nửa tháng trời. Phải cho nó biết nó giúp em một câu là giúp em cả một quãng đời. Bước 3, chị nhấn mạnh, mắt sáng rực đây là bước đứa dại hay quên. Em phải tả thật rõ con khách em muốn tìm, rồi dạy nó nói gì. Đừng bảo bác cứ giới thiệu ai cũng được nói thế là nó chịu, vì nó biết giới thiệu ai. Em phải tả bác để ý dùm cháu, con nào sắp phải qua mương mà sợ nước con sên, con ốc, con cua, con sâu gióm con nào cứ đứng tần ngần bên bờ không dám xuống, thì bác chỉ nó tới cháu. Bác bảo nó, thằng nhảy làm bè, đưa kẻ sợ nước qua mương, êm du. Em tả càng rõ, dạy nó nói càng kỹ, thì nó càng dễ mách chúng con em cần. Tôi gật lia lịa, trong đầu sáng dần ra như trời tảng sáng. Bước 4, chị ong dịu giọng, em hứa với nó và phải giữ cho bằng được rằng con nào nó giới thiệu, em sẽ phục vụ tử tế nhất đời. Vì sao? Vì khi bác Sen mách em cho con cháu bác ấy, là bác ấy đem cái uy tín của bác ấy ra bảo lãnh cho em. Em mà làm ẩu, là em bôi cho chất chấu lên mặt bác ấy. Lần sau đừng hòng bác ấy mách ai. Còn em làm tốt thì bác ấy nở mày nở mặt, lại càng hăng mách cho em. Chị dừng lại, nhìn tôi 4 bước. Chọn đúng con cho nó biết nó quý tả rõ con cần tìm và dạy lời hứa phục vụ tử tế. Thuộc chưa? Dạ thuộc. Tôi đáp, tim đập thình thịch. Sao mà nó đơn giản thế? Sao bao lâu nay tôi không nghĩ ra? Mà chưa hết đâu, chị ong nháy mắt. Còn một mánh nữa, hay lắm. Khi em chở xong cho một con kiến em đừng dừng ở đó. Em hỏi nó, cái tổ kiến nhà bác, có còn con nào hay phải qua mương nữa, không một con kiến không sống một mình, nó ở trong cả một tổ. Em vào được một con, là em chạm tới cả cái vòng quanh nó, anh em nó hàng xóm nó lũ cùng đi ăn với nó. Người ta gọi đó là cái vòng ảnh hưởng. Bán xong cho một con, em với tay luôn ra cả vòng quanh nó. Khỏi đi đâu xa. Khách nằm ngay cạnh khách. Tôi nghe mà nổi da gà. Hóa ra khách không hề ít. Khách đầy ra đấy. Chỉ là tôi chưa biết cách với tay. Bây giờ, chị ong vỗ cánh, giọng đổi sang hào hứng. Chị dạy em cái đòn thứ hai. Đòn này mới ghê. Nó giúp em một lúc gieo vào tai cả 100 con vật. Một lúc cả 100 con. Tôi trợn mắt. Em nghĩ coi chợ côn trùng họp mỗi sáng, đông nghìn nghịt. Hội bãi cỏ chiều nào cũng tụ tập. Bến nước thì lúc nào chẳng có kẻ ra vào uống nước, tắm táp, tán gẫu. Bao nhiêu là tai, bao nhiêu là miệng tụ về một chỗ. Vậy mà em cứ đi rỉ tai từng con ngoài bờ mương vắng, phí của rời. Nhưng con ra chỗ đông thì làm gì hả chị? Chẳng lẽ đứng mời từng con giữa chợ? Không, chị ong lắc đầu dứt khoát. Đây mới là chỗ tài tình. Em ra chỗ đông không phải để bán. Em ra để cho thiên hạ nhớ em. Nhớ rằng ở khúc mương này có một thằng cào cào tên Nhảy, chuyên làm bè đưa kẻ sợ nước qua mương. Chỉ cần họ nhớ được bấy nhiêu thôi. Để mai kia, hễ họ gặp con nào cần qua mương, là cái tên em bật ra trong đầu họ và họ mách. Em hiểu không? Em không bán cho đám đông. Em gieo cái tên em vào đám đông, để đám đông đi bán dùm em. Tôi há hốc mồm. Cái lối nghĩ này,
tôi chưa từng nghe bao giờ. Muốn vậy, chị ong nói, em phải có một bài tự giới thiệu thật ngắn, đọc cái vèo trong chừng một hơi, người ta gọi là bài 60 nhịp cánh. 60 nhịp, không hơn. Ngắn mà phải đủ, phải dính, phải khiến người nghe nhớ ngay. Chị bày em 5 phần. Chị xòe cánh, gập từng đốt chân như đếm. Phần 1 tên với nghề. Mở ra là phang ngay, gọn lỏn, tôi là nhảy, tôi làm bè đưa kẻ sợ nước qua mương. Đừng vòng vo, đừng thì, phang thẳng. Phần 2 nói rộng ra một câu, kèm cái tài riêng của em. Mà nhớ, chỗ này càng nhiều con số càng tốt, vì con số làm người ta tin. Đừng nói tôi chở giỏi lắm, ai chả nói thế. Em nói, 3 mùa nay tôi đã đưa hơn 200 con qua mương, chưa con nào ướt một cọng lông, chưa chuyến nào chìm. Nghe con số đó, người ta tin liền. Con số là cái neo, nó ghim vào đầu người nghe. Phần 3 tả con khách em muốn tìm. Để ai nghe cũng biết, gặp con kiểu này thì mách cho thằng nhảy. Em nói, nếu các bác biết con nào sắp phải qua mương mà sợ nước, không biết bơi, không biết bay, đứng tần ngần bên bờ mãi không dám xuống. Phần 4 kêu gọi. Đây là lúc em mở cái cửa thì xin các bác mách dùng tôi một tiếng. Chỉ một tiếng thôi là các bác cứu được nó, mà giúp được tôi. Phải nói thẳng cái câu nhờ mách. Không nói thì cả bài bằng thừa. Phần 5 nhắc lại tên với nghề. Khép bài bằng đúng cái câu mở. Tôi là nhảy, tôi làm bè đưa kẻ sợ nước qua mương. Nhảy đưa kẻ sợ nước qua mương. Lặp lại để nó đóng đinh vào đầu người ta. Người ta có thể quên mặt em, nhưng cái câu đó phải còn dính trong tai. Chị ong nhìn tôi nghiêm trang 5 phần. Tên nghề, mở rộng kèm con số, tả khách, kêu gọi mách, lặp tên nghề. Em viết ra. Rồi em luyện cả ngàn lần, đến khi nửa đêm giật mình tỉnh dậy đọc cũng trôi. Luyện đến khi nó bật ra khỏi miệng em mà em chẳng cần nghĩ. Lúc đó em mới đem ra chỗ đông mà đọc. Tôi về, viết bài của mình lên một tàu lá chuối non. Sửa tới sửa lui. Đọc cho con dế bên hốc nghe nó chê dài, tôi cắt. Đọc cho bác Kín Đen nghe, bác bảo thiếu con số, tôi thêm. Tôi đọc bài ấy lúc ăn, lúc trèo, lúc nằm đọc đến nỗi mấy con đom đóm tưởng tôi lên cơn làm nhảm. Rồi cái buổi sáng ấy tới. Bến nước đông nghịt, bác cua khệnh khạng bò ra mép nước. Đàn châu chấu của Càng Đỏ rậm rịch một góc. Gã ve sầu đậu trên cành sung, chốc chốc lại rên một tiếng nhức óc. Chuồn chuồn ớt lượn ve ve trên mặt nước. Bác bọ hung lăn cục phân ngang qua, dừng lại nghỉ. Tiếng nói cười, tiếng nước vỗ, tiếng cánh đập rộn cả một khúc bờ. Tim tôi đập thình thình, bao nhiêu là mắt, bao nhiêu là tai. Hai cái cẳng tôi run run. Đã mấy lần tôi định thôi, quay về. Đứng giữa bến mà làm nhảm một mình, người ta cười cho thối mũi, cái giọng hèn nhát trong đầu tôi rít lên. Nhưng rồi tôi nhớ chị ong, nhớ con số 6 phần 10, nhớ 250 cánh cửa, nhớ những buổi lặn lội gãy cẳng ngoài bờ mương vắng. Tôi nhảy phóc lên một mô đất giữa bến, hít một hơi đầy lồng ngực, và tôi cất tiếng dõng dạc, to rõ, không run nữa. Bà con cô bác nghe tôi nói một hơi. Tôi là nhảy, tôi làm bè đưa kẻ sợ nước qua mương. Cả bến khựng lại, trăm cặp mắt đổ dồn về tôi. 3 mùa nay, tôi đã đưa hơn 200 con qua cái mương này, từ Bắc Sên chậm chạp tới Bắc Cua cành càng, chưa một con nào ướt lông, chưa một chuyến nào chìm. Có tiếng ồ rộ lên. Bác Cua ngẩng cái mai, nhìn tôi chằm chằm. Cho nên bà con ơi, nếu các bác biết con nào sắp phải qua mương mà sợ nước, không biết bơi, không biết bay, cứ đứng tần ngần bên bờ mãi chẳng dám xuống, thì xin các bác mách dùm tôi một tiếng. Chỉ một tiếng thôi là các bác vừa cứu được nó, vừa giúp được tôi. Tôi hít hơi cuối, gằn từng chữ. Tôi là nhảy đưa kẻ sợ nước qua mương. Nhảy đưa kẻ sợ nước qua mương. Cả bến nước ồ lên một loạt. Có tiếng vỗ cánh dần dần. Gã ve sầu, cái gã chưa khi nào khen ai cũng rền lên một tràng nghe như tán thưởng. Bác cua gõ càng cùng cộp xuống đá. Đàn châu chấu nhao nhao, cào cào làm bè. Cào cào làm bè kìa. Chuồn chuồn ớt lượn một vòng sát đầu tôi, reo hay. Cái tên dễ nhớ ghê. Tôi tụt xuống khỏi mô đất, hai cẳng vẫn run, nhưng trong lồng ngực có cái gì đó vừa vỡ òa, ấm rực. Lần đầu tiên trong đời,
Tôi không đi mời ai cả mà cả trăm con vật vừa nghe rõ tôi là ai làm gì. Tôi đã gieo, giờ chị chờ mọc. Tôi không phải chờ lâu. Ngay chiều hôm sau, đang nằm trong hốc cỏ, tôi nghe tiếng gọi lạ hoắc ngoài bờ, có phải hốc này là nhà thằng Nhảy làm bè không? Tôi nhổm dậy, một con bọ ngựa non đứng ngấp nghé, ngượng nghịu. Em nghe bác cô mách. Bác bảo anh đưa kẻ sợ nước qua mương. Em phải sang bờ bên tìm mẹ, mà em sợ nước lắm. Tôi suýt nhảy cẫng lên. Bác cua. Cái bác cua sáng qua gõ càng cồm cộp ở bến nước. Tôi có mời bác đâu, bác chỉ nghe tôi đọc một bài 60 nhịp, thế mà bác nhớ, bác mách. Chở xong con bọ ngựa, tôi nhớ lời chị ong. Tôi không để nó đi luôn. Tôi hỏi, em à, em hài lòng chứ? Nó gật lia lịa. Tôi nói đúng 4 bước, anh cảm ơn em. Cái nghề của anh sống được là nhờ những con tốt bụng mách dùm. Em để ý hộ anh, con nào sắp qua mương mà sợ nước, em cứ chỉ nó tới anh nhé. Bảo nó, nhảy làm bè, đưa kẻ sợ nước qua mương. Con nào em mách, anh hứa chở tử tế nhất đời. Con bọ ngựa dạ gian, chạy đi. 3 hôm sau, nó dẫn tới 2 con nữa, anh em họ nhà nó, cũng sợ nước. Cái vòng ảnh hưởng, đúng y như chị ông nói. Tôi vào được một con, ra cả một vòng. Từ bữa đó, sự đời tôi khác hẳn. Tôi vẫn ra bến nước, ra chợ côn trùng, ra hội bãi cỏ đọc bài 60 nhịp, gieo cái tên mình vào tay thiên hạ. Tôi vẫn phục vụ tử tế từng con, rồi chủ động xin giới thiệu đủ 4 bước, rồi với tay ra cả vòng quanh nó. Và khách bắt đầu tự tìm tới. Có sáng tôi còn đang ngáy ngủ đã nghe tiếng gọi ngoài hốc, anh Nhảy ơi, em được mách tới. Tôi đếm thử 10 con khách thì có tới 6, 7 con là do được mách mà tới, chứ không phải tôi đi cày ra. Tôi không còn lặn lội gãy cẳng đi tìm người lạ nữa. Người lạ tự tìm tôi. Và họ tới với cái lòng đã tin sẵn, vì có người quen bảo lãnh nên tôi chẳng tốn hơi thuyết phục như xưa. Cứ thế mà chốt, êm du. Cụ cóc nghe tôi kể, chỉ chớp mắt cười, đấy. Con thôi trèo bằng cẳng, con bắt đầu trèo bằng miệng của thiên hạ. Một con khách tốt, con biết cách, nó đẻ ra 10 con khách. Đó mới là cách của đứa khôn. Khách đông lên thật. Hốc cỏ nhà tôi sáng nào cũng có kẻ ghé. Tôi mừng rơn. Nhưng rồi một buổi chiều, ngồi xoa 2 cái cẳng ê ẩm, sau một ngày trèo 6, 7 chuyến liền tay, tôi chợt khựng lại. Khách thì đông hơn xưa gấp mấy. Mà sao, tôi vẫn nghèo gần như cũ. Vẫn ẻ cổ trèo từng chuyến một. Vẫn thu về từng hạt một, đúng cái giá tôi giao từ ngày đầu. Khách nhiều hơn, nghĩa là tôi phải trèo nhiều hơn, mệt nhiều hơn, chứ mỗi chuyến vẫn chừng ấy hạt. Tôi như con kiến tha mồi, tha được nhiều hơn thật, nhưng vẫn tha từng hạt một, và cái lưng thì có hạn. Lạ thật, tôi lẩm bẩm, nhìn dòng mương đỏ au, dáng chiều. Mình kéo được nhiều khách tới rồi. Mà sao trèo khỏe hơn, đông khách hơn, vẫn chưa giàu lên được bao nhiêu. Hay là kéo khách tới mới chỉ là một nửa, còn một nửa nữa là cái cách làm cho mỗi con khách ấy đáng giá hơn. Tôi nhớ mang máng chị ong có lần buông một câu, lúc ấy tôi chưa hiểu, Nhảy à đừng chỉ lo trèo cho khỏe. Có mấy cái đòn nhỏ xíu, bẩy một cái là cái kho của em phồng lên gấp mấy lần mà em chẳng phải trèo thêm chuyến nào. Đòn bẩy, cái kho phồng lên, không phải trèo thêm. Tôi ngồi thẳng dậy, hai mắt sáng rực trong dáng chiều. Ngày mai nhất định tôi phải đi tìm chị ong hỏi cho ra cái chuyện này. Bởi tôi vừa lờ mờ nhận ra kẻ giàu không phải kẻ trèo khỏe nhất. Kẻ giàu là kẻ biết làm cho mỗi nhịp trèo của mình đáng giá gấp nhiều lần. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 11. Bài học của chương, chốt được khách rồi mà vẫn đi mời từng con thì mãi mãi mệt vờ và nghèo. Sức mình có hạn nhưng miệng của khách hài lòng thì vô hạn. Đừng còng lưng đi tìm người lạ, hãy để người quen mở cửa, để đám đông nhớ tên mình mà mách dùm. Chiến lược, hệ thống giới thiệu bài 60 giây, nhân khách không tốn sức. Quy luật 250, mỗi con khách kéo theo ngã 250 mối quan hệ. Một khách hài lòng bằng cửa mở tới ngã 250 khách mới. Một khách bị bỏ rơi bằng mất luôn ngã 250. Mỗi con khách nặng gấp 250 lần em tưởng. Hệ thống giới thiệu hơn 60% khách đến từ lời giới thiệu. 3 chân kiềng. 1.
tư duy đúng cài thần chú, tôi yêu thích được giới thiệu sạc. Mọi người thích giới thiệu khách cho tôi, 2 hành động đúng luôn ở trong tâm trí khách, liên tục cho đi giá trị. Say biết thích tin, know like trust. 3. Công cụ đúng gây dựng nhiều nguồn giới thiệu, đừng trông vào một mối. Không hỏi thì không có, lời giới thiệu không tự rơi xuống, phải chủ động xin. Vòng ảnh hưởng bán xong cho một con, với tay luôn ra cả vòng quanh nó gia đình, hàng xóm, bạn làm ăn, khách nằm ngay cạnh khách. Học kỹ ở khóa SSS, Sales Success System BNI, mạng lưới giới thiệu. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Sau mỗi khách hài lòng, chủ động xin giới thiệu theo 4 bước. A. Chọn con khách hài lòng nhất. B. Cho họ biết lời giới thiệu của họ quý đến nhường nào. 100 tả thật rõ khách, lý tưởng mình muốn tìm dạy họ nói gì. 500 cam kết phục vụ người được giới thiệu ở mức cao nhất. 2. Khai thác vòng ảnh hưởng của mỗi khách, hỏi luôn về cái tổ quanh họ. 3. Viết và luyện bài 60 giây, gồm 5 phần. 1. Tên nghề. 2. Mở rộng tài riêng OS. Càng nhiều con số càng đáng tin. 3. Tả persona khách mình muốn tìm. 4. Kêu gọi hành động. Nếu bạn biết ai, xin mách giúp tôi. 5. Lặp lại tên nghề. Luyện cả ngàn lần cho nhuyễn, rồi đọc ở mọi nơi đông người. Mục tiêu không phải bán, mà để ai cũng nhớ và mách dùm. 4. Cài sẵn thần chú trong đầu, tôi yêu thích lời giới thiệu. Đo lường để biết đang đi đúng, phần trăm khách đến từ giới thiệu tăng dần đặt mốc, ví dụ 40 đến 60%, khỏe mạnh là khi quá nửa số khách tự được mách tới. Đếm thêm số lời giới thiệu nhận được mỗi tuần. Chị ong dặn, em trèo bằng cẳng thì mỏi, trèo bằng miệng của thiên hạ thì đi xa. Phục vụ cho thật giỏi, rồi mở miệng xin, vì không hỏi thì không có, mà một con khách hài lòng là cánh cửa dẫn tới 250 con khách mới. Hết chương 11 sang chương 12, 5 cái đòn nhỏ nhân thành núi. Chương 12. 5 cái đòn nhỏ nhân thành núi. Bây giờ ngồi đây, lưng tựa gốc chuối, hai cẳng đã rệu rã như que củi mộc, tôi vẫn còn nhớ như in cái mùa mà tôi suýt nữa thì chết vì giàu lên. Nghe ngược đời, phải không? Nhưng thật đấy. Hồi ấy bến Mương của tôi đông khách lắm rồi. Cái nghề làm bè đưa mấy con không biết bơi, không biết bay qua mương, từ bác xin chậm chạp, bác cua ngang ngạnh, tới cả mấy tổ kiến rồng rắn đi ăn xa đều tìm đến tôi. Tôi đã biết chọn ngách nước hẹp mà đặt bến, biết phục vụ tử tế, biết cái lối 8 phần thật 2 phần khéo, biết chốt đơn gọn gàng, biết để khách vui mà giới thiệu nhau tới. Bến lúc nào cũng có con chờ. Đông khách, nghe sướng thế cơ mà. Vậy mà tôi gầy rộc đi, mắt thâm quầng, hai chân trèo bè chai sần nứt nẻ như ruộng hạn. Sáng tinh mơ sương còn đọng trên lá, tôi đã đẩy bè xuống nước. Tối mịt, đom đóm lập lòe, tôi vẫn còn gò lưng trèo cuốc cuối. Có hôm chở bác cua nặng trịch, giữa dòng tôi hoa mắt, suýt lật cả bè. Tôi cứ đinh đinh một điều, chắc nịch như đá, muốn giàu hơn thì phải trèo khỏe hơn, trèo nhanh hơn, trèo nhiều cuốc hơn. Khách gấp đôi thì mình phải gắng gấp đôi. Đơn giản mà, cứ cắm đầu mà cày. Nên tôi cày như điên. Tôi cắt cả giấc trưa. Tôi nhịn cả buổi nghỉ chân. Có bữa trèo xong cuốc chót, tôi nằm vật ra bãi cỏ, thở dốc, tim đập thình thịch như trống làng. Mà nhìn lại cái kho hạt cỏ của mình, nó chỉ nhỉnh hơn mùa trước có tí tẹo. Công gấp 3 mà cổ chẳng được gấp đôi. Các cụ nói cấm có sai, trâu cày mãi cũng có ngày quỵ. Và tôi sắp quỵ thật. Cái hôm tôi gần gục nhất, trời đứng bóng, nắng như đổ lửa xuống mặt mương. Tôi vừa trèo trả bác sen sang bờ, quay lại thì hai cẳng run lẩy bẩy, đầu óc quay cuồng. Tôi buông mái chèo, ngồi phịch xuống bè, mặc nó trôi lững lờ. Trên cành tre là đà mặt nước, chú chuồn chuồn ớt đậu đó tự bao giờ. Cái loài ấy bay cao nhìn xa, lượn khắp cả vùng nên cái gì cũng tỏ. Chú nghiêng đôi mắt to thao láo nhìn tôi, cười. Nhảy này, chú nhìn cháu cả tháng nay rồi. Cháu trèo như con thiêu thân lao vào lửa. Cháu tưởng cứ trèo thêm là kho cháu đầy thêm hả? Chứ còn cách nào nữa hả chú? Tôi thở hồng hộc, khách đông thì phải trèo nhiều. Cháu có 3 đầu 6 tay đâu mà. Chuồn chuồn ớt phẩy cánh bay vù một vòng rồi đậu lại sát bên tôi. Giọng chú nhỏ mà rõ. Cháu sai từ gốc rồi. Cháu cứ nghĩ cái kho của cháu nằm ở một chỗ ở cái sức trèo. Nên cháu vắt kiệt mỗi cái sức. Mà sức thì có hạn.
Cày gấp đôi sức là gãy lưng, chứ kho chẳng gấp đôi đâu con ạ. Tôi ngẩn ra, thì tôi vẫn nghĩ thế từ trước tới giờ. Vậy nó nằm ở đâu hả chú? Chuồn chuồn ớt không trả lời ngay. Chú bảo tôi trèo về bến, lên bờ, tìm cụ Cóc. Cụ Cóc vẫn ngồi đó, dưới gốc chuối quen thuộc, cặp mắt lim dim như đang ngủ mà chẳng ngủ bao giờ. Tôi kể một mạch, kể cái sự tôi cày như trâu mà kho chẳng đầy thêm bao nhiêu, kể cái lưng sắp gãy, kể cả lời chuồn chuồn ớt. Cụ Cóc nghe xong, chậm rãi mở mắt. Cụ với cái que khô bên cạnh, vạch xuống nền đất ẩm một đường thẳng. Nhảy, con nghe cho kỹ. Cái kho của con số hạt cỏ con gom được cả mùa nó không phải một con số đứng một mình. Nó là 5 cái đòn chắp lại. Mà 5 cái đòn này, chúng không cộng vào nhau đâu con. Chúng nhân với nhau. Nhân ạ, tôi nghe mà chữ được chữ mất. Nhân, con cầm que đây. Cụ đọc, con vạch. Tôi cầm que. Cụ Cóc bắt đầu, giọng đều đều như nước chảy. Đòn thứ nhất, một mùa có bao nhiêu con tìm tới bến của con. Bao nhiêu con đứng bên mương ngó nghiêng, hỏi bè ơi cho qua với. Cứ cho là 100 con một mùa. Tôi vạch 100 con tìm tới. Đòn thứ hai, trong 100 con ấy, bao nhiêu con chốt được thành chuyến thật. Có con hỏi rồi đi. Có con chê mương rộng, sợ. Cứ cho con chốt được một nửa thôi 50. Tôi nhẩm 100 con, chốt một nửa, 50 chuyến. Đòn thứ ba, mỗi chuyến con thu được bao nhiêu hạt cỏ. Cả tiền chèo, cả thứ con bán kèm dọc đường. Cứ cho mỗi chuyến 10 hạt. Mỗi chuyến 10 hạt. Đòn thứ tư, một con khách, cả mùa nó quay lại mấy lần. Bác Sên đi chợ mãi, có phải đi một lần đâu. Cứ cho mỗi khách quay lại 2 lần một mùa. Mỗi khách 2 lần. Và đòn thứ năm, trong mỗi hạt cỏ con thu, sau khi trừ công làm bè, trừ cỏ lạt buộc, trừ hao mòn con giữ lại được mấy phần lời. Cứ cho con giữ được một nửa. 5/10. Giữ lại một nửa. Cụ Cóc gõ que xuống đất. Giờ con nhân hết lại xem. Trong con, nhân nửa chốt là 50 chuyến gốc. 50 ấy nhân 2 lần quay lại là 100 lượt trèo. 100 lượt, mỗi lượt 10 hạt là 1.000 hạt. 1.000 hạt mà con chỉ giữ nửa con bỏ kho được 500 hạt một mùa. Đúng cái mùa vừa rồi con cày bợ hơi tai chứ gì. Tôi giật mình đúng y. 500 hạt đúng cái con số làm tôi tưởng mình giỏi mà thật ra sắp gãy lưng. Giờ con để ý đây, cụ Cóc hạ giọng, mắt cụ sáng lên con cứ đòi gấp đôi cái kho, phải không? 500 thành 1.000. Cách con đang làm là gì? Là cố trèo gấp đôi số chuyến. 50 thành 100 chuyến gốc. Nghĩa là con phải vắt cái sức gấp đôi. Và con sắp chết. Tôi rùng mình. Đúng là tôi đang định thế thật. Nhưng con nhìn lại 5 cái đòn đi 5 cái. Nếu con không gấp đôi một cái, mà chỉ nhích nhẹ cả 5 cái thì sao? Nhích nhẹ là bao nhiêu hả cụ? 1/10 thôi. 10 phần thêm 1. Con làm được không? Thay vì 100 con tìm tới, con khéo giới thiệu để thành 110 con. Thay vì chốt một nửa, con nói năng dễ nghe hơn tí, chốt được 55%. Mỗi chuyến thay vì 10 hạt, con gợi ý khách lấy thêm nắm cỏ khô mang theo, thành 11 hạt. Khách thay vì quay lại 2 lần, con phục vụ ngọt tới mức nó quay lại hơn 2 lần một tí. Và phí làm bè, con chắt bóp lại, giữ lời nhỉnh hơn chút. Cụ dừng mỗi cái chỉ thêm 1/10. Con thấy nhẹ không? Nhẹ ạ. Cái nào cũng làm được. Không phải gãy lưng. Vậy con tính cho cụ xem. 5 cái đòn, mỗi cái nhân lên thêm 1/10. Tôi ngồi xổm xuống đất. Tôi vạch. Tôi xóa. Tôi vạch lại mồ hôi nhỏ tong tong xuống nền đất mà tôi quên cả lau. 10 phần thêm 1, rồi lại 10 phần thêm 1, 5 lần như thế chồng lên nhau. 1,1, nhân nữa, 1,21, nhân nữa, 1,33 nhân nữa, 1,46, nhân lần thứ 5. Tôi vạch ra con số cuối. Tôi nhìn nó. Tôi nhìn lại. Tôi lấy chân xóa đi tính lại lần nữa vì không tin nổi. 1,61. Cụ ơi, giọng tôi lạc đi sao lại thế này được. Mỗi cái cháu chỉ thêm có 1/10.
1/10 bé tí. Vậy mà 5 cái chồng lại, cái kho cháu phồng lên thành 6/11. 500 hạt thành hơn 800 hạt. Mà cháu chẳng phải trèo thêm cuốc nào. Cụ Cóc cười khà khà, cái cười rung cả cái yếm dưới cằm. Đấy chính là cái phép mà cả đời cha ông con Cào Cào không ai dạy con. Vì chúng nhân nhau, con ạ. Không phải cộng. Cộng thì 1/10 với 1/10 là 2/10, lèo tèo. Nhưng nhân thì nó nở ra, nó đẻ ra, nó cuốn lấy nhau mà phồng lên. 5 cái đòn nhỏ xíu nhân vào nhau thành cả một quả núi. Tôi ngồi đực ra. Cái đầu Cào Cào bé tẹo của tôi như có ai vừa thắp một ngọn đèn. Sáng bừng. Cả người tôi nổi gai. Hóa ra bao lâu nay tôi ngu thật. Tôi vắt kiệt một cái đòn cái sức trèo tới mức gãy lưng, mà bỏ quên béng 4 cái đòn còn lại đứng chơi không. Mà chưa hết đâu, cụ Cóc nói thêm, mắt lấp lánh tinh quái đấy mới là con nhát tay, mỗi cái nhích 1/10. Giả như con bạo hơn, mỗi cái nhích 1/4 vẫn nhẹ thôi, vẫn chẳng gãy lưng, thì cuối mùa kho con không phải gấp rưỡi nữa, mà gấp 3. Còn nếu con tham đòi gấp đôi cả 5 cái cùng lúc, cụ gõ que đánh cốp, thì con tính thử xem, 2 x 2 x 2 x 2 x 2 là 32 lần, con ạ. Gấp 32 lần cái kho. 32 lần, tôi suýt ngã ngửa. Nhưng đừng có mơ gấp đôi cả 5 cái một lúc. Đời không cho con dễ thế. Cụ nói ra chỉ để con thấy cái phép nhân nó kinh khủng cỡ nào. Việc của con khiêm tốn thôi, nhích nhẹ, từng cái một, đều đặn. Vậy cháu phải bắt đầu từ đâu hả cụ? 5 cái lận, cháu xoay cái nào trước? Cụ Cóc gật gù, ra chiều ưng cái câu hỏi ấy. Khá, con không hỏi làm sao trèo khỏe hơn nữa rồi. Giờ nghe đây, 5 cái đòn, con đừng ôm hết một lúc. Con phải đi soi xem cái nào đang yếu nhất. Cái mương nào cũng có một chỗ thắt cổ chai nước dồn ứ ở đó. Cái nghề con cũng vậy. Tìm cái chỗ thắt ấy mà nong ra trước, nước nó thông cái ảo. Cô ngẫm một lát. Mà cụ mách con cái này. Trong 5 cái đòn, có 2 cái rẻ nhất, dễ nhất, mà đám Cào Cào nào cũng bỏ quên. Một là cho khách quay lại nhiều lần hơn. Một con khách con đã đưa qua mương rồi, nó tin con, rồi rủ nó quay lại dễ gấp 10 lần đi mò một con khách lạ hoắc ngoài bãi. 2 là mỗi chuyến gợi ý khách lấy thêm. Nó đã ngồi lên bè con rồi, con hỏi thêm câu bác có cần nắm cỏ khô mang theo đường không mất gì đâu. 2 cái đó con nhầu như chẳng tốn thêm công đi tìm ai. Kéo 2 cái đó trước, mấy cái kia tính sau. Tôi gật lấy gật để. Trong đầu đã thấy cả một mùa khác hiện ra. Và việc quan trọng nhất con phải làm ngay hôm nay, cụ chỉ que vào 5 con số tôi vạch dưới đất là ghi nhớ cho kỹ 5 con số này. 5 con số mùa vừa rồi. 100 con tìm tới một nửa chốt. 10 hạt mỗi chuyến. 2 lần quay lại. Giữ nửa phần lời. Đây là cái mốc của con. Mùa sau con đo lại từng cái. Cái nào nhích lên, nhích bao nhiêu, con phải biết. Không đo thì con đi trong đêm, con ạ. Đo được mới sửa được. Và mùa sau, tôi không cày nữa. Tôi vẫn dậy sớm, nhưng không phải để vắt kiệt mình. Tôi dậy sớm để xoay 5 cái đòn. Tôi nhờ mấy con khách cũ bác Sên, bác Cua hễ qua mưa ngon lành thì mách dùm cho bà con họ hàng. Khách tìm tới đông thêm thật, mà tôi chẳng phải lê la đi mời. Tôi tập ăn nói cho khéo hơn, dịu hơn. Con nào tới bến lưỡng lự, sợ mương rộng, tôi không hối. Tôi kể nó nghe tôi đã đưa bác Cô nặng gấp 3 nó qua ngon lành ra sao. 10 con ngó nghiêng, giờ tôi giữ lại được 6, 7 con. Mỗi chuyến, tôi để sẵn trên bè ít cỏ khô, ít vỏ cây làm phao cho con nào yếu bơi. Bác lấy thêm nắm này, phòng thân nhé. 10 con thì 7 con gật. Mỗi chuyến rồi ra vài hạt. Tôi phục vụ ngọt tới mức bác Sên đi chợ về là ghé, đi thăm họ hàng về cũng ghé. Thành ra một mùa quay lại tôi tới 3-4 bận. Và tôi chất bóp bè cũ, tôi vá lại thay vì chặt cây làm bè mới. Cỏ là tôi tự bện. Mỗi hạt thu vào, phần lời giữ lại nhiều hơn. 5 cái đòn. Mỗi cái nhích lên 1 tỷ. Cuối mùa tôi đổ kho ra đếm. Tôi đếm. Rồi tôi ngồi phịch xuống, vừa cười vừa suýt khóc. Cái kho nó đầy nhanh chưa từng thấy trong cả đời Cào Cào của tôi. Mà 2 cái chân trèo của tôi, lần đầu tiên sau bao mùa, không còn nứt nẻ nữa.
Tôi có giờ ngủ trưa. Tôi có buổi ngồi gốc chuối nghe gió. Tôi đã chính thức đặt chân lên nấc thứ 2. Tôi giàu hơn hẳn, mà nhàn hơn hẳn. Lần đầu trong đời, hai cái đó đi với nhau. Tôi sướng rơn. Tôi tưởng mình đã nắm được hết bí kíp trên đời. Cho tới một sáng, tôi bị cảm. Đầu nặng như đeo đá, mình mẩy ê ẩm, không nhấc nổi mái chèo. Tôi nằm bẹp trong tổ. Và cả cái bến mương của tôi đứng im. Không một con khách nào được qua. Bác Sên đứng bờ bên ngóng. Mấy tổ kiến tới rồi lại lủi thủi đi. Cả ngày hôm ấy, kho tôi không vào thêm một hạt cỏ nào. Bến đông là thế, mà chủ bến nằm xuống một cái là tắt ngấm, như ngọn đèn hết dầu. Hôm sau gượng dậy được, tôi lết ra gốc chuối, kể cụ Cóc nghe mà mặt méo sệch. Cụ Cóc không cười nữa. Cụ nhìn tôi, ánh mắt vừa thương vừa nghiêm. Nhảy, con đã lên được nấc 2, cụ mừng. 5 cái đòn con xoay giỏi lắm. Nhưng con có nhận ra một điều không? Cả cái bến này, từ đầu chí cuối, chỉ có một mái chèo của con. Tôi lặng đi. Con đông khách, con khéo léo, con nhân được 5 cái đòn, nhưng rốt cuộc, con vẫn là người duy nhất chèo. Con nghỉ một hôm, cả bến đứng. Con ốm một ngày, nghề con tắt thở. Con biết con đang làm gì không? Tôi lắc đầu, cổ họng khô khốc. Cụ Cóc gõ que xuống đất, từng tiếng một, chậm rãi mà như đóng đinh vào đầu tôi. Con đang tự thuê chính mình đấy, con ạ. Con tưởng con có một cái nghề. Không, con đang có một cái chỗ làm, mà ông chủ với người làm thuê đều là con tuốt. Con ngừng tay là chết đói. Cái đó chưa phải là giàu thật đâu. Cái đó là cái cũi đẹp. Vậy cháu phải làm sao hả cụ? Tôi hỏi, mà tim đã đập thình thịch, vì tôi mơ hồ cảm thấy phía trước lại mở ra một cánh cửa nữa, lớn hơn, sâu hơn tất cả những gì tôi từng biết. Cụ Cóc nhìn ra xa, qua con mương, qua những bãi cỏ trải dài tới tận chân trời mờ sương. Muốn lên nấc 3, con phải thôi tự trèo. Con phải dựng được một cái hệ thống, một đội. Phải có những mái chèo khác chèo thay con chèo cả khi con đang nằm ngủ, đang đi chơi, đang ốm. Cái bến phải chạy được mà không cần con đứng đó. Tới lúc ấy, con mới thôi là con cào cào kéo bè. Con mới thành ông chủ bến thật sự. Cụ vỗ vai tôi, cái vỗ nhẹ mà tôi thấy nặng cả ngàn cân. Nhưng đó là chuyện của một quả núi khác, cao hơn, dốc hơn. Con nghỉ cho khỏe cái đã rồi cụ kể con nghe. Tôi ngồi đó, dưới gốc chuối, gió chiều lùa qua. Trong tay tôi là cả một mùa bội thu, mà trong lòng tôi đã nhen lên một ngọn lửa mới, cái khát khao trèo lên cái nấc thang tiếp theo, cái nấc mà ở đó, lần đầu tiên, tôi sẽ không còn trèo một mình. Nhưng đó như cụ Cóc nói, là chuyện của phần 3. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 12. Bài học của chương, doanh thu của một nghề không nằm ở một chỗ. Tôi từng tưởng muốn giàu gấp đôi thì phải cày gấp đôi sức và tôi suýt gãy lưng. Sự thật, cái kho của tôi là 5 cái đòn nhân với nhau, chứ không phải một cái sức trèo. Vắt kiệt một đòn thì gãy người mà kho chẳng đầy thêm bao nhiêu. Nhích nhẹ cả 5 đòn thì kho phồng lên thành núi mà chẳng tốn thêm giọt mồ hôi nào. Chiến lược 5 đòn 7 doanh số nhích nhẹ cả năm, nhân thành núi. Lợi nhuận bằng số khách tiềm năng x tỷ lệ chốt, giá trị trung bình, mỗi đơn số lần mua lặp lại x tỷ lệ lợi nhuận biên. 5 con số này nhân với nhau, không cộng. Vì thế, nhích cộng 10% mỗi đòn, cuối năm kho cộng 61%, 1,1 lũy thừa năm 1,61. Nhích cộng 25% mỗi đòn gấp ngã 3 lần. Gấp đôi cả 5 đòn gấp ngã 32 lần. Đừng cố tăng gấp bội một đòn, cày gấp đôi sức bằng kiệt sức. Hãy đo cả năm, tìm đòn yếu nhất, nút thắt cổ chai mà kéo trước. Học kỹ ở khóa Eagle Cam, 30 tuyệt chiêu gia tăng doanh số. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Viết ra 5 con số của mình ngày hôm nay, số khách tiềm năng, tỷ lệ chốt, giá trị trung bình, mỗi đơn, số lần khách mua lại, biên lợi nhuận. 2. Soi xem đòn nào đang yếu nhất, kéo cái đó trước. 3. Đặt mục tiêu cộng 10% mỗi đòn trong quý này. Nhẹ thôi, đừng tham. 4.
ưu tiên 2 đòn rẻ nhất, dễ nhất, tăng số lần khách mua lại và bán kèm mỗi đơn vì chúng hầu như không tốn thêm chi phí tìm khách mới. Đo lường để biết đang đi đúng, lập một bảng baseline 5 chỉ số, con số hiện tại của mình. Mỗi quý, đẩy từng chỉ số lên ngã 10%. Theo dõi tích số của cả năm tổng, doanh thu bằng 5 con số nhân nhau và so với quý trước để thấy nó tăng rõ rệt. Cụ Cóc dặn, con nhân được 5 cái đòn, kho con phồng thành núi giỏi. Nhưng cả cái bến chỉ có một mái chèo, là mái chèo của con. Con nghỉ một ngày, nghề con tắt thở. Con đang tự thuê chính mình đấy đó, chưa phải giàu, đó là cái cũi đẹp. Muốn lên nấc 3, con phải thôi tự trèo, con phải dựng một hệ thống, một đội mái chèo chèo thay con cả khi con đang ngủ. Hết chương 12 khép phần 2, nấc thứ 2. Sang phần 3 nấc thứ 3 dựng tổ răng lưới. Phần 3 nấc thứ 3 dựng tổ răng lưới. Tài sản dòng ngã 2 đến 20 tỷ chặng thôi tự trèo, dựng hệ thống đội nhóm, thương hiệu, đòn bẩy và fan cuồng. Chương 13. Con thì thầm nghỉ 1 tháng bến còn chạy không? Tôi kể các cháu nghe cái hôm tôi nằm bẹp. Hôm ấy trời đổ mưa từ đêm. Sáng ra tôi tỉnh dậy mà người nóng ran, 2 cái chân sau cứng đơ như 2 cọng cỏ úa, cựa một cái là buốt tận óc. Tôi nằm trong cái hốc đất quen, nghe mưa gõ lộp bộp trên tàu lá, và lần đầu tiên trong đời tôi không bò ra bến được. Các cháu biết bến tôi rồi đấy, cái bến đưa đò qua mương. Tôi làm bè bằng cọng khô buộc bằng tơ, đưa những kẻ sợ nước sang bờ bên kia. Bác Sen đi chợ sớm, bác Cua mang hàng, lũ kiến tải mồi, mấy con bọ rùa, con giun đi thăm họ. Một bến đông, một bến có tiếng. Tôi đã lên tới chỗ ngày nào cũng có kẻ xếp hàng chờ. Tôi đã biết 5 cái mẹo để một chuyến đò hóa 3 món tiền. Tôi tưởng tôi giàu rồi. Thế mà cái hôm tôi nằm bẹp ấy, bến đứng im. Tôi nằm mà tai cứ ròng lên. Tôi nghe tiếng bác Sen gọi ngoài bờ, nhảy ơi, nhảy có nhà không? Gọi 3 lần, rồi im. Rồi tiếng bác lê đi, chậm gì, thất vọng. Tôi nghe lũ kín lao xao, đợi một lúc, rồi kéo nhau đi đường vòng xa gấp 5, lội qua chỗ cạn, ướt hết cả mồi. Tôi nghe bác Cua cầu nhàu, gõ càng cùng cộp xuống đất mấy cái rồi bỏ về. Cả ngày hôm ấy, cánh mương không có một chuyến đò. Cái kho của tôi không vào một hạt thóc, không một hạt. Các cháu ạ, lúc khỏe tôi không thấy. Lúc nằm bẹp tôi mới thấy rõ như ban ngày, cái bến này, nó không phải của tôi. Tôi mới là của nó. Nó nuốt tôi vào, nó cột tôi lại, ngày nào tôi cũng phải bò ra đẩy mái chèo thì nó mới sống. Tôi ngừng 1 hôm, nó chết 1 hôm. Tôi mà ngừng 10 hôm, nó chết 10 hôm. Tôi nằm đó, sốt hầm hập, mà trong bụng dậy lên một nỗi sợ lạ lắm. Không phải sợ đói. Tôi có cái kho rồi, đói sao được. Tôi sợ một cái khác. Tôi sợ rằng cả đời còn lại, tôi sẽ không bao giờ được ốm. Không bao giờ được nghỉ. Không bao giờ được bỏ bến mà đi xa một chuyến, sang vùng khác, xem trời đất rộng tới đâu. Vì hễ tôi rời đi, là bến tắt. Giàu hơn xưa thật, nhưng tự do thì tôi tìm mãi chẳng thấy đâu. Hồi còn kéo cào cào non khỏi mương, tôi nghèo mà tôi đi đâu cũng được. Bây giờ tôi có của, có tiếng, có khách xếp hàng mà tôi bị xích. Sợi xích không nhìn thấy, nhưng nó siết chặt hơn mọi sợi dây. Tôi tự nhủ, hay, mình bỏ cái chỗ làm thuê cho người ta để ra làm chủ. Sao làm chủ rồi mà còn cực hơn, còn bị trói chặt hơn cả hồi đi làm thuê. Khỏi sốt, tôi lết tới gốc chuối tìm cụ Cóc. Cụ ngồi trên tảng đá quen, mắt lim dim. Tôi chưa kịp than, cụ đã hỏi. Hôm con nằm, bến chạy được mấy chuyến? Dạ, không chuyến nào. Vậy là con đã tự trả lời cái điều ta nói hôm trước rồi đó. Cụ mở mắt. Ta bảo con đang tự thuê chính mình. Con cãi giờ con tin chưa? Tôi cúi đầu. Tin rồi. Tin tới tận xương. Con tưởng ra làm chủ là hết làm thuê. Cụ nói chậm. Nhầm. Con chỉ đổi ông chủ thôi. Trước con làm thuê cho người. Giờ con làm thuê cho cái bến. Mà ông chủ mới này còn ác hơn, nó không cho con nghỉ 1 ngày. Đúng lúc ấy, trên cao có tiếng cánh rè rè. Chú chuồn chuồn ớt đỏ chót đáp xuống ngọn cỏ, đôi mắt to thao láo như 2 hạt xương. Chú này tôi quý lắm, chú bay cao, nhìn được cả vùng, chỗ nào có mương mới, chỗ nào bến đông bến vắng, chú liếc một vòng là biết.
Thằng nhảy mặt như đưa đám. Chú cười sao thế? Tôi kể cái hôm nằm bẹp, kể nỗi sợ không bao giờ được ốm. Chú chuồn chuồn không cười nữa. Chú đậu xuống một phiến đất phẳng, lấy chân khều khều, vạch lên đất một cái hình vuông to. Rồi chú kẻ một vạch dọc, một vạch ngang, chia cái vuông to thành 4 cái ô con. Nhảy, chú nói, ta bay cao, ta nhìn xuống cả vùng này nhiều mùa rồi. Ta nói con nghe, trên đời, kẻ kiếm ăn chia làm 4 kiểu thôi. 4 cái ô này, ai cũng nằm trong một ô. Con muốn thoát cái xích, trước hết con phải biết con đang đứng ô nào. Tôi ngẩng cổ nhìn 4 cái ô vuông vạch trên đất. Chú trỏ vào ô thứ nhất, góc trên bên trái. Ô này, chú nói, là kẻ làm thuê. Sáng vác sức ra, chiều nhận miếng ăn về. Đẩy bao nhiêu mái chèo thì được bấy nhiêu hạt. Như hồi con còn nhỏ, đi vác cỏ thuê cho nhà người ta ấy. Ngừng tay là ngừng ăn. Được cái khỏe re, chủ lo hết, mình chỉ việc làm. Tôi gật. Cái ô ấy tôi ở rồi, tôi biết. Chú trỏ ô thứ hai, góc dưới bên trái, ngay dưới ô 1. Ô này là kẻ tự thuê chính mình. Là con bây giờ đó, nhảy. Con tự làm chủ cái bến, không ai sai bảo con. Nhưng cái bè ai đan, con ai chèo, con ai mời khách, ai thu thóc, ai sửa bè rách. Con tút. Con vừa là chủ, vừa là thợ, vừa là kẻ trông coi. Con ôm hết. Cho nên con ngừng tay một cái là cả bến ngừng thở. Con không có bến con là cái bến. Chú gõ chân xuống ô số 2, cồm cộp. Khác gì ô 1 đâu nhảy. Vẫn là đổi sức lấy ăn. Có điều ở ô 1 con đổi sức cho người ta, ở ô 2 con đổi sức cho chính con. Sang hơn tí, nhưng cái xích y hệt. Mà nhiều khi xích còn chặt hơn làm thuê thì còn được nghỉ, ốm còn có người làm thay. Con thì ốm là sập. Tôi nghe mà lạnh sống lưng đúng quá. Đúng tới mức tôi muốn cãi mà không cãi nổi. Cụ cóc từ tảng đá vọng xuống, thùng thẳng. 2 cái ô bên trái ấy, ô 1, ô 2 ta gọi là phía đổi sức lấy ăn. Còn phải có mặt, còn phải ra tay, thì thóc mới vào. Còn vắng, thóc ngừng. Phía này có cái trần nhảy ạ. Một ngày con đẩy được bao nhiêu chuyến đò? Có hạn. Con khỏe tới mấy cũng chỉ một thân đổi sức lấy ăn thì sức có hạn, ăn cũng có hạn. Đụng trần là hết lên. Chú chuồn chuồn quay sang 2 ô bên phải. Còn đây, chú trỏ ô thứ 3, góc trên bên phải, là kẻ làm chủ có hệ thống. Nghe cho kỹ chỗ này nhảy, vì đây là cái cửa con phải bước qua. Chú vạch trong ô số 3 mấy cái que nhỏ, túng tụng, chạy tới chạy lui. Kẻ ở ô này cũng có bến, có khi có nhiều bến. Nhưng nó không tự trèo. Nó dựng ra một cái guồng bè ai đan đã có lệ, khách ai đón đã có người, thóc ai thu đã có chỗ, bè rách thì cứ thế mà vá theo nếp. Cái guồng tự chạy. Nó đứng ngoài, thỉnh thoảng ngó vào, đếm thóc, xem chỗ nào kẹt thì chỉnh nó đi vắng nửa tháng. Cái guồng vẫn quay, thóc vẫn vào kho. Tôi há hốc mồm đi vắng, mà thóc vẫn vào kho. Có thật không chú? Thật, con bác kiến đen đấy thôi. Con để ý chưa? Bác ấy có khi nằm nhà cả tuần, mà đàn kiến của bác vẫn tải mồi băng băng, hàng nối hàng, chẳng cần bác đứng đó quát một tiếng nào. Cái tổ ấy tự chạy. Bác kiến đen ở ô số 3 nhảy ạ. Chú trỏ nốt ô thứ 4, góc dưới bên phải. Ô cuối này là kẻ cho của đẻ ra của. Nó không trèo, cũng chẳng dựng guồng nữa. Nó đem cái nó có cho kẻ khác mượn làm ăn, rồi của tự sinh của về cho nó. Cái ô này cao xa, con chưa với tới đâu. Ta nói để con biết là có, vậy thôi. Đừng vội. Cụ cóc lại vọng xuống. 2 ô bên phải ô 3, ô 4 ta gọi là phía để của làm ra ăn. Cái guồng làm ra ăn cho con, cái của làm ra ăn cho con. Con không cần có mặt. Con ngủ, nó vẫn chạy. Con đi xa nó vẫn chạy. Phía này không có trần nhảy ạ. Một cái guồng chạy được thì 10 cái cũng chạy được. Của đẻ ra của thì đẻ mãi không thôi. Cụ ngừng nhìn thẳng tôi. Bên trái, con làm thì có ăn, con nghỉ thì hết. Bên phải, con dựng được cái máy làm ra ăn, rồi con muốn nghỉ thì nghỉ. Con thấy cái khác nhau chưa? Một bên bán sức, một bên bán cái mình dựng ra. Tự do nó nằm ở bên phải, con ạ, không nằm ở bên trái.
Con có cào cho rách móng ở ô số 2 thì cả đời con vẫn bị xích. Tôi ngồi thử ra 4 cái ô vuông trên đất mà tôi thấy như cả đời mình bày ra trong đó. Vậy, con phải sang ô số 3, tôi lẩm bẩm. Phải làm chủ có hệ thống. Đúng, cụ Cóc nói. Mà muốn biết con đã sang được chưa, có một phép thử. Phép thử này không nói dối bao giờ. Tôi giỏng tai. Con thử vắng mặt 1 tháng xem. Cụ nói chậm rãi từng tiếng bỏ bến đó. Đi đâu thì đi 1 tháng sau con về. Nếu cái bến vẫn chạy, kho vẫn đầy thêm thì con là ông chủ thật, con đã ở ô số 3. Còn nếu con về mà bến đã tắt ngấm, kho không thêm 1 hạt thì con vẫn chỉ là kẻ tự thuê chính mình ở ô số 2, dù con có gọi mình là ông chủ bến kêu to tới đâu. Tôi nuốt nước miếng. Vậy thì cái hôm con nằm bẹp 1 ngày thôi mà bến đã đứng. Con rớt cái phép thử này rồi, phải không cụ? 1 ngày con còn không qua nổi, nói gì 1 tháng. Rớt, cụ gật, không thương xót. Nhưng rớt mà biết mình rớt thì còn thi lại được. Khối kẻ rớt cả đời mà cứ tưởng mình đỗ, con ạ. Cứ vác cái danh ông chủ đi khắp nơi, trong khi thật ra đang làm cái kẻ làm thuê khổ nhất làm thuê cho chính cái bến của mình, không lương nghỉ, không ai thay ca. Chú chuồn chuồn ớt nãy giờ ngồi nghe, giờ mới gãi gãi đầu cánh nói tiếp. Nhảy này, để ta vạch cho con thấy vì sao con kẹt. Trong cái bến của con, kỳ thực có 3 kẻ khác nhau cùng làm, mà con gánh cả 3 lên một cái lưng. Chú lại khều xuống đất, vạch 3 cái vạch. Một là ông chủ. Ông chủ là kẻ bỏ công dựng nên cái bến và cuối mùa hưởng phần lời, phần dôi ra. 2 là kẻ trông coi. Kẻ này lo sắp xếp hôm nay đón ai trước, bè nào đi trước, ai sửa bè, thóc cất đâu. Nó ăn công trông coi. 3 là thợ chèo. Thợ chèo là kẻ thực sự ghì mái, đẩy bè qua mương, ướt mình ướt mẩy. Nó ăn công tay nghề. Chú trỏ vào tôi. Con nhảy ạ, con đang làm cả 3 sáng con là thợ chèo, ghì mái tới gãy lưng. Chưa con là kẻ trông coi, tự sắp xếp lấy. Tối con là ông chủ, ngồi đếm thóc. 3 cái việc, 1 cái thân. Cho nên con mới không nhúc nhích được. Hễ con rút cái thân ra, là cả 3 việc cùng đổ. Vậy con phải làm sao? Tôi hỏi, giọng đã run run vì hét thấy ánh sáng. Tách 3 kẻ ấy ra, chú nói. Cái việc thợ chèo chèo đò qua mương con dạy được con khác làm. Cái việc trông coi sắp xếp bến con cũng giao được cho một kẻ tin cẩn. 2 cái việc đó, nhảy ạ, thuê được. Con trả công, kẻ khác làm. Còn con rút lên làm cái việc mà chỉ con làm được, rồi đứng ở vai ông, chủ ngó cái guồng chạy, đếm các con số, chỗ nào kẹt thì gỡ. Cụ Cóc gật gù, thêm vào giọng nặng như đá. Nhớ kỹ điều này, nhảy, kẻo con lại vác cả tổ lên lưng lần nữa. Kẻ đứng đầu không phải là kẻ làm giỏi nhất, kẻ đứng đầu là kẻ bày ra cuộc chơi. Tôi ngơ ngác, bày ra cuộc chơi là sao, thưa cụ? Là con vẽ ra cái sân, đặt ra cái luật, để mỗi kẻ vào chơi tự biết việc của mình, tự đo được mình làm tới đâu, làm hỏng thì tự biết mà nhận. Con không nhảy vào chèo thay nó, con không đón khách thay nó, con làm ra cái nếp để chúng nó tự chạy. Con thấy bác kiến đen quất đàn kiến bao giờ chưa? Không. Vậy mà đàn kiến chạy răm rắp, vì bác ấy bày sẵn cái lối, đặt sẵn cái lệ. Đó mới là kẻ đứng đầu. Còn kẻ nào giỏi tới đâu mà cứ phải tự tay làm mọi việc, thì nó mãi mãi chỉ là cái thợ chèo cự phách chứ không phải ông chủ. Tôi ngồi rất lâu bên 4 cái ô vuông vạch trên đất. Gió chiều thổi qua, làm mấy nét vạch trên đất nhòe đi một chút, nhưng trong đầu tôi thì nó hằn rõ mồn một, sâu hơn bao giờ hết. Tôi nhìn lại cả quãng đường tôi đã đi. Từ cái thằng cào cào non suýt chết đuối dưới mương, tôi đã trèo lên được mấy nấc. Tôi đã học kỷ luật của bác Bọ Hung. Tôi đã học cách làm ăn ra tấm ra món của bác Kiến Đen. Tôi đã học cách bán hàng có duyên của chị Ong Mật. Tôi đã học cách bay cao nhìn xa của chú Chuồn Chuồn. Tôi tưởng mình đã đi xa lắm rồi. Mà hóa ra tôi mới chỉ trèo từ ô số 1 sang ô số 2. Tôi mới chỉ đổi từ kẻ làm thuê cho người sang kẻ làm thuê cho chính cái bến của mình. Vẫn ở bên trái, vẫn bán sức, vẫn bị xích. Cái cửa thật, cái cửa sang bên phải, sang ô số 3 giờ tôi mới đứng trước nó. Tôi ngẩng lên nói, giọng chắc hơn tôi tưởng.
Cụ ơi, chú ơi, con quyết rồi. Con sẽ thôi làm cái kẻ chèo đò duy nhất. Con sẽ dựng cái guồng. Con sẽ tách 3 cái vai ra. Con muốn có cái ngày con ốm cả tháng mà bến vẫn chạy, kho vẫn đầy, để con được làm con cào cào tự do như cái hồi con chưa có gì mà trong tay đã có cả một cơ ngơi. Cụ Cóc nhìn tôi, lần đầu trong buổi chiều ấy cụ mỉm cười. Khá nhưng con biết dựng cái guồng không? Tôi khựng lại. Nhỉ, tôi muốn con khác chèo thay tôi, nhưng làm sao để chúng nó chèo y như tôi, khéo như tôi, không lật bè, không đánh mất khách quen. Tôi muốn có kẻ trông coi, nhưng giao thế nào để nó không làm loạn cả bến lên. Tôi muốn một cái nếp tự chạy, nhưng cái nếp ấy hình thù ra sao, bắt đầu từ đâu, tôi mù tịt. Tôi muốn thoát ô số 2, nhưng tôi chưa biết tay nghề thoát. Cụ Cóc nhìn thấu cái bí của tôi, như mọi lần. Cụ đưa cái chân run run, trỏ về phía gò đất xa xa, nơi có một cái tổ kiến to ngày đêm tấp nập mà chẳng nghe một tiếng quát tháo nào. Con muốn học cách dựng guồng, cụ nói khẽ, thì con đừng hỏi ta. Ta chỉ vẽ cho con thấy cái cửa. Còn cách bước qua cửa, con phải đi học kẻ đã bước qua rồi. Con thấy cái tổ kiến kia chứ? Cả một cái tổ to bằng mấy chục cái bến của con, chạy băng băng quanh năm, mà chủ nó thì nhàn tênh. Bác Kín Đen không dựng nên cái tổ ấy bằng cách tự tha từng hạt mồi đâu. Còn bác ấy có cái phép biến một thân thành 100 thân. Tôi nhìn về phía cái tổ kiến, tim tôi đập thình thình. May con sang đó, cụ Cóc nói, hỏi bác Kín Đen cái phép ấy. Hỏi cho bằng được làm thế nào để con khác làm việc thay mình, mà việc vẫn chạy y như mình tự làm. Học được cái phép đó, con mới thật sự rời được ô số 2, con ạ. Đêm đó tôi không ngủ được. Tôi cứ nằm nhìn 4 cái ô vuông in trong đầu và cái gò đất xa xa có tổ kiến tấp nập kia. Tôi biết, ngày mai, một cánh cửa lớn nhất đời tôi sắp mở. Cái cánh cửa mang tên làm sao biến một cái thân thành cả một cái đàn. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 13. Bài học của chương, đông khách, khéo bán, kho đầy vẫn chưa chắc là ông chủ. Nếu mình ốm một ngày mà cả cơ ngơi đứng im, thì mình không sở hữu cơ ngơi chính cơ ngơi đang sở hữu mình. Đó không phải làm chủ. Đó là tự thuê chính mình đổi cái ông chủ ngoài kia, lấy một ông chủ tàn nhẫn hơn, cái nghề của chính mình, cái nghề không cho mình nghỉ một ngày. Chiến lược, thoát tự thuê chính mình dịch sang ô ông chủ có hệ thống. Trên đời có 4 kiểu kiếm ăn, xếp thành 4 ô. Bên trái là đổi sức lấy ăn 1, làm thuê đổi giờ lấy tiền cho người khác. 2, tự thuê chính mình làm chủ nhỏ nhưng tự ôm hết, nghỉ là sập. Bên phải là để của làm ra ăn 3, ông chủ có hệ thống guồng và đội tự chạy, mình vắng vẫn vào thóc. 4, nhà đầu tư của đẻ ra của. Bên trái có trần và có xích, bên phải không trần và có tự do. Cơ chế duy nhất để bước từ ô 2 sang ô 3 là hệ thống hóa. Học kỹ ở khóa Eagle Camp, KDD, kinh doanh đột phá. Ghi nguồn mô hình kim tứ đồ, Cashflow Quadrant 4O, làm thuê tự thuê, chính mình chủ hệ thống nhà đầu tư là của Robert Kiyosaki, cha giàu cha nghèo, kim tứ đồ. Cách kể bằng hình ảnh 4O kiếm ăn nơi bờ mương là diễn giải của tác giả. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Tự xếp mình vào một trong 4O. Thành thật, hôm nay nếu mình biến mất, thóc còn vào kho không? Câu trả lời cho biết mình đang đứng ô nào. Hay làm phép thử vắng mặt, thử rời cơ ngơi một thời gian, một ngày một tuần hướng tới một tháng. Vẫn chạy ô 3, tắt vẫn ô 2, phải dựng tiếp. Bà liệt kê mọi việc mình đang ôm, gắn nhãn từng việc bằng một trong 3 vai. Ông chủ, hưởng phần lời, người quản lý trông coi, hưởng công sắp xếp, thuê được, thợ chuyên môn, hưởng công tay nghề, thuê được. 4. Chọn ngay một việc thuộc vai trông coi quản lý mà ủy quyền đi trong tuần này. 5. Đổi tư duy gốc, từ tôi gánh việc giỏi nhất sang tôi bày ra cuộc chơi. Đo lường để biết đang đi đúng. Số ngày mình vắng mà cơ ngơi vẫn chạy đo mỗi mùa, mục tiêu tăng dần, một ngày 3 ngày một tuần một tháng. Số đầu việc đã ủy quyền được đếm tăng dần, mỗi việc rời khỏi lưng mình là một mắt xích của sợi xích bị tháo. Cụ Cóc dặn, kẻ làm giỏi nhất bến thì suốt đời chèo đò. Kẻ bày ra luật chơi mới được ngồi đếm thóc.
Con muốn tự do đừng cố trèo, hay hơn hãy dựng cái guồng trèo thay con. Hết chương 13 sang chương 14, Bác Kiến dựng kho đào ngách. Chương 14. Bác Kiến dựng kho đào ngách. Tôi kể các cháu nghe cái buổi sáng tôi đặt chân vào tổ kiến. Cái buổi sáng mà cả đời già này tôi không quên, bởi đó là lần đầu tôi thấy một thứ chạy được mà chẳng cần ai đứng quát. Hồi ấy tôi vừa nếm cái vị đắng mà cụ Cóc gọi là tự thuê chính mình. Cái bến bè của tôi đông khách thật, thóc vào kho thật, nhưng tôi thì gầy rạc. Sáng tôi trèo, trưa tôi trèo, chiều tôi trèo, tối nằm vắt chân lên càng mà thở. Hễ tôi ốm một ngày là bến đóng cửa một ngày, khách quay về tay không, mừng lại nuốt mấy con cào cào non ngơ ngác. Tôi giàu hơn xưa mà cái cổ cứ thít lại, tôi không phải ông chủ, tôi là con trâu đẹp nhất của chính cái cày của mình. Cụ Cóc ngồi dưới gốc chuối, nhả một con muỗi, bảo cậu cứ loay hoay một thân thì một thân chỉ trèo được một bè. Sang Bác Kín đen mà hỏi cái phép biến một thân thành trăm thân. Lão ấy đẻ ra cả một cái đàn chạy băng băng mà lão thì nằm gác râu. Tôi nghe mà ngứa ngáy. Một thân thành trăm thân. Có phép gì kỳ quái vậy? Sáng hôm sau, tôi lội qua 3 bờ ruộng, tới cái gò mối cao bằng đầu người, nơi Bác Kín đen đóng đô. Và tôi đứng chết chân. Các cháu ơi, tôi đã thấy nhiều cảnh đời, nhưng chưa thấy cảnh nào khiến tôi há hốc như thế. Cả một dòng kiến đen đặc, dài như sợi, chỉ ai thả từ gò xuống tận bãi cỏ. Con nào con nấy cõng trên lưng một mẩu lá, một hạt thóc, một xác sâu chạy băng băng, không chen, không vấp, không cãi nhau một tiếng. Đứa tha mồi về thì rẽ phải, đứa đi kiếm thì rẽ trái, hai dòng ngược chiều mà chẳng đụng đầu. Trong gò ngách nọ thông ngách kia, kho nọ nối kho kia, hạt nào ra hạt nấy, kho thóc riêng, kho lá riêng, buồng nuôi con riêng. Cái cơ ngơi to gấp 100 lần bến bè của tôi mà nó chạy êm du như nước chảy. Còn bác Kiến đen, tôi tìm mãi mới thấy. Bác ngồi trên một mô đất con, hai cái râu vuốt tới vuốt lui, nhận nha nhấm một giọt mật, mắt lim dim. Bác chẳng quát ai, chẳng chạy đi đâu, chẳng có con kiến nào tới hỏi thưa bác con làm cái này thế nào ạ. Chúng cứ tự chạy, tự biết, tự đâu vào đấy. Bác ơi, tôi lắp bắp, bác điều cả cái đàn này một mình sao? Sao con nào cũng biết việc mà bác chẳng phải nói câu nào? Bác Kiến đen mở một mắt, nhìn tôi cười khìn khịt, cào cào con đấy à, nghe danh cậu trèo bè giỏi lắm. Nhưng trông cậu phờ như tàu lá héo. Để bác đoán cậu đang một mình làm việc của 10 con, đúng không? Tôi gãy đầu đỏ mặt, trúng phóc. Bác chẳng điều con nào cả, bác nói, vuốt râu. Bác điều cái nếp. Con kiến thì chết đi sống lại 100 lượt, đời con kiến ngắn lắm cậu ơi, nhưng cái nếp thì còn mãi. Bác không nuôi từng con, bác nuôi cái cách làm. Cậu lại đây, bác chỉ cho cái phép mà cụ Cóc nói. Nó chẳng phải bùa chú gì. Nó là phép biến một thân thành cả đàn mà ai chịu khó cũng làm được. Tôi xả xuống bên mô đất, giỏng tai. Cả đời tôi chưa hóng ai như hóng bác lúc ấy. Phép thứ nhất, bác Kiến đen gõ chân xuống đất, là cậu phải lôi cái nghề ra khỏi đầu cậu, đặt nó xuống đất cho con khác nhìn thấy. Tôi ngẩn ra, lôi ra khỏi đầu là sao ạ? Cậu trèo bè giỏi, phải không? Nhưng cái giỏi ấy nó nằm ở đâu? Nó nằm trong đầu cậu, trong cái càng cậu, trong cái bụng cậu. Con khác không mở đầu cậu ra mà xem được. Thành thử cậu mà ốm, cái nghề ốm theo. Cậu mà chết, bác bỏ lửng, rồi cười, thì cái bến chết theo. Cậu có muốn cái bến chết theo cậu không? Tôi rùng mình. Không, tôi không muốn. Vậy thì cậu phải làm cái việc này, ngồi xuống, nhớ lại từ lúc một con khách sợ nước bước tới bến cho đến lúc nó sang bờ bên kia an toàn, cậu làm những bước gì, theo thứ tự nào, chỗ nào dễ chết, chỗ nào phải coi chừng. Rồi cậu khắc nó ra, vạch nó lên vỏ cây, lên tàu lá, lên đâu cũng được thành một cái bản, từng bước một, rõ như đường mòn. Cái đó bác gọi là cẩm nang trèo bè của cậu. Sao phải vẽ ra ạ? Con cứ dậy mồm cũng được mà. Bác Kiến đen lắc đầu cười, dậy mồm thì hôm nay cậu nhớ chân này, mai cậu quên chân kia. Đứa học hôm nay nghe một kiểu, đứa mai nghe một kiểu, 10 đứa trèo 10 phách. Cậu dậy mồm là cậu cột cái nghề vào cái trí nhớ của cậu, mà trí nhớ thì hay phản chủ lắm. Cào cào ạ. Vẽ nó ra rồi thì nó nằm đó, đứa nào tới cũng đọc được một kiểu, không cãi.
Cậu ngủ nó vẫn còn. Cậu đi vắng nó vẫn còn. Tục có câu, trăm cái nhớ trong đầu không bằng một nét khắc trên cây. Tôi gật gù. Cái lý ấy thấm vào tôi như nước thấm vào đất khô. Mà khắc thì phải khắc cho kỹ, bác nói tiếp, giọng nghiêm hơn. Đừng có khắc qua loa kiểu đưa khách qua mương. Thế thì khắc gì không khắc. Cậu phải khắc tỉ mỉ. Bước 1, dò mực nước. Nước tới vạch nào thì đi được. Quá vạch nào thì cấm. Bước 2, buộc khách vào đâu trên bè cho khỏi trượt. Bước 3, đặt càng xuống nước góc nào thì bè không lật. Bước 4, tới giữa dòng gặp xoáy thì né bên nào. Mỗi bước lại cắm một cái mốc để biết mình làm đúng chưa. Như bác đào ngách, mỗi ngách bác đều có dấu. Sâu bao nhiêu, rộng bao nhiêu, con nào cũng đào ra y một cỡ. Khắc kỹ tới mức một con cào cào non chưa trèo bao giờ, cầm cái bản của cậu, cứ thế làm theo là đưa được khách qua, thì cái cẩm nang ấy mới đáng gọi là cẩm nang. Tôi nuốt nước bọt, trong đầu đã thấy cả một tấm vỏ cây chi chít những nét khắc. Phép thứ 2, bác kiến đen duỗi một chân, chỉ ra dòng kiến đang chạy, là cậu phải có đứa để mà trèo. Cậu nhìn đám kiến nhà bác đi, không phải con nào bác cũng nhặt về, bác chọn. Bác chọn thế nào ạ? Chọn con khỏe nhất, càng to nhất. Sai rồi cào cào, bác cười khà, bác chọn con chịu khó, con biết nghe, con thấy mồi rơi thì cúi xuống tha chứ không bước qua. Cái khỏe, cái khéo bác dạy được. Một con kiến yếu mà chăm, bác dạy ít bữa là tha mồi giỏi. Nhưng một con kiến khỏe mà lười, mà gian, mà nghe tay nọ lọt tay kia thì bác có dạy gãy lưỡi nó cũng hỏng, mà nó còn làm thối cả dòng. Cái nết nó nằm trong xương, bác không nắn được. Cái nghề nó nằm ngoài da, bác mài là bóng. Cho nên bác xem cái nết trước, xem cái tài sau. Bác dừng lại, vuốt râu, nói câu mà tôi nhớ tới tận bây giờ. Cậu mà vớ con lười về, rồi mong dạy nó thành con giỏi, thì khác gì gửi một con vịt tới cái trường dạy bay của đại bàng. Nó có vẫy cánh tới chết, cũng chẳng bay lên trời được, mà cậu thì mất công nó thì khổ. Chọn sai giống thì dạy mấy cũng bằng không. Chọn đúng cái nết rồi, cái nghề mới rót vào được. Rồi chọn xong thì sao ạ? Thì cậu lôi cái cẩm nang lúc nãy ra mà dạy. Cầm tay chỉ việc, bắt nó trèo theo từng nét khắc, cậu đứng bên coi, sai chỗ nào nắn chỗ ấy. Dạy tới khi nó trèo y như cậu không, tới khi nó trèo mà cậu nhắm mắt cũng yên tâm. Một con quen rồi, con ấy dạy lại con sau. Cứ thế mà nhân ra. Đám kiến nhà bác, con già dạy con non, đời nọ truyền đời kia, bác có phải dạy lại từ đầu bao giờ đâu. Đó, cái phép một thân thành trăm thân nó nằm ở chỗ ấy. Cậu không nhân cái thân cậu ra, cậu nhân cái nghề của cậu ra, qua từng đứa cậu dạy. Tôi nghe tới đây thì tim đập thình thịch. Tôi nghĩ ngay tới mấy chú cào cào non tôi vẫn kéo khỏi mương chính chúng nó. Chính cái lũ tôi cứu khỏi chết đuối ấy. Chúng nó còn đó, ngơ ngác bên bờ, chẳng biết làm gì. Sao tôi không dạy chúng nó trèo? Bác ơi, thế làm sao cho cái cẩm nang dễ học ạ? Con sợ con khắc dày quá, tụi nó học không vô. Hỏi hay, bác kiến đen vỗ chân đánh đét. Đây là phép thứ 3, mà nhiều con khôn lỏi lại quên, hễ muốn nhân cho nhanh thì phải làm cho đơn giản. Cậu xem ngách nhà bác đào có một kiểu thôi, đào đi đào lại một kiểu, nên con nào cũng đào được, đào nhắm mắt cũng trúng. Bác mà bày đặt mỗi ngách một kiểu hoa lá cành, thì có mà dạy tới mùa quýt. Cái gì rườm rà thì chỉ mình cậu làm được, mà thứ chỉ mình cậu làm được thì cậu lại thành con trâu kéo cày suốt kiếp. Cậu cắt cho cái nếp chèo của cậu gọn lại, gọn tới mức không thể gọn hơn mà vẫn đưa khách qua an toàn, gọn chừng nào, nhân ra nhanh chừng nấy. Bác chỉ vào một con kiến bé tí đang tha một mẩu lá to gấp 3 thân nó, cậu thấy con đó không? Nó có khôn hơn cậu đâu, nhưng việc của nó được bày đơn giản tới mức con bé tí ấy cũng làm trơn tru. Đó mới là cái giỏi của kẻ dựng đàn, không phải tự mình làm được việc khó, mà là bày cái việc khó ra đơn giản tới mức đứa thường cũng làm được. Cậu đừng ham khoe mình tài. Cậu hãy làm cho cái nghề của cậu đơn giản tới mức đứa nào cũng theo được. Mà nhớ chớ ôm đồm 10 việc một lúc. Lấy cái việc trèo bè của cậu, mài cho thật chuẩn một việc ấy đã chuẩn rồi mới đem nhân ra nhiều. Ôm một lúc 10 thứ thì thứ nào cũng dở dang. Tôi ngồi lặng. Bao nhiêu cái rối trong đầu tôi bấy lâu, bác gỡ ra từng sợi. Nhưng rồi bác kiến đen chợt nghiêm mặt, hạ giọng, ghé sát tôi, hai cái râu bác dựng lên.
Còn phép cuối, cào cào. Phép này bác dặn kỹ, kẻo cậu sướng quá mà dại. Cậu giao việc trèo cho đám non được. Cậu giao việc canh kho được. Nhưng có 3 thứ cậu phải giữ khư khư trong càng cậu, chết cũng không buông cho bất kỳ con nào. 3 thứ gì ạ? Tôi nín thở. Bác giơ một chân, một cái bí quyết gốc. Cái mẹo làm bè của cậu, cái mẹo cột dây cho khách không tuột, cái biết nhìn con nước, cái phần làm cho bè của cậu nổi mà bè đứa khác chìm. Cái đó cậu dạy đủ cho tụi nó trèo được, nhưng cái cốt tinh túy nhất, cái làm nên của cậu giữ. Hai bác giơ chân thứ hai cái bến. Cái khúc mương đẹp nhất, nước hiền nhất mà cậu đã khó nhọc tìm ra, đã đắp đã sửa, cái đó là đất của cậu đứng tên cậu, không sang tay cho đứa làm thuê. Ba chân thứ ba giơ lên cái sổ khách. Con nào hay qua, con nào trả hậu, con nào ở xóm nào cái danh ấy là vàng dòng. Cậu nắm đám trèo cứ trèo, nhưng khách là khách của bến, không phải khách của thằng trèo. Bác hạ chân xuống nhìn thẳng vào tôi, cậu nhớ chưa? Giao cái vận hành ai trèo, ai canh, ai khuân giao thoải mái, giao hết càng tốt, để cậu rảnh tay. Nhưng cái sở hữu gốc nghề, đất bến, sổ khách cậu ôm. Cậu mà giao chọn cái gốc cho một con, thì có ngày nó ôm cả cái gốc đi, dựng cái bến của nó ngay cạnh cậu, rước hết khách của cậu. Mà nó chẳng làm gì, say cả tại cậu, cho nó chìa khóa nhà rồi còn trách ai. Bác thấy nhiều con ngã chỗ này lắm sướng vì rảnh giao tốt, rồi trắng tay. Phân quyền mà không buông quyền, cào cào ạ. Đó là ranh giới sống còn. Tôi khắc từng chữ ấy vào ruột. Tôi cảm ơn bác kín đen, lạy bác hai lại, rồi ba chân bốn cẳng nhảy về bến. Và tôi làm, trời ơi, tôi làm như lên đồng. Việc đầu tiên, tôi kiếm một tấm vỏ cây gạo to bản, phẳng lì, ngồi suốt 3 đêm dưới trăng mà khắc. Tôi nhớ lại từng lượt trèo, khách bước lên bè ở đâu, đặt chân thế nào, tôi buộc dây qua mấy vòng. Giò nước ra sao, gặp xoáy giữa dòng thì lượn bên trái hay bên phải, cập bờ bên kia thì ghé mũi bè vào hõm đất nào cho khách bước lên khỏi ngã. Mỗi bước một nét, mỗi chỗ dễ chết một cái mốc đỏ. Khắc xong tôi đọc lại, thấy chỗ nào rườm thì gọt, chỗ nào con non có thể hiểu lầm thì khắc lại cho rõ. Tôi gọt tới gọt lui, tới khi cái bản gọn bong mà đủ, đó là cẩm nang chèo bè đầu tiên của đời tôi. Việc thứ hai, tôi đi tìm đội. Mà tôi chẳng tìm đâu, xa chính mấy chú cào cào non tôi vớt khỏi mương bấy lâu. Tôi không vơ cả đám. Tôi ngồi xem. Có chú vừa lên bờ đã nhảy đi chơi, gọi không thưa tôi để đó. Có chú yếu nhằng, run rẩy, nhưng tôi cho nó hạt thóc thì nó cắn đôi xẻ lại cho con bên cạnh. Tôi nhờ canh bè thì nó canh tới sập tối không rời đứa ấy. Tôi giữ. Cái nết nó sáng. Tôi chọn được 3 chú như thế. Một chú gãy mất nửa râu mà chăm nhất hội. Một chú bé lót choát mà nhanh mắt. Một cô cào cào cái ít nói mà trèo chắc tay. Khỏe khéo tính sau nết, tôi lấy nết trước. Tôi nhớ lời bác Kiến, đừng gửi vịt tới trường Đại Bàng. Việc thứ ba, tôi dạy. Tôi trải cái vỏ cây ra, cầm càng từng đứa, trèo mẫu một lượt theo đúng từng nét khắc, rồi bắt nó trèo lại, tôi đứng bên sửa. Đứa buộc dây lỏng, tôi bắt buộc lại 3 lần. Đứa đặt càng sai góc làm bè trao, tôi nắn tới khi thẳng. Mất đứt nửa tuần trăng, mồm tôi rộp, nhưng rồi cái ngày ấy cũng tới chú gãy râu, trèo một chuyến từ đầu tới cuối, đưa một bác sên mắt kém qua mương ngọt xớt, mà tôi chỉ đứng trên bờ khoanh càng nhìn. Tôi suýt khóc các cháu ạ. Cái nghề trong đầu tôi, lần đầu tiên, chảy được sang một cái thân khác. Rồi tôi đặt nếp. Sáng đứa nào ra bến trước thì dò nước, khắc mực nước lên cọc. Đứa trèo xong một chuyến thì về báo, vào một vạch lên thanh tre để tối đếm biết hôm nay đưa được mấy khách. Thóc khách trả đổ vào kho chung, cô cào cào cái ít nói giữ sổ. Còn 3 thứ kia, cái mẹo nhìn nước với cách thắt nút sống, quyền cái bến, cái sổ khách quen tôi ôm. Tôi dạy chúng nó trèo, nhưng cái hồn của nghề, tôi cất kỹ trong bụng. Được hơn tháng, cái bến chạy trơn tới mức tôi đứng không cũng thấy ngượng. Và rồi cái ý nghĩ táo tợn nảy ra trong đầu tôi, hay là mình thử đi vắng xem sao. Cả đời tôi chưa dám rời bến một ngày. Tim tôi đập thình thịch như đứa trộm. Nhưng tôi cắn răng. Sáng đó tôi dặn 3 đứa mấy câu, chỉ cái cọc nước, chỉ cái sổ, rồi tôi quay lưng nhảy đi. Tôi đi thăm cái đầm sen sa tít mà cả đời tôi chỉ nghe đồn chứ chưa tới. Tôi đi 3 ngày. 3 ngày ấy, các cháu có biết không, tôi vừa đi vừa ngứa ngáy cả ruột.
đêm nằm bên đầm sen, ngửi hương thơm mát mà bụng cứ cồn cào, bến có sao không? Tụi nó có làm bè lật không? Khách có bỏ đi hết không? Có khi nào tôi về tới nơi thì chỉ còn cái bến hoang. Đến ngày thứ tư, tôi nhảy như bay về. Vừa tới khúc quạo nhìn xuống mương, tôi đứng sững. Bến vẫn chạy. Chú gãy sâu đang đẩy một bè bọ rùa ra giữa dòng, vững như tôi từng đẩy. Cô cào cào cái ngồi bên cọc, vạch tre đã đầy mấy hàng khách vẫn tới, vẫn qua, đều đặn. Kho mở ra, thóc mới vào óc ách, vun một góc. Không một con khách bỏ về, không một cái bè nào lật. Cái bến sống nguyên, chạy ngon, mà suốt 3 ngày không hề có tôi. Tôi đứng trên bờ, hai cái càng run lên. Không phải vì sợ, vì sướng. Một thứ sướng tôi chưa từng nếm trong đời, lần đầu tiên cái cơ ngơi của tôi sống mà không cần tôi đứng đó thở cùng nó. Tôi không còn là con trâu của cái cày nữa. Tôi đã đẻ ra được một cái đàn chạy thay tôi đúng cái phép một thân thành trăm thân mà bác Kiến Đen chỉ. Tôi ngửa mặt lên trời cười khà khà như thằng dở, mắt thì cay xè, trực ứa nước ra. Tối ấy, tôi đãi cả đội một bữa thóc no nê. Nhìn ba cái thân non trèo thay tôi thấy đời mình rộng ra gấp 10. Nhưng các cháu ơi đời nó chẳng cho ai sướng trọn. Khi cơn vui đã lắng, tôi ngồi bên cọc nước đếm lại mấy hàng vạch tre, và tôi nhận ra một điều khiến tôi cau mày. Mấy hàng vạch ấy hôm thì dài ngoẵng, hôm thì cụt lủn. Có bữa khách chen nhau muốn lật bến. Có bữa cả buổi chẳng một mống, ba đứa ngồi ngáp ngắm bèo trôi. Lúc đông lúc vắng, phập phù như con nước. Tôi gặng hỏi mấy khách hôm nay ở đâu tới. Chú gãy râu gãi đầu, dạ, bác Sên kể cho bác cua mách lại cho mấy con bọ rùa, thế là chúng mò tới. Toàn nghe đồn mà tới thôi anh ạ. Nghe đồn mà tới, từng con, tin nhau, dỉ tai nhau, lúc nhớ ra thì tới, lúc quên thì thôi. Cái bến tôi ngon là thế, đội tôi giỏi là thế, cẩm nang tôi gọn là thế vậy mà khách vẫn cứ nhỏ giọt thất thường, hên thì đông, xui thì vắng, chẳng có lấy một dòng đều đặn nào tự nó chảy về. Tôi ngồi thừ bên mương tới khuya. Bến đã tự chạy được khi tôi ngủ quý lắm rồi. Nhưng giá mà khách cũng cứ tự tìm đến đều đặn cả khi tôi ngủ thì mới chọn. Làm sao để không phải ngồi chờ bác Sên dỉ tai bác cua. Làm sao răng được một cái gì đó để khách tự tìm tới bến tôi, ngày nắng cũng như ngày mưa, mà tôi chẳng phải chạy đi mời từng con. Tôi đem cái thắc mắc ấy hỏi cụ cóc. Cụ nhả con muỗi, lim dim, chỉ buông một câu làm tôi tỉnh ngủ. Cậu dựng được kho rồi, dựng được đàn rồi. Giờ cậu thiếu cái lưới. Trên cây nhãn đầu xóm có lão nhện. Lão chẳng thèm đuổi theo con mồi nào bao giờ lão giăng một cái lưới, rồi nằm ngủ. Mồi tự tới. Cậu sang xem lão giăng thế nào. Một cái lưới để khách tự tới, còn mình thì nằm ngủ. Tôi nghe mà gai hết cả người. Lại một phép lạ nữa đang chờ tôi ở đầu kia con đường. Nhưng đó là chuyện của đêm sau. Giờ thì để già nghỉ cái đã, các cháu ạ. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 14. Bài học của chương, hễ cái nghề chỉ nằm trong đầu một mình, thì mình mãi là con trâu đẹp nhất của cái cày của chính mình, ốm một ngày là cơ ngơi đóng cửa một ngày. Muốn một thân hóa cả đàn, phải lôi cái nghề ra khỏi đầu, đặt nó xuống thành cái nếp ai cũng làm được, rồi dựng một đội biết chạy thay mình. Chiến lược, hệ thống hóa, viết quy trình dựng đội để cơ ngơi chạy không cần mình. Học kỹ ở khóa Eagle Cam. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Chọn cái việc lặp đi lặp lại nhiều nhất, ngồi nhớ lại từ đầu tới cuối, khắc nó ra thành quy trình từng bước mỗi bước một nét, mỗi chỗ dễ sai một cái mốc kiểm tra. Đó là cẩm nang, ai cầm cũng làm được, không phụ thuộc trí nhớ một ai. Khắc rồi thì gọt cho gọn đơn giản chừng nào, nhân ra nhanh chừng nấy. 2. Tuyển đội theo cái nết trước, cái tài sau, chọn đứa chịu khó, biết nghe, tử tế nghề thì dạy được, nết thì không nắn được. Đừng gửi một con vịt tới trường dạy bay của đại bàng. 3. Dạy theo cẩm nang tới khi người ta làm mà mình nhắm mắt cũng yên tâm, rồi cho đứa giỏi dạy lại đứa sau nhân ra dần, đừng để cả cơ ngơi treo vào một cái thân. 4. Giữ tài sản gốc trong tay chủ, bí quyết cốt lõi của nghề, quyền sở hữu cái bến và sổ khách quen. Giao cái vận hành cho đội, nhưng ôm chặt cái sở hữu. Phân quyền mà không buông quyền.
to lường để biết đang đi đúng. Mỗi việc chính đều có một quy trình viết ra hẳn hoi, và có ít nhất một người, không phải mình, làm được nó. Số ngày cơ ngơi chạy trơn, khi mình vắng mặt con số ấy càng lớn, càng gần ngày làm chủ thật sự. Bác Kín Đen dặn, giao việc thì giao cho rảnh tay, nhưng cái gốc thì ôm cho chặt phân quyền mà chớ buông quyền, kẻo có ngày trao nhầm chìa khóa nhà rồi trắng tay mà chẳng trách được ai. Hết chương 14 sang chương 15, ông nhện rằng lưới bắt mồi khi ngủ, chương 15. Ông nhện rằng lưới bắt mồi khi ngủ. Tôi kể các cháu nghe cái đận này mà tới giờ già, rồi nhớ lại vẫn còn buồn cười cho cái thằng tôi ngày ấy. Bến bè của tôi, sau cái mùa tôi học bác Kín Đen, dựng đàn dựng nếp mà khoe với các cháu ở chương trước, nó chạy được. Chạy thật. Đội chèo có 3 đứa cứng tay, cẩm nang treo ở gốc bần, ai chèo cũng một kiểu, khách qua mương không còn ướt cánh. Tôi vắng bến 3 hôm, về thăm bà con bên kia đồng, bến vẫn chạy ro ro. Tôi đã tưởng mình ngồi mắt ăn bát vàng tới nơi rồi. Nhưng các cháu ơi, đời nó không cho tôi yên như thế. Cái bến của tôi nó mắc một cái bệnh quái lạ, no dồn đói góp. Có hôm tang tảng sáng khách đã chen nhau ở mép mương. Cào cào non chí chóe, bác Sên bò tới từ lúc sương chưa tan. Bác Cua Khệ Nệ 8 cẳng 2 càng đứng xếp hàng. Đội chèo của tôi trèo tới sụn lưng, gãy cả nhịp hò mồ hôi nhỏ xuống nước mương lộc bộp. Bè ra bè vào không kịp thở. Thế mà có hôm trời ạ, cả buổi sáng không một bóng khách. 4 đứa đội chèo ngồi gãi cẳng, nhổ cỏ may, đứa thì ngáp dài đếm mây, đứa lấy cọng cỏ chơi khẩy nước cho đỡ buồn. Bè phơi nắng cong cả nan. Tôi đứng ở gốc bần mà ruột gan như có đàn kiến bò. Các cháu tính coi, nuôi một đội chèo 3 miệng ăn, ngày đông không hết việc, ngày vắng ngồi chơi sơi nước, thì lấy gì mà bù. Lúa thóc tôi trả công cho chúng nó đâu có biết hôm nay đông hay vắng. Cái nghề làm bè đưa kẻ sợ nước qua mương của tôi, tưởng đã yên, hóa ra vẫn bấp bênh như người đi trên chính cái bè ấy. Mà tại sao lại thất thường? Tôi ngồi mổ xẻ. Khách tới bến tôi là tới theo lời đồn. Hôm nay con châu chấu nào đó qua mương chót lọt, về ruộng nó khen ê, bến thằng nhảy đưa qua êm lắm. Thế là hôm sau dăm con kéo tới. Rồi lời khen nguội đi, chẳng ai nhắc nữa, bến lại vắng. Khách của tôi như con nước, lúc lên lúc xuống, mà tôi thì không cầm được cái nhịp lên xuống ấy. Tôi chỉ ngồi đợi lời đồn, đợi may rủi. Hay là ngày nào mình cũng ra chợ đọc bài giao, tôi nghĩ tới cái bài giao ngày xưa. Cái bài tôi đứng giữa chợ côn trùng gân cổ lên hô để kéo khách. Nhưng nghĩ tới đó tôi đã thấy oải. Ngày nào cũng ra chợ giao thì tôi còn là ai? Tôi lại quay về làm cái thằng đổi sức lấy miếng ăn. Sáng nào cũng phải há mồm ra mới có khách. Một bữa ốm là một bữa đói. Tôi đã trèo lên được mấy nấc thang, chả lẽ giờ tụt xuống. Phải có cách nào để khách tự tới. Tới đều. Tới cả khi tôi không giao, cả khi tôi ngủ. Tôi nghĩ nát óc mà không ra bí quá. Tôi lại lò dò về gốc chuối tìm cụ Cóc. Cụ vẫn ngồi đó, mắt lim dim, cái yếm phập phồng. Tôi than thở một hồi về cái bệnh no dồn đói góp. Cụ nghe xong, không nói gì nhiều, chỉ chìa cái chân ra chỉ về phía bụi tre đầu bờ. Cháu ra chỗ bụi tre ấy, tìm ông Nhện Răng, ngó ông ấy làm ăn vài hôm, rồi về kể cho ta. Tôi nghe mà chưng hửng. Ông Nhện Răng, cái con vật ấy thì có gì mà học. Cả bụi tre ai chả biết ông Nhện Răng là cái thứ lười nhất xóm. Suốt ngày chỉ thấy ông ta nằm im một chỗ, co ro 8 cẳng, mắt nhắm tịt như chết rồi. Tôi với lũ bạn hồi non choẹt còn lấy ông ấy ra làm trò cười, đồ con nhện, răng tơ, rồi nằm ngủ đói dáng chịu. Tôi coi thường ông ta ra mặt. Một kẻ chăm chỉ như tôi, ngày trèo tối nghĩ, sao lại phải đi học cái thằng nằm ngủ. Nhưng cụ Cóc đã dặn thì tôi chả dám cãi. Cụ chưa bao giờ chỉ sai. Tôi lủi thủi ra bụi tre. Ông Nhện Răng ở tít trên cao, chỗ hai nhánh tre chìa ra ngang lối. Tôi ngước lên, định bụng ngó qua loa cho xong việc cụ dặn rồi về. Nhưng vừa ngước lên tôi đã đứng sững. Trời đất ơi, cái tấm lưới. Tôi chưa từng thấy cái gì đẹp và khéo đến thế. Một tấm lưới tơ răng ngang giữa hai nhánh tre, tròn vành vạnh, từng vòng xoáy vào tâm như cái mặt trời tơ. Sương đêm còn đọng lóng lánh trên từng sợi, nắng sớm rọi vào sáng rực cả một khoảng. Mà nó răng đúng ngay cái khe, gió cái lối mà tôi biết thừa. Đám muỗi mòng, đám giầy, đám thiêu thân đêm nào cũng theo luồng gió ấy mà bay qua.
Tôi đứng đó một lát thôi đã thấy tách một tiếng, một con giầy lao vào lưới, dính cứng. Rồi tách nữa, một con muỗi mắt, lưới rung lên mấy cái. Còn ông nhện răng, ông ta nằm thu lu ở một góc lưới, tám cẳng co lại, mắt nhắm nghiền ngủ. Ông ta đang ngủ thật sự, các cháu ạ. Mồi cứ dính, ông cứ ngủ. Tôi đứng dưới gốc tre, há hốc mồm. Bao nhiêu cái coi thường trong bụng tôi tự dưng xẹp xuống như bong bóng xì hơi. Ông nhện ơi, tôi gọi với lên. Ông ta hé một con mắt, uể oải bò tới chỗ con giày, thong thả gói nó lại bằng mấy vòng tơ, rồi treo đó để dành. Xong lại bò về góc cũ. Giọng ông khàn khàn, chậm rãi như người mới ngủ dậy. Gì thế chú em? Làm gì mà mắt trợn ngược lên thế kia? Cháu phục ông quá. Ông nằm ngủ mà mồi tự tới. Còn cháu trèo bè gãy lưng mà có hôm chả có lấy một mống khách. Ông làm thế nào hay vậy? Ông nhện răng nghe thế thì khúc khích cười, cái bụng tròn rung rung. Ông duỗi một cái cẳng dài ngoẵng ra, gãi gãi. Chú em làm nghề gì? Dạ cháu làm bè, đưa kẻ sợ nước qua mương. Thế hàng ngày chú kiếm khách kiểu gì? Tôi gãi đầu, kể thật. Kể chuyện ngày xưa ra chợ giao. Kể chuyện giờ ngồi đợi lời đồn. Kể cái bệnh no dồn đói góp. Ông nhện nghe, gật gù, thỉnh thoảng lại ra chiều đã hiểu cả. Nghe xong, ông mới chậm rãi nói, mà mỗi câu của ông sau này tôi khắc vào ruột. Chú em à, chú với cả cái xóm này, ai cũng tưởng ta lười. Ta biết, lũ trẻ con vẫn gọi ta là đồ răng tơ nằm ngủ. Nhưng chú có để ý không cả bụi tre này, ai là kẻ no đủ nhất? Là ta. Ta chưa bao giờ phải chạy theo một con mồi nào trong đời. Tôi lắc đầu, đúng là tôi chưa để ý. Chú nhìn con thằn lằn mà coi ông nhện chỉ cái cẳng về phía bức tường rêu, nơi con thằn lằn đang rình mồi nó nhanh, nó khỏe, nó giỏi hơn ta vạn lần. Nhưng nó phải rình, phải rượt. Mỗi con mồi là một cuộc đuổi bắt. Hụt con này thì đói, vồ trượt con kia thì nhịn. Cả ngày nó căng mắt, mỏi chân, được dăm con là cùng. Nó đổi sức lấy mồi. Hôm nào nó ốm, nó mệt, là hôm ấy nó đói. Y như chú đấy hôm nào chú không ra giao, không có ai trèo, là hôm ấy biến đói. Câu ấy đâm trúng tim tôi. Tôi như thấy chính mình trong con thằn lằn. Còn ta thì khác, ông nhện vỗ vỗ cái cẳng lên sợi tơ, đầy tự hào, ta không đi tìm mồi. Ta để mồi tự tìm tới. Ta chỉ làm có một việc mà việc này khó, phải khéo, phải tốn công. Lúc đầu là giăng cái lưới cho thật chắc, thật khéo, và quan trọng nhất, giăng cho đúng chỗ. Đúng cái lối mà bọn mồi vẫn bay qua. Giăng xong rồi thì sao? Thì cái lưới nó làm việc thay ta. Ta ngủ, nó vẫn bắt. Ta đi vắng, nó vẫn bắt. Trời tối ta nhắm mắt, mồi vẫn dính một lần giăng, ăn cả mùa. Tôi nghe tới đó thì trong đầu như có ai thắp đèn. Chú em nhớ cho kỹ, ông nhện trồm tới, hạ giọng như trao của gia bảo kẻ đi săn thì đổi sức lấy mồi, hết sức là hết mồi. Kẻ giăng lưới thì bỏ công một lần, hưởng mãi về sau. Cùng là kiếm ăn, mà một đằng làm tôi mỏi cho cái dạ dày, một đằng làm chủ. Chú muốn làm con thằn lằn hay làm cái thằng giăng lưới? Cháu muốn giăng lưới. Nhưng mà ông ơi, lưới của cháu là cái gì? Khách của cháu là côn trùng biết đi biết nghĩ, đâu phải con giày con muỗi cứ bay là dính. Ông nhện răng cười khà khà, hỏi hay lưới của chú không phải tơ, lưới của chú là cái khác. Nhưng nguyên lý thì y hệt. Ngồi xuống đây, ta bày. Tôi ngồi bệt xuống gốc tre. Ông nhện ở trên cao, vừa thủng thẳng gói nốt con muỗi vừa giảng. Tôi nghe mà quên cả trời đã đứng bóng. Việc thứ nhất, ông nhện nói, chú phải hiểu bọn mồi của chú nó đi đường nào. Ta giăng lưới ở khe gió không phải ngẫu nhiên. Ta nằm ngó cả tháng trời mới biết bọn giày bọn muỗi quen bay qua chỗ ấy. Chú cũng thế. Kẻ sợ nước, kẻ cần qua mương chúng nó hay lảng vảng ở đâu. Lối nào dẫn xuống mương. Chỗ nào chúng nó đứng tần ngần ngó nước mà không dám sang. Tôi nhậm liền. Tôi dành cái mương này hơn sành cẳng mình. Có 3-4 lối mòn dẫn xuống nước. Có cái bến đò cũ bỏ hoang đầu kia, chỗ tụi cào cào non hay ra ngẩn ngơ ngó sang bờ bên. Có cái gò đất chỗ bác xin bác cua hay nghỉ chân. Có lối tắt sau lùm cỏ lác mà đám châu chấu lạ từ đồng xa hay theo đó mò tới. Cháu biết mấy chỗ đó.
Vậy thì chú đừng ngồi lì ở mỗi cái bến của chú mà đợi. Ở mỗi cái lối ấy, chú cắm cho ta một cái dấu, một cái biển, một mũi tên bằng vỏ ốc, một tấm lá ghi mấy chữ, một cái cọc sơn màu gì cũng được, miễn là kẻ lạ đi qua, vừa ngó thấy nước mà chùn chân, là thấy ngay cái dấu của chú chỉ đường, sợ nước hạ. Cứ theo lối này, có bè đưa qua, khô cánh, an toàn biến thằng nhảy. Chú cắm cái dấu ấy ở mọi lối. Cắm một lần, rồi nó đứng đó thay chú mời khách. Mưa nó cũng mời, nắng nó cũng mời, chú ngủ nó vẫn mời. Đấy sợi tơ đầu tiên của cái lưới nhà chú đấy. Tôi vỗ đùi đánh đét. Đúng quá đi chứ. Sao tôi ngu thế, cứ ngồi một chỗ đợi khách lần mò tới, trong khi tôi có thể đặt cái lời mời của mình ở khắp mọi lối, để nó tự chạy. Sợi thứ hai, ông Nhện duỗi cẳng là cái mồi nhử. Chú thấy không, con giầy nó lao vào lưới ta đâu phải vì nó thương ta. Nó lao vào vì cái khe gió ấy thơm, có hơi nước, có cái nó thích. Khách lạ của chú cũng thế, nó chưa biết chú là ai, nó ngần ngại, nó sợ chú lừa, sợ bè chú lật, sợ mất công toi. Làm sao nó dám trèo lên bè của một thằng lạ hoắc. Cho nên chú phải có cái mồi. Một chuyến bè thử, miễn phí. Miễn phí tôi dãy nảy ông ơi, cháu làm bè để kiếm ăn chứ có phải làm phúc đâu. Chở không công thì cháu ăn bằng gì. Ông Nhện răng lại cười, cái cười của kẻ đi trước nhìn kẻ đi sau còn non. Nghe ta nói hết đã. Chú có một khúc mương chỗ nào hẹp nhất, gần nhất không? Cái chỗ trèo một nhoáng là qua ấy. Dạ có. Khúc cổ chay gần gốc bần hẹp tũn. Đấy, chú lấy khúc ấy làm chỗ chở thử. Kẻ lạ nào lần đầu tới, run rẩy chưa dám tin. Chú bảo chưa tin hả? Khỏi lo lên đây, tôi chở thử qua khúc hẹp này một chuyến, không lấy gì cả. Qua được, thấy êm, thấy khô cánh, thấy tôi trèo chắc tay lúc ấy, có muốn đi tiếp những chuyến xa hơn thì hẵng tính. Chú nghĩ coi kẻ đang sợ nước, được chở thử khô cánh một lần, nó còn sợ chú nữa không? Nó tin chú chưa? Cái chuyến thử ấy đáng mấy hột thóc của chú, mà đổi lại chú được lòng tin của khách. Lòng tin, chú em ạ, mới là thứ đắt nhất trên đời này. Có lòng tin rồi thì bán gì trả được. Tôi ngồi lặng, tôi nhớ lại biết bao kẻ tần ngần ở mép mương, ngó cái bè của tôi rồi lắc đầu bỏ đi, chỉ vì chúng nó sợ, vì chúng nó chưa từng đi bè bao giờ, vì tôi đòi công ngay từ đầu. Giá mà tôi chở thử cho chúng một lần. Mà ông ơi, tôi chợt nghĩ ra chở thử thì tốn của cháu thật, nhưng cái lối khúc cổ trai ấy hẹp, trèo nhoáng cái là qua, tốn rất ít sức. Còn những chuyến xa, chuyến khó, chuyến chở nặng đó mới là chỗ cháu lấy công nhiều. Ông Nhện răng vỗ cẳng đôm đốp, khoái chí ra mặt. Đấy, chú thông rồi đấy. Cái mồi miễn phí là chỗ hẹp nhất, rẻ nhất với chú, mà ngọt nhất với khách. Khách nếm cái ngọt ấy, tin rồi, mới chịu trả công cho những chuyến thật. Mà chú để ý đừng có làm cái mồi cho quá quýt. Con giầy mà ngửi thấy khe gió thối thì nó bay đi chỗ khác liền. Cái chuyến thử của chú phải chở cho thật êm, thật khéo, êm hơn cả chuyến tính tiền để khách vừa lên bờ là mê. Mồi phải ngon thì cá mới đớp, chú em ạ. Nhưng ông Nhện răng bỗng ngừng lại, bò xuống thấp hơn một chút, mắt nhìn tôi chăm chăm, giọng nghiêm hẳn, tất cả những cái ta vừa bày, cái dấu chỉ đường, cái mồi miễn phí, đều mới chỉ là phần dễ. Giờ ta bày cho chú cái khó nhất, cái mà cả bụi tre này chẳng con nào biết, cái làm ta giàu mồi hơn hết thảy. Chú nghe cho kỹ kẻo phí. Tôi nín thở. Chú có biết vì sao có con giầy dính lưới ta không ăn ngay mà gói lại, treo lên để dành không? Dạ, cháu tưởng ông để dành lúc đói ăn dần. Một phần thôi. Cái chính là thế này. Ông Nhện hạ giọng. Con mồi nào đã một lần dính lưới ta nhớ mặt nó. Ta biết chỗ nó hay bay. Lần sau ta cứ nhằm chỗ ấy mà trăng thêm tơ. Ta không bao giờ để một con mồi đã tới với ta rồi lại trôi đi mất hút. Chú hiểu không, đám mồi bay qua khe gió kia, hôm nay đông, mai vắng, ta chả nắm được. Nhưng con nào đã dính ta một lần, ta ghi nó vào bụng. Đó mới là vốn liếng thật của ta. Không phải cái đám bay loạn ngoài kia, mà là cái đám ta đã ghi nhớ. Ông Nhện chống cẳng nói chậm rãi từng tiếng, như đóng từng cái cọc vào đầu tôi. Chú em nghe cho thủng cái này, rồi quên hết những cái khác cũng được. Cái đám khách đi ngang qua bến chú,
khen chú một câu rồi đi mất. Cái đám ấy không phải của chú. Đừng có mừng vì hôm nay bến đông. Đám đông như mây trôi, gió thổi là tan. Của chú, vốn liếng thật của chú, là những kẻ chú ghi được tên. Là cái danh sách những con đã từng qua bè chú. Ghi tên tôi ngỡ ra. Phải, chú phải kiếm cho ra một cuốn sổ. Kiếm cái gì ghi được cũng được, một tấm mo cau, một phiến lá khô, một thân chuối khắc, dấu gọi nó là cuốn sổ khách quen. Mỗi kẻ nào qua bè chú, dù là đi thử miễn phí, chú cũng dáng hỏi cho ra nó tên gì, nó ở ruộng nào, gò nào, lùm cỏ nào, làm cách nào nhắn được cho nó. Rồi chú ghi vào sổ. Ghi hết. Con cào cào non tên Lích ở ruộng lúa phía đông. Bác Sên ở gò mối. Chú Châu Chấu Ma ở đồng xa qua lối cỏ lác. Ghi tất. Tôi bắt đầu lờ mờ thấy một cái gì lớn lắm mà chưa gọi được tên. Chú ghi được tên chúng nó rồi thì sao? Ông Nhện trồm hẳn ra, mắt sáng rực, thì chú không còn phải ngồi đợi nữa. Đây mới là cái hay nhất. Bến vắng hả? Hôm nay chả có ma nào tới hả? Chú dở sổ ra. Chú nhắn cho bác Sên: bác Sên ơi, dạo này bác có cần qua Mương thăm bà con bên kia không? Cháu chở cho. Chú nhắn con Lích: Lích ơi, mùa gặt bên kia tới rồi, qua không chú đưa. Chú thấy chưa, kẻ răng lưới như ta, mồi tới thì mừng, mồi không tới thì nằm đợi. Còn chú hơn ta một bậc, chú có cái sổ, chú chủ động gọi mồi tới. Chú vắng khách ngày nào, chú dở sổ ngày ấy, gọi vài cái tên là có khách. Cái bệnh no dồn đói góp của chú chết ngay từ cái sổ này. Trời ơi, tôi ngồi chết lặng dưới gốc tre. Tôi hiểu rồi. Tôi hiểu vì sao cổ cóc bắt tôi ra đây. Bao lâu nay tôi cứ tưởng tài sản của tôi là cái bến, là đội chèo, là mấy cái bè. Không phải. Tài sản thật của tôi, cái mà tôi chưa hề có, là cái danh sách những kẻ đã từng tin tôi. Đám khách vãng lai ngoài kia, khen một câu rồi quên, chúng nó như con nước chảy qua tay, tôi nắm thế nào được. Nhưng nếu tôi ghi được tên chúng, giữ được mối với chúng, thì chúng thành cái giếng của tôi, hết nước cứ múc hoài không cạn. Tiền của tôi không nằm ở đám đông, tiền của tôi nằm trong cuốn sổ. Ông ơi, tôi lắp bắp: cháu hiểu rồi. Mà cháu thấy còn một cái nữa. Cái đám khách trong sổ của cháu, đâu phải đứa nào cũng giống đứa nào. Có đứa mới đi thử một chuyến, còn nghi ngờ. Có đứa đã đi vài chuyến, tin. Có đứa đi hoài, qua mương như cơm bữa. Khá, ông Nhện reo lên, khoái chí tới mức dùng cả tấm lưới chú em sáng dạ hơn ta tưởng. Đúng thế, khách nó có bậc. Chú phải nhìn ra cái bậc của từng đứa mà đối cho khéo. Ông gập từng cái cẳng lại mà đếm cho tôi nghe, như bày một cái thang. Bậc dưới cùng kẻ lạ hoắc mới ngó thấy cái dấu của chú, chưa biết chú là ai. Đám này chú đừng đòi nó trả công vội. Nó lạnh như nước mương tháng chạp. Chú chìa cái mồi ra chuyến thử miễn phí cho nó ấm lên cái đã. Bậc thứ hai, kẻ đã đi thử, thấy êm, ấm bụng rồi, bắt đầu ưng. Đám này chú mời nó một chuyến lẻ, công rẻ rẻ thôi, cho nó quen tay quen cẳng, cho nó tin thêm. Bậc thứ ba, kẻ đã đi vài ba chuyến, tin chú chắc rồi, nóng ruột muốn đi nữa. Đám này chú mới mời nó cái gói lớn chở cả nhà nó qua, chở hàng họ của nó, chuyến xa chuyến nặng, công hậu hĩnh. Bậc trên chót, kẻ mê chú rồi, tháng nào cũng qua mương, không có chú là không xong. Đám này chú làm cho nó cái gói bao tháng, cứ trả chọn một mớ thóc, cả tháng muốn qua lúc nào có bè lúc ấy, ưu tiên hơn cả, khỏi xếp hàng. Đám này ít đứa thôi, nhưng chú em ơi, chính cái đám ít ỏi trên chót này mới nuôi sống cả cái bến của chú. Còn cái đám đông lạnh ngắt ở bậc dưới cùng kia, chúng nó chỉ là cái cửa để chú lùa khách vào thôi, đừng trông vào đó mà kiếm thóc. Tôi nghe mà nổi cả gai ốc. Cái thang, lại là một cái thang nữa. Tôi đã trèo 4 nấc thang giàu có của đời mình, giờ ông Nhện lại bày cho tôi một cái thang khác, cái thang để dắt khách trèo từ chỗ lạ hoắc lạnh tanh, từng nấc lên tới chỗ mê mệt không rời. Lùa chúng vào ở cửa dưới bằng cái mồi miễn phí, rồi nâng dần, đứa nào lên được nấc trên thì đó là thóc thật, là vàng thật của tôi. Tôi cảm ơn ông Nhện răng rối rít, lạy ông mấy lạy, rồi ba chân bốn cẳng phóng về bến. Trong đầu tôi lúc ấy như có cả một đàn đom đóm thắp sáng. Tôi bắt tay vào giăng cái lưới của mình ngay. Việc đầu, tôi gọi cả đội trèo lại, chia nhau đi khắp các lối xuống mương. Lối mòn nào, gò đất nào,
Cái bến đò cũ nào, lùm cỏ lác nào, chỗ nào kẻ sợ nước hay lảng vàng, tôi cắm ở đó một cái cọc, treo một tấm lá khô, vẽ một mũi tên bằng nhựa cây chỉ về bến tôi, kèm mấy chữ to: sợ nước, có bè đưa qua khô cánh bến nhảy. Cắm xong, tôi đứng ngó mà sướng rơn. Từ nay, những cái cọc ấy đứng đó mời khách thay tôi, cả ngày lẫn đêm, mưa cũng như nắng. Việc hay, tôi mở cái bến thử ở khúc cổ chai hẹp gần gốc bần. Kẻ lạ nào tới, run run chưa dám tin. Tôi cười xòa, chưa tin hả? Lên đây, chở thử một chuyến qua khúc này, không công, êm thì đi tiếp. Tôi dặn đội chèo, chuyến thử phải chở êm nhất, khéo nhất, ngọt nhất, êm hơn cả chuyến tính thóc. Quả nhiên, kẻ nào đi thử xong cũng há mồm: có thế mà mình sợ bao lâu nay, rồi 10 đứa thì 7-8 đứa chịu đi tiếp chuyến thật. Ba cái việc tôi làm hăng nhất, làm như người lên đồng, là cuốn sổ khách quen. Tôi kiếm một tấm mo cau to, rồi sau thấy không đủ, khắc thêm lên cả một thân chuối khô. Mỗi kẻ qua bè, dù chỉ đi thử, tôi cũng tươi cười hỏi cho bằng được: tên gì, ở ruộng nào, gò nào, làm sao nhắn được. Rồi tôi ghi tất: Lích ở ruộng đông, Bắc Sên gò mối, Bắc Cua bờ ao, chú Châu Chấu Ma Đồng xa. Ngày nào sổ cũng dài thêm mấy cái tên. Tôi ngắm cái sổ mà lòng phơi phới, tôi biết tỏng, cái sổ này đang dài ra bao nhiêu thì cái bến tôi vững thêm bấy nhiêu. Và đây, cái phép màu mà ông Nhện hứa, nó tới thật. Cái bệnh no dồn đói góp của tôi khỏi hẳn. Hôm nào bến lác đác vắng, tôi không còn ngồi gãi cẳng đợi trời nữa. Tôi dở sổ ra: đứa nào lâu chưa qua mương nhỉ? Tôi cho thằng nhỏ đội chèo chạy đi nhắn: bác Xin ơi, dạo này có cần sang thăm bà con không? Bè cháu rảnh, qua nhé. Lích ơi, lúa bên kia chín rồi đấy, qua gặt không chú chở. Thế là chiều hôm ấy bến lại có khách. Tôi không đợi con nước nữa, tôi tự gọi con nước về. Đám chèo của tôi hết cảnh ngồi chơi sơi nước, ngày nào cũng đều tay. Mà cái lưới ấy, các cháu ơi, nó chạy cả khi tôi ngủ thật. Có bận tôi ốm nằm bẹp ở gốc bần 2 ngày. Trước kia mà ốm thế là bến đói. Lần này thì không. Mấy cái cọc chỉ đường vẫn đứng mời khách. Khách lạ vẫn theo dấu mò tới, vẫn được chở thử, vẫn ghi tên vào sổ. Tôi nằm rên hừ hừ mà bến vẫn chạy, thóc vẫn về. Tôi nằm đó mà bật cười một mình. Té ra ông Nhện nói thật, rằng lưới xong thì cứ việc nằm ngủ, mồi nó tự dính. Khách lên bậc cũng đúng y như ông Nhện bày. Đám đi thử, tôi nâng lên đi chuyến lẻ. Đám đi lẻ quen rồi, tôi mời gói lớn. Tới mấy bác đi như cơm bữa bác Sên, bác Cua, dăm con Châu Chấu lái buôn ngày nào cũng qua mương ăn hàng. Tôi làm cho cái gói bao tháng, trả chọn một mớ thóc. Cả tháng qua lúc nào cũng có bè, ưu tiên khỏi xếp hàng. Mấy cái gói bao tháng ấy, các cháu biết không, nó nuôi cả cái bến tôi. Đám khách vãng lai ồn ào ngoài kia chỉ là bề nổi, còn cái đám ít ỏi chịu trèo lên nấc trên chót cái thang kia, chính chúng nó đẻ ra thóc đều đặn cho tôi mỗi tháng, mưa nắng gì cũng có. Bến đông đều, sổ dày lên, tôi để dành được kha khá. Và trong bụng tôi bắt đầu nhen lên cái ý mà bất cứ kẻ nào trèo thang giàu có cũng có lúc nghĩ tới: một bến đông thế này, sao mình không nhân nó ra mở thêm một bến nữa ở khúc mương khác. Cẩm nang tôi có đội chèo, tôi có đứa cứng tay đủ sao coi bến mới. Cái lưới tôi răng cũng đã thuộc lòng. Tôi nhẩm tính mà thấy ngon ăn quá. Đêm ấy tôi nằm ở góc bần, gối đầu lên cái sổ khách quen đã dày cộp, nghe tiếng nước mương vỗ ì oạp, lòng sướng như mở cờ. Tôi cứ ngỡ mình đã nắm hết bí kíp của trời đất rồi. Nhưng nằm một lúc, có một cái gợn cứ cộm lên trong bụng, không tài nào gạt đi được. Tôi sực nhớ, cái bến gốc này đông, đâu chỉ vì tôi giăng lưới khéo. Nó đông còn vì cả khúc mương này ai cũng đã nghe cái tên nhảy. Bác Xin qua một lần về khen, bác Cua qua một lần về khen, đồn qua đồn lại mấy mùa. Giờ thấy cái cọc bến nhảy là người ta tin liền, chẳng cần hỏi. Nhưng còn ở những khúc mương xa, đồng lạ nơi chưa ai từng nghe tới tôi thì sao? Tôi đem cái cọc bến nhảy cắm xuống đó, liệu có kẻ lạ nào dám trèo lên bè của một thằng nó chưa nghe tên bao giờ không? Tôi nằm ngửa ra gốc bần, ngó trời đêm, càng nghĩ càng thấy gáy lạnh. Thì ra cái lưới của ông Nhện cọc chỉ đường mồi miễn phí, sổ khách quen nó tài tình thật, nhưng nó chỉ dính được mồi ở chỗ người ta đã nghe cái tên tôi, đã tin cái tên tôi. Sợi tơ nào của tôi cũng phải có một cái mấu để treo lên, mà cái mấu ấy chính là chữ nhảy. Ở đâu cái tên nhảy sáng,
người ta tin, lưới dính mồi đầy. Ở đâu cái tên nhảy còn tối thui, chẳng ai biết, thì tôi có răng bao nhiêu lưới mồi cũng bay qua hết, chẳng con nào thèm dính. Tôi chợt nhớ tới mấy con đom đóm đêm nào chúng cũng bay là trên ruộng, lập lòe, mà lạ con côn trùng nào ở xa tít cũng thấy chúng, cũng biết chúng, cũng tìm về phía chúng. Chúng có chạy đi mời ai đâu, chúng chỉ tự thắp mình lên cho sáng, thế là cả cánh đồng biết mặt. Phải làm cho cái tên nhảy của tôi sáng lên như con đom đóm ấy. Sáng tới mức kẻ ở mương xa đồng lạ, chưa từng gặp tôi, mà nghe tới tên đã tin, đã muốn tìm tới bến tôi. Chừng nào cái tên tôi chưa sáng, thì lưới tôi giăng tới đâu cũng chỉ dính được ở quanh cái xó tôi đã quen mặt mà thôi. Tôi ngồi bật dậy giữa đêm, ngó về phía ruộng lúa, nơi cả ngàn con đom đóm đang lập lòe. Trong bụng đã nhen lên một câu hỏi mới, nóng gian, làm cách nào để một thằng cào cào như tôi tự thắp mình lên, sáng cho cả cánh đồng trông thấy. Nhưng đó là chuyện của con đom đóm. Tôi sẽ kể các cháu nghe ở chương sau. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 15. Bài học của chương: đừng làm con thằn lằn chạy mỏi chân rượt từng con mồi, hôm khỏe thì no, hôm mệt thì đói. Hãy làm kẻ giăng lưới, bỏ công một lần dựng cỗ máy hút khách, rồi nó chạy cho mình cả khi mình ngủ. Và nhớ cho kỹ, đám khách vãng lai khen một câu rồi đi không phải là của mình là những kẻ mình ghi được tên. Chiến lược: giăng lưới tự thu khách tiền nằm trong danh sách phễu bậc thang. Giăng lưới khi ngủ, dựng những điểm chạm, cọc chỉ đường, biển hiệu, lời mời, đặt đúng nơi khách hay qua lại, để chúng tự kéo khách về cả khi mình không có mặt, thay vì mỗi ngày phải ra chợ giao. Tiền nằm trong danh sách, tài sản thật không phải đám đông vãng lai, mà là danh sách khách mình sở hữu, sổ khách quen tên, chỗ ở, cách nhắn. Có danh sách thì chủ động gọi khách bất cứ lúc nào bến vắng. Gom tên càng sớm càng tốt. Phễu bậc thang: mồi miễn phí chất lượng cao, chuyến thử, để khách lạ nếm và để lại tên gói rẻ, chuyến lẻ, gói chính, chuyến xa, chở nặng, gói cao bao tháng, ưu tiên. Cửa đầu chỉ để có khách, thóc thật nằm ở các tầng sau. 4 bậc lòng khách: lạnh, chưa biết mình, ấm, đã nếm mồi nóng, đã đi vài chuyến, tin rồi, mua nhiều. Đừng đòi bán ngay cho kẻ còn lạnh. Học kỹ ở khóa IPEC, Internet Power System. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Dựng vài điểm chạm thu khách tự chạy, biển hiệu, nội dung, lời mời đặt đúng những nơi khách qua lại, cắm một lần, chạy mãi. 2. Tạo một mồi miễn phí chất lượng cao để khách lạ nếm thử và để lại liên hệ làm cái mồi ấy cho thật ngon, ngon hơn cả thứ tính tiền. 3. Lập và nuôi một danh sách khách, sổ khách quen, ghi tên, chỗ ở, cách liên lạc, vắng khách là dở sổ ra gọi. 4. Thiết kế phễu ít nhất 3 bậc, miễn phí, rẻ, chính, cao, mỗi bậc tự đẩy khách lên bậc trên. Đo lường để biết đang đi đúng. Quy mô danh sách tăng dần mỗi tuần, sổ dày thêm bao nhiêu tên. Số khách tự tìm tới mỗi tuần, do điểm chạm kéo về, không do mình đi mời. Tỷ lệ khách trèo lên được các bậc cao của phễu. Ông Nhện răng dặn, kẻ đi săn đổi sức lấy mồi, hết sức là hết ăn. Kẻ giăng lưới bỏ công một lần, ngủ cũng có mồi. Mà nhớ của cải của con không nằm ở đám đông khen con rồi đi, nó nằm trong cuốn sổ ghi tên những kẻ đã tin con. Hết chương 15 sang chương 16, đom đóm phải chịu tỏa sáng sao? Chương 16. Đom đóm phải chịu tỏa sáng. Tới tuổi này, dâu tôi đã bạc cả 2 cọng, ngồi đầu bến mà mắt cứ hấp háy theo con nước. Tôi mới dám kể cái mùa mà tôi suýt nữa thì bỏ luôn một khúc mương ngon lành chỉ vì xấu hổ. Phải, các cháu đừng cười. Một con cào cào già từng suýt chết đuối, từng kéo không biết bao nhiêu kẻ qua mương. Vậy mà có lúc đứng trước đám đông thì chân run như tàu lá chuối gặp gió heo may. Chuyện là thế này. Sau cái mùa tôi giăng được tấm lưới cái biển hiệu cắm đầu bến, mấy nhành cỏ non để mời khách ngồi đợi miễn phí, với cuốn sổ ghi tên khách quen, thì bến gốc của tôi ở khúc mương, cây gạo đông nghìn nghịt. Bác sên, bác cua, chú chuồn chuồn ớt, ai qua mương cũng nhớ tới tôi đầu tiên. Khách tự tới, tôi chẳng phải đi mời nữa. Sướng cái bụng lắm. Mà cào cào non, khi no đủ thì hay sinh tham. Tôi nghĩ, một bến đông thế này, sao không mở thêm bến nữa? Khúc mương bãi sậy mãi cuối đồng, nước cũng xiết,
cũng lắm kẻ cần qua mà chưa có ai làm bè. Tôi hí hửng vác tre, vác lạt, lặn lội xuống tận đó, dựng một cái bè y hệt bè cũ, cắm một tấm biển y hệt biển cũ, bày mấy nhành cỏ non y hệt, cùng một tấm lưới, cùng một đôi tay. Tôi nghĩ bụng, kiểu gì chả đông như bến cây gạo. Tôi đã lầm to. 3 ngày đầu, không một bóng khách. Ngày thứ tư, có mấy con bọ dày lảng vảng tới gần, ngó cái bè ngó tấm biển, rồi quay đi. Tôi nghe loáng thoáng chúng xì xào, cái thằng cha nhảy nào đây? Ai biết nó là ai? Lỡ nó dìm mình giữa dòng thì sao? Tôi điếng cả người. Ở bến cây gạo, cái tên nhảy là vàng là bạc, nói xa ai cũng gật. Vậy mà xuống đây, cách có một quãng đồng, cái tên ấy nhẹ tênh như cọng rơm, chẳng ai thèm tin. Tôi ngồi thượt ra bờ bãi sậy, nhìn cái bè đẹp đẽ phơi nắng mà ế chỏng trơ, lòng cay đắng. Hóa ra tấm lưới giăng được khách, nhưng lưới chỉ bắt được kẻ đã biết mình. Còn cả một vùng rộng lớn ngoài kia, người ta chưa biết tôi là ai, thì lưới có giăng cũng như giăng vào khoảng không. Tôi thiếu một thứ mà bến cây gạo có còn bãi sậy thì không, cái tên, cái danh, cái để người lạ nghe một lần là tin. Có nghề mà không ai biết thì khác gì áo gấm đi đêm. Tôi lủi thủi về, định bụng dẹp quách cái bến xa cho rồi. Đêm ấy trăng non, tôi nằm vắt râu thở dài bên gốc chuối chỗ cụ cóc vẫn hay ngồi. Thì trong bụi cỏ ven mương, có một đốm sáng xanh lét cứ chớp, chớp, tắt, rồi lại sáng. Cháu thở dài chi mà nghe muốn sập cả bờ mương vậy, một giọng con gái trong veo cất lên. Tôi giật mình, đốm sáng bay lại gần, đậu lên ngọn cỏ may trước mặt. Một cô đom đóm bé tí xíu, thân hình chỉ bằng hạt thóc, vậy mà cái đuôi phát ra thứ ánh sáng xanh dịu, soi tỏ cả một vạt cỏ. Cháu chào cô, tôi lý nhí. Cháu làm bè đưa khách qua mương. Bến gần thì đông, mà mở bến xa thì ế chỏng. Người ta chê cháu là cái thằng vô danh, chẳng ai tin. Cô đom đóm cười khúc khích, cái đuôi sáng lên một nhịp như cười cả bằng ánh sáng. À, bệnh ấy cô gặp nhiều rồi. Cháu có nghề giỏi, có bè chắc, có lòng tốt, nhưng cháu giấu mình kỹ quá. Cháu thử nghĩ coi, cô bé tí tẹo thế này, giữa cánh đồng đêm đen kịt, sao cả vùng ai cũng biết có cô. Là vì cô chịu sáng. Cô không trốn trong bụi. Tài mà giấu thì như ngọn đèn úp trong cái hũ sáng mấy cũng tối thui, chẳng soi nổi cho ai, kể cả chính mình. Tôi ngẩn ra. Nhưng cháu chỉ là con cào cào làm bè. Cháu có gì đâu mà khoe. Ai bảo tỏa sáng là khoe, cô nghiêm giọng, ánh đùi đậm hơn. Khoe là phồng mình lên cho to. Còn tỏa sáng là để người ta thấy mình biết mình, rồi tin mình. Người ta chỉ trao thân mình cho kẻ họ tin mà muốn tin, trước hết phải biết. Cháu nghe đây, cô dạy cháu 3 cách thắp đèn. Tôi vành hết 2 cái râu lên nghe. Đã lâu lắm rồi, kể từ những bận ngồi nghe cụ cóc giảng dưới gốc chuối, tôi mới lại được nghe một lời dạy mà tim đập thình thịch như thế. Cách thứ nhất, cô nói, là leo lên sân khấu. Cháu cứ đi mời từng con một, mỏi cả chân, cả ngày được dăm khách. Nhưng cháu thử leo lên cái mô đất giữa hội bãi cỏ, chỗ trăm loài tụ về mỗi đêm rằm, rồi đứng đó mà dạy. Dạy cách nhìn con nước, dạy chỗ nào có xoáy ngầm, chỗ nào lội được, làm sao qua mương mà không bỏ mạng. Một lần đứng đó, cháu chạm được cả trăm cái tai cùng lúc. Một buổi trên mô đất bằng cả tháng cháu lê la đi mời lẻ. Kẻ đứng chỗ cao nói điều hữu ích là kẻ được nghe nhất, được tin nhất, và nói nhỏ cháu nghe cũng là kẻ bán được hàng nhất đấy. Tôi nuốt nước miếng, đứng giữa trăm con mà nói. Bụng tôi đã thấy nôn nao. Cách thứ hai, cô tiếp, ánh sáng dịu lại như kể chuyện, là kể chuyện đời cháu. Đừng kể cháu giỏi cỡ nào. Hãy kể cháu đã từng dở ra sao. Cháu bảo cháu từng suýt chết đuối phải không? Đấy, kể đi. Kể cái lần cháu chới với giữa dòng, uống no nước, tưởng chết tới nơi. Rồi kể vì sao một con cào cào sợ nước đến thế lại đi làm cái nghề đưa kẻ khác qua nước. Người ta không nhớ kẻ hoàn hảo đâu cháu ạ. Người ta nhớ kẻ giống mình từng sợ, từng ngã, rồi đứng dậy. Nghe xong chuyện cháu, con nào đang sợ nước sẽ thấy, à, nó hiểu mình, nó từng như mình, nó đưa được mình qua. Thế là tin. Tôi thấy sống mũi cay cay. Cái chuyện suýt chết đuối ấy, bao năm tôi giấu nhẹm vì xấu hổ. Hóa ra nó lại là thứ quý nhất tôi có. Còn cách thứ ba, cô đom đóm chớp đuôi liên hồi,
là cái khó nhất mà cũng dễ nhất. Cháu thấy cô sáng chứ? Cô không sáng một phát thật chói, rồi tắt ngấm. Cô sáng đều, đêm nào cô cũng ra, chớp đều đều, hôm nay một nhịp, mai một nhịp. Cháu cũng vậy. Mỗi ngày thắp một ánh sáng nhỏ thôi, một mẩu chuyện, một lời mách nước, một bài học con về con nước. Đừng đợi tới lúc thật hoàn hảo mới chịu sáng. Trăng kia có đợi tròn mới mọc đâu, nó cứ khuyết mà lên đều mỗi đêm. Làm xong còn hơn làm hoàn hảo. Cứ ra đều rồi sửa dần, chứ ngồi đó chờ một lần để đời, thì cả đời chẳng sáng được lần nào. Cô ngừng lại, ánh đuôi lấp lánh trong mắt tôi. Nhớ nhé cháu, phát sáng không phải để người ta suýt xoa ôi đẹp quá. Phát sáng là để đúng con đang lội giữa dòng nhìn thấy cháu mà bơi tới. Đèn sáng mà chẳng ai nhờ nó tìm được đường, thì cái đèn ấy cũng vô dụng. Cứ đo bằng cái đó bao nhiêu kẻ nhờ ánh sáng cháu mà qua được mương, chứ đừng đo bằng mấy tiếng vỗ cánh khen suông. Đêm đó tôi không ngủ. Lời cô đom đóm cứ chớp sáng trong đầu như cái đuôi của cô. Rồi rằm tới. Hội bãi cỏ rằm tháng ấy đông chưa từng thấy. Đủ mặt, bác kín đen vác hàng, chị ong mật bán mật, ông nhện răng, gã ve sầu ngồi rền rĩ một góc, lũ cào cào non, châu chấu, bọ ngựa, cơ man nào là cánh là càng. Tôi đứng nép sau bụi cỏ lác, tim đập thình thịch, hai cái chân sau cứ muốn quỵ. Bao nhiêu lần định nhảy lên cái mô đất, bấy nhiêu lần tôi lại thụt xuống. Lỡ mình nói vấp thì sao? Lỡ chúng cười thì sao lỡ? Thì trong bụi cỏ, một đốm xanh chớp lên. Cô đom đóm. Cô chẳng nói gì, chỉ chớp đuôi một cái, như bảo, sáng đi cháu. Úp trong hũ mãi à? Tôi cắn răng nhắm mắt, rồi nhảy phóc lên mô đất. Cả hội xôn xao ngó lên, chằm cặp mắt, chằm cái râu chĩa về phía tôi. Cổ họng tôi khô khốc. Tôi định mở miệng sao có ai cần qua mương không như mọi bận, nhưng rồi tôi nhớ lời cô. Tôi nuốt nước miếng, và tôi kể. Thưa cả làng, giọng tôi run run, tôi là Nhảy. Hồi bé, tôi suýt chết đuối ngay khúc mương cây gạo này. Cả hội im phắc. Tôi kể tiếp, kể cái buổi chiều định mệnh tôi trượt chân xuống mương, nước cuốn. Tôi quẫy đạp tuyệt vọng, uống no một bụng nước, mắt đã hoa, tưởng đời cào cào chấm hết. Kể cái lưng cóc sần sùi trồi lên cứu mạng tôi. Kể nỗi sợ nước theo tôi bao năm. Rồi kể vì sao chính con cào cào sợ nước nhất đời ấy lại đi học làm bè, vì tôi không muốn thấy thêm một kẻ nào chới với giữa dòng như tôi ngày xưa. Rồi tôi quên bén mất là mình đang sợ. Tôi say sưa dậy. Tôi chỉ cho cả hội nhìn mặt nước chỗ nào xoáy tròn là có vực ngầm. Chớ lội, chỗ nào nước gợn lăn tăn đều là nông lội được. Muốn qua thì đi xéo theo dòng chứ đừng bơi thẳng mà bị cuốn. Gặp nước xiết thì bám cọng bèo, đừng vùng vẫy cho mất sức. Tôi nói tuốt tuồn tuột, chẳng giấu nghề gì sất, cứ như cụ cóc ngày xưa dạy tôi. Khi tôi dứt lời, cả bãi cỏ lặng đi một nhịp. Rồi du cả trăm đôi cánh vỗ dần dần, râu ria rung lên, tiếng khen dậy cả một vùng. Bác kín đen vỗ càng bồm bộp, chị ong mật vo ve khen, rối rít. Cả gã ve sầu xưa nay chỉ biết chê, cũng phải gật gù. Nhưng cái quý hơn tiếng vỗ cánh là sáng hôm sau. Khách kéo tới bến tôi nườm nượp, mà lạ không chỉ khách bến cây gạo. Có cả những con tôi chưa từng gặp, từ tận bãi sậy, từ những khúc mương xa lắc tôi còn chưa đặt chân tới. Tôi ngạc nhiên hỏi một chú bọ ngựa, chú cười, nghe tiếng bác Nhảy đưa nước giỏi mà lại thật bụng, nên tôi lặn lội tới đây. Con nào ở bãi sậy giờ cũng nhắc tên bác. Cái tên Nhảy, cái tên mà mới tuần trước còn nhẹ như cọng rơm ở bãi sậy, giờ đã sáng lên, tự nó bay đi khắp các khúc mương mà tôi chẳng phải nhấc chân. Tôi mới ngộ ra điều, cô đom đóm dậy, tấm lưới chỉ bắt được kẻ đã biết mình, còn ánh sáng thì tự nó lan đi, gọi cả những kẻ ở xa mình chưa từng quen tới. Một buổi đứng trên mô đất, tôi gieo được cái tên vào trăm cái bụng, cùng lúc bằng cả mấy mùa lê la đi mời từng con. Từ bận đó, tôi không giấu mình nữa. Dằm nào tôi cũng lên mô đất dạy một bài về con nước. Ngày thường, gặp ai bên bến tôi cũng mách một mẩu hôm nay cách buộc bè, mai cách coi con nước đổi màu trước cơn mưa. Tôi chẳng đợi mình thật giỏi, thật hoàn hảo mới nói. Tôi cứ nói đều, sai đâu sửa đó, như cô đom đóm chớp đều mỗi đêm. Và cái danh tôi cứ thế dày lên, ấm lên, lan xa. Bến cây gạo nghẽn khách, bến bãi sậy giờ cũng nghẽn. Tôi phải dậy từ tờ mờ, chống bè tới tối mịt mà vẫn không xuể.
Thế rồi trời đổ một trận mưa nguồn. Mưa 3 ngày 3 đêm không dứt, nước thượng nguồn đổ về ầm ầm. Con mương hiền lành ngày nào phình to ra đục ngầu, cuồn cuộn, nó không còn là cái mương nữa, nó thành một con sông thật sự, rộng mênh mông, bờ bên kia mờ tịt trong màn mưa. Và cả vùng không phải dăm chục, mà hàng nghìn sinh linh kẹt cứng bên này, kêu khóc nháo nhào, ai cũng cần qua sông mà chẳng còn cái bè còn con nào kham nổi dòng nước dữ ấy. Sáng thứ tư mưa tạnh, một bác cô già chống gậy tìm tới tôi, mắt rưng rưng: "Bác nhảy ơi!" Cả vùng giờ chỉ còn trông vào tên tuổi của bác. Bác đứng ra dựng một cái bến lớn, một bến cái đưa cả vùng qua sông đi. Bác nói một tiếng, cả nghìn con sẽ theo. Tôi đứng trên bờ, nhìn dòng sông mới mênh mông trước mặt, nghe sau lưng cả nghìn tiếng kêu trông cậy, mà tim vừa nóng ran vừa lạnh toát. Nóng vì đây là cơ hội lớn nhất đời tôi. Cái danh tôi gây dựng bấy lâu, giờ mở ra một cánh cửa to bằng cả khoảng trời. Lạnh vì tôi nhìn lại mình, vẻn vẹn 3 chiếc bè con, dăm 7 tay chèo, một tấm thân cào cào già đã mỏi. Bao nhiêu đó, dù tên tuổi có vang tới đâu, thì chống tới chết cũng chẳng đưa nổi 1% cái vùng đang kêu cứu kia qua con sông dữ này. Tôi có cái danh để gọi cả nghìn người tới, nhưng tôi không có đủ bè, đủ tay, đủ sức để đưa họ đi. Đứng giữa cơ hội lớn nhất đời mà thấy mình bé nhỏ nhất đời, cái cảm giác ấy tôi nhớ tới tận bây giờ. Và đêm đó, bên gốc chuối, tôi lại trằn trọc một câu hỏi mới toanh: làm sao một con cào cào bé nhỏ lại đưa được cả nghìn kẻ qua sông, khi tự thân nó chỉ có 2 cái tay và dăm chiếc bè con? Câu trả lời phải đợi tới một người thầy nữa. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời, trang thứ 16. Bài học của chương: có nghề giỏi mà không ai biết thì cũng như đèn úp trong hũ, sáng mấy cũng chẳng soi cho ai. Tấm lưới, biển hiệu, mồi, sổ khách chỉ bắt được kẻ đã biết mình. Muốn vươn tới người lạ ở vùng xa, phải có cái danh, phải chịu tỏa sáng để cả vùng biết mình, thích mình, rồi tin mình. Người ta chỉ trao thân, trao tiền cho kẻ họ biết, thích, tin. Đó chính là thương hiệu cá nhân được nhớ tới đầu tiên trong một nghề, với một nhóm khách. Chiến lược xây thương hiệu cá nhân chịu tỏa sáng, lên sân khấu, ra nội dung đều đặn. Học kỹ ở khóa IBS xây dựng thương hiệu cá nhân trên Internet, video marketing 28 ngày. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Chọn lấy một sân khấu, một buổi nói trước đám đông, một buổi live, một cái video và dạy cho khách một điều thật hữu ích, đừng chỉ giao bán. Một buổi sân khấu bằng cả tháng đi mời lẻ. 2. Kể câu chuyện thật của mình, cả cái lúc mình từng dở, từng ngã để người ta nhớ và mến. Người ta không tin kẻ hoàn hảo, người ta tin kẻ giống mình rồi vươn lên. 3. Ra nội dung đều theo 4 nhóm: giải trí, gây chú ý, giáo dục, dạy khách, cảm hứng, kể chuyện, tạo niềm tin, bán hàng. Lấy nội dung dẫn giáo dục và cảm hứng làm chính, bài bán xen kẽ thôi. 4. Làm đều mỗi ngày, đừng chờ hoàn hảo. Hoàn thành hơn hoàn hảo, cứ ra đều rồi sửa dần, như đom đóm chớp đều mỗi đêm. Đo lường để biết đang đi đúng, bao nhiêu kẻ trong nghề của mình biết và nhớ tên mình, độ phủ. Mỗi buổi lên sân khấu thu được bao nhiêu khách, bao nhiêu mối. Mỗi tuần ra nội dung đều được mấy ngày, nhắm gần như mỗi ngày. Nhớ nghìn tiếng vỗ cánh chưa bằng một kẻ thật sự nhờ mình mà qua được sông đo bằng khách thật. Cô đom đóm dặn: tài mà giấu trong hũ thì tối thui. Cháu chịu sáng sáng đều mỗi đêm thì người ở tận bờ xa, kẻ chơi với giữa dòng, mới nhìn thấy cháu mà bơi tới. Hết chương 16 sang chương 17, bây giờ mới được nhảy. Chương 17. Bây giờ mới được nhảy. Tôi kể cho mấy đứa nghe cái đận này là vì nó buồn cười. Cả một đời tôi bị chê là thằng ham nhảy. Cụ cóc chê, bác kín đen chê. Cái mương chỗ tôi suýt chết đuối hồi non choẹt, nó cũng chê. Tôi luôn chê bằng cách táp một ngụm nước lạnh ngắt vào mồm cho tôi nhớ đời. Vậy mà tới cuối, cái món bị chê ấy lại là món đưa tôi lên cao nhất. Đời nó trêu ngươi thế đấy, mấy đứa ạ. Cái tài của mình chẳng bao giờ là tội, chỉ có dùng nó sai lúc mới thành tội. Để tôi kể từ đầu cái mùa ấy. Năm đó trời làm lũ lớn, mưa từ thượng nguồn dội về, con mương quê, tôi cái mương bé tí mà tôi đã trèo bè qua lại không biết bao nhiêu mùa bỗng phình lên thành một con sông. Nước đỏ ngầu, cuồn cuộn, rộng gấp 5 gấp 7 ngày thường.
Hai bờ xa nhau đến nỗi đứng bên này nhìn sang bên kia chỉ thấy lau sậy nhòe đi trong mưa bụi. Và mấy đứa biết không, nước càng lớn, kẻ sợ nước càng đông. Cả vùng nháo nhào. Họ hàng nhà bọ ngựa bên kia, sông có đám giỗ, không qua được. Lũ Kín Vàng cần tải lương thực về tổ trước khi nước dâng. Bầy bướm trắng mắc kẹt cả đàn, cánh thấm nước thì rơi xuống là chết. Chú chuồn chuồn ớt bay tới đậu lên cọng cỏ trước cửa bến tôi, cánh đỏ run run, anh nhảy ơi, bên ấy người ta xếp hàng dài lắm. Cả trăm ngả đổ về. Người ta hỏi có cái bến nào chở được nhiều một lúc không? Cả trăm ngả đổ về một chỗ. Tôi đứng ở mép bến, gió tạt nước vào mặt, tim đập thình thịch. Mấy đứa ơi, đó là cái khoảnh khắc mà cả đời làm ăn mới gặp được một lần. Cái khoảnh khắc mà cơ hội nó không gõ cửa nữa, nó đạp cửa xông vào, nó túm cổ áo mình mà giật. Đây, bây giờ, không phải lúc khác. Tôi nhìn cái cơ ngơi của mình. Thì tôi đã có chút danh. Tôi đã có 3 chiếc bè tươm tất, một đội chèo dăm 7 đứa, một cái tên mà nhắc tới ai cũng gật. À, cái thằng đưa đò chắc tay ấy hả? Nhưng để dựng một cái bến lớn, đủ sức nuốt cả trăm ngả người một lúc, chở suốt mùa lũ thì 3 chiếc bè của tôi chỉ như 3 cái lá tre thả xuống biển. Thiếu bè, thiếu gỗ, thiếu tay chèo, thiếu tiền mua tre đóng bè mới, thiếu tất. Và đây mới là chỗ nguy hiểm. Cái máu ngày xưa nó trỗi dậy trong tôi. Cái máu của thằng cào cào non choẹt từng tin rằng một cú nhảy thật mạnh là đổi cả đời. Nó thì thầm vào tai tôi ngọt như mật, liều đi mày. Cơ hội này có 102. Cứ nhảy bừa một phát, vay đại làm đại, được ăn cả ngã về không. Mày không nhảy thì thằng khác nhảy. Tôi rùng mình, vì tôi nhớ cái lần tôi nghe theo giọng nói đó. Tôi nhớ cú nhảy ẩu hồi non choẹt, khi tôi tưởng mình bay được qua cả con mương trong một nhịp rồi rơi tõm xuống nước, sặc sụa, hai chân đạp loạn xạ, cào cào mà suýt làm mồi cho cá. Nếu hồi đó cụ cóc không kịp trồi lên cho tôi bám lấy lưng mà cõng vào bờ, thì làm gì có cái thằng già đang ngồi kể chuyện cho mấy đứa nghe đây. Một bên là cơ hội lớn nhất đời, một bên là nỗi sợ rơi xuống mương lần nữa. Tôi kẹt cứng giữa hai cái đó, đứng chết chân trong mưa. Thế là tôi đi tìm cụ cóc. Cụ vẫn ngồi đó, dưới gốc chuối quen thuộc, nơi cao giáo nhìn xuống cả vùng nước trắng xóa. Mưa chảy ròng ròng trên cái lưng sần sùi của cụ mà cụ chẳng buồn nhúc nhích. Tôi kể một hơi, lắp ba lắp bắp, vừa kể vừa thở. Kể xong tôi ngồi phịch xuống, chờ cụ mắng. Tôi chờ cụ nói cái câu cụ đã nói cả trăm lần, leo thang chẳng có món nhảy cóc. Tôi chờ cụ bảo tôi liệu sức mà làm, có 3 bè thì chở 3 bè, đừng tham. Nhưng cụ không nói thế. Cụ cóc nhìn ra con sông một lúc lâu, rồi cụ quay lại, mắt cụ mấy đứa biết không, mắt cụ ánh lên một cái gì đó tôi chưa thấy bao giờ. Như là cụ vui. Cụ nói, chậm rãi. Nhảy này, bây giờ con mới được nhảy. Tôi tưởng tôi nghe nhầm. Tôi giỏng tay lên. Cụ nhắc lại, rành rọt từng tiếng. Bây giờ con mới được nhảy. Rồi cụ cười, cái cười hiền mà thâm, cả đời ta cấm con nhảy. Con có biết vì sao không? Không phải vì nhảy là xấu. Nhảy là cái tài trời cho con đấy, thằng ngốc ạ. Ta cấm là vì hồi đó dưới chân con không có gì. Con nhảy lên từ khoảng không, thì rơi xuống cũng vào khoảng không. Nhảy mà không có nền đỡ bên dưới thì gọi là liều mạng. Con rơi xuống mương là phải. Cụ gõ gõ cái chân chuối khô xuống đất. Còn bây giờ thì khác rồi. Con thử nhìn lại dưới chân con xem có những gì. Tôi ngẩn ra. Cụ đếm giúp tôi từng cái một như đếm bậc thang. Bậc thứ nhất con đã có kỷ luật, có cái thói dậy sớm soát bè, không còn là thằng nhảy ẩu nữa. Bậc thứ hai con có nghề, con biết đưa đò chắc tay, khách lên bè con không đứa nào sợ. Bậc thứ ba con có cả một hệ thống, có đội chèo, có cách làm, có cái tên mà cả vùng tin. Con đứng trên 3 bậc thang đó rồi, nhảy ạ. Dưới chân con bây giờ là cả một tấm nền chắc nịch. Cụ chồm tới, giọng cụ vang lên trong tiếng mưa. Khi dưới chân đã có nền đỡ, thì cú nhảy không còn là liều mạng nữa. Nó có một cái tên khác. Người ta gọi nó là đòn bẩy. Đòn bẩy. Lần đầu tôi nghe cái từ đó. Cụ cóc nhặt một cành cây khô, gác ngang qua một hòn sỏi. Cụ lấy chân ấn một đầu cành cây,
đầu kia bày lên một viên đá to gấp mấy lần cụ. Thấy không, một mình ta, sức ta bé tí, mà ta nhấc được hòn đá nặng gấp 10 lần. Là nhờ cái cành cây này, nhờ hòn sỏi làm điểm tựa. Làm ăn cũng y hệt. Con muốn dựng cái bến cái to gấp 10 lần sức mình, con không cần phải to gấp 10. Con chỉ cần biết mượn sức. Mượn sức của ai hả cụ, tôi hỏi. Của thiên hạ chứ của ai. Nghe cho kỹ đây, ta dạy con 3 kiểu mượn sức. Đứa làm ăn lớn nào cũng phải thuộc nằm lòng 3 cái này. Cụ giơ ngón chân thứ nhất. Một là mượn tiền của người khác. Con thiếu tiền mua tre đóng bè, đúng không? Thì con đi vay. Bác Kín Đen có của ăn của để, con sang vay bác. Hoặc khôn hơn mấy người khách quen của con, những kẻ năm nào cũng nhờ con trở qua mương, con mời họ bỏ vốn ra cùng làm cái bến cái, rồi chia lãi. Họ thành người chung lưng đấu cật với con. Tiền của họ, nhưng cái bến là của chung. Con không có một đồng vẫn dựng được bến to, là nhờ tiền người khác. Cụ giơ ngón chân thứ hai. Hai là mượn tay chân, mượn thời gian của người khác. Con có mấy đứa chèo, nhưng mùa lũ này cần cả mấy chục tay. Thì con đi thuê thêm. Đám châu chấu khỏe chân bên đồng kia đang rảnh, con thuê chúng chèo. Còn đóng bè con đâu cần tự đóng. Có cả một đội mọt gỗ với kín thợ chuyên đóng bè, con hợp tác với họ, họ đóng cho con. Sức một mình con có hạn, một ngày chỉ có bấy nhiêu canh giờ. Nhưng mượn tay chân thiên hạ thì trăm tay nghìn chân cùng làm một lúc. Cụ giơ ngón chân thứ ba. Ba là mượn cái có sẵn của người khác bến bãi, đường xá mối lái, cái tên đám khách họ đã gây dựng. Còn biết ông Nhện Răng có cái mạng từ Bắc ngang chỗ nước hẹp, lại quen biết khắp vùng không? Còn bắt tay với ông ấy, mượn chỗ neo bè, mượn cả cái sổ khách quen của ông. Con khỏi mất công gây dựng lại từ đầu. Cái người ta mất 10 mùa mới có, con mượn một cái là dùng được ngay. Tôi nghe mà mắt sáng rực. 3 kiểu mượn sức cứ như 3 cánh cửa mở toang ra trước mặt. Mà này, cụ Cóc đập chân xuống, 3 cái đó nó bù trừ cho nhau, nghe chưa? Đây mới là chỗ tinh. Con thiếu tiền à? Không sao. Con bù bằng tay chân, bù bằng cái uy tín con đã có. Con nói với đội mọt gỗ, tôi chưa có tiền trả ngay, nhưng tôi có cả trăm khách đang xếp hàng, có cái tên cả vùng tin, ông đóng bè cho tôi, ta chia lãi. Cái tên của con, đám khách của con đó cũng là một thứ vốn, mà lại là thứ vốn không phải đi vay. Làm ăn lớn mà chẳng cần lắm tiền của riêng mình là vậy đó con. Cốt là biết dùng đòn bẩy. Rồi mặt cụ nghiêm lại. Cụ hạ giọng, và tôi biết đoạn quan trọng nhất sắp tới. Nhưng mà nhảy này, cái đòn bẩy nó là con dao hai lưỡi. Nhấc được đá to, mà sẩy tay thì đá đè chết mình. Con phải khắc cốt ghi tâm mấy điều ta dặn sau đây, kẻo lại rơi xuống mương lần nữa, mà lần này thì sâu hơn nhiều. Cụ Cóc đưa cái chân chuối ra, gạt ngang một cái dứt khoát. Điều thứ nhất, con chỉ được mượn nhất là mượn tiền cho cái gì chắc chắn đẻ ra nhiều hơn cái con phải trả. Con vay tre đóng bè, mỗi chuyến bè chở khách thu về gấp 3 gấp 5 tiền tre thì đó là cái nợ tốt, vay bao nhiêu ta mừng bấy nhiêu. Cái nợ đó nó tự nuôi nó còn đẻ lãi cho con. Nhưng nếu con vay để ăn chơi, vay để sắm cái áo cánh cho oách, vay để liều một phát ăn may thì đó là nợ xấu. Nợ xấu nó không đẻ ra gì cả, nó chỉ ngồi đó gặm dần cơ ngơi của con. Người khôn vay để cái nợ đi cày cho mình. Kẻ dại vay để cõng cục nợ trên lưng. Con nhớ chưa, chỉ mượn cho cái đẻ ra tiền, tuyệt đối không mượn để tiêu, không mượn để liều. Tôi gật đầu ni lịa. Điều thứ hai, cụ nhìn thẳng vào mắt tôi. Con chỉ được bung đòn bẩy lớn khi đã có nền. Nghĩa là con phải chốt được khách rồi, phải có cái bến giữ được người ta rồi, phải có cái tên người ta tin rồi thì mới đi mượn để làm to thêm cái đang chạy. Cái đang chạy ngon, con đổ đòn bẩy vào thì nó chạy nhanh gấp 10. Nhưng cái còn chưa chạy, còn chưa biết có khách hay không, mà con đã vay đậm để làm to thì đó chính là nhảy bậc. Đó chính là cái thằng cào cào non choẹt nhảy qua mương ngày xưa. Đòn bẩy chỉ khuếch đại cái đang có. Nó khuếch đại cái tốt thành rất tốt, mà nó cũng khuếch đại cái dở thành thảm họa. Con có cái nền tốt rồi giờ con mới được phép. Cụ ngừng một nhịp, rồi thêm câu cuối, gàn từng tiếng. Và điều thứ ba, mượn sức thì phải mượn đúng người có cái mình thiếu. Con thiếu tiền thì tìm kẻ có tiền.
Con thiếu tay thì tìm kẻ có tay. Đừng có dại mà rủ một thằng tay trắng đi làm chung với một thằng tay trắng khác, rồi ngồi mơ với nhau. Hai cái không cộng lại vẫn hoàn không. Mượn sức là để bù chỗ mình khuyết, chứ không phải để có bạn ngồi than thở. Tôi ngồi lặng đi một lúc, mưa vẫn rơi, nhưng trong đầu tôi thì quang đãng hẳn. Lần đầu tiên, cái máu ham nhảy trong người tôi và lời dạy của cụ Cóc không còn cãi nhau nữa, chúng nắm tay nhau. Hóa ra cả đời cụ không dạy tôi đừng nhảy. Cụ dạy tôi xây cho xong cái nền, để tới ngày được nhảy thì nhảy cho đáng. Tôi đứng dậy, lạy cụ một lạy, rồi lao vào mưa. Mấy đứa ơi, cái mùa lũ đó là cái mùa tôi sống dữ dội nhất đời. Tôi chạy tới hang bác Kiến đen trước. Bác nghe tôi trình bày, nhìn tôi từ đầu tới chân, cái nhìn của kẻ làm ăn lớn đo đứa làm ăn nhỏ. Rồi bác hỏi đúng những câu cụ Cóc đã dặn tôi phải có sẵn câu trả lời, chú có chắc có khách không? Mỗi chuyến thu về có hơn tiền bỏ ra không? Chú đã đưa đò mấy mùa rồi. Tôi đáp gãy gọn từng câu, vì tôi có nền thật, tôi không bịa. Bác Kiến gật gù được. Cái chú này không phải thằng nhảy bừa nữa. Ta cho vay, nhưng nhớ nợ tốt thì ta là bạn, nợ xấu thì ta là chủ nợ đấy. Tôi cười, nhận chỗ vốn mà tay còn run. Rồi tôi đi gặp đám khách quen, những con bọ ngựa, những chị bướm, những bác cánh cam năm nào cũng nhờ tôi chở. Tôi nói thẳng, tôi sắp dựng cái bến cái lớn nhất vùng. Ai góp vốn cùng tôi, mùa lũ này trở lãi bao nhiêu chia nhau bấy nhiêu. Lạ thay họ tin tôi. Họ tin, vì bao mùa qua tôi chở họ chắc tay, chưa làm rơi ai xuống nước bao giờ. Cái uy tín tôi gây dựng từng chuyến đò một, giờ nó quay lại thành vốn. Chục con, rồi vài chục con góp vào. Tôi thuê đám châu chấu khỏe chân. Tôi bắt tay đội mọt gỗ với Kiến thợ và đúng như cụ dặn, tôi trả họ một phần bằng tiền vay được, một phần bằng lời hứa chia lãi, lấy cái tên và đám khách của tôi ra làm tin. Tôi sang gặp ông Nhện Răng, mượn chỗ nước hẹp có mạng tơ của ông làm điểm neo, mượn luôn chỗ mối lái quen khắp vùng của ông. Ông gật, đổi lại ông ăn một phần lãi. Và rồi mấy đứa cái bến cái mọc lên. Không phải 3 chiếc lá tre nữa, là cả một dãy bè lớn nối nhau, buộc chắc vào cọc, vào mạng tơ ông Nhện. Mấy chục tay chèo dàn hàng. Bến có chỗ cho khách đứng đợi không ướt chân, có đứa sướng tên gọi lượt, có đường lên đường, xuống đàng hoàng. Giữa con sông gầm gào mùa lũ, cái bến của tôi sừng sững như một cái cù lao. Cái ngày khai bến, tôi đứng trên chiếc bè đầu tiên, nhìn cả trăm ngả người từ khắp nơi đổ về bọ ngựa, kiến vàng bướm trắng, cánh cam, châu chấu xếp hàng dài tít tắp. Ai cũng nhìn cái bến tôi với con mắt mừng rỡ như nhìn thấy đất liền. Gió quật, nước réo, tim tôi đập thình thịch y như cái ngày xưa tôi đứng trước con mương. Nhưng mấy đứa biết không, lần này khác. Khác một trời một vực. Ngày xưa tôi đứng trước mương, một mình, hai tay trắng, rồi nhắm mắt nhảy đại vào khoảng không. Còn bây giờ tôi cũng nhảy cú nhảy lớn nhất đời tôi, từ một kẻ đưa đò lẻ thành chủ một cái bến cái cả vùng, nhưng dưới chân tôi không còn là khoảng không nữa. Dưới chân tôi là một tấm nền dày, là kỷ luật bao năm, là cái nghề chắc tay, là cái hệ thống, cái đội, cái tên là tiền của bác Kiến, là vốn của đám khách, là tay chân của châu chấu, là mạng tơ của ông Nhện. Cả một tấm nền khổng lồ đỡ lấy bàn chân tôi. Tôi nhảy, và lần này tôi không rơi. Tôi bay lên. Cú nhảy có nền đỡ thì nó không quật mình xuống mương, nó nâng mình lên trời. Cái bến cái ấy chở suốt mùa lũ, trả hết nợ bác Kiến mà vẫn dư, chia lãi cho đám khách góp vốn, ai cũng hỉ hả. Trả công châu chấu, chia phần ông Nhện, đội mọt gỗ. Phần tôi giữ lại gấp bội cả mấy mùa trước cộng lại. Cái thằng cào cào suýt chết đuối trong mưa ngày nào, giờ thành cái tên lớn nhất bến sông. Ngồi đây kể lại, tôi vẫn còn thấy lâng lâng. Hóa ra cái tài nhảy của tôi chưa bao giờ là thứ vứt đi. Nó chỉ phải chờ. Chờ tôi leo cho xong từng bậc thang, chờ tôi xây cho dày cái nền, rồi tới đúng lúc, nó bung ra thành cú nhảy đưa tôi lên cao nhất. Đòn bẩy đấy, mấy đứa là cú nhảy của kẻ đã có nền. Nhưng mà đời nó chẳng cho mình ngồi yên hưởng lâu đâu. Cái bến to ra gấp bội, thì cái lo cũng to ra gấp bội. Một đêm, ngồi trên bè nhìn nước rút dần, tôi chợt dùng mình nghĩ bến to thế này, nhưng mùa lũ rồi sẽ qua. Nước rồi sẽ cạn. Đến khi cả vùng hết hớt hải, thiên hạ có còn nhớ tới bến của tôi không? Hay họ lại tản đi,
tìm bến khác gần hơn, rẻ hơn. To thì oai thật, nhưng to mà không bền thì cũng chỉ như cái bè gặp con nước lớn phình lên một mùa rồi tan. Tôi chợt hiểu, cái tôi cần bây giờ không phải là bến to hơn nữa. Cái tôi cần là làm sao để đám khách kia yêu cái bến này tới mức không đi đâu khác, yêu tới mức gặp ai sợ nước là họ tự lôi tay dắt tới bến tôi, tự đi giao giúp tôi, mà tôi chẳng phải mở miệng. Một cái bến mà khách tự đi kéo khách về cho mình. Có thứ đó không? Cụ Cóc bảo có. Cụ bảo đó mới là cái đỉnh cao nhất của nghề. Và đó lại là một câu chuyện khác. Để mai tôi kể mấy đứa nghe, làm thế nào nuôi được một đám khách thương mình tới mức cuồng. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 17. Bài học của chương, cái tài nhảy bị chê suốt đời tôi, tới cuối lại là thứ đưa tôi lên cao nhất, chỉ khác một điều. Ngày xưa, tôi nhảy từ khoảng không nên rơi xuống mương, còn bây giờ tôi nhảy từ một cái nền dày nên bay lên trời. Cú nhảy có nền đỡ ấy, người ta gọi là đòn bẩy. Kinh doanh không cần nhiều tiền của mình, cần biết mượn sức thiên hạ. Chiến lược, dùng đòn bẩy, vốn người nguồn lực để khuếch đại, nhưng chỉ khi đã có nền. Học ký ở khóa Eagle Camp. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Liệt kê ra giấy cái mình đang thiếu để chớp cơ hội, thiếu vốn, thiếu tay chân, thời gian, thiếu nguồn lực, kênh khách sẵn có. 2. Với mỗi cái thiếu, tìm đúng nguồn để mượn, thiếu tiền thì đi vay hoặc gọi người góp vốn, thiếu tay thì thuê thêm, hợp tác, thiếu nguồn lực thì mượn kênh, mượn uy tín, mượn danh sách khách của đối tác. 3. Nhớ 3 kiểu này, bù trừ cho nhau, không có vốn thì bù bằng công sức đối tác cộng với cái tên. Đám khách mình đã có mượn đúng người, có cái mình thiếu đừng kết một kẻ tay trắng với một kẻ tay trắng. 4. Kiểm nợ tốt, cái mình mượn có chắc đẻ ra nhiều hơn cái phải trả không? Nếu chỉ để tiêu, để liều đừng mượn. Và chỉ bung đòn bẩy sau khi đã chốt được khách, có hệ thống, có uy tín. Đo lường để biết đang đi đúng. Phần tăng trưởng có được nhờ nguồn lực đi mượn so với làm một mình. Cái mượn có sinh lời cao hơn chi phí mượn không, nếu không dừng ngay. Cụ Cóc dặn ngày xưa con nhảy thì rơi, vì dưới chân con không có gì. Giờ con đã có nền, có nghề, có đội, có cái tên, có khách tin, bây giờ con mới được nhảy. Cú nhảy có nền đỡ, người ta gọi là đòn bẩy. Hết chương 17 sang chương 18, khách quý hơn vàng nuôi Phan Cuồng. Chương 18. Khách quý hơn vàng nuôi Phan Cuồng. Bến cái của tôi giờ không còn là cái bến nữa. Nó là cả một xóm bến. Đứng trên mỏm đất cao đầu bờ mương buổi sáng, tôi nhìn xuống mà cái bụng cào cào già nua của mình cứ phồng lên như con ánh ương no nước. 4 cây bè to nối nhau bằng dây mây, đội chèo 12 mống đứng dàn hàng, lá chuối lợp mái kêu phần phật trong gió sớm. Khách xếp hàng từ góc sông tới góc suối, kẻ sợ nước đứng run rẩy ôm gói hàng, kẻ chân ngắn cánh cụt ngóng sang bờ bên. Tiếng chèo khô nước, tiếng gọi nhau ý ới, tiếng đồng tiền lá mít rơi vào ống tre nghe lách cách suốt ngày. Cụ Cóc ngồi gốc chuối nheo mắt bảo, cào cào con, mày làm được cái cơ ngơi mà hồi xưa mày không dám mơ. Vậy mà đêm ấy tôi không ngủ được. Tôi nằm trên cái bè lớn, nghe nước vỗ ì oạp dưới lưng, mà ruột gan cứ cồn cào. Bởi ban chiều tôi nghe ngóng được một tin. Đám càng đỏ mấy gã châu chấu hung hăng ở khúc mương trên vừa kết bè mới. Bè chúng đóng ẩu, mây buộc lỏng lẻo, nhưng chúng giao một câu sóc tận óc, sang đây. Sang đây, nửa giá nhà lão nhảy. Cũng qua mương cả, tội gì trả đắt. Và khách của tôi, vâng, khách của tôi đấy, có mấy mống nghe vậy, liền nhấc chân đi luôn. Đi không thèm ngoái lại. Tôi nằm đếm. Hôm trước mất 3 khách, hôm sau mất 5. Toàn những mặt tôi quen quen, từng trở qua trở lại. Khách tới rồi đi, đi theo cái giá rẻ như con thiêu thân lao vào ngọn đèn. Bến tôi to thật, đông thật, nhưng tôi bỗng thấy nó lỏng lẻo như cái rổ thủng. Đổ nước vào đầy ăm ắp, mà cứ rỉ ra đằng đáy lúc nào chẳng hay. Ông bà mình bảo xây nhà trên cát. Tôi sợ đúng cái câu ấy. Tôi sợ cái bến cồng kềnh này, một ngày đẹp trời nước rút xuống thì trơ ra cọc trống. Sáng hôm sau, tôi lết sang gốc chuối, mặt nghệt ra như mất sổ gạo. Chị ong mật đang đậu trên tàu lá, mình mẩy còn vàng phấn hoa, thấy tôi liền buông một câu tỉnh bơ. Chú lại sắp khóc rồi, mất khách hả? Tôi gật, kể một lèo đám càng đỏ nửa giá.
Khách bỏ đi, bến to mà ruột rỗng. Chị ong nghe xong không cười. Chị bay xuống đậu lên cái lá khoai trước mặt tôi, nhìn thẳng. Chú nhảy này, bấy lâu nay chú giỏi đi kiếm khách mới. Chú dựng bến, chú mở đội chèo, chú mượn sức người khác giỏi. Nhưng chú có một cái rốt to bằng cái nơm, chú lo săn con cá mới mà quên mất cái ao cá cũ ngay sau lưng. Ao cá cũ. Khách cũ của chú đó. Những kẻ chú đã chở rồi. Chú có nhớ mặt được mấy người? Có biết nhà ai mấy miệng ăn? Có biết bác Sên dạo này chân yếu hơn trước không? Chị ong gõ chân lên lá. Chú lo chạy theo người lạ ngoài đường, mà người nhà ngồi ngay bên thì chú bỏ đói. Thế thì người ta đi là phải. Tôi điếng người, bởi chị nói trúng quá. Cả tháng nay tôi mải mê đếm khách mới, treo lá cờ, hộ đội chèo, mà cái bác Sên tuần nào cũng qua mương thì tôi chẳng nhớ đã hỏi han bác lấy một câu tử tế. Chị ong mật bảo tôi ngồi xuống, rồi chị dạy tôi bài học mà sau này tôi gọi là bài quý nhất đời làm bến của mình. Chú nghe đây, khách của chú không phải một cục giống nhau. Họ đứng thành 7 bậc, từ xa tới gần, như 7 bậc thang dẫn vào nhà chú vậy. Chị lấy chân vẽ lên mặt bồn 7 vạch. Bậc một đám đông ngoài kia, tất cả những con sợ nước trong cả vùng mương này. Đó là cái chợ của chú, là nơi khách chú có thể tới. Bậc 2 những con đã nghe danh bến chú, đang ngấp nghé, chưa dám bước xuống bè. Bậc 3 con đã trả tiền đi một lần. Bậc 4 con quay lại đi lần thứ 2, thứ 3 cái này mới gọi là khách thật. Bậc 5 con kết thân, ngày nào cũng ghé, coi bến chú như đường về nhà. Bậc 6 con đi khen chú với kẻ khác, mách bến chú cho họ hàng. Còn bậc 7. Chị ong dừng lại, cánh khẽ rung. Bậc 7 là fan cuồng, là kẻ mê bến chú tới mức tự nguyện đi giao, dùng chú, đi bênh chú, đi kéo khách về cho chú mà không lấy của chú một xu hoa hồng. Không vì chú nhờ, không vì chú quen, mà vì họ thích. Thích tới mức coi chuyện khen bến chú là niềm vui của chính họ. Tôi nghe mà gai cả người. Tôi hỏi. Làm gì có thứ khách như thế hả chị? Khách thì khách chứ, ai dỗi hơi đi khen dùm mình. Chị ong cười. Có chứ, chú có rồi mà chú không biết đó thôi. Nhưng muốn có nhiều, chú phải nuôi. Và đây mới là chỗ đa số kẻ làm ăn trong cái mương này, rốt họ tưởng bán xong một chuyến là xong. Sai bét. Bán xong, một chuyến mới là bắt đầu một mối thân tình. Chị nói khách cũ quý. Quý cỡ nào tôi gặng? Chị ong đặt câu hỏi ngược. Chú thử nghĩ, một con mới toanh, lần đầu thấy bến chú nó dám bước xuống bè không? Có, phải dụ, phải dỗ, phải khoe mãi nó mới dám. Đúng, hơi tốn, sức lắm mới lôi được một con lạ xuống nước. Còn cái bác Sên đã đi với chú 10 lần, rồi lần thứ 11 bác có do dự không? Không, bác cứ thế leo lên, chân quen rồi. Đấy, chị ong vỗ cánh. Một con đã đi lần thứ 2 thì khả năng nó đi lần thứ 3, thứ 4 cao gấp mấy lần con mới. Lôi một con lạ xuống bè tốn của chú 10 phần công. Giữ một con quen quay lại chỉ tốn 1, 2 phần. Vậy mà chú đổ cả 10 phần công đi đuổi con lạ, bỏ mặc con quen tự bơi thế, chẳng phải chú đang xúc tiền đổ xuống mương à? Tôi ngồi lặng. Trong đầu hiện ra cái cảnh cả tháng nay, tôi treo cờ, tôi giao, tôi giảm giá hút khách mới mà mấy bác khách ruột thì tôi để họ tự xếp hàng, tự trả tiền, đi xong là thôi, chẳng một lời. Khách cũ là mỏ vàng ngay dưới chân chú. Nhảy ạ, chị ong nói khẽ. Chú cứ mải nhìn ra xa mà không chịu cúi xuống đào. Vậy nuôi fan cuồng thì làm sao hả chị? Phải tốn nhiều tiền lắm không? Chị ong bật cười khanh khách. Ngược lại, nuôi fan gần như chẳng tốn xu nào, chỉ tốn cái để tâm thôi. Nghe đây, ta dạy chú mấy việc, ngày nào cũng làm được. Một, nhớ tên, không chỉ tên khách, mà nhớ cả nhà họ. Bác Sên có thằng cháu sợ nước, bác Cua góa vợ, một mình nuôi 4 đứa con. Con bọ ngựa non mới ra nghề săn, hay đi sớm. Chú gọi đúng tên, hỏi đúng chuyện nhà khách thấy mình là người, không phải cục tiền biết đi. Người ta nhớ chú cả đời vì chuyện đó. Hai tặng bất ngờ cái nho nhỏ. Hôm nào trời mưa, chú dắt thêm cọng lá sen tre cho bác xin khỏi ướt gói hàng không tính tiền. Khách đi quen, tự dưng một chuyến chú dúi cho hạt cơm nguội bảo biếu bác ăn dọc đường.
Cái quà mọn ấy chẳng đáng gì, nhưng nó làm tim người ta ấm. Người ta đi khoe khắp mương. Bà trả lời thật nhanh. Khách gọi nhảy ơi đưa tao qua với chú đáp ngay, trèo ngay, đừng để người ta đứng chờ dài cổ. Cái sự mau mắn nó quý hơn vàng. Để khách chờ là chú đẩy họ sang bè càng đỏ đấy. 400 đều như trăm người nhà. Không phải hôm nay vui thì niềm nở, mai mệt thì cau có đều. Ngày nắng cũng như ngày mưa, khách sang cũng như khách hèn chú đối với ai cũng một bụng tử tế. Cái đều đặn ấy mới xây được lòng tin. Năm hứa ít, làm nhiều. Đừng khoác lác biến tao nhanh nhất mương. Cứ hứa vừa phải thôi, rồi làm vượt lên. Chú bảo đưa bác qua bờ, thế là đủ. Nhưng tới nơi chú đỡ bác lên bờ tử tế, phủi dùm bác hạt bùn, chỉ dùm bác lối đi tắt vượt cái bác mong. Khách bước lên bờ mà trong bụng gieo, chả hơn mình tưởng thế là chú đã gieo một hạt phan cuồng. Tôi nghe vừa lấy cái gai bưởi khắc vội lên mảnh mò cau. Nằm việc bé tí mà tôi chưa từng để tâm. Mà này, chị ong vỗ cánh, giọng đổi sang nghiêm, chú phải hiểu vì sao phan cuồng nó lời đến thế. Chú nhớ lấy cái phép tính này, ta gọi là 3 cái túi tiền của bến. Chị lại vẽ lên bồn. Tiền chú thu về mỗi tháng, nó bằng 3 thứ nhân với nhau. Một là bao nhiêu khách, hai là mỗi chuyến thu được mấy đồng, ba là mỗi khách quay lại mấy lần. 3 cái đó nhân lên mới ra tiền, chú đếm cuối tháng. Giờ chú coi phan cuồng nó làm gì. Chị gõ vào vạch thứ nhất. Phan đi giao dùm chú, kéo họ hàng nhà nó tới số khách tăng, mà chú không tốn một hột thóc đi tìm. Nó tin chú đỡ nó lên bờ tử tế, chú gợi ý chở thêm gói hàng nặng mỗi chuyến thu thêm. Nó mê bến chú, tháng nào cũng quay lại rủ thêm đứa khác cùng quay lại số lần quay tăng vọt. Một con phan cuồng đập vào cả 3 cái túi cùng lúc, mà tốn của chú gần như bằng không. Chị ong nhìn tôi. Còn cái giá rẻ của đám càng đỏ, nó chỉ đánh được vào kẻ đi vì tiền. Mà kẻ đi vì tiền thì mai có đứa rẻ hơn nữa, nó lại bỏ đi. Còn phan cuồng đi vì yêu cái đó đám càng đỏ có hạ giá xuống bằng không cũng không cướp được. Đó là cái hào sâu nhất quanh thành của chú, nhảy ạ. Bến to là tường thành, còn lòng người mới là cái hào không kẻ nào lội qua nổi. Tôi về, lặng lặng làm theo. Tôi kiếm một mảnh mo cau to khắc lên đó tên từng khách ruột. Bác xin cháu sợ nước, hay đi chợ phiên sáng thứ 6. Bác cua 4 con, qua mương lấy rau về. Con bọ ngựa non đi săn sớm, thích đi chuyến đầu tiên lúc sương chưa tan. Tôi gọi đó là tấm mo phan của tôi. Sáng nào tôi cũng dở ra coi một lượt trước khi khách tới. Tôi dặn đội chèo, ai gọi, chèo ngay, không để chờ. Trời mưa thì sẵn lá sen, lá khoai tre cho khách. Tới bờ thì đỡ khách lên tử tế, phủi bùn, chỉ lối. Mỗi tuần tôi để riêng ra ít hạt cơm, ít quả dại, hôm nào gặp khách ruột thì dúi cho một tí biếu bác. Tôi còn nghĩ ra một trò mà chị ong gật gù khen. Tôi lập cái hội qua mương. Ai chịu đi bến tôi đều đặn, tôi khắc cho một cái thẻ vỏ ốc đeo ở càng. Có thẻ thì đi 10 chuyến được tặng 1 chuyến, lại được ưu tiên lên bè trước. Khách ruột khoái lắm, đeo vỏ ốc lủng lẳng đi khắp mương như đeo huân chương. Mà hễ ai hỏi cái vỏ ốc gì, thế là y như rằng họ được nghe một bài ca ngợi bến tôi dài ơi là dài. Tháng đầu, tôi chưa thấy gì khác mấy. Nhưng tới tháng thứ 2, thứ 3, cái mạch nước ngầm bắt đầu chảy. Rồi cái ngày ấy tới. Cái ngày tôi nhớ tới lúc nhắm mắt cũng không quên. Đám càng đỏ thấy hạ giá mãi mà bến tôi không sập, chúng đâm cay cú. Chúng giở trò bẩn. Một gã châu chấu lượn dọc bờ mương, gặp ai cũng rỉ tai, bè lão nhảy mộc rồi đấy. Dây mây mọt hết, có ngày lật chết cả lũ. Sang bên tao cho lành. Lại còn bịa chuyện tôi chở quá tải, tôi ăn bớt, tôi này tôi nọ. Tin đồn lan như cỏ cháy. Tôi đứng ở bến mà tay chân bùn rủn. Mục, bè tôi ngày nào tôi chẳng kiểm dây mây, chẳng buộc lại cho chắc. Nhưng miệng lưỡi thiên hạ, biết cãi vào đâu. Tôi tưởng phen này khách bỏ tôi mà chạy. Thì bác xin cái bác ốc sên chậm chạp, tôi chở 10 mấy năm bác chống cặp dâu lên, bò ra giữa bờ, nói to cho cả mương nghe bậy. Tao đi bè lão nhảy từ hồi nó còn cái bè con tin hin. 10 mấy năm chưa ướt một sợi lông chân. Hôm tao quên mang tiền lá mít, nó còn chở không lấy đồng nào, bảo bác trả sau cũng được. Cái thứ làm ăn tử tế
Thế mà chúng mày bảo Mộc à? Mộc là một cái tâm chúng mày ấy. Rồi bác cua quá vợ xông tới, tao 4 đứa con nheo nhóc, lần nào sang mương, nó cũng đỡ từng đứa lên bờ kẻo trượt. Tao tin nó hơn tin cái lũ mồm loa mép dài chúng mày. Con bọ ngựa non, cái thằng ít nói, cũng vùng càng đứa nào nói xấu anh nhảy, bước qua tôi cái đã. Tôi đứng đực ra. Tôi có nhờ ai nói câu nào đâu. Tôi có dúi cho ai đồng hoa hồng nào đâu. Vậy mà cả một đám khách cũ, những kẻ tôi nhớ tên, tôi che mưa, tôi đỡ lên bờ, tôi dúi cho hạt cơm nguội họ tự đứng ra, lấy thân mình làm tường che cho cái bến của tôi. Chưa hết, hôm ấy khách kéo tới đông nghịt, nghe đồn càng kéo tới đông, ai cũng muốn coi cái bến bị nói xấu nó ra sao. Đội chèo tôi làm không xuể, khách dồn ứ hai bờ. Thì bác cua 8 cẳng 2 càng khỏe như lực điền, bác quăng gói hàng xuống, nhảy phóc lên bè, chộp lấy cây sào, đưa đây. Tao chèo phụ, bến nhà mình chứ bến ai mà đứng nhìn. Bến nhà mình, bác nói bến nhà mình. Tôi còn cào cào già đứng trên mỏm đất, nước mắt cứ thế trào ra mặn chát, lẫn vào nước mương. Tôi vịn cọng cỏ cho khỏi khuỵu. Hóa ra suốt bao năm, tôi cứ tưởng tài sản lớn nhất của mình là cái bến to 4 cây bè nối nhau. Sai rồi. Cái bến gỗ ấy, nước lũ cuốn một đêm là trôi sạch. Còn cái thứ đang chèo phụ tôi, đang đứng chắn cho tôi, đang gọi bến tôi là nhà mình, cái lòng người ấy mới là gia tài không nước lũ nào cuốn nổi. Đám càng đỏ ê chề rút lui. Tin đồn tắt ngấm như lửa gặp mưa. Bến tôi qua trận ấy không sứt mẻ, lại còn đông hơn trước, vì cái chuyện khách cũ bênh chủ lan ra khắp mương, thành một câu chuyện đẹp ai cũng muốn kể. Tối ấy, cụ cóc lò dò ra bến. Cụ ngồi xuống cạnh tôi, nhìn ra mặt mương lấp lánh ánh trăng. Khóc xong chưa, cào cào con. Tôi quệt nước mắt, cười xòa dạ rồi cụ. Con không ngờ. Không ngờ cái gì? Không ngờ lòng người à? Cụ cóc cười khà khà. Mày gieo tử tế 10 mấy năm, hôm nay mày gặt. Của cải có thứ đong bằng đồng tiền lá mít, có thứ đong bằng lòng người. Thứ sau bền hơn nhiều, con ạ. Cụ rít một hơi gió, rồi giọng trầm xuống. Nhảy này, con coi lại con đi. Còn có cái cách làm bè khôn ngoan, đó là hệ thống. Còn có đội chèo 12 mống, đó là người làm thay con. Con có cái tên bến lão nhảy mà cả mương ai cũng biết, đó là cái danh. Con biết mượn sức, mượn bè, mượn vốn để dựng bến, cái đó là đòn bẩy. Và giờ con có cả một đám fan cuồng lấy thân che cho con, đó là cái hào sâu nhất. Con đứng vững vàng trên nấc thứ 3 rồi đó, con ạ. Trung lưu vững, không còn là con cào cào chân đất ngày xưa nữa. Tôi nghe mà ấm cả ruột, nhưng cụ cóc chưa nói hết. Cụ đưa cái chân màng chỉ lên cao, lên tít cái đỉnh dốc mà bao năm nay tôi leo mãi. Nhưng con ngẩng lên mà coi, dốc còn cao hơn nữa. Trên kia còn một nấc nữa, nấc thứ 4. Tự do thật. Tới đó con mới thôi, phải đứng ở bến mỗi sáng. Nấc thứ 4 là sao hả cụ? Tôi hỏi, tim đập thình thịch. Cụ cóc nhìn tôi, ánh mắt vừa hiền vừa thâm. Là khi cái bến này chạy trơn tru mà chẳng cần con. Con đi vắng cả tháng, bến vẫn đông, đội chèo vẫn chèo, fan cuồng vẫn tới, tiền vẫn chảy vào ống tre. Bây giờ con vắng một ngày là con lo ngay ngáy, thế là con vẫn còn bị cái bến nó trói. Muốn lên nấc 4, con phải cởi được sợi dây ấy. Cụ giơ thêm một ngón nữa. Và con phải học một nghề mới, nghề mà con chưa từng làm, để tiền đẻ ra tiền. Đồng tiền lá mít con kiếm được, đừng để nó nằm chết trong hốc cây. Phải biết đem nó đi treo như gieo lúa, để nó tự lớn, tự sinh sôi, kể cả lúc con đang ngủ. Con phải học làm một nhà gieo vốn. Rồi cụ cóc nắm lấy cái càng gầy guộc của tôi. Giọng cụ khẽ lại, mà nặng như đá. Nhưng con nhớ cho kỹ điều này, điều quan trọng hơn tất thảy. Con leo hết nấc 1, nấc 2, nấc 3, sắp lên nấc 4. Con leo cao ngần ấy để làm gì? Con còn nhớ cái bờ bên kia con muốn tới không? Cái điểm B mà con vẽ trong bụng từ thuở, còn là con cào cào đói rách ngấp nghé bờ mương. Tiền nhiều bến to, tự do tất cả chỉ là cái bè. Còn con trèo cái bè ấy để cập vào bến nào đó mới là chuyện một đời con phải trả lời. Cụ buông tay tôi ra, ngước nhìn lên đỉnh dốc cao vòi vọi dưới ánh trăng. Đi ngủ đi, mai ta bắt đầu chuyện nấc thứ 4. Chuyện con cào cào học cách
không cần leo nữa mà vẫn cứ lên cao. Tôi nằm xuống bè nghe nước vỗ ì oạp, lòng vừa no đầy, vừa cồn cào một nỗi háo hức lạ. Dưới chân tôi là cái bến vững như bàn thạch, quanh tôi là một đám fan cuồng, coi bến tôi là nhà. Tôi đã là con cào cào trung lưu vững vàng. Vậy mà trên kia, đỉnh dốc vẫn gọi. Và lần này, nó gọi tôi tới cái nấc cuối cùng nơi con cào cào già này sẽ học điều khó nhất, buông cây sào ra, mà con nước vẫn cứ đưa mình đi. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 18. Bài học của chương bến to chưa chắc bền. Đối thủ hạ giá có thể cướp khách đi vì tiền bất cứ lúc nào. Thứ duy nhất chúng không cướp nổi là khách đi vì yêu fan cuồng. Tài sản bền nhất của một cơ ngơi không phải gỗ bè hay số đông, mà là lòng người. Chiến lược biến khách thành fan cuồng lớp hào sâu nhất. Fan cuồng là kẻ tự nguyện đi khen, đi mách, đi bênh vực mình mà không vì hoa hồng, không vì quan hệ, chỉ vì họ thích. Đối thủ hạ giá tới đâu cũng không lội qua được cái hào ấy. Học kỹ ở khóa GAV in fan chương trình. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Xếp khách theo 7 bậc trung thành, cái chợ đám đông mục tiêu, khách tiềm năng, đã nghe danh, người mua một lần khách thật, mua từ 2 lần, hội viên người ủng hộ fan cuồng. Doanh nghiệp khỏe là khi đa số khách nằm ở bậc cao. 2. Dồn sức chăm khách cũ, đừng chỉ mãi săn khách mới. Lôi một khách lạ tốn gấp nhiều lần, giữ một khách quen. Khách đã mua lần 2 có xác suất mua tiếp cao gấp bội khách mới. Bán xong một chuyến không phải kết thúc là khởi đầu một mối quan hệ. 3. Lập danh sách fan và chăm đều, nhớ tên khách và cả người nhà họ, tạo bất ngờ nho nhỏ, quà mọn, lời che mưa, phản hồi thật nhanh, phục vụ vượt mức đã hứa ít, làm nhiều. 4. Thiết kế hội viên, thẻ, ưu đãi khách quen, tích chuyến tặng chuyến để khách quay lại đều và tự hào khoe với người khác. 5. Mỗi tháng đo doanh thu theo 3 chỉ số, số khách, giá mỗi chuyến x số lần quay lại. Fan cuồng kích cả 3 chỉ số cùng lúc mà chi phí tìm khách gần bằng không. Đo lường để biết đang đi đúng, 2 chỉ số đi cùng nhau, chi phí tìm khách giảm, trong khi số khách do fan giới thiệu tăng. Thêm, tỷ lệ khách quay lại, bao nhiêu % khách đã leo lên các bậc cao, hội viên người ủng hộ fan cuồng. Cụ cóc giận, bến to là tường thành, lòng người là cái hào mà cả hai gom lại cũng chỉ là cái bè. Con leo hết những nấc này để làm gì trèo cái bè ấy cập vào bến nào? Trả lời được câu đó, con mới thật sự lên tới nấc thứ 4. Hết chương 18 khép phần 3 nấc thứ 3. Sang phần 4 nấc thứ 4 đỉnh gió. Phần 4 nấc thứ 4 đỉnh gió. Tài sản dòng lớn hơn 20 tỷ chặng tự do thật, cơ ngơi chạy không cần mình, làm nhà đầu tư, cho đi và sống trọn điểm. Chương 19. Cái tổ không cần mình. Tôi kể các cậu nghe cái đận tôi tưởng mình đã giàu nhất đời, mà hóa ra vẫn còn bị trói bằng một sợi dây vô hình. Hồi ấy tôi đã có cái bến cái. Mấy cây bè to nối nhau bằng dây mây, dập dềnh giữa khúc sông rộng. Đội chèo 12 mống, đứa nào cũng từng được, tôi cầm tay chỉ việc. Có cẩm nang sắt trong ống tre, có cọc sơn đỏ cắm chỉ đường cho khách lạ, có cuốn sổ ghi tên từng con khách quen bác Sên hay qua lúc sương sớm. Bác Cua thích chèo lúc nước dòng, con bọ ngựa non tháng nào cũng sang 3-4 lượt. Lại có cả một đám fan cuồng, gặp tôi ngoài chợ là réo anh nhảy. Anh nhảy inh ỏi, khoe với cả họ nhà chúng nó rằng qua sông phải qua bến anh nhảy, chứ bến khác tôi không thèm. Râu tôi đã ngả màu, chân sau đã có chỗ mỏi, mà lòng thì khấp khởi. Thằng Cào Cào ngày xưa run rẩy bên mép mương, giờ là ông chủ bến đò có tiếng cả một dải sông. Tôi tưởng thế là tới đỉnh rồi. Nhưng các cậu biết không, có một bữa tôi mới ngã ngửa. Bữa ấy tôi bị cảm. Đêm trước dầm sương, sáng ra cái đầu nặng như đeo đá, hai cánh ê ẩm, bò ra khỏi hốc không nổi. Tôi nghĩ bụng, thôi, một bữa chứ mấy, đội mình 12 mống, vắng mình một hôm có sao. Tôi nằm lì. Trưa hôm đó, chú gãy nửa râu hớt hải bò về tận hốc. Anh nhảy ơi, anh ra bến cái đi, loạn hết cả rồi. Tôi giật mình ngồi dậy, đầu quay mòng mòng. Loạn cái gì? 12 đứa chèo không nổi mấy chuyến đò à? Chèo thì chèo được, nhưng chú ngắc ngứ sáng nay có con khách lạ, là họ hàng nhà bọ dày, đòi qua sông gấp mà lại sợ nước run bần bật,
không đứa nào biết dỗ thế nào cho nó chịu bước xuống bè. Mọi khi anh dỗ, rồi bác cua sang đòi đúng cái mái chèo gỗ mít anh hay để dành cho bác, tụi em không biết anh cất ở đâu. Rồi hai đứa trong đội cãi nhau chuyện chia tiền công chuyến đêm, chờ anh về phân xử. Rồi mấy con fan tới, không thấy anh, chúng nó tiêu nghỉu hỏi anh nhảy đâu. Anh nhảy ốm thật à, rồi bỏ về mặt dài thượt. Tôi nghe mà lạnh cả sống lưng. Tôi bỏ ra bến. Quả thật mọi thứ không sập nhưng mọi thứ chững lại. Như cái cối xay nước thiếu mất cái trục giữa bánh xe vẫn đó, nước vẫn chảy mà không quay đều được nữa. Cả cái bến to đùng, 12 mống lực lưỡng, cẩm nang đầy ống tre vậy mà thiếu mỗi mình, tôi là nó lập tức ngắc ngứ. Đêm ấy tôi không ngủ được, tôi nằm vắt râu lên trán mà nghĩ. Tôi giàu thật rồi, thóc trong hốc chất đầy, ăn ba đời không hết. Nhưng tôi tự do chưa? Chưa. Tôi vẫn phải ra bến mỗi sáng, sáng nào cũng phải có mặt. Vắng một bữa là tim đập thình thịch, ruột gan nóng như giang. Tôi không còn đói thóc nữa, nhưng tôi đói cái thứ khác, cái thứ mà tôi gọi mãi không ra tên. Sáng hôm sau, tôi lết tới gốc chuối, chỗ tảng đá quen. Cụ Cóc vẫn ngồi đó. Cụ già lắm rồi, da mốc thếch, mắt đã kéo một lớp màng đùng đục, ngồi im như một hòn đá biết thở. Nhưng hễ tôi mở miệng, cái đầu cụ lại nghiêng nghiêng, hai con mắt già nua ấy vẫn ánh lên cái tinh anh khiến tôi vừa nể vừa sợ. Con chào cụ, con có chuyện dối lòng. Ngồi xuống, cụ chỉ cái rễ chuối. Kể đi, lần này lại vướng cái gì? Thóc đầy hốc rồi mà mặt vẫn nhăn như khỉ ăn ớt. Tôi kể tút tuột, kể cái bữa ốm, kể cái bến chững lại, kể cái nỗi sợ vắng một ngày. Kể xong tôi thở hắt. Cụ ơi, con tưởng có bến to, có đội đông, có cẩm nang, có fan là con thảnh thơi. Ai dè con vẫn như con trâu buộc vào cái cọc. Cọc dài hơn xưa, con đi được xa hơn xưa, nhưng vẫn là trâu buộc cọc. Con muốn được đi đâu đó cả tháng trời mà bến vẫn sống. Cụ ơi, cái đó có được không? Hay con tham quá rồi? Cụ Cóc cười khạc một tiếng, cái cười của kẻ đã nghe câu hỏi này nghìn lần. Không tham. Đó là câu hỏi đúng nhất từ trước tới giờ mày hỏi tao. Cụ ngừng, nhấp một ngụm sương đọng trên lá. Mày nhớ con chim sâu làm tổ trên cành ổi nhà mày không? Dạ nhớ. Cái tổ nó đan khéo lắm. Con chim mẹ đan tổ, ấp trứng mớm mồi. Vất vả không? Vất lắm. Nhưng tới một ngày, lũ chim con đủ lông đủ cánh nó bay đi. Cái tổ vẫn còn đó trên cành, gió lay không đổ, mưa dội không tan. Con chim mẹ đi đâu thì đi dăm bữa nửa tháng về thăm, cái tổ vẫn nguyên. Cụ nhìn thẳng vào tôi. Cái tổ giỏi nhất là cái tổ không cần con chim mẹ ngồi giữ suốt ngày. Mày xây bến cũng phải vậy. Cái bến giỏi nhất là cái bến không cần mày. Tôi nghe mà như có ai gõ một tiếng chuông trong đầu. Cái bến không cần con, tôi lẩm bẩm. Nhưng cụ ơi, không cần con thì con còn là gì nữa? Con sợ mất nó. Đó, cụ chỉ ngón chân nhăn nheo vào mặt tôi. Đó là cái sợ trói mày. Mày tưởng mày giữ bến, kỳ thực bến giữ mày. Mày là cái cọc, mà mày cũng là con trâu buộc vào chính cái cọc ấy. Muốn cởi, phải làm cho cái bến tự đứng được. Tao bày cho mày 7 việc. Làm đủ 7 việc này, cái bến sẽ thành cái tổ không cần mày. Nghe cho kỹ, đừng có gật gù rồi quên như mấy bận trước. Tôi rút cái cẩm nang trong ống tre, liếm đầu cọng cỏ làm bút, chống mỏi mà ghi. Việc thứ nhất, cụ giơ một ngón mày, phải có một món nghề chính, làm đi làm lại đều đặn. Đừng có nay đưa đò, mai đi mò cua, ngày kia rủ nhau bán mật. Cái bến của mày sống bằng việc đưa kẻ sợ nước qua sông thì cứ chăm chắm cái đó cho thật ngon. Mà nhớ, khách qua một lần rồi thôi thì chỉ no một bữa. Khách tháng nào cũng qua, mùa nào cũng qua, ấy mới là của để dành. Con bọ ngựa non tháng nào cũng sang 3-4 lượt một con, như nó quý hơn 10 con qua một bận rồi mất hút. Mày phải làm sao cho khách thành khách quen, qua đi qua lại đều như con nước lên xuống. Tôi gật. Cái này tôi hiểu. Dòng khách đều như con nước thì bến mới khỏi lo đói. Việc thứ hai, món tiền công, mày phải thu cho khéo, tốt nhất là thu trước. Khách hẹn tháng sau qua đều, thì mời nó trả trước cả tháng, mày bớt cho nó dăm hạt. Tiền vào hốc trước, bụng mày yên, đội mày yên.
Cái bến nào tiền chảy vào đều và chảy vào sớm, cái bến ấy không bao giờ chết đuối giữa dòng. Việc thứ ba và đây là cái cốt mày phải chọn lấy một đứa, trao cho nó cầm cái bến. Không phải sai vặt, là trao quyền. Cho nó được tự quyết mọi việc hàng ngày, còn khách nào khó thì nó dỗ, hai đứa cãi nhau thì nó xử mái chèo cất đâu nó biết, chuyến đêm chia thế nào nó định. Mày phong nó làm bến trưởng. Tôi nghe tới đây thì tim nhói một cái. Trao hết quyền hàng ngày cho nó. Lỡ nó làm hỏng thì sao cụ? Thì mày phải làm 3 thứ cho nó cùng lúc. Cụ xòe 3 ngón chân một, ghi rõ ràng việc của nó là việc gì, tới đâu là hết phần nó, đừng để nó mò mẫm. 2. Đặt cho nó cái đích phải đạt mỗi tuần đưa chót lọt bao nhiêu khách, giữ được bao nhiêu khách quen, kho thóc công phải đầy tới mức nào. 3. Dạy nó cái nếp làm mỗi ngày, sáng kiểm bè kiểm dây, trưa điểm khách, chiều đếm thóc, tối ghi sổ. Có việc rõ, có đích rõ, có nếp rõ thì nó không mò mẫm, mà mày cũng không phải đứng sau lưng nó suốt ngày. Tôi ngẫm, trong đầu hiện ngay ra một gương mặt. Chú gãy nửa râu. Cái đứa năm xưa tôi vớt lên từ mép nước, run như cầy sấy, tôi cầm tay dạy từ cái khoát trèo đầu tiên. Cái đứa giỏi nhất đội, mà cũng tử tế nhất đội vớt khách hụt chân thì nó lao xuống đầu tiên, chia tiền công thì nó nhận phần ít hơn cả, chưa từng cãi tôi nửa lời, nhưng hễ tôi sai thì nó dám nói. Trao bến cho nó, tôi tin được. Việc thứ 4 cụ nói tiếp mày phải bỏ hết những việc lặt vặt mày vẫn ôm. Đừng có tự tay dỗ từng con khách nữa, đừng có tự tay buộc lại từng sợi dây mây nữa, đừng có ngồi đếm từng hạt thóc nữa. Mày ôm việc con thì lấy đâu đầu mà nghĩ việc lớn. Con gà mái cứ mải mê bới một bãi phân thì chẳng bao giờ thấy cả cái sân thóc. Buông tay ra, nhảy ạ. Buông tay ra thì tay mới rảnh mà làm chuyện lớn. Việc thứ 5 đã giao bến cho đứa bến trưởng thì phải có cách giữ chân nó, thưởng cho nó theo cái nó làm được. Nó giữ bến đông khách, kho đầy thóc thì chia cho nó một phần hậu hĩnh trong cái phần dôi ra ấy. Để nó thấy bến đông là bụng nó cũng no theo. Chứ mày bắt nó gánh cả cái bến mà thí cho nó vài hạt lép thì sớm muộn nó cũng ôm nghề mày dạy mà dạt sang khúc sông khác mở bến riêng. Người ta theo mày vì cái bụng người ta được no cùng, chứ không theo xuông. Việc thứ 6, cái cẩm nang của mày phải viết cho thật đủ, thật tường. Đủ tới mức một con cào cào lạ hoắc mới tới, đọc xong là chèo được, là dỗ khách được, là biết mái chèo gỗ mít để dành cho bác cua cất ở hốc nào. Đừng để cái nghề nằm trong đầu mày, hay trong đầu mỗi thằng bến trưởng. Nghề nằm trong đầu một con thì con ấy ốm là cả bến ốm theo y như cái bữa mày nằm bẹp. Nghề nằm trong cẩm nang thì ai thay cũng được, bến không bao giờ ốm. Việc thứ 7 và việc cuối từ nay mày chỉ làm đúng một vai ông chủ. Ông chủ không chèo đò. Ông chủ ngồi đọc các con số. Mỗi tuần đứa bến trưởng về trình mày, tuần này đưa bao nhiêu khách, giữ được mấy khách quen, thu vào bao nhiêu, kho thêm bao nhiêu thóc. Mày nghe mày ngó, chỗ nào tắc thì mày gỡ, chỗ nào đội không tự lo được thì mày bày. Còn lại, để yên cho chúng nó làm. Ông chủ giỏi là ông chủ ngồi một chỗ mà biết cả bến đang chạy ra sao, chứ không phải ông chủ chạy bờ hơi tai mà chẳng biết mình chạy đi đâu. Cụ gập 7 ngón chân lại nhìn tôi. 7 việc, làm đủ, cái bến thành cái tổ không cần mày. Làm thiếu một, mày vẫn là con trâu buộc cọc. Giờ thì về mà làm. Đừng có hỏi nữa. Cái này không nghe mà thành, phải làm mới thành. Tôi về làm. Trời đất, nói thì gọn 7 việc, mà làm thì dịn cả mồ hôi hột. Việc trao quyền cho chú gãy râu là cái khó nuốt nhất. Buổi tôi gọi cả đội ra đứng trên cây bè cái, dõng dạc tuyên, từ giày, chú gãy râu là bến trưởng. Mọi việc hàng ngày ở bến, chú ấy toàn quyền. Tôi nói gì trái với chú ấy về việc hàng ngày, các cậu cứ nghe chú ấy nói xong mà tay tôi run bụng tôi thắt. Như thể tôi vừa tự rút cái xương sống của chính mình ra trao cho đứa khác. Mấy hôm đầu tôi ngứa ngáy chịu không nổi. Thấy chú ấy dỗ con khách nhát nước theo kiểu khác tôi đã trực nhảy vào. Thấy chú ấy buộc lại sợi dây mây không đúng nút tôi hay buộc, tôi đã trực giằng lấy. Nhưng tôi cắn răng. Tôi nhớ lời cụ, con gà mái mải bới một bãi phân thì chẳng thấy cả cái sân thóc. Tôi lùi ra. Tôi để chú ấy làm theo cách của chú ấy. Mà lạ thay có cái chú ấy làm còn khéo hơn tôi. Cái lối dỗ khách nhát nước của chú ấy mềm hơn tôi,
vì chú ấy từng là kẻ sợ nước run bần bật, chú ấy hiểu cái sợ ấy tận xương. Khách nghe chú ấy còn xuôi tai hơn nghe tôi. Tôi viết lại cẩm nang, viết tới 3 mùa trăng mới xong. Mỗi nút dây, mỗi cách dỗ từng kiểu khách, mỗi chỗ cất mái chèo, mỗi con khách quen thích gì ghét gì tôi ghi tuốt. Giày cộp, đứa mới vào chỉ việc đọc. Tôi đặt cho chú ấy cái đích mỗi tuần, bày cho chú ấy cái nếp mỗi ngày, hẹn chú ấy cứ 7 hôm về trình tôi một bận. Và tôi hứa với chú ấy, kho càng đầy, phần chú ấy càng dày. Mắt chú ấy sáng rực lên khi nghe câu đó. Rồi tôi buông, tôi bỏ ra bến mỗi sáng. Tôi chỉ còn ngồi nghe các con số 7 ngày một bận. Lạ lắm các cậu ạ, cái bến không sập, nó vẫn chạy. Có tuần còn đông khách hơn cả hồi tôi đứng đó. Nhưng tôi chưa tin hẳn. Trong bụng vẫn có một con sâu nghi ngờ, rúc rích, tại mày vẫn quanh quẩn gần đây thôi. Mày vẫn ngó được, thử biến đi cả tháng coi nó có sập không. Thế là tôi làm cái phép thử ghê gớm nhất đời. Các cậu phải biết, mấy mùa trước tôi đã thử rồi và rớt. Lần ấy tôi định đi xa 10 bữa, mới đi tới hôm thứ 3 đã cuống cuồng quay về, vì nhớ bến, vì lo, vì cái bụng nóng như có lửa. Về tới nơi thấy bến vẫn ổn mà tôi vẫn không tin, lại đâm đầu vào ôm việc như cũ. Lần này tôi quyết khác. Tôi quyết đi trọn 1 tháng. Đi thật xa lên cái núi mạn ngược mà cả đời tôi chưa đặt chân tới, đi xem những vùng mương lạ, những khúc sông tôi chưa từng biết. Đêm trước khi đi, tôi gọi chú gãy râu ra. Chú này, tôi đi 1 tháng tròn. Tôi không về giữa chừng đâu. Bến giao cả cho chú. Sống chết gì chú cũng phải lo liệu lấy. Đừng đi tìm tôi. Chú ấy nhìn tôi, cái nhìn vừa lo vừa rắn giỏi. Anh cứ đi, em giữ bến, anh về bến vẫn còn. Sáng hôm sau tôi đi vừa ngoái lại. Đi được một quãng ruột đã cồn cào. Đi hết ngày đầu, nằm trong bụi cỏ lạ, tôi nhớ bến quay quắt. Nhớ tiếng nước vỗ bè, nhớ tiếng đội chèo gọi nhau ý ới, nhớ cả cái mùi bùn quen ở khúc sông nhà. Đêm thứ 5 là khốn khổ nhất. Tôi nằm vắt râu, lòng réo gọi, quay về đi nhảy. Về coi nó ra sao. Lỡ chú gãy râu xoay không nổi thì sao, lỡ bác cô giận bỏ đi thì sao, lỡ đám phàn tàn hết thì sao. Tôi đã chồm dậy, định quay đầu. Chân tôi đã hướng về phía bến. Nhưng rồi tôi nhớ lời cụ cóc, cái tổ giỏi nhất là cái tổ không cần con chim mẹ ngồi giữ. Tôi nhớ cái bữa tôi ốm. Tôi nhớ con sâu nghi ngờ. Và tôi tự nhủ, không. Nếu lần này lại quay về, thì cả đời mày vẫn là trâu buộc cọc. Đi tiếp đi. Cắn răng mà đi tiếp. Tôi cắn răng. Tôi đi tiếp. Qua ngày thứ 10, lạ thay, cái cồn cào dịu xuống. Qua ngày thứ 20, tôi bắt đầu thấy cái núi nó đẹp. Tôi gặp những con vật chưa từng gặp, thấy những khúc mương chảy theo lối chưa từng thấy, học được khối điều mà nếu cứ chôn chân ở bến thì cả đời tôi mù tịt. Lần đầu tiên, sau bao nhiêu mùa, cái đầu tôi rảnh rang, cái lòng tôi thanh thang. Rồi cũng tới ngày thứ 30, tôi quay về. Các cậu biết tim tôi đập thế nào trên quãng đường về không? Thình thịch như trống làng vào hội. Tôi vừa mừng vừa sợ, mừng vì sắp được thấy bến. Sợ vì lỡ về tới nơi, bến tan hoang thì sao? Tôi bỏ qua cái gò cuối cùng. Tôi nhìn xuống khúc sông nhà. Và tôi đứng sững. Cái bến vẫn đó. Mấy cây bè dập dềnh, dây mây căng chắc. Đội chèo đang chèo, ý ới gọi nhau, nhịp nhàng như chưa từng vắng tôi một ngày. Có một con khách nhát nước đang được dỗ xuống bè mà người dỗ không phải chú gãy râu, là một đứa trong đội. Nó dỗ y như trong cẩm nang tôi viết. Cọc sơn đỏ vẫn cắm thẳng. Trên bờ, lác đác mấy con phàn đang ngồi đợi đò, tán chuyện rôm rả. Tôi bò xuống. Chú gãy râu thấy tôi mừng quính, nhưng cái dáng chú ấy đã khác, đã ra dáng một ông bến trưởng thực thụ, vững vàng đĩnh đạc. Anh nhảy, anh về rồi chú reo. Anh coi này, tháng anh đi, bến em đưa chót lọt nhiều hơn tháng trước. Khách quen giữ đủ, lại thêm mấy con mới. Kho thóc công anh mở ra mà coi đầy hơn lúc anh đi. Tôi bỏ tới hốc kho, tôi mở ra. Thóc, đầy hơn ngày tôi rời đi. Tôi đứng được ra một lúc lâu. Rồi các cậu có tin không, tôi bật khóc. Cái thằng cào cào già đầu,
Dâu bạc, bật khóc ngon lành bên cái kho thóc đầy. Không phải khóc vì thóc. Thóc thì tôi đã dư từ lâu. Tôi khóc vì lần đầu tiên trong đời, tôi biết cái thứ tôi gọi mãi không ra tên ấy, nó tên là gì? Tự do. Cái bến không cần tôi nữa. Tôi đi cả tháng, nó vẫn sống, vẫn đông, vẫn đầy. Tôi không còn là con trâu buộc cọc. Tôi đã cởi được sợi dây vô hình trói tôi bao nhiêu mùa. Tôi vẫn là chủ bến, nhưng tôi không còn là nô lệ của bến nữa. Tin tôi đi cả tháng mà bến vẫn phình ra lan đi nhanh như nước lũ. Một bữa, có một bác làm ăn lớn lặn lội tới tìm tôi. Bác ấy là tay có máu mặt, mở mấy cái bến dài khắp các khúc sông. Bác ấy ngồi xuống, nhấp ngụm nước, rồi vào thẳng. Chú nhảy. Tôi nghe tiếng cái bến của chú lâu rồi. Chú đi cả tháng nó vẫn chạy ngon, kho vẫn đầy, cái đó hiếm lắm, 100 bến chưa được một. Tôi muốn mua lại bến của chú. Tôi trả hời, trả một món thóc mà cả đời chú chèo đò cũng không gom nổi. Tôi nghe mà giật mình bán bến. Cái bến tôi gây dựng cả đời. Tôi định gạt phắt, nhưng rồi tôi ngồi lặng, tôi ngẫm. Và tôi vỡ ra một điều. Cái bác này chịu trả hời là vì cái bến của tôi nó đáng giá. Mà nó đáng giá vì cái gì? Vì nó chạy không cần tôi. Vì nó có dòng khách quen đều đặn như con nước. Vì nó có cái lối làm độc đáo khó bến nào sao được. Vì nó không sống nhờ mỗi một con khách sộp sộp đi thì sập mà sống nhờ cả một đàn khách quen. Tôi chợt hiểu một điều mà bao nhiêu mùa tôi không hiểu. Cái cơ ngơi tốt nhất là cái cơ ngơi tốt tới mức người khác thèm mua lại. Không phải để bắt buộc bán, mà là để mình có cái quyền chọn. Hồi xưa, cái bến trói tôi không bán được, vì bán đi thì tôi mất nghề, mà giữ thì tôi mất tự do, kiểu gì tôi cũng kẹt. Giờ thì khác, giờ tôi muốn giữ thì giữ, muốn bán thì bán, đằng nào tôi cũng sướng. Có người trả hời mà tôi vẫn ung dung ngồi cân nhắc, ấy mới là tôi làm chủ cái bến, chứ không phải cái bến làm chủ tôi. Tôi ngẫm xong, tôi cười, tôi thưa với bác làm ăn lớn. Bác trả hời thật, con cảm cái bụng bác, nhưng con xin chưa bán. Không phải vì con chê thóc của bác, mà vì cái bến này, nó không chỉ là chỗ con kiếm thóc, nó còn là chỗ con vớt những con cào cào non khỏi cái mương mà chính con từng rơi xuống. Cái đó, con chưa nỡ buông. Bác ấy gật gù, không phật ý lại còn nể. Chú nói phải, mà chú nhớ cho bến của chú, lúc nào chú đổi ý, tôi vẫn mua. Cái cửa ấy tôi để mở. Bác ấy đi rồi, tôi ngồi lại một mình trên cây bè cái, lòng nhẹ tênh. Tôi vừa nếm cái vị của tự do thật, không phải là có thật nhiều thóc, mà là có thật nhiều lựa chọn. Muốn đi thì đi cả tháng, muốn bán thì có người trực mua, muốn giữ thì cứ thong dong mà giữ. Cái gì cũng do tôi chọn, không cái gì trói được tôi nữa. Tưởng thế là chọn, nhưng đời nó cứ hay gài cho mình một cái khúc mắc mới, vừa lúc mình tưởng đã yên. Một bữa, tôi mở cái hốc thóc của riêng, tôi không phải kho công của bến, mà cái hốc dành dụng của riêng tôi bao mùa nay. Tôi định bụng coi lại cho vui. Tôi mở ra, và tôi cau mày. Một góc thóc đã ngả màu, có mấy hạt đã mốc, lại nghe tiếng xúc xích mọt. Mọt đã chui vào, đang gặm dần đám thóc tôi cất kỹ. Tôi hốt hoảng bốc một nắm lên coi. Thóc lép đi, mục đi. Cái đám thóc mà tôi đổ mồ hôi cả đời mới gom được, cứ nằm im trong hốc tối, thì hóa ra nó không nằm yên, nó đang chết dần. Tôi mang chuyện ấy tới gốc chuối. Cụ Cóc nghe xong, cụ không buồn, cụ lại còn khoái chí cười khẹt khẹt. Hả, tới khúc này rồi à? Tao đợi mày tới khúc này lâu rồi. Cụ ơi, thóc con để mục mất, mọt ăn mất, con tiếc đứt ruột, con phải làm sao? Cụ Cóc nhặt một hạt thóc dưới gốc chuối, giơ lên trước mắt tôi. Mày coi cái hạt này, mày bỏ nó trong hốc tối 10 mùa, sau nó vẫn chỉ là một hạt mà còn là hạt mốc, hạt lép, hạt mọt ăn. Nhưng mày đem nó gieo xuống ruộng, tưới cho nó tí nước, thì sao? Một hạt nó nảy thành một bụi nó đẻ ra cả 100 hạt. Sang mùa sau, 100 hạt ấy lại đẻ ra cả vạn. Tôi nghe mắt mở to. Thóc để chết trong hốc thì phí, nhảy ạ. Cụ nhìn tôi, cái nhìn của kẻ sắp trao cho tôi bài học cuối cùng.
Thóc khôn không nằm chết trong hốc. Thóc khôn phải biết đem gieo nó xuống ruộng, cho nó đẻ ra cả mùa. Mày đã học được cách làm cho cái bến chạy không cần mày. Giờ mày phải học cách khó hơn, làm cho đám thóc của mày tự đẻ ra thóc, mà không cần mày trèo thêm một mái đò nào nữa. Tôi ngồi lặng bên gốc chuối, trong tay nắm thóc vừa móc vừa lép, mà lòng lại bừng lên một thứ háo hức mới toanh, cái háo hức tôi tưởng đời mình đã hết. Cái bến, tôi đã cởi xong, tôi đã tự do khỏi việc. Nhưng còn đám thóc nằm chết trong hốc kia, nó đang gọi tôi sang một cái dốc mới. Cái dốc mà ở đó, không phải tôi làm cho thóc nữa, mà thóc làm cho tôi. Tôi nhìn cổ cóc, cổ nhìn lại tôi, khẽ gật, như nói đúng lại leo tiếp đi, con. Và tôi biết, cái dốc cuối cùng này mới là cái dốc dựng đứng nhất. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đòi trang thứ 19. Bài học của chương, giàu mà vẫn phải có mặt mỗi ngày thì chưa phải tự do đó mới là cái cọc dài hơn, chứ vẫn là trâu buộc cọc. Cơ ngơi giỏi nhất là cái tổ không cần mình, chủ vắng mặt dài ngày mà nó vẫn sống, vẫn đông, kho vẫn đầy. Chiến lược, dựng doanh nghiệp chạy không cần mình xây để bán, có quyền chọn. Mục tiêu tối hậu không phải làm ra nhiều tiền hơn, mà dựng một cơ ngơi chạy trơn cả khi chủ vắng mặt dài ngày. Và xây nó tốt tới mức có người muốn mua không phải để bắt buộc bán, mà để mình có quyền chọn giữ hay buông. Xây để bán không có nghĩa là phải bán. Học ký ở khóa Eagle Camp. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Chọn một món nghề chủ đạo làm đi làm lại đều đặn, doanh thu lặp lại quý hơn, doanh thu một lần, thu tiền sớm, giữ dòng tiền dương. 2. Bổ nhiệm một người quản lý cấp trung tự quyết trao toàn quyền vận hành, kèm 3 thứ, việc rõ ràng, tới đâu là hết phần, chỉ tiêu phải đạt, KPI, và nếp làm mỗi ngày, DMO. 3. Viết cẩm nang đầy đủ tới mức người mới đọc xong là thay được để nghề nằm trong hệ thống, không nằm trong đầu một người. 4. Chủ bỏ hết việc lặt vặt, chỉ giữ vai ông chủ, đọc các con số theo nhịp báo cáo định kỳ và gỡ nút thắt. Có cơ chế thưởng cho người quản lý theo kết quả. 5. Vẫn giữ tài sản gốc quyền sở hữu, bí quyết, danh sách khách, trao vận hành, không trao sở hữu. 6. Làm phép thử vắng mặt dài ngày, nâng dần tới khoảng 60 ngày. Xây cơ ngơi tới mức có người thèm mua để mình có quyền chọn. Đo lường để biết đang đi đúng, chủ vắng mặt khoảng 60 ngày mà cơ ngơi vẫn chạy và kho vẫn đầy thêm. Tỷ lệ doanh thu lặp lại cao, không một khách nào chiếm quá lớn doanh thu. Cụ cóc dặn, cái tổ giỏi nhất là cái tổ không cần con chim mẹ ngồi giữ. Còn thóc khôn thì đừng nằm chết trong hốc, phải đem gieo xuống ruộng cho nó đẻ ra cả mùa. Hết chương 19 sang chương 20, để hạt tự nảy mầm, chương 20. Để hạt tự nảy mầm. Già rồi, tôi hay ngồi lì một chỗ mà nhìn cái hốc thóc. Các cháu nhỏ chắc không hình dung được cảm giác ấy đâu. Cả một đời tôi quẫy đạp để có miếng ăn từ con cào cào non đói dã suýt chết đuối dưới mương, mò mẫm từng bữa. Thế mà tới khúc này, ăn không hết. Thóc đầy 3 cái hốc to trong gốc cây, vun lên thành đống, tràn cả ra ngoài cửa hang. Bến cái lớn đưa kẻ sợ nước qua sông chạy ro ro. Chú gãy râu ngày xưa giờ làm bến trưởng, mỗi tuần lại lóc cóc mang phần của tôi tới, đổ thêm vào hốc. Tôi đã rút khỏi vận hành cả tháng rồi mà bến vẫn đẻ ra thóc đều như vắt chanh. Cái phép thử vắng mặt 1 tháng ở chương trước, tôi đỗ. Tự do rồi, đáng lẽ phải sướng. Nhưng một sáng nọ, tôi thò chân vào hốc bốc một nắm thóc lên ngắm, thì thấy nhột nhột. Lật bàn chân ra mọt. Mấy con mọt bé tí, trắng nhởn, đang lúc nhúc đục ruỗng từng hạt từ bên trong. Hạt thóc còn nguyên cái vỏ vàng óng, nhưng cắn vào thì rỗng tuếch, bột tơi ra như cám. Tôi moi sâu xuống đáy hốc, càng moi càng tái mặt, lớp thóc dưới cùng đã lên mốc xanh lè, bốc mùi ẩm chua. Đêm qua lại nghe sột soạt chuột. Lũ chuột đồng đánh hơi được kho thừa, đêm nào cũng mò tới tha đi một ít. Tôi ngồi phịch xuống, lòng xót như sát muối. Của tôi đấy, mồ hôi cả một đời tôi đấy. Từng hạt thóc này là một chuyến chèo gãy lưng, một kẻ sợ nước run rẩy mà tôi cõng qua sông, một đêm thức trắng tính toán. Vậy mà bây giờ nó nằm chết một đống trong hốc, để mọt ăn mốc gặm, chuột tha. Càng nhiều thóc, tôi càng xót vì càng nhiều thì càng mục nhanh. Ông bà mình nói cấm có sai,
của đầy nhà không bằng tay hay làm mà tay tôi dở dạch, còn của thì cứ nằm ườn ra đấy mà thối. Tôi vác cả một nắm thóc mốc, lặn lội xuống gốc chuối tìm cụ Cóc. Cụ vẫn còn đó, các cháu ạ. Già lắm rồi, da nhăn nheo như vỏ cây khô, mắt đã kéo màng đùng đục, ngồi lâu một chỗ chẳng buồn nhảy. Nhưng cái đầu cụ thì vẫn trong veo như nước giếng. Tôi đổ nắm thóc mốc ra trước mặt cụ, kể lể. Cụ ơi, con khổ. Trước kia con khổ vì thiếu, giờ con khổ vì thừa. Thóc nhiều quá ăn không xuể, để thì mọt với mốc nó phá, chuột nó tha. Con tiếc đứt ruột mà chẳng biết làm gì. Hay là con đem cho hết đi cho rảnh nợ. Cụ Cóc cầm một hạt thóc mốc lên, lật qua lật lại bằng cái chân run run, rồi cười khẽ cái cười hấp háy mà 4 nấc thang qua tôi đã quen. Lại cái hạt thóc này, cụ nói giọng khàn, nhưng chắc bữa trước ta đã bảo anh rồi mà anh còn chưa ngấm. Hạt nhốt trong hốc tối thì chết dần, mọt ăn anh đang dẫm vào đúng cái đó. Nhưng cũng cái hạt ấy gieo xuống ruộng tốt, gặp nắng gặp mưa, thì một hạt đẻ ra cả một bông đẻ ra cả mùa. Ta hỏi lại anh lần cuối, anh định nhốt đống thóc kia cho mọt ăn, hay anh đem gieo nó cho nó đẻ? Lần này thì tôi ngấm. Cả đời tôi chỉ nghĩ thóc là để ăn, để tích, để dành. Cái lẽ đem thóc đi gieo, bữa trước nghe cụ nói tôi mới giật mình, giờ ôm nắm thóc mốc trên tay tôi mới thấm tới ruột. Con hiểu rồi cụ ạ, tôi lắp bắp. Nhưng gieo thì, gieo thế nào? Con biết trèo biết làm bến, chứ con đâu biết làm ruộng. Cụ Cóc khẽ gật về phía bờ ao, việc này không phải tôi dạy, có kẻ rành hơn tôi. Anh đi gặp bác Kiến Đen đi. Bác Kiến Đen, các cháu biết rồi đấy, kẻ làm ăn lớn nhất vùng. Bác có cả một dãy kho dưới Gò Mối, thóc lúa mật, nhựa cây chất như núi. Nhưng lạ một điều, chẳng mấy khi thấy bác tự tay tha mồi. Bác chỉ ngồi một chỗ dưới gò, mà của cải cứ chảy về. Tôi tìm tới. Bác đang ngồi nhấm một giọt mật, thấy tôi vác nắm thóc mốc thì bật cười khanh khách. À, Cào Cào lái đò. Tôi nghe danh anh lâu rồi, kẻ dựng cái bến qua sông to nhất khúc này. Anh tới hỏi chuyện gieo thóc phải không? Cụ Cóc nhắn tôi rồi. Tôi gãi đầu, kể lại nỗi sót của mình. Bác Kiến Đen nghe xong, gật gù. Anh biết vì sao tôi giàu mà nhàn không? Bác chỉ ra dãy kho. Hồi trẻ tôi cũng tha mồi gãy lưng như ai. Rồi tôi tha được nhiều hơn ăn, y như anh bây giờ. Lúc ấy tôi mới ngộ ra một điều, thằng nào đem hết sức ra đổi lấy ăn thì cả đời làm tôi tớ cho miếng ăn. Còn thằng nào biết để cái mình có tự làm việc thay mình thì mới làm chủ thật. Cái mình có tự làm việc. Tôi ngơ ngác. Đúng, bác Kiến Đen về hai cái sâu. Nghe đây, đời làm ăn có 4 hạng. Hạng thứ nhất là kẻ làm thuê bán sức từng ngày, nghỉ là hết ăn. Hạng thứ hai là kẻ làm chủ một mình như anh hồi mới chèo đò, giỏi đấy, nhưng nghỉ chèo là hết thóc. Hạng thứ ba là kẻ dựng được cái guồng tự chạy như cái bến anh đang có, anh nghỉ 1 tháng nó vẫn đẻ thóc. Anh leo tới đây rồi, giỏi lắm. Bác ngừng nhìn thẳng vào tôi. Nhưng còn một hạng cao hơn nữa, hạng thứ tư là kẻ đem thóc đi gieo để cho thóc đẻ ra thóc. Không phải sức mình làm mà cổ mình làm. Nó làm cả khi mình ngủ. Đó là hạng cao nhất. Tôi đang đứng ở đấy. Và tôi nghĩ đã tới lúc anh bước lên. Cái câu ấy, các cháu ạ, nó như tiếng chuông gõ trong đầu tôi. Hạng thứ tư, để của làm việc thay mình. Bác dạy con với, tôi nói lòng nóng gian. Bác Kiến Đen dạy tôi cả mấy tuần liền. Tôi xin gói lại đây 3 cách gieo bác chỉ, và mấy điều cấm kỵ kẻo các cháu sau này có nắm thóc dư mà gieo bậy thì mất cả chì lẫn chài. Cách thứ nhất, gieo vốn cho lớp sau dựng bến mới. Khúc sông này tôi đã có bến cái. Nhưng dọc con sông còn bao nhiêu khúc xa chưa ai làm chỗ nào, cũng có kẻ sợ nước đứng ngóng bờ bên kia. Mà ở mấy khúc ấy lại có những chú cào cào non, gan dạ, chịu khó, y như tôi hồi trẻ chỉ thiếu mỗi vốn để dựng bến. Bác Kiến Đen bảo anh đem thóc dư góp cho tụi nó. Tụi nó bỏ sức ra chèo, ra dựng. Bến chạy có lãi thì chia anh một phần. Anh chẳng phải nhúng chân xuống nước mà thóc vẫn về. Tôi nghe mà reo trong bụng, vì cách này vừa cho thóc đẻ, lại vừa đúng cái điểm B của tôi, kéo lũ cào cào non ra khỏi mương, cho tụi nó một cái nghề, một con đường. Tiền của tôi vừa đẻ ra tiền, vừa đẻ ra điều tử tế. Bác gật, đấy mới là thóc khôn.
thóc vừa nảy mầm, vừa nảy phúc. Cách thứ hai, cho mượn thóc, lấy phần ngọn. Có những kẻ làm ăn đã chạy ngon như chị ong mật với vườn mật của chị, như bác Bọ Hung với bãi phân bón của bác đang cần thêm thóc để mở lớn mà chưa kịp gom. Tôi cho mượn, tới mùa họ trả gốc, kèm một phần ngọn. Nhưng bác Kín Đen nhấn mạnh, chỉ cho mượn kẻ nào anh đã thấy nó làm ăn đàng hoàng nhiều mùa, trả nợ sòng phẳng. Đừng ham phần ngọn cao mà cho kẻ lạ mượn nó ôm thóc chạy mất thì anh khóc ròng. Cách thứ ba, góp phần vào cơ ngơi tốt của kẻ khác. Ông Nhện Răng có cái mạng bắt mồi răng khắp lùm cây, ăn nên làm ra. Tôi góp thóc vào, thành ra cũng có một phần trong cái mạng ấy. Ông Răng, ông bắt, ông lo hết, còn tôi mỗi mùa hưởng một phần theo cái mình đã góp. Mình không cần biết răng mạng, bác Kín Đen cười, mình chỉ cần biết chọn đúng kẻ răng giỏi mà góp vào. Nghe thì sướng tai, nhưng bác Kín Đen gõ chân xuống đất, mặt nghiêm lại. Khoan đã, cào cào. Gieo thóc không phải vung tay ném bừa. Tôi dặn anh 3 điều, khắc cốt ghi tâm, kẻo bao nhiêu thóc cũng đổ sông đổ bể. Một, chỉ gieo xuống đất tốt. Bác vốc một nắm đất bùn đen nhánh trong lòng tay. Anh có biết vì sao nhà nông không gieo thóc xuống sỏi đá không? Vì gieo xuống đó thì thối hạt. Thóc của anh cũng vậy, chỉ gieo vào cái anh đã thấy chạy được, vào kẻ anh hiểu rõ, tin được. Đừng nghe ai vẽ ra mùa vàng ở cái ruộng anh chưa từng đặt chân. Cái gì anh không hiểu thì đừng gieo, nhớ chưa? Hay rải ra nhiều ruộng, đừng dồn cả vào một chỗ. Bác xòe cả 6 chân ra. Anh đừng đổ hết thóc vào một cái bến một kẻ mượn. Lỡ khúc sông ấy lũ về cuốn trôi, lỡ kẻ ấy sa cơ thì anh mất sạch. Rải ra, chỗ này một ít, chỗ kia một ít. Ruộng này mất mùa thì còn ruộng kia gánh bỏ hết trứng vào một cái tổ, sập tổ là vỡ sạch trứng. Tôi gật lia lịa cái này tôi thấm, vì hồi chia 6 cái lọ tôi đã học rồi. 3 con gà mái đẻ thì không được thịt. Bác hạ giọng, như dặn điều hệ trọng nhất. Cái phần thóc gốc anh đem gieo ấy là con gà mái đẻ trứng cho anh. Anh chỉ được ăn trứng, tức là phần lãi, phần ngọn nó sinh ra. Còn con gà mái phần vốn gốc thì giữ cho kỹ, đừng bao giờ thịt nó ăn. Thịt một bữa thì no, nhưng hết gà, hết trứng, hết cả mùa sau. Anh còn nhớ cái lọ đầu tư anh để dành mấy chương trước chứ? Phần ấy linh thiêng. Nó chỉ có lớn lên, không bao giờ bị ăn cột. Tôi ngồi nghe ghi từng chữ vào ruột. Rồi bác Kín Đen chỉ tay ra phía bờ ao xa, nơi mặt trời đang lặn đỏ ối, giọng trùng xuống. Mà cào cào này cũng đừng tham. Đời lắm kẻ vẽ ra cái mùa vàng gấp 10, gấp trăm, dù anh đổ hết thóc vào. Tôi nói thật, cái gì để lãi cao ngất mà nhanh quá, thì 9 phần 10 là cái bẫy. Dầu sổi như nấm sau mưa mọc nhanh, tàn nhanh, mà lắm khi là nấm độc. Thóc khôn là thóc đi chậm mà chắc, đẻ đều đặn mùa này qua mùa khác. Đừng để lòng tham dắt mũi anh xuống đất xấu. Thế là tôi bắt tay gieo. Tôi không gieo ảo một lần. Tôi gieo từ từ, dè dặt, như nhà nông thử đất. Tôi tìm tới 3 chú cào cào non ở 3 khúc sông xa, đứa nào tôi cũng ngồi với nó cả buổi, nghe nó nói, xem nó làm đo cái gan, cái thật của nó. Đứa nào tôi tin, tôi mới góp thóc cho dựng bến. Tôi cho chị ong mật mượn một phần, chị làm ăn mấy mùa tôi đã rõ. Tôi góp một ít vào mạng của ông Nhện Răng. Mỗi chỗ một phần, không dồn cả vào đâu. Phần thóc gốc con gà mái tôi khắc một cái dấu riêng, tự nhủ cấm động vào. Rồi tôi chào. Mấy mùa đầu, thật tình mà nói, có chỗ chầy chật. Một bến con ở khúc sông trên, chú cào cào non hăng quá, trèo ẩu, suýt lật, tôi phải lóc cóc lội lên chỉ thêm cho nó cách buộc bè, cách đọc con nước. Có một kẻ tôi chót cho mượn mà đâm lo, đêm nằm trằn trọc. Nhưng bác Kín Đen nói đúng, vì tôi đã giải ra nhiều ruộng, nên một chỗ trục trặc cũng chẳng làm tôi sứt mẻ bao nhiêu. Chỗ này hụt thì chỗ kia bù. Và rồi, từ từ như mạ bén rễ dưới ruộng, thóc bắt đầu chảy về. Bến con khúc sông trên qua cơn chầy chật thì chạy phăng phăng. Mỗi mùa chia tôi một phần, bến khúc sông dưới cũng đẻ. Chị ong mật trả gốc trả ngọn sòng phẳng, lại còn biếu thêm hũ mật. Mạng ông Nhện Răng năm ấy bội thu, phần của tôi cũng dày lên. Thóc từ 4 phương 8 hướng cứ rủ nhau chảy về hốc, mà tôi thì chẳng trèo một mái nào. Lạ lắm, các cháu ạ. Sáng tôi ngủ dậy, thò tay vào hốc, thấy thóc nhiều hơn hôm qua. Tôi có làm gì đâu. Tôi ngủ kia mà, vậy mà thóc vẫn đẻ.
Đúng như cụ Cóc nói, hạt thóc gieo xuống đất tốt thì nó tự nảy mầm, tự trổ bông, chẳng cần mình đứng đó mà giục. Cái cột mốc tôi sắp kể đây, tôi nhớ tới tận bây giờ. Một đêm trăng, tôi ngồi giữa cửa hàng, lôi hết ra đếm. Tôi đếm xem mỗi mùa thóc tự chảy về là bao nhiêu thóc lãi từ kẻ mượn, thóc chia từ mấy bến con, thóc phần từ cái mảng ông nhện. Đếm xong, tôi để riêng một bên. Rồi tôi đếm xem một năm tôi ăn tiêu hết bao nhiêu gạo ăn, chỗ ở, thuốc thang lúc trở trời, dằm thứ vặt vãnh cho cái thân già. Tôi đặt hai đống cạnh nhau, và tôi sững người. Đống thóc tự chảy về cao hơn hẳn đống tôi cần ăn tiêu cả năm. Tôi đếm lại lần nữa, rồi lần nữa. Không sai. Cái phần thóc đẻ ra mà tôi không phải nhúc nhích một cái chân nó đã nhiều hơn tất cả những gì tôi cần để sống. Nghĩa là gì? Các cháu có hiểu không? Nghĩa là kể từ đêm ấy, dù tôi không trèo thêm một chuyến nào, không dựng thêm một cái bến nào, không làm gì sất thì thóc vẫn cứ tự về, đủ nuôi tôi sống tới hết đời. Cái tôi có đã quay ra tự nuôi tôi. Tôi không còn phải đem sức ra đổi lấy miếng ăn nữa. Không bao giờ nữa. Tôi ngồi thử giữa đêm trăng, hai cái sâu run run. Hồi ở dưới mương, con cào cào đói, chỉ mơ một bữa no. Vậy mà giờ đây, tôi ngồi trên một cái đỉnh mà ngày xưa tôi không dám mơ tới, cái đỉnh mà của cải tự nuôi mình, thân mình hoàn toàn rảnh rang, muốn làm gì thì làm, không một sợi dây nào trói buộc. Đây chính là nấc thứ tư, các cháu ạ. Nấc cuối cùng về mặt của cải. Người đời gọi nó bằng cái tên đẹp đẽ, tự do thật sự. Là khi cái mình gieo đã lớn tới mức nó gánh hết cái mình cần, để mình không phải đổi đời mình lấy ăn nữa. Tôi lội xuống gốc chuối khoe cụ Cóc ngày sáng hôm sau. Cụ nghe xong, gật gù, cái đầu già run run. Giỏi, anh leo hết 4 nấc rồi đấy, cào cào con. Từ con cào cào chết đói dưới mương, lên tới kẻ mà của cải tự nuôi thân. Cả đời tôi ngồi gốc chuối này, dạy bao nhiêu kẻ, ít đứa leo được tới đây. Tôi sướng rơn. Tôi tưởng đó là cái kết. Tôi tưởng leo hết 4 nấc thì đời sẽ tròn đầy, sẽ mãn nguyện, sẽ chẳng còn gì để mong. Tôi đã lầm. Cái đêm ấy mới thật sự ám tôi. Lại một đêm trăng mấy mùa sau khi tôi chạm đỉnh. Thóc đầy ngập mọi hốc, bến cái chạy ngon. Mấy chục cái ruộng tôi gieo đều trổ bông, thóc tự chảy về rào rào. Tôi không phải lo một cái gì. Muốn ngủ thì ngủ, muốn rong chơi thì rong chơi. Tự do trọn vẹn, của cải trọn vẹn, cái mà cả một đời tôi quẫy đạp để giành lấy. Tôi ngồi giữa cửa hàng, nhìn thóc trong hốc cứ lặng lẽ đầy lên dưới ánh trăng đầy lên mà chẳng cần tôi. Và đột nhiên, từ đâu đó trong lồng ngực, cái cảm giác cũ kỹ ấy lại trồi lên. Cái cảm giác trống rỗng. Cái thứ y hệt hồi tôi còn là con cào cào quần quật suốt ngày, chăm chỉ đến gãy lưng mà trong lòng cứ rỗng tuếch, vì chẳng biết mình quần quật để đi tới đâu. Tôi tưởng leo lên đỉnh thì hết trống, hóa ra trên đỉnh còn trống hơn. Tôi nhìn đống thóc tự đầy ấy, lòng dội lên một câu hỏi mà tôi không sao gạt đi được. Cái câu hỏi to đến mức nó làm tôi rùng mình giữa đêm hè. Mình leo hết 4 nấc thang rồi. Mình có thóc ăn 3 đời không hết, có tự do muốn gì được nấy, có hết mọi thứ mình từng mơ, rồi để làm gì? Tất cả đống này, rốt cuộc, là để làm gì? Cái hốc thóc không trả lời tôi, vầng trăng cũng không. Chỉ có gió đồng thổi qua cửa hàng lành lạnh. Sáng hôm sau, tôi lại lóc cóc lội xuống gốc chuối. Lần này không phải để khoe, lần này tôi đi tìm cụ Cóc với một câu hỏi nặng trĩu trong lòng, câu hỏi mà tôi linh cảm sẽ mở ra một con đường còn lớn hơn cả 4 nấc thang tôi vừa leo xong. Nhưng đó là chuyện của đêm mai, các cháu ạ. Để ông kể tiếp. Sổ tay đường đời trang thứ 20. Bài học của chương: thóc để nằm chết trong hốc thì mọt ăn mốc gặm, chuột tha của cải không sinh sôi thì chỉ có hao đi. Nhưng cũng hạt thóc ấy đem gieo xuống đất tốt thì một hạt đẻ thành cả bông, cả mùa, mà mình chẳng phải nhúng chân. Khi cái mình gieo sinh ra đủ nuôi cái mình cần, thì mình không phải đổi sức lấy ăn nữa, đó là tự do thật. Chiến lược: làm nhà đầu tư để tiền tự đẻ tiền, đạt thu nhập thụ động lớn hơn chi phí sống. Học kỹ ở khóa DTSGC, Eagle Cam. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Đừng để tiền nằm chết một chỗ, đem phần tích lũy đi gieo đầu tư,
thay vì giữ yên cho nó mất giá. 2. Chỉ gieo vào cái mình hiểu rõ và đã thấy sinh lời, không gieo xuống đất lạ, không nghe lời vẽ vời. 3. Rải ra nhiều chỗ, đừng dồn hết một nơi, bỏ hết trứng vào một giỏ, sập giỏ là vỡ sạch. 4. Ưu tiên cái tạo ra dòng tiền đều đặn hơn là cái hứa hẹn trúng đậm một lần. Cảnh giác dầu sổi, lãi cao ngất mà nhanh thường là bẫy. 5. Giữ vốn gốc cho sinh sôi mãi, con gà mái đẻ thì không thịt, chỉ ăn trứng lãi, đừng ăn gà vốn. 6. Tính xem cần bao nhiêu ruộng đã gieo để thu nhập thụ động, phủ hết chi phí sống, đó là con số tự do của mình. Tiền khôn nhất là tiền vừa đẻ ra tiền, vừa làm ra điều có ý nghĩa. Đo lường để biết đang đi đúng. Thu nhập thụ động, tiền tự về khi mình không làm, so với chi phí sống chạm tự do khi nó chi phí sống. Tỷ lệ tài sản đang gieo sinh lời, so với phần đang nằm chết một chỗ. Bác Kín Đen dặn, kẻ đổi sức lấy ăn thì làm tôi tớ cho miếng ăn cả đời, kẻ biết để của tự làm việc thay mình mới là chủ thật. Nhưng nhớ chỉ gieo xuống đất tốt, rải ra nhiều ruộng và con gà mái đẻ thì đừng bao giờ thịt. Hết chương 20 sang chương 21, cái lọ thứ 6, cho đi, chương 21. Cái lọ thứ 6, cho đi. Tôi đã già rồi. Cái râu tôi giờ bạc trắng, cong xuống như hai sợi cỏ may phơi nắng cả mùa. Đôi chân từng nhảy qua những con mương rộng nhất khúc sông này, nay đã chậm, đặt xuống đâu là nghe đất kêu lạo xạo dưới khớp. Nhưng mắt tôi còn tỏ, lòng tôi còn nhớ, và đêm nay cái đêm tôi sắp kể đây, tôi nhớ rõ hơn bất cứ đêm nào trong đời. Bến của tôi, giờ lớn nhất khúc sông Cây Gạo. Bè xếp thành hàng, đội chèo tới mấy chục con, chú gãy râu làm bến trưởng đâu ra đấy, thóc cứ thế tự về đầy kho mà tôi chẳng phải nhấc chân. Người ta gọi tôi là ông nhảy dầu nhất khúc sông. Bác Sên bác Cua ghé bến, thấy tôi là cúi đầu chào kính cẩn. Tôi có hết thật. 4 nấc thang tôi đã leo trọn, từ cái thằng cào cào non suýt chết đuối dưới mương, tới ông chủ bến mà thóc tự về đủ nuôi tới hết đời. Vậy mà đêm ấy, ngồi một mình trên cái lá sen to nhất bến, nhìn trăng rớt xuống mặt nước, tôi thấy lòng mình trống hoác. Trống như cái kho rỗng. Lạ chưa, kho thóc thì đầy mà lòng thì rỗng. Tôi có tất cả những thứ ngày trẻ tôi mơ, ăn không hết, tiêu không cạn, ngủ không lo. Sáng ra chẳng việc gì phải làm, chiều xuống chẳng ai dám trách. Thế mà cái cảm giác cứ dâng lên trong ngực, đắng như nhựa chuối non, leo hết 4 nấc thang, có hết mọi thứ trên đời, rồi để làm gì? Của đầy mà đời nhạt. Các cháu ạ, sau này nếu có ngày các cháu giàu, các cháu sẽ hiểu nỗi sợ ấy. Nó không gào thét, nó chỉ lặng lẽ gặm người nghèo sợ đói. Người giàu sợ cái trống rỗng này, và nó còn đáng sợ hơn cái đói nhiều lần, vì cái đói thì có thuốc chữa, còn cái trống thì tiền nhiều mấy cũng không lấp nổi. Đêm ấy tôi không ngủ. Tôi lục lọi, không phải lục kho lục trong ký ức. Tôi bò xuống cái hốc đất dưới gốc gạo, nơi từ thuở thanh niên tôi cất những thứ chẳng đáng tiền nhưng tôi không nỡ vứt. Mấy cọng rơm cũ, cái vỏ ốc đầu tiên tôi nhặt được, và dưới cùng, phủ một lớp bụi dày, là một tấm đất sét đã nung khô nứt nẻ. Tôi lau nó bằng cái chân run run, và tim tôi đập mạnh. Đó là tấm bản đồ cuộc đời tôi khắc hồi còn trẻ măng, cái hồi tôi mới gặp cụ cóc, cái hồi tôi ngồi trên đỉnh gò mà vạch ra đường đời mình bằng một cái gai bưởi. Trên ấy còn nguyên những nét tôi nguệch ngoạc. Điểm A, cái mương. 4 nấc thang vẽ thành cái bậc thang đi lên. Và trên cùng điểm, tôi đã khắc gì ở điểm? Tôi ghé mắt sát vào. Nét chữ con trẻ, vụng về, nhưng rõ mồn một. Tôi đã khắc một con cào cào non đang chới với dưới nước, và một cái chân vươn xuống kéo nó lên. Bên cạnh, tôi khắc mấy chữ mà giờ đọc lại, nước mắt tôi tự nhiên ứa ra. Kéo những đứa như mình ngày xưa lên khỏi mương. Trời ơi, tôi đã quên. Cả một đời leo thang, đếm thóc, mở bến, gieo vốn tôi đã quên mất tôi leo lên để làm gì. Cái thằng cào cào non ngày ấy biết rõ lẽ sống của nó hơn cái ông già giàu có là tôi bây giờ. Nó biết nó muốn cứu người. Còn tôi mãi làm giàu tới mức quên bén cái đích thật sự. Tôi đã leo trọn cái thang, nhưng leo xong rồi đứng chơ vơ trên đỉnh, chẳng biết bước tiếp về đâu vì tôi đã đánh rơi cái bến mình định cập vào ngay từ lúc mới rời chân. Hèn chi mà trống rỗng.
Cái bè đầy ắp của cải, nhưng nó trôi vô định vì tôi đã quên mất nó phải cập vào bến nào. Sáng hôm sau, tôi tìm đến cụ Cóc. Cụ giờ già lắm rồi, già hơn cả cái gò chúi cụ ngồi. Da cụ nhăn nheo như vỏ cây, ngồi im lìm dưới tàu lá như một hòn đá biết thở. Nhưng đôi mắt ấy vẫn trong veo, vẫn minh mẫn tới mức tôi cứ thấy như cụ nhìn thấu cả ruột gan mình. Thưa cụ, tôi đặt tấm đất sét xuống trước mặt cụ, giọng tôi run, con có hết rồi. Mà con thấy con chẳng có gì cả. Con trống rỗng, cụ ạ. Con không hiểu nổi mình. Cụ Cóc nhìn tấm đất sét hồi lâu, rồi cụ ngẩng lên, hỏi tôi một câu mà tôi không ngờ. Cái lọ thứ 6 của con, dạo này thế nào rồi? Tôi sững người. 6 cái lọ. Các cháu còn nhớ không, cái thuở tôi nghèo rớt mồng tơi, cụ dạy tôi chia mỗi hạt thóc kiếm được vào 6 cái lọ. Lọ ăn tiêu, lọ để dành, lọ đầu tư cho cái nghề, lọ học hành, lọ hưởng thụ, và cái lọ thứ 6 lọ cho đi. Hồi ấy, tôi nghèo đến nỗi mỗi lọ chỉ bỏ được 1-2 hạt, mà cái lọ cho đi tôi vẫn bỏ đều, vì cụ bảo cái lọ này quan trọng ngang cái lọ đầu tư đấy con. Đừng có coi thường. Tôi cúi đầu, phải thú thật với cụ thôi. Thưa cụ, con bỏ bê nó lâu rồi. Con mải lo mấy cái lọ kia. Lọ cho đi của con, cạn từ đời nào con cũng chẳng nhớ. Cụ Cóc gật gù, chẳng trách một câu. Cụ chỉ nói, chậm rãi như nhả từng hạt. Con biết vì sao ta bắt con bỏ thóc vào lọ cho đi ngay từ hồi con nghèo nhất không? Không phải đợi con dư rồi mới cho, mà cho để con thấy mình có dư. Cụ ngừng nhìn ra mặt sông. Cái thằng nghèo mà dám cho đi 1 hạt là cái thằng trong bụng nó tin rằng nó đủ. Còn cái thằng giàu nứt đố đổ vách mà không dám cho là cái thằng trong bụng nó vẫn nghĩ mình thiếu. Của cải đong bằng kho, con ạ. Nhưng sự giàu có thì đong bằng cái lọ thứ 6. Con đầy kho mà cạn lọ thì con vẫn là thằng nghèo, nghèo trong lòng. Trống rỗng là phải. Tôi ngồi lặng. Từng chữ của cụ rơi vào cái chỗ trống trong ngực tôi, đúng cái chỗ mấy đêm nay đau âm ỉ. Cụ ơi, tôi hỏi, nhưng con cho đi thì con được gì? Con đã có hết rồi mà. Cụ Cóc cười. Cái cười của cụ giờ móm mém, nhưng ấm. Con hỏi hay đấy. Để ta hỏi lại con. Cái ngày con suýt chết đuối dưới mương kia, cụ chỉ cái chân gầy guộc về phía khúc mương cây gạo, ai kéo con lên? Là cụ. Ta kéo con lên. Lúc ấy ta được cái gì? Tôi ngẩn ra. Cụ chẳng được gì cả. Còn lúc ấy là cái thằng cào cào nhãi nhép, ướt như chuột, chẳng có gì để trả cụ. Đúng, ta chẳng được hạt thóc nào. Nhưng con nhìn ta bây giờ đi. Cụ giang 2 cái chân già run rẩy ra, chỉ khắp cái gò. Cái thằng nhãi nhép ta kéo lên ngày ấy, giờ thành ông chủ bến lớn nhất khúc sông. Và nó đang ngồi đây, lo lắng cho cái lòng trống rỗng của ta à không, của nó. Con thấy không? Cái ta cho đi ngày ấy, 60 mùa nước sau, nó quay về ngồi cạnh ta đây này. Người cho đi mới là người chiến thắng, con ạ. Không phải kẻ thắng thì mới cho, mà kẻ cho mới là kẻ thắng. Cho trước đã, đừng đứng đó, tính xem mình được lại bao nhiêu. Cứ cho cái giá trị của mình đi trước, rồi nó tự quay về, mà quay về gấp bội. Kẻ cho mới là kẻ thắng. Cái lẽ ấy tôi đã từng nghe chị ong mật dạy tôi từ cái thuở tôi mới mon men học nghề, cho mật ngọt trước, rồi đàn ong cứ thế tìm về. Nhưng hồi ấy tôi hiểu nó nhỏ, hiểu nó cỡ một bình mật. Giờ ngồi trước cụ Cóc, tôi mới hiểu nó cỡ cả một cuộc đời. Con này, cụ Cóc vỗ vỗ cái chân tôi, một cái cơ ngơi cho ra hồn, nó phải đứng được trên 3 cái chân. Con nghe cho kỹ. Chân thứ nhất là tiền bạc, phải có cái ăn cái để, thiếu nó thì cơ ngơi chết đói sập ngay. Chân thứ hai là niềm vui cho chính con và cho cái đám chèo theo con, thiếu nó thì dù có tiền con cũng bỏ cuộc giữa chừng vì chán. Và chân thứ ba, cụ nhìn thẳng vào mắt tôi, là ý nghĩa, là cái con để lại cho người khác, cho đời. Thiếu cái chân thứ ba này thì, con ạ, dù con giàu nứt vách, con vẫn cứ trống rỗng như cái đêm qua của con vậy. Cụ thở ra một hơi dài. Bao nhiêu năm nay, con chỉ chăm chăm cái chân thứ nhất, còn đứng trên một cái chân, bảo sao con không trông chênh. Tôi ngồi đó, mà thấy như có ai vừa thắp một ngọn đèn
trong cái kho tối của lòng mình. Tôi về, và lần đầu tiên sau bao nhiêu mùa, tôi biết mình phải làm gì. Tôi dốc kho, không phải dốc để cho người ta hạt thóc cho thóc thì ăn vài bữa lại hết. Tôi dốc để làm đúng cái điều tôi đã khắc trên tấm đất sét ngày xưa, kéo những đứa như tôi ngày bé lên khỏi mương. Tôi mở một cái trường dạy qua nước. Các cháu ạ, khúc sông này đời nào cũng có những chú cào cào non. Chúng nó sinh ra bên bờ bên này, mà thóc, mà cơ hội, mà cả cuộc đời lại nằm ở bờ bên kia. Ở giữa là dòng nước. Và năm nào cũng vậy, năm nào tôi cũng nghe tin có đứa chết đuối khi liều mình lội qua y như tôi ngày bé, y như cái thằng tôi suýt bỏ mạng dưới mương cây gạo nếu không có cụ cóc. Tôi không chịu được nữa. Tôi tặng bè. Đứa nào nghèo, không có lấy một cọng lá làm bè, tôi cho. Tôi truyền cái cẩm nang qua sông, tôi đúc kết cả đời chỗ nào nước xoáy, giờ nào nước êm, cách buộc lá sao cho chắc, cách chèo sao cho không lật. Nhưng tôi không dừng ở chỗ dạy chúng qua một con sông. Tôi dạy chúng cả con đường tôi đã đi, cái kỷ luật bỏ thóc vào lọ mỗi ngày, cái nghề phải học cho tinh, cái hệ thống để thóc tự về mà không phải còng lưng mãi, và cả cái lẽ phải có một điểm B, một cái đích vượt khỏi bản thân, thì leo thang mới không bị trống rỗng như tôi. Tôi không dạy chúng để chúng giàu, tôi dạy chúng để mỗi đứa, sau này, lại trở thành một người đưa đò. Và chúng nó làm thật. Mấy mùa nước trôi qua, những đứa học trò đầu tiên của tôi tỏa đi khắp các khúc sông. Đứa về bến Cỏ Lác, đứa lên ngã ba Lục Bình, đứa xuống tận vùng nước Lợ cuối nguồn. Mỗi đứa dựng một bến nhỏ, mỗi đứa lại dạy thêm một lũ cào cào non khác. Cái khúc sông từng mỗi năm cướp đi mấy mạng cào cào non, giờ chỗ nào cũng có người đưa đò. Tôi đã không kéo một đứa, tôi đã đào tạo cả một thế hệ những người đi kéo. Cái kho thóc của tôi vơi đi, nhưng cái lòng tôi lần đầu tiên trong đời tôi thấy nó bắt đầu đầy lên. Rồi tới cái buổi chiều ấy. Cái buổi chiều mà giờ tôi đã già lắm rồi vẫn còn nhớ rõ từng sợi nắng. Tôi đi dọc bờ, ngang qua khúc mương cây gạo, cái khúc mương năm xưa suýt chôn tôi. Tôi hay ra đó ngồi, để nhớ, để biết ơn. Nắng chiều vàng như mật rót xuống mặt nước. Bỗng tôi nghe một tiếng quẫy, yếu ớt, tuyệt vọng. Tôi nhìn xuống. Một chú cào cào non bé tí, đang chới với giữa dòng mương, hai cái chân đập loạn xạ, cái đầu chìm xuống rồi lại ngoi lên, miệng há ra đớp không khí. Nước cứ kéo nó xuống, y hệt tôi ngày bé, y hệt cái cảnh đã mở ra cả cuộc đời tôi ở chương đầu tiên, cái thằng cào cào non nhảy liều qua mương, rồi rơi tõm xuống, rồi tưởng mình chết. Ngày ấy, cú nhảy của tôi là cú nhảy để cứu chính mình và nó suýt giết tôi. Còn bây giờ, đứng trên bờ, già nua, chân yếu, tôi biết nếu tôi nhảy xuống, cái thân già này chưa chắc đã ngoi lên nổi. Tôi không chần chừ một khắc nào. Tôi nhảy. Con cào cào già là tôi, lấy hết chút sức tàn còn lại trong đôi chân đã chở cả một đời, nhảy xuống dòng nước. Đó là cú nhảy chậm nhất đời tôi. Nhưng các cháu ơi, đó là cú nhảy đẹp nhất, ý nghĩa nhất mà tôi từng nhảy. Cả đời tôi nhảy qua bao con mương để làm giàu cho mình. Cú nhảy này, tôi nhảy xuống mương để cứu một kẻ khác. Nước lạnh ôm lấy tôi quờ được cái thân bé bỏng đang chìm, ghi nó vào ngực, rồi dồn hết hơi tàn đạp về phía bờ. Hai ông cháu sặc sụa bò lên cỏ. Tôi nằm thở dốc, tim đập như trống làng, mà nước mắt cứ chảy ra, hòa với nước mương mặn chát trên mặt. Cái chú cào cào non nằm bên cạnh tôi, run cầm cập, ngước đôi mắt ướt nhèm nhìn tôi, đôi mắt sợ hãi mà biết ơn, đôi mắt y hệt đôi mắt tôi ngày xưa nhìn cụ cóc. Và ngay khoảnh khắc ấy, nằm trên cỏ ướt bên cái khúc mương đã mở đầu đời mình, tôi vỡ òa hiểu ra tất cả. Cả cái hành trình, cả 4 nấc thang, cả những đêm thức trắng học nghề, những mùa nhịn miệng bỏ thóc vào lọ, những lần ngã đau điếng rồi lại bò dậy, cái bến lớn, cái kho đầy, cái tự do mà thóc tự về. Tất cả, rốt cuộc, là để làm gì? Là để có đủ sức mà nhảy xuống cái buổi chiều này. Là để cái thân già này còn đủ khỏe, cái đầu này còn đủ khôn, cái lòng này còn đủ đầy, mà kéo một kẻ khác lên khỏi cái mương tôi từng rơi xuống. Hóa ra tôi không leo 4 nấc thang để đứng trên đỉnh. Tôi leo 4 nấc thang để cúi xuống.
Cái đỉnh cao nhất của cả cuộc đời làm giàu không phải là lúc tôi đứng thẳng nhất trên kho thóc của mình, mà là lúc tôi cúi thấp nhất, chìa cái chân già xuống dòng nước, kéo một sinh linh bé bỏng lên. Vòng tròn đã khép. Cái thằng cào cào non được cụ cóc kéo lên năm xưa, 60 mùa nước sau, đã thành ông già kéo một cào cào non khác lên. Và cái chú non ấy, rồi sẽ lớn, rồi sẽ lại kéo một đứa khác. Cứ thế, dòng mương vẫn chảy, nhưng từ nay nó không còn cướp người nữa, nó được canh giữ bởi một chuỗi những bàn chân biết chìa xuống. Chiều ấy tôi dắt chú cào cào non về. Lòng tôi đầy tràn, các cháu ạ, đầy tới mức cái chỗ trống rỗng từng gặm tôi mấy đêm trắng giờ chẳng còn lấy một khe hở. Tôi đã hiểu rồi, cái trống rỗng ấy không phải vì tôi thiếu của mà vì tôi thừa của mà chưa biết cho. Tôi ghé qua gò chúi kể cho cụ cóc nghe. Cụ ngồi đó, già nua, run rẩy, nghe tôi kể từ đầu chí cuối. Và khi tôi kể tới cái khúc tôi nhảy xuống mương, cụ cóc cái ông thầy đã 60 mùa nước của tôi chỉ mỉm cười. Một nụ cười mãn nguyện, sâu thẳm, như nụ cười của người đã gieo một hạt từ rất lâu rồi, và hôm nay được nhìn thấy nó thành cây, ra trái, rồi tự gieo tiếp những hạt mới. Giờ thì con đứng được trên cả ba cái chân rồi, cụ nói khẽ. Con giàu thật rồi đấy, con ạ giàu hẳn hoi. Tôi không nói gì. Tôi chỉ ngồi xuống cạnh cụ, hai thầy trò già nhìn ra dòng sông đang nhuộm đỏ ánh hoàng hôn, nghe gió lùa qua tàu lá chuối. Lòng tôi yên một cái yên mà cả đời làm giàu tôi chưa từng có được. Nhưng ngồi đó nhìn dòng sông, tôi chợt nhớ tới một kẻ. Gã ve sầu. Cái gã năm xưa từng cười nhạo tôi khi tôi è cổ học nghề, bỏ thóc vào lọ, dựng bè dựng bến. Gã bảo tôi ngu. Gã chọn con đường ngược hẳn với tôi, cứ hát, cứ chơi, cứ tiêu, cứ vay, mặc kệ ngày mai. Sống là phải hưởng, gã nói thế. Bao nhiêu mùa rồi tôi không gặp gã. Tôi ngẩng lên nhìn trời. Gió đã bắt đầu se lạnh. Mấy chiếc lá vàng đầu tiên đã rụng. Mùa đông đang tới rất gần. Và tự nhiên, trong cái lòng đang đầy tràn của tôi, một câu hỏi khẽ dấy lên, gần như một nỗi lo. Cái gã vẹt sầu ấy giữa mùa đông đang tới này giờ ra sao rồi? Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 21. Bài học của chương, leo hết 4 nấc thang, có đủ tiền bạc và tự do mà lòng vẫn trống rỗng ấy là vì ta đã quên mất leo lên để làm gì. Của cải đong bằng kho, nhưng sự giàu có thật đong bằng cái lọ thứ 6, cái lọ cho đi. Người đầy kho mà cạn lọ vẫn là người nghèo trong lòng. Cho đi không phải đợi đến lúc dư mới cho, mà cho để thấy mình có dư, và cái ta cho đi, đặc biệt khi cho đúng cái lẽ sống của đời mình, sẽ quay về gấp bội. Người cho đi mới là người chiến thắng. Chiến lược, cho đi và sống trọn điểm bê đong, cơ ngơi bằng cả ba thước, tiền niềm vui ý nghĩa. Một cơ ngơi đứng vững phải đứng trên ba cái chân, tiền bạc, thiếu thì chết đói, sập ngay, niềm vui cho mình và cho đội, thiếu thì chán bỏ cuộc giữa chừng, ý nghĩa cho người khác và cho đời, thiếu thì trống rỗng dù giàu nứt vách. Chỉ chăm một chân thì cả đời trông chênh. Điểm B lớn, cái lẽ sống vượt khỏi bản thân. Tôi sinh ra để phục vụ ai mới là cái bến mà mọi của cải, mọi tự do chỉ là con bè đưa ta cập vào. Học kỹ ở khóa DTSGC, Eagle Cam LTVM, lập trình vận mệnh. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Duy trì lọ cho đi đều đặn từ hôm nay, đừng đợi giàu mới cho cả lúc còn ít, để rèn cái cảm giác mình có dư. 2. Cho đi giá trị trước trong chính cái nghề của mình, dạy lại, dắt lại, mở đường cho người đi sau, đừng đứng tính xem mình được lại bao nhiêu. 3. Viết lại và treo lên trước mặt cái điểm B của đời mình làm giàu để phục vụ AI, rồi dành tiền bạc, thời gian và sức lực mà làm cho đúng nó. 4. Đong cơ ngơi bằng cả ba thước, đừng chỉ đếm thóc trong kho. To lường để biết đang đi đúng. Có một lọ cho đi thật sự, duy trì bỏ vào đều đặn, không tháng nào bỏ trống. Trả lời được rành rọt 2 câu, mình sinh ra để phục vụ ai và mình để lại gì cho đời. Mỗi quý ngồi xuống tự chấm cả 3 mục tiêu tài chính, niềm vui, ý nghĩa và tuyệt đối không để cái nào tụt về số 0. Cụ cóc dặn, của cải đong bằng kho, nhưng giàu có đong bằng cái lọ thứ 6. Con leo 4 nấc thang không phải để đứng trên đỉnh mà ưỡn ngực, con leo để đủ sức cúi xuống,
chìa chân kéo một đứa khác lên khỏi cái mương con từng rơi. Kẻ cho đi mới là kẻ thắng, và cái ngày con kéo được một sinh linh lên, con mới thật sự giàu. Hết chương 21, sang chương 22, mùa đông của gã ve sầu, chương 22. Mùa đông của gã ve sầu. Mùa đông năm ấy, gió bấc về sớm. Tôi nhớ rõ vì cái rét nó cứ thấm qua kẽ cánh, len vào tận trong xương mà xương cào cào già thì mỏng như lá lúa khô. Sáng ra sương muối phủ trắng cả triền đê, cỏ úa vàng rồi cháy xém ở ngọn, đồng đất nứt nẻ chân chim. Cả cánh đồng chỉ còn một màu nâu xác, gió thổi qua nghe ràn rạt như ai đang vò một nắm dạ khô. Vậy mà trong cơ ngơi của tôi thì ấm. Tôi ngồi đây, trên cái phản gỗ kê sát vách, nhìn ra bến của tôi vẫn chạy mấy chú cào cào trẻ tôi thuê đã quen việc, sáng ra tự mở cửa, tự xếp hàng, tự thu thóc, chiều tối tự khóa kho, chẳng cần tôi ngó tới. Cái kho phía sau đầy ự, thóc xếp thành từng vựa, đủ ăn qua 3-4 mùa đông như thế này mà chẳng suy xuyển. Bên kia, sân, lớp học buổi sáng đã rộn ràng tiếng lũ trẻ ea chúng từ tận mấy con mương xa lặn lội tới, có đứa bơi qua cả khúc nước rộng để học cái nghề chèo, học cái lối bắc bè qua dòng. Trường dạy qua nước của tôi giờ đông như hội. Tôi đã già lắm rồi, nhưng tôi ấm, tôi no, và tôi vui. Cái đận cuối đời mà có đủ 3 thứ ấy thì người ta gọi là gì nhỉ? Chắc là cái phúc. Mà cái phúc ấy chẳng từ trên trời rơi xuống. Nó là từng nấc thang tôi đã trèo, từng hạt thóc tôi đã cất, từng đứa học trò tôi đã dạy, gom góp suốt một đời mà thành. Ngồi trong cái ấm ấy, tôi lại nghĩ tới những kẻ đang ở ngoài kia, trong cái sét. Nghĩ tới gã ve sầu. Phải nói cho công bằng thuở trẻ, gã ve sầu là kẻ mà cả cánh đồng phải ngước nhìn. Gã đẹp mã, cái thân hình bóng nhẫy, đôi cánh trong suốt lóng lánh như có ai dát một lớp the mỏng. Mà giọng gã thì trời ơi, giọng gã hát mới ngọt làm sao. Mỗi độ hè sang, gã đậu trên ngọn xoan đầu làng, cất giọng lên là cả vùng lặng đi mà nghe. Cào cào, châu chấu, bọ ngựa, ve ve, kéo nhau tới chật cả tán cây. Người ta ném thóc lên, ném hạt lên, có kẻ còn dâng cả những hạt kê thơm nhất. Một mùa hè gã hát, gã thu về bộn lắm bộn hơn, tôi trèo trống cả mùa ngoài bến. Hồi đó gã hay ghé chỗ tôi, gã đậu vắt vẻo trên thành kho, nhìn tôi è cổ vác thóc mà cười khẩy. Nhảy ơi là nhảy, gã nói, cái giọng vẫn ngọt như rót mật, mày dại lắm. Cứ cặm cụi như con trâu già. Kiếm được thì hưởng đi chứ, dành làm cái gì mai kia chết có mang theo được đâu. Tôi cười lau mồ hôi, thì tôi cất để dành mùa đông bác ạ. Mùa đông, gã bật cười khanh khách, cái cười nghe vang cả một góc trời. Lo xa thế. Tao đây này, một mùa hát bằng mày cả năm cày cuốc. Cần gì leo với trèo cho khổ cái thân. Nhảy một phát là giàu, mày hiểu không? Một phát. Cái câu nhảy một phát là giàu ấy, gã nói với tôi không biết bao nhiêu lần. Mà nói thật, có những đêm nằm nghe gã hát, nhìn thóc người ta đổ về chỗ gã như nước, tôi cũng động lòng. Tôi cũng từng là đứa mê nhảy. Cái máu cào cào trong tôi, hễ thấy đường tắt là chân lại ngứa ngáy, muốn phóng một cú cho nhanh. Suýt nữa thì tôi nghe gã suýt nữa. May mà có cụ Cóc. Tôi còn nhớ cái buổi tôi ngồi bên gốc chuối, lòng dạ ngổn ngang, đem chuyện gã ve sầu ra kể. Cụ Cóc hồi ấy, cụ đã già rồi, già cứ như vỏ cây mục, nhưng đôi mắt thì vẫn trong. Cụ nghe xong, chậm rãi nói một câu mà tôi nhớ tới tận bây giờ. Cái thằng kiếm tiền bằng một mùa, nó sống bằng một mùa. Cái thằng kiếm tiền bằng cả đời, nó sống được cả đời. Con muốn sống mấy mùa thì con tự chọn lấy. Tôi chọn cả đời, và tôi trèo. Năm tháng trôi như nước dưới chân cầu. Tôi trèo từng nấc. Nấc thứ nhất tôi học cái nếp. Dậy sớm ngủ điều độ, mỗi sáng làm việc của mình cho xong rồi mới chơi. Tôi chia thóc kiếm được vào 6 cái lọ sành, như cụ Cóc dạy, lọ ăn tiêu, lọ để dành, lọ học hành, lọ vui chơi, lọ cho đi, lọ làm vốn lớn. Tháng nào cũng chia, dù kiếm được nhiều hay ít. Nấc thứ hai, tôi học cho thật giỏi một cái nghề bắc bè qua nước, học đến mức không ai trong vùng làm hơn được tôi. Nấc thứ ba tôi không bán sức mình nữa, tôi dựng cái bến, thuê cào cào trẻ làm thay, dựng cái hệ thống tự nó chạy. Nấc thứ tư, tôi đem cái mình biết dạy lại cho người mở trường, để cái nghề ấy không chết theo tôi mà sống tiếp trong đám học trò. 4 nấc.
Không nấc nào tôi nhảy cóc được. Mỗi nấc tôi đứng vững rồi mới bước lên nấc trên. Có những mùa chậm đến phát sốt ruột, có những lúc tôi thèm được nhảy một phát như gã ve sầu nói. Nhưng tôi nhớ lời cụ cóc, tôi cắn răng trèo. Còn gã ve sầu thì cứ hắt. Hè này qua hè khác, gã vẫn đậu trên ngọn xoan, vẫn cất cái giọng vàng ấy lên, vẫn thu thóc về như nước. Nhưng gã thu bao nhiêu, gã tiêu hết bấy nhiêu. Mùa hè gã ăn những hạt kê thơm nhất, gã uống những giọt sương ngọt nhất, gã sắm sửa, gã hội hè, gã đãi đằng cả đám hâm mộ. Gã không có cái lọ nào hết, gã không cất một hạt thóc nào cho mùa sau. Gã chẳng học thêm cái nghề gì ngoài hát. Gã chẳng dựng cái gì để nó chạy thay mình. Gã chỉ có một thứ vốn duy nhất là cái giọng. Mà cái giọng, than ôi nó cũng già theo gã. Tôi nghe tin gã ve sầu sa sút từ mấy mùa trước. Người ta kể, dạo này hè tới mà gã hát chẳng còn ai nghe. Cái giọng vàng ngày xưa giờ khản đặc, the thé, đứt quãng, nghe như tiếng cọt kẹt của cánh cửa kho lâu ngày không tra dầu. Lũ trẻ trong làng giờ mê những giọng ca mới, trẻ trung hơn, ngọt hơn. Chẳng còn ai ném thóc lên ngọn xoan cho gã nữa. Gã hát cho gió nghe, rồi gió cũng bỏ gã mà đi. Mùa hè vừa rồi là mùa hè cuối cùng, gã còn gắng gượng. Gã hát đến rạc cả người mà thu chẳng được là bao. Rồi hè qua, thu tàn đông tới. Và gã kẻ một thời cả cánh đồng ngước nhìn giờ trắng tay. Một buổi chiều gió bấc, tôi đang ngồi bên phản thì thằng nhỏ giúp việc chạy vào mặt tái mét. Ông ơi, ngoài bờ dậu có con ve sầu già, nó co ro xin ăn. Còn cho nó nắm thóc rồi mà nó ăn ngấu nghiến, ăn xong lại run. Trông tội lắm ông ạ. Tôi đặt chén trà xuống. Trong lòng có cái gì đó nhói lên. Tôi chống gậy, lần ra bờ dậu. Và tôi thấy gã. Trời ơi, gã ve sầu của một thời. Gã nằm co quắp dưới gốc dậu, nép vào chỗ khuất gió. Cái thân bóng nhẫy ngày xưa giờ gầy tong teo lộ cả những đốt xương. Đôi cánh trong suốt lóng lánh, cái đôi cánh từng làm bao kẻ mê mẩn giờ rách bươm, xác xơ, một bên gãy gập lủng lẳng. Gã run lập cập trong cái sét. Thấy tôi, gã ngẩng lên, đôi mắt đục lờ. Phải một lúc lâu gã mới nhận ra. Nhảy đấy à? Giọng gã khào khào đứt từng tiếng, mày vẫn còn sống à mà trông mày no đủ thế. Tôi ngồi xuống bên gã. Tôi không nói gì. Biết nói gì bây giờ? Gã cười, cái cười méo sạch, đắng nghét. Mày thấy chưa, tao đã bảo đời chẳng biết đâu mà lần. Tao hát hay nhất cánh đồng này, tao từng giàu nhất cái làng này, mà giờ, gã ho sù sụ. Giờ tao chẳng còn cái gì, một hạt thóc cũng không. Cái giọng thì hỏng rồi. Tao chẳng biết làm gì khác ngoài hát, mà hát thì chẳng ai thèm nghe nữa. Tôi nghe gã nói, mà lòng cứ trùng xuống. Các cháu có biết, trong cái khoảnh khắc ấy, tôi không hề thấy hả hê một mảy may cũng không. Tôi đã từng nghĩ cái thằng cha này, ngày xưa nó cười nhạo mình bao nhiêu, gọi mình là trâu già, là đứa dại. Nếu là cái thằng nhảy non choẹt ngày xưa, có khi tôi đã vinh mặt lên mà nói, đấy, bác thấy chưa, ai mới là đứa dại. Nhưng tôi già rồi, tôi đã trèo qua đủ 4 nấc thang. Mà cái nấc thang cuối cùng, cái nấc mà cụ cóc dạy tôi nó dạy người ta biết cho đi. Người trèo tới nấc ấy rồi thì trong lòng chẳng còn chỗ cho sự hả hê, chỉ còn lại lòng thương. Tôi nhìn gã và tôi thấy lại chính tôi. Cái thằng nhảy thuở non choẹt, mê nhảy, ham vui, suýt nữa thì nghe lời gã mà bỏ cuộc leo trèo. Nếu ngày ấy không có cụ cóc kéo lại, thì kẻ đang co ro dưới gốc dậu này, biết đâu lại chẳng phải là tôi. Chúng tôi, gã và tôi, hồi trẻ có khác gì nhau đâu. Cùng một cái máu ham nhanh ham sướng. Chỉ là tôi gặp được người chỉ đường, còn gã thì không. Tôi định bụng sai thằng nhỏ giúp cho gã một đấu thóc đầy. Một đấu thóc, gã ăn no được mấy ngày. Nhưng rồi tôi khựng lại. Mấy ngày, rồi sao nữa? Ăn hết đấu thóc ấy, gã lại đói. Tôi lại cho rồi lại hết. Cho đến lúc tôi chết đi, hoặc gã chết đi. Cho con cá thì no một bữa, tôi chợt nhớ câu cụ cóc hay nói chỉ cách câu thì no cả đời. Cho gã miếng ăn sổi hôm nay là tôi đang giết gã lần thứ hai. Lần thứ nhất gã tự giết mình bằng cái thói ăn sổi. Lần thứ hai, nếu tôi cứ rót thóc cho gã ăn không
là tôi dạy gã quen với cái việc chìa tay. Tôi biến gã thành kẻ ăn mày mãn đời. Không, tôi không làm thế. Tôi ngồi xuống thật gần, nắm lấy cái càng gầy guộc, run rẩy của gã. Bác ve sầu, tôi nói, chậm rãi, tôi không cho bác thóc ăn không đâu. Cho bác ăn hôm nay, mai bác lại đói, chẳng giải quyết được gì. Gã ngẩng lên, đôi mắt đục thoáng vẻ tủi. Nhưng, tôi nói tiếp, tôi cho bác một thứ khác. Bác vào trường tôi đi, vào ở luôn trong đó. Tôi không bắt bác hát cái giọng hỏng rồi thì thôi, ta chẳng tiếc. Tôi dạy bác từ đầu, từ cái nấc thứ nhất. Nấc thứ nhất, gã ngơ ngác. Cái nếp ngày. Dậy đúng giờ, ngủ đúng giấc, mỗi ngày làm cho xong việc của mình. Rồi tôi dạy bác chia thóc vào 6 cái lọ, kiếm được 10 hạt thì cất riêng ra mấy hạt, đừng có ăn hết. Rồi tôi dạy bác một cái nghề bác chân tay còn được, học cái nghề đan dậu, đan sọt hay phụ việc ngoài bến cũng được, miễn là cái nghề nó nuôi được bác lâu dài, chứ không phải cái nghề ăn xổi một mùa rồi thôi. Tôi siết nhẹ cái cẳng gã. Tôi không cho bác con cá đâu, bác ve sầu ạ. Tôi chỉ cách bác câu, khó hơn lâu hơn, nhưng nó nuôi được bác đến hết đời. Bác chịu không? Gã ve sầu im lặng rất lâu. Tôi thấy đôi mắt đục của gã long lanh nước. Gã quay đi, nhìn ra cánh đồng nâu xác đang lộng gió. Tôi biết trong đầu gã đang có một cuộc giằng co. Cả một đời gã quen sống bằng cái dễ, cái nhanh, cái hào nhoáng. Giờ bảo gã quay về làm lại từ nấc thứ nhất, học cái nếp, cất từng hạt thóc, cặm cụi một cái nghề tay chân với một kẻ từng đứng trên ngọn xoan cho cả cánh đồng ngước nhìn. Đó là điều khó vô cùng. Khó hơn cả cái đói, cái rét. Để tao nghĩ đã, cuối cùng gã thều thào. Cả đời tao chưa cặm cụi cái gì bao giờ. Tao không biết tao làm nổi không? Tôi không ép, tôi không thể ép. Cái sự chịu thay đổi, nó phải bật ra từ trong lòng người ta, không ai nhét vào được. Bác cứ nghĩ, tôi nói đứng dậy, chống gậy. Trường tôi lúc nào cũng mở cửa. Bác đói thì cứ vào, có chỗ ấm, có chỗ nằm. Nhưng vào rồi thì phải học, phải trèo. Tôi chỉ cho bác cái thang thôi, còn trèo hay không là chân bác. Tôi quay về, đi được mấy bước, tôi ngoái lại. Gã vẫn ngồi đó, co ro, nhìn theo tôi, ánh mắt vừa tủi hổ, vừa như có chút gì đang nhen lên. Nhưng cái thói quen của một đời, nó nặng hơn cả sinh mạng, các cháu ạ. Gã không vào trường tôi. Mấy hôm sau, gã còn lảng vảng ngoài bờ dậu, ăn nắm thóc thằng nhỏ mang ra, rồi lại bỏ đi đâu mất. Tới khi gió bấc trở nặng nhất, sương muối phủ trắng cả triền đê, thì người ta tìm thấy gã nằm im dưới một gốc cỏ khô, đôi cánh rách xếp lại, lạnh ngắt. Mùa đông năm ấy đã lấy gã đi cái mùa đông mà cả đời gã không chịu tin là sẽ tới. Tôi nghe tin, ngồi lặng rất lâu. Tôi không trách được mình, cái thang tôi đã chìa ra rồi, chìa cho đúng cách, chứ không phải ném cho gã một bữa no rồi mặc kệ. Nhưng có chìa tới đâu thì cái chân bước lên vẫn phải là chân gã, mà gã đến phút chót vẫn không bước. Tôi chỉ tiếc cho một cái giọng hay nhất cánh đồng, mà chẳng có lấy một cái nền dưới chân để đỡ nó qua mùa rét. Còn lũ càng đỏ và đám châu chấu đàn ngày xưa ấy ư? Tân tắc cả rồi, các cháu ạ. Thằng càng đỏ, cái thằng ngày xưa hùng hổ, làm cái gì cũng cốt cho nhanh, bắt bè thì bắt ẩu, buộc lạt thì buộc qua quýt, cái bến của nó sập từ lâu. Sập ngay giữa mùa nước lớn, kéo theo bao nhiêu khách. May mà không chết ai, nhưng cái tiếng thì tan, chẳng còn ai dám qua bến nó nữa. Giờ nghe đâu nó lưu lạc đâu đó, làm thuê làm mướn qua ngày. Đám châu chấu đàn cái lũ chỉ ham vui, được đồng nào xào đồng nấy, hội hè đình đám suốt ngày, đứa thì trắng tay, đứa thì cũng đói rạc ngoài bờ bụi, chẳng khác gì gã ve sầu thuở xa cơ. Còn mấy đứa ham nhảy bậc, thấy tôi trèo từng nấc thì chê là chậm, đòi nhảy thẳng từ nấc 1 lên nấc 3, nấc 4 thì gãy cả. Gãy chân, gãy trí, gãy cả cái đời. Bởi cái thang đời, nó chẳng có món nhảy cóc bao giờ. Anh bỏ qua một nấc là anh thiếu một cái chân đế. Mà nhà không có chân đế thì đổ, người không có nền thì sụp. Tôi nhìn đám ấy tan tác mà lại nhớ tới cái lối tôi đã đi. Cái lối chậm chạp, cặm cụi mà bền. Hóa ra cái mà cả cánh đồng từng cho là khôn kiếm nhanh, tiêu sướng,
nhảy một phát lại là cái dại nhất. Còn cái mà người ta từng cười là dại cặm cụi trèo từng nấc, cất từng hạt thóc lại là cái khôn nhất. Đời nó lạ thế đấy. Ngồi đây, trong cái ấm của cơ ngơi, nghe gió bấc gào ngoài kia, tôi ngẫm ra cái điều lớn nhất của cả một đời cào cào. Không có cú nhảy thần kỳ nào đổi đời được hết. Không có. Cái gã ve sầu tin vào một mùa hát là đủ, nhảy một phát là giàu gã đã trả giá bằng cả một mùa đông trắng tay. Cái thằng càng đỏ tin vào làm nhanh cho xong, nó trả giá bằng cái bến sập. Cái lũ châu chấu tin vào vui hôm nay, mai tính chúng trả giá bằng cái đói triền miên. Còn tôi chẳng tin vào cú nhảy nào cả. Tôi chỉ tin vào cái thăng, tin vào việc đặt một chân lên nấc thứ nhất, đứng cho vững, rồi mới bước lên nấc thứ hai. Tin vào việc kiếm được 10 hạt thì cất đi vài hạt. Tin vào việc học cho giỏi một cái nghề, rồi dựng cái hệ thống để nó nuôi mình. Tin vào việc đem cái mình có mà cho lại đời. Cái dầu nhanh nó như cơn mưa rào mùa hạ ào tới, ào đi, đất chưa kịp thấm thì nước đã rút sạch. Còn cái dầu bền, nó như mạch nước ngầm chảy chậm, chảy âm thầm, mà không bao giờ cạn. Cái thằng kiếm tiền bằng một mùa, nó sống bằng một mùa. Cái thằng kiếm tiền bằng cả đời, nó sống được cả đời. Cụ Cóc dạy tôi câu ấy từ thuở tôi còn non choẹt bên gốc chuối. Đến tận bây giờ, ngồi nhìn hai con đường, hai số phận bày ra rõ ràng trước mắt, một bên là tôi ấm no trong cơ ngơi, một bên là gã ve sầu, co ro ngoài bờ dậu, tôi mới thấm hết cái câu ấy nó đúng đến nhường nào. Hai con đường hai số phận, và cái khoảng cách giữa chúng không phải do trời, không phải do số, mà do mỗi sáng người ta chọn trèo hay chọn nhảy, chọn cất hay chọn tiêu, chọn cái khó mà bền hay cái dễ mà tàn. Tôi rót thêm chén trà ngoài kia, gió vẫn gào, nhưng trong này thì ấm. Và tôi biết, câu chuyện một đời cào cào của tôi cũng sắp tới lúc phải khép lại rồi. Đồ họa tóm tắt chiến lược của chương. Sổ tay đường đời trang thứ 22. Bài học của chương: giàu sổi nguy hiểm hơn nghèo bền. Kẻ kiếm nhanh, tiêu sạch, không nền tảng, không hệ thống, không tích sản, thì hễ mùa đông ập tới là trắng tay như gã ve sầu. Kẻ trèo từng nấc, cất từng hạt, dựng được hệ thống thì sống được cả đời. Tài sản của một người không bao giờ ở lại lâu hơn tầm vóc của chính người ấy không chịu lớn lên về tư duy và tay nghề, thì của cải kiếm được rồi cũng đội nón ra đi. Chiến lược: tránh bẫy giàu sổi ăn sổi, và khi giúp người, hãy cho cách leo, đừng cho miếng ăn sổi. Học kỹ ở khóa DTSGC, tổng kết tư duy làm giàu. Làm thế nào? Việc cụ thể. 1. Tự soi mình đang đi đường nào: đường ve sầu, kiếm nhanh, tiêu sạch, ham vui trước mắt, mơ một cú đổi đời, hay đường leo nấc, kỷ luật nếp ngày, 6 cái lọ học cho giỏi một nghề, dựng hệ thống tích sản. 2. Cắt thẳng tay hai thói giết người êm ái nhất: thói ăn sổi, kiếm bao nhiêu tiêu bấy nhiêu, và thói trì hoãn, vui hôm nay, mai tính. 3. Không mơ cú nhảy thần kỳ. Đặt chân lên nấc thứ nhất, đứng vững, rồi mới bước lên leo thang, chẳng có món nhảy cóc. Cú nhảy chỉ an toàn khi dưới chân đã có nền. 4. Khi giúp ai, hãy giúp họ tự đứng được, chỉ cho họ cái thang, dạy họ cái nghề, đừng rót cho họ một bữa no rồi mặc kệ, vì làm thế là nuôi sự ỷ lại, là giết người ta lần thứ hai. Đo lường để biết đang đi đúng. Mình có đang tích sản đều đặn không, hay tháng nào tiêu hết tháng đó? Mình đã có một cái hệ thống tự chạy chưa, hay vẫn đang bán sức mình từng ngày như gã ve sầu bán dọc? Mình đã có mùa đông dự phòng, chưa cái quỹ phòng thân đủ sống qua lúc thất bát? Một năm qua, tầm vóc của mình, tư duy, tay nghề, hệ thống có lớn lên không, hay vẫn dậm chân, chỉ mong kiếm thêm chứ không chịu lớn thêm? Cụ Cóc dặn: con ơi, giàu sổi còn nguy hơn nghèo bền. Kẻ kiếm bằng một mùa thì chỉ sống được một mùa. Mà khi thấy ai ngã, con đừng ném cho người ta con cá, hãy chỉ cho người ta cái cần. Cho con cá no một bữa rồi đói, chào cái cần, người ta tự no đến hết đời. Đó mới là cho đi tử tế. Hết chương 22, khép phần 4, nấc thứ 4. Sang lời kết. Lời kết. Tôi cho bạn cái sổ tay. Nắng chiều lại vàng như mật, đúng cái màu hôm tôi với bạn ngồi xuống cái lá khoai này. Bạn còn nhớ không, hôm ấy tôi mới chỉ kể đến chuyện thằng cào cào nghèo, ham nhảy,
tin rằng đời mình chỉ cần một cú bật thật mạnh là sang bờ bên kia. Giờ thì câu chuyện đã kể trọn rồi. Đôi cánh tôi sờn hết cả, gân chân mỏi ngồi lâu là tê. Nhưng tôi ngồi ở đây, trên cái mỏm cỏ cao nhất bờ ruộng, nơi gió lúc nào cũng mát, nơi nhìn xuống thấy cả cánh đồng trải ra tới tận chân trời tím, và tôi không tiếc một điều gì. Bạn ngồi yên nãy giờ, nghe hết. Tôi quý bạn vì điều đó. Người chịu ngồi nghe hết một con dốc 4 nấc là người sắp leo được con dốc của mình. Bây giờ, trước khi nắng tắt, tôi muốn nói với bạn cái điều thật nhất mà cả đời này tôi gom lại được. Nó chỉ vỏn vẹn một câu thôi, mà tôi đã đổi bằng một lần suýt chết dưới mương và mấy chục mùa lúa để hiểu không có cú nhảy thần kỳ nào đổi đời cả. Không có. Tôi đã tìm nó cả tuổi trẻ. Tôi đã tin rằng đâu đó có một bí mật, một cú bật, một vận may, chỉ cần trúng một phát là từ bùn lầy bay thẳng lên ngọn. Cụ cóc nghe tôi nói thế thì cười, cái cười hiền mà thủng cả lòng tôi, leo thang chẳng có món nhảy cóc, con ạ. Hồi đó tôi giận, giờ tôi biết ơn. Đời chỉ có một cách đi lên thôi, leo từng nấc. Nấc một cho ra nấc một kỷ luật, nếp ngày, đồng tiền chủ động đầu tiên, 6 cái lọ chia cho tử tế. Rồi mới tới nấc 2 học cho được một cái nghề kiếm ra tiền, chọn lấy cái ngách của riêng mình, tập bán hàng tới khi không còn run. Rồi nấc 3 dựng cái tổ, răng cái lưới, gây dựng đội, để guồng máy tự chạy chứ không phải mình cổ kéo. Rồi mới tới đây, nấc 4, đỉnh gió. Không nấc nào nhảy qua được. Đứa nào cố nhảy qua đều rơi, tôi đã thấy nhiều lắm, và chính tôi là đứa rơi đầu tiên. Nhưng tôi muốn bạn nhớ thêm một điều, kẻo bạn hiểu lầm. Lên tới nấc 4 rồi không có nghĩa là ngồi nghỉ. Tôi cứ tưởng đỉnh là chỗ để ngả lưng. Không phải, đứng trên này, gió lộng hơn, mắt sáng hơn, và bạn biết mình nhìn thấy gì không? Bạn thấy còn dốc. Bên kia cánh đồng còn dốc nữa, dốc nữa. Đỉnh này chỉ là một chỗ đứng đủ cao để làm hai việc. Một là cho đi chìa tay xuống, kéo những đứa còn loay hoay dưới thấp. Hai là nhìn ra con đường tiếp theo mà đi tiếp. Người ngừng leo là người bắt đầu tụt. Tôi già rồi, chân yếu rồi, mà sáng nào tôi cũng còn leo leo chậm thôi, nhưng không dừng. Sống là còn leo, nhớ dùm tôi câu đó. Và đây cái điều ngộ nghĩnh nhất của cả đời tôi để dành kể bạn nghe sau cùng. Cái tài nhảy của tôi ấy, cái tật bị cả họ nhà cào cào chê là hấp tấp, ham bay, cái thứ làm tôi rơi xuống mương ngày bé, nó không sai. Nghe kỹ nhé, nó không sai. Nó chỉ tới quá sớm. Tôi đem một cú nhảy ra dùng khi dưới chân chưa có gì cả, nên nó thành tai họa. Nhưng khi tôi đã leo đủ 3 nấc, đã có nền cứng dưới chân, có nghề, có tổ, có đội, thì cũng chính cái tài nhảy ấy hóa thành đòn bẩy đưa tôi vọt lên cao nhất, xa nhất, chỗ mà bò cả đời cũng không tới. Hóa ra đòn bẩy chính là cú nhảy của kẻ đã leo đủ. Khao khát bay bổng của bạn ngày trẻ không phải kẻ thù đâu. Nó là báu vật. Chỉ là bạn phải xây xong cái bệ phóng đã, rồi hãy bật. Đừng giết cái khát vọng ấy, hãy nuôi nó, rồi để dành nó cho đúng lúc. Bạn thấy tôi vừa rút ra cái này không đây? Một cuốn sổ tay, bìa nó sờn còn hơn cánh tôi, mép quăn, giấy ố vàng, có trang nhòe vì nước mưa ngày xưa, có trang lấm bùn, có trang thơm mùi nắng. Nó theo tôi suốt cả con dốc. Mỗi lần học được một điều bằng cách vấp phải nó đau điếng người, vì nó tôi lại ghi xuống một dòng. Tất cả những gì tôi viết ở cuối mỗi chặng đường, tôi kể bạn nghe, là từ cuốn này mà ra. Nó không phải sách thánh hiền. Nó là sổ tay của một con cào cào từng ngu dại, từng rơi, từng đứng dậy. Giờ tôi dúi nó vào tay bạn. Cầm lấy đi. Tôi không cầm nó theo được nữa. Và thật ra tôi cũng chẳng cần chữ trong đó, tôi thuộc lòng rồi. Nó nằm trong gân chân tôi rồi. Nó nên nằm trong tay bạn, người bạn đường ạ. Tới lượt bạn rồi. Đừng hỏi tôi bạn đang đứng ở đâu. Bạn biết mà, có thể bạn đang ở chân dốc, còn nghèo, còn loay hoay như tôi ngày trước thì tốt. Bạn còn cả con dốc nguyên vẹn để leo. Có thể bạn đang lưng chừng nấc 2, nấc 3 mệt, muốn bỏ thì đừng bỏ, nấc kế đã gần hơn bạn tưởng. Đứng đâu cũng được, miễn là bạn bắt đầu bước, ngày hôm nay, đúng cái nấc đang ở dưới chân bạn. Đừng đợi. Cả đời tôi mất nhiều nhất là vì 2 chữ để mai mai không bao giờ tới. Chỉ có hôm nay là có thật. Và này, ngày xưa cụ cóc kéo tôi khỏi cái mương ấy. Cụ chẳng nợ tôi gì cả. Một con cóc già ngồi gốc chuối, thấy thằng cào cào con sắp chết đuối thì chìa chân ra, kéo lên,
rồi chỉ cho cái con dốc 4 nấc. Tôi nợ cụ cả cuộc đời này. Cả những mùa lúa vàng tôi được thấy từ trên đỉnh gió, đều là vì hôm ấy có một bàn chân chìa xuống. Tôi không trả nổi món nợ đó cho cụ, nhưng tôi đã hiểu ra cái nợ ấy không trả ngược lên trên nó trả xuôi xuống dưới. Tôi không thành được cụ cóc của cụ, tôi thành cụ cóc cho lũ cào cào non sau tôi. Tôi đã kéo được mấy đứa lên khỏi mương rồi đấy. Và bạn mai này, khi bạn đã đứng đủ cao bạn cũng sẽ chìa tay xuống kéo một kẻ khác. Cứ thế, cái dốc này không bao giờ vắng người leo, chừng nào còn có người chịu chìa tay. Đó là cách một con cào cào nhỏ bé như tôi, như bạn, sống lâu hơn đời mình. Nắng xuống thấp rồi, sắp tới giờ bạn phải đi. Tôi sẽ ngồi đây thêm chút nữa, nhìn theo bạn. Bạn đứng dậy đi phủi cỏ trên áo, kẹp cuốn sổ tay vào nách, rồi quay mặt về phía con dốc của riêng bạn. Cái con dốc mà từ nãy giờ bạn vẫn nghe gió gọi mà chưa dám bước. Bước đi. Nấc thứ nhất thôi, đã đừng nhìn lên đỉnh mà sợ, chỉ nhìn cái nấc ngay trước mũi chân đặt chân lên, rồi nấc kế tiếp. Cứ thế. Tôi đã đi hết con dốc của tôi bằng đúng cách đó. Từng bước một con cào cào già lẩm cẩm, chẳng có phép màu nào ngoài sự bền bỉ. Trước khi bạn khuất sau bờ cỏ, để tôi tặng bạn lại đúng câu mà cụ cóc đã tặng tôi, ngay buổi đầu, dưới gốc chuối, khi tôi còn run cầm cập và ướt sũng. Câu này, giờ tôi trao cho bạn, như món quà cuối cùng gói trong cuốn sổ tay. Hiểu sớm, đỡ mất 10 năm tìm đường. Tôi hiểu muộn, nên mất. Bạn đang nghe câu này lúc còn sớm hơn tôi rất nhiều. Đừng phí nó. Nào, tới lượt bạn. Bước đi, người bạn đường. Con dốc đang đợi. Và tôi, ở mỏm cỏ này, sẽ vui suốt buổi chiều còn lại khi nhìn thấy bạn đặt chân lên nấc thứ nhất. Hết. Cào cào lên dốc chuyện một chú cào cào ham nhảy học cách trèo lên 4 nấc thang giàu có. Con dốc của bạn bắt đầu từ hôm nay. Cuốn sách này là tấm bản đồ, nhưng bản đồ không thay được đôi chân người leo, vẫn phải là bạn. Nếu bạn muốn có người chỉ đường thật, có bài tập thật và những người bạn đồng hành thật cho từng nấc thang, hãy bước vào chương trình đánh thức sự giàu có nơi hàng chục ngàn người đã đặt chân lên nấc thứ nhất của đời mình. Bắt đầu ngay tại danh-thu-suzy-auco.com. Đừng đợi đến mai mai không bao giờ tới. Chỉ có hôm nay là có thật. Phụ lộc. Nguồn gốc các mô hình và lời tri ân các bậc thầy. Cuốn sách này đứng trên vai những người khổng lồ. Những chiến lược làm giàu trong các trang sổ tay đường đời không phải do một mình tôi nghĩ ra. Chúng là tinh hoa được nhiều bậc thầy trên thế giới đúc kết qua hàng chục năm, rồi được tôi chọn lọc, hệ thống hóa lại theo 4 nấc thang, Việt hóa và kể lại bằng câu chuyện một chú cào cào cho gần gũi, dễ nhớ và dễ làm theo. Ở đây, tôi xin ghi rõ nguồn gốc và gửi lời tri ân tới những người thầy ấy. Mô hình trong sách khởi nguồn tác giả gốc. Tài sản, tiêu sản, Kim Tứ Đồ, Cash Flow Quadrant, Robert Kiyosaki, cha giàu cha nghèo, Kim Tứ Đồ. 6 cái lọ quản lý tiền, TRS, tư duy triệu phố T. Haviker bí mật tư duy triệu phố. Nhiều mô hình khác trong sách như DMO, nếp làm việc mỗi ngày, bản đồ điểm A điểm, chọn ngách mãi xanh, hệ thống bán hàng nhiều bước, 5 đòn bẩy nhân doanh số, xử lý từ chối. 6 nhu cầu của con người, nuôi khách hàng trung thành, xây doanh nghiệp tự vận hành không cần chủ, quy luật về mạng lưới quan hệ, phễu sản phẩm nhiều bậc, thương hiệu cá nhân, đòn bẩy OPMOPTOP là những nguyên lý phổ biến trong giới huấn luyện kinh doanh quốc tế, được tôi tổng hợp và Việt hóa cho phù hợp với người đọc Việt Nam. Một số nguyên lý có gắn với tên tuổi các tác giả quốc tế, tác giả sẽ bổ sung ghi công cụ thể trong những lần tái bản. Phần đóng góp riêng của tác giả trong cuốn sách này là cách tổ chức toàn bộ tri thức thành hệ thống 4 nấc thang giàu có và các chương trình đào tạo đánh thức sự giàu có. SS, IPS, Eagle Cam, lập trình vận mệnh, và đặc biệt là toàn bộ câu chuyện ngụ ngôn chú cào cào, hệ nhân vật, giọng văn, các sổ tay đường đời và hệ thống tranh minh họa chính là phần thể hiện nguyên gốc của riêng tôi. Theo pháp luật về sở hữu trí tuệ, ý tưởng và phương pháp thuộc về kho tàng chung và về các tác giả gốc, cái được bảo hộ ở cuốn sách này là cách thể hiện câu chuyện hình ảnh và lối kể. Nếu có bất kỳ thiếu sót nào trong việc ghi nguồn, đó là điều ngoài ý muốn. Tôi xin chân thành cáo lỗi và sẵn sàng bổ sung,
hiệu chỉnh trong những lần tái bản. Xin tri ân tất cả những người thầy đã đi trước và thắp đèn cho người đến sau. Phạm Thành Long, cào cào lên dốc. Chuyện một chú cào cào ham nhảy học cách trèo lên 4 nấc thang giàu có. Leo thang thì chẳng có món nhảy cóc đâu, con ạ. Có một con cào cào nghèo, ham nhảy, tin rằng chỉ cần một cú bật thật mạnh là đổi đời. Cú nhảy ấy suýt lấy mạng nó. Rồi nó học được điều mà phần lớn người ta loay hoay cả đời vẫn không nhận ra. Làm giàu không phải một cú nhảy mà là leo từng nấc một. Cuốn sách này kể lại trọn vẹn hành trình ấy qua 4 nấc thang giàu có, bằng giọng mộc mạc của một chú cào cào và những người thầy nơi bờ mương, cụ Cóc, bác Bọ Hung, bác Kiến, chị Ong, ông Nhện, cô Đom Đóm. Nhưng đừng để lớp áo cổ tích đánh lừa đằng sau mỗi câu chuyện là một chiến lược làm giàu có thật, kèm một trang sổ tay đường đời, làm việc gì, làm thế nào và đo lường ra sao để biết mình đang đi đúng. Cuốn sách này dành cho bạn nếu bạn đang đứng ở chân dốc, chưa biết bắt đầu từ đâu. Đã đi làm nhiều năm mà tiền vẫn cứ chảy qua kẽ tay. Muốn một tấm bản đồ rõ ràng, từng bước, để đi từ đủ ăn tới tự do. Tất cả các câu chuyện trong sách đều là chuyện có thật, được góp nhặt từ hàng chục ngàn học viên chương trình đánh thức sự giàu có, rồi nhân cách hóa để bạn dễ nhớ và dễ làm theo. Lật trang đầu tiên đi, còn dốc của bạn đang đợi. Bắt đầu hành trình thật của bạn tại danh thư sujiauco.com. Tác giả Phạm Thành Long,